mission. We are many of one. We're coming home with a mission to tear you down from your undeserved throne. We can take your conviction. We are many of one. You may call it a virus, but we call it the antidote. It's an answer to silence. The future is here to revolt. I just step up and make it happen, it's a lifestyle. Living young and restless, yeah, we quite wild. If I want it, I'ma get it talking right now. And I ain't got no regrets, it's my time now. Lights out when you see us talking moves. You don't know that's the topic. And if you talking juice, well then you know I got it. Then you know I got it. Nobody got it like me. They can try, but can't do it like Vinny. Yeah, no permission. I got it. Yeah. Ay, push start, ay, ball so hard, ay,
raise the bar, ayy, turn into a star, ayy. Play my part, yeah, I aim too far, I do it big, I keep it large, okay, live it up, cause it's fake, better give it up, young but I feel like I've seen enough, numbers going up, better keep it up, ain't slowing down, better live it up, about too hard, ayy, what, about too hard, ayy, what, about too hard, ayy, about too hard, yeah, I'm killing your favorite rapper with minimum effort, yeah, your corpse getting severed, the industry dry as a desert, but whatever it is that you think that you're doing, I'm doing it better. Straight W's, that's my letter. Don't got no snakes, only ladders, ayy. They tryna figure out what's on our plate. Infinity sideways, we already ate. Skipping is basic, skipping is classic. Stay out of trouble, now I can relate. Nevertheless, again, I'm doing great. I just finished this thing, ain't no debate. You ain't my dog, you ain't my family, and sure as hell, you're not my mate. Yeah, I take my place at the summit. I can't wait till we counting them hundreds. I cannot lie, I ain't rich, yeah, but when I say my time coming, it's coming. And some of y'all got ahead of me. To be honest, I wasn't even running. But very soon I'ma run it. I demand it, man, I want it. Push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. Cause it's fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. About too hard, ayy. They not gon' like this, don't like surprises. I cause a crisis, man, I'm a scientist. With the music I spice things, up to my liking. Man, I want nice things, nice things. This not an AK, it's a Uzi. I pull up and shoot it to movie. I'm chasing the bag, not a coochie. Cut ties with the fake, now it's Gucci. Word of my nigga from the 021. You count 6 shots and I count 2 guns. Some people still think I rap just for fun, but soon they look up to me just like the sun. Yeah, you can come over here. Swear it's like no career. Swear you got no idea. Soon you'll have no career. Take a good look in the mirror. They need to know that I'm here. Don't you act like it ain't clear. Yeah. Push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. Cause it's fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. About too hard. Don't you know I'm a bad little mama? I got moves like Madonna. Don't tell me cause I move when I'm gonna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Don't you see I'm a winner, I'm a queen. I cause no scene if you work with me. Don't stop me cause I fight when I wanna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Step out as a motivator. Let them know that the weight's up. That's how we know when we level up. Hey, that's how we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. Back against the wall, still I'm standing tall. Know about the ball, I got my fan with me. All we know is ball to empty out the mouths. The chosen one they call, I take my fan with me. Know about it if you tell, know you're breaking codes. But your credibility and all fall like dominoes. Can you really take a stance? All I wanna know. Need me real ones when it's time to go. Stepping in, elevator. This is to all the haters. That's all we know when we level up. Yeah, that's all we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. These are those moments I don't think anybody else is going to forget.
Counter-Strike has grown for the past 6 or 7 years. Tournaments have gone from studios and convention centers to major arenas. Over that time, we have built some of the world's most amazing tournaments. When there were few of them, the purpose was clear, and we didn't really need to connect them into a single story. When they became many, that sense of purpose got lost to some degree. There wasn't a narrative, there wasn't a rhythm, and it's exactly this that we want to address. So we had a good look at what we had, and we took it apart and put the pieces back together to arrive at what is our vision for Counter-Strike. All of our competitions will be categorized into Challenger and Masters events. Challenger events will be at the foundation. This is where future stars will get the first opportunities to shine before they become world-class players. World-class teams will play on the Masters level. Those will be lucrative tournaments on the world's biggest stages and on 5 different continents. You could say, hey, it's still the same tournaments, but what's profoundly different are the links between them. Each event will help drive the story to its grand conclusion. In esports, we need
Yeah, definitely. I mean, picking up both Plopsky and Nock, two younger, like really talented players that haven't really been around the scene for that long. There's so much potential in them. And as you said, he played really, really well this tournament, and that's going up against Saiwu and Simple playing the op at IM Katowice. I mean, it's ridiculous. Well, we're going to run some of that Simple footage, and I'm sure you guys have gone back already and watched it, so it shouldn't be anything too shell-shocking around here. Overall, I mean, that brings up a very interesting point. He names players like Get Right. What do you guys think of the new Dignitas? Oof, got him on that one. I got him on that one, but I got to know. Okay, I have to be honest. Okay. Yeah, I like those guys. I want them to perform well. I want to be wrong, but like my gut feeling and everything tells me they won't be as successful as they think they will be. Jacob, what do you think about that? I mean, it makes sense. It's players who's been around for forever, right? And to find that motivation again in order to rebuild the team and start from the ground, it takes a lot of effort, and you gotta be willing to put in that effort. And if you don't do it 100%, you don't really get by in modern days of Counter-Strike just by doing things 90 and 95%. So I can definitely see where you're coming from.
shots on the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'ma dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting the blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish, yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Embrace your destiny, slay your enemy, raise a legacy. No more apologies, trust your abilities, gather the energies. Pull yourself back together and staying off track forever. Child of the nation, will seek redemption, time for salvation. Today is meant to be day of victory, time for history. Rebel's a tendency, fight the entropy, channel your rivalry. You're praying for fortune to come, you're hearing the sound of the drums. It's too late to backtrack, get back your back now. Keep your feet on the road and stand up. You've got what it takes. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. And we ain't sleeping on the floor again. We never sleeping on the floor again. For the ones who didn't make it out, for the ones that didn't see the light, for the ones that never cared, never gave a thought, found no happiness in that brand new car or the house you bought. I see you talking about the love you lost, and it was gone like way before you ever thought it was. Yeah, I took my time, no quick ones, quick run, quick guys to get back there. Hot roads, I didn't think I'd come back fast, cause I was running so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. Fucked up all my chances. It's easy, it's hard to preach, cause I've been burning trees and watching fall. If we cannot breathe out, we go forward. Sure, I was searching for cure, fishing a little wildlife, and when I'm low on fuel, I'll still be running till my back broke. Halfway, lost hope and I checked it. Hard roads, I didn't think I'd come back fast, cause I was running roads so many nations. Even when it's so sweet, I ended up seeing red. But you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end but the road, and you won't even get it. Been around the globe, looked around, not to fit it. Seen high and lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end but the road.
Good evening, Counter-Strike fans. It's time for ENCE versus Team Spirit. Our very first game of our very first day. Head-to-head, it hasn't gone well for Spirit historically. However, will we see the faithful Finns clash versus the rampant Russians today, or will we see Spirit fall flat? A bit of a new addition to the Pro League. We didn't have too much time to, of course, actually take a look at what we can expect from them. But the names on paper are actually quite exciting. The names on paper certainly are exciting. In terms of Team Spirit, they have got some heavy hitters within their ranks. Household names at this point. Played at majors. We're talking the likes of Chopper, Sumdai Young, Idis Balance. These are big name players with big fragging behind them. ENCE, of course, have also got a great team behind them as well. But Chad, it hasn't looked good for ENCE whatsoever in the last few months. They've kind of fallen apart at the seams, as it were. It's not looking too great for them. This team last year at this time was considered one of the world's best. Right? This team with Alexi B as the in-game leader. We won't get stuck into that too much. This is the new roster we have on screen, but they have fallen a very, very long way from here. Now, in recent history, things have not been looking very good. I think the last series they won was against Ago, not a team that we're often talking about at this level of Counter-Strike. But they have had one map that they've been doing all right on. Dust 2. They've picked up wins against Ago, FaZe, G2, and Mouse. Right? They're on a 4-map winning streak on Dust 2. So for these guys right here, it's been a map which they've shown some promise. And that map is one you got loaded up on the telestrator, I assume, for your magical reasons. Yeah, I'm going to head on over. And what I want to show you guys here is just the CT setup, the CT hold right here for this squad, right? So they play a lot of spawn-based Counter-Strike. We got Ariel and old mate Sergey, whoever gets the good spawn to go play over towards long. Ali with the AWP being very flexible. X7 over towards the B-bomb site. And then Sunny, sometimes he's over towards B, sometimes he's over towards A. Yeah, but what I want to show you guys here is one of these gambles, one of these strategies. We're going to show Skybox just for you for a second. Check this out. This is against FaZe. Now, they're going to do a gun round here where they do 5 players A. We're about to see it once they get it playing, that there'll be a smoke towards mid doors, and they're going to boost everybody up catwalk. So we've got Sunny going towards long. And this is a gun round, right, Chad? This is a full gun round. So if you can see this right here, they're about to stifle this fast A split that FaZe are running here with all this aggression. So they've got 3 players on cat. They've also got another player who's up in the bomb site who's now coming to help. So they're going to have 4 players short to stop this push, and X7 was in transition towards middle, and he can now help from CT spawn. So interesting play here from ENCE. I think that's the way you have to play Dust 2 right now. It's very interesting to see how the map's developing. It's a very spawn-based affair, lots of long takes and mid to B splits. If you stack towards short, you can shut down that potential towards middle, and of course react to the long take as well. So it does make sense. It's cool. It's important, of course, to know which map it's going to be. We don't have the vetoes yet, but just to kind of add some more theory into this one. If you're Team Spirit, you're going up against a much easier to prepare for team. I mean, are you expecting any maps in that regard? A Vertigo, for example, is that something that we won't get banned out immediately? Look, I don't think we will see Vertigo. I don't think ENCE are a big fan of the Vertigos. So it's most likely that we will see Team Spirit stick to the safer maps, the Mirages, the Infernos. Infernos, where these players do especially well. Very aggressive squad within Team Spirit. Their CT side, it's when you'll see the AWPs pushing a lot and actually trying to get stuck in. They play a very aggressive and stifling style of Counter-Strike. Yeah, so I don't think we will get that Vertigo as the key map of this. When we get to the NIPs and the Astralises of the world and Vitality coming in, then I would say that we will be seeing a bit more of the Vertigos of the world here. But ENCE's pick, this is a curious one, right? Because, so we got the bands coming on through now. We got Overpass, and then I assume it's going to be Vertigo. There we go. So they've gone for an Inferno, and that means that ENCE will get started on the CT side. Train, historically, a very, very good map for ENCE, right? But because of their T sides not being good, Dust 2's gone. The map I highlighted, don't even get a chance to see it. We don't get to see it. Well, maybe later. Well, Alex, how do we do this? Because we're not throwing to casters necessarily. We are the casters. The music is there. Do you want to set it up? Do you want to kind of give it a go? Yeah, do something. Okay. Set the scene. It's time to get the ESL Pro League's 11th season underway. Against adversity, they rise like a phoenix from the ashes. A tattooed British man with some issues, an Australian man with some issues, and a British brown boy who's going to try his best not to swear on air. Let's get this party started. It's ENCE versus... Vâng, xin chào quý vị và các bạn, và chúng ta đã cùng đến với ngay trận đấu giữa em và Team Spirit thôi. Map thi đầu tiên trong trận đấu này sẽ là trận thi đấu map Inferno. Vâng, và giờ thì trận đấu hôm nay sẽ được bình luận bởi bộ đôi caster đó là Bowman và PUBG.
Vâng, bước đến round hiệp pistol này thì bên phía của team Spirit họ đang muốn vào bể, nhưng En thì đang có đến động thái bắt bài đến 4 người ở middle. Và có vẻ như đây sẽ là tình huống bắt bài sai rồi, khi mà team Spirit họ đang hầu vào trong khúc chuối là rất đông rồi. Đang có 2 người lên bom, đó là vị trí Idis Balan cũng như là anh chàng Chopper. Sunny đang là người duy nhất solo của bom CB với một kill, đã phát hiện ra ít nhất là 2 người bên phía team Spirit ở đây rồi. Nhưng team Spirit họ đang bom vào chuối và đây sẽ là một tình huống ném full bài B rồi. Hầu đến 4 người khu banana và các thành viên của Spirit thì vẫn chưa quyết định đánh luôn. Họ vẫn đang có những tình huống fake rất khó chịu ở khu bom site B. Trong khi đó thì NC chủ động bắt bài 4 bom site A và đây là một tình đánh bài bom site B cơ bản rồi. 2 quả smoke được ném ra là rất tốt và đây sẽ là những free fire theo tham minh đến từ Sunny. Không có mạng dành cho Sunny. Có vẻ như NC sẽ chủ động bỏ bom site B để retake bom chậm trong round đấu này. Có kit dành cho Sunny và hoàn toàn có thể làm được khi mà Aerial vẫn đang còn cho mình full bom. Team Spirit đã đặt bom thành công và bây giờ thì các thành viên của bên phía team N họ sẽ retake như thế nào đây? Ario với quả smoke này sẽ là quả smoke che đi khúc chuối rồi. Nhưng bên phía team Spirit họ đang đẩy đến 3 người vào con Jackson kia. Sunny và Alu đang có mặt ở đây. Sunny phát hiện ra đôi bên phía team Spirit rồi. Một mạng phía bên Sunny chuyển có double kill nhưng Alu nằm xuống dưới tay STI rồi. Giờ team Spirit có thêm mạng nữa, STI có double kill. Còn đó là Ario mà thôi. Duy nhất mình sơ gì khó quá rồi. Có thêm mạng của Idis Balan nhưng đây là tính 1/3. Có kit rồi con Jackson đó nhưng tham mình như này sẽ là không đủ rồi và ra chút đầu tiên dành cho bên phía team Spirit. Một round đấu mà các thành viên phía NC đã chủ động bỏ bom để retake ngược. Tuy nhiên thì ở những tình huống đấu skill trực diện thì các thành viên phía của team Spirit đã là người bắn tốt hơn. Và chúng ta cũng có thể dễ dàng thấy được round đấu vừa rồi. Một round đấu mà người solo bom site B đó chính là vị trí của Sunny đã không thể có được một mạng nào cả ở cái thời điểm đầu tiên. Và giúp cho các thành viên phía Spirit có thể đặt bom quá là dễ dàng. Họ không mắc bất kỳ một cái sự cản trở nào cả. Và đây sẽ làm round đấu phóc bài đến từ các thành viên bên phía của team NC. Chúng ta thấy rằng những khẩu CZ và Deagle sẽ là rất khó chịu trong Matteo Inferno này. Kèm theo đó là 5 quả smoke dành cho cả 5 player. Trong khi đó thì Spirit họ chỉ có một khẩu SG553 đến từ vị trí của SD mà thôi. Vâng, anh chàng STI này viết tắt một cụm từ Samdai Young. Chàng này sẽ là hơi dài. Samdai Young, có lẽ là anh nghĩ rằng anh em mình gọi tên Samdai Young thì nó dễ hơn là cái tên cảm giác kiểu nó cũng hơi thế nào đấy. Với cả hai là đặc biệt là cái từ ngữ này nó cũng không đúng là tên của player này. Player này tên trên HLTV là Samdai Young. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cả một round đấu tiếp theo. Spirit đang muốn chiếm B nhanh. Quả smoke này khiến các thành viên phía của Spirit phải chậm lại. Thành viên của team Spirit họ đã có áp lực gây vào khu bom CB rồi, hút đi được một quả smoke. Bây giờ thì các thành viên của team N ở khu bom CB vẫn còn một quả smoke nữa, đó là một quả smoke trên người của Sunny. Team Spirit thì họ đang muốn hướng lên khu middle cờ. N đang có một động thái bách vị trí X7 về đến khu bom CB rồi. Ồ không, có vẻ như đây sẽ chỉ là một tình huống thuyên chuyển công tác mà thôi. Một người có thêm quả smoke nữa về khu bom CB sẽ là rất có cẩn thôi. Một tình huống fake bom site B đến các viên của team Spirit. Một smoke ném vào trên City Bay ở bom site B, nhưng họ lại đang chuẩn bị đánh lên khu bom site A. Đây là thời điểm N rất yếu ở A khi mà họ chỉ có 2 player, nhưng Aerial vẫn còn một quả smoke. Bây giờ thì smoke ném ra trên khu low A rồi. Các viên Spirit có lao vào hay không? Thời gian đã không còn nhiều. 30 giây dành cho các thành viên của team Spirit và họ cần phải nhanh hơn khi mà NC đang bắn đến 3 người ở B. Các thành viên của team N ở trong khu bom site A hết đồ rồi, chỉ còn nó là 2 quả flash mà thôi. Team Spirit có vẻ sẽ là một tính nhảy ra mà gích kết thúc đi Ario rồi. Trong bom site chỉ còn một mình vị trí Sơ gì. Bây giờ thì Sơ gì đã bị hạ gục bởi Idis Balan và bom site A clear. Spirit sẽ đặt bom thành công mà thôi. Tỷ số nhiều khả năng sẽ là 2 dành cho bên phía team Spirit. Trông có vẻ là toang dành cho NC trong trận đấu ngày hôm nay. Và chúng ta có thể biết rằng là cái thời gian gần đây thì phong độ NC đang là rất tệ. Họ thua ở gần như tất cả những cái giải đấu mà họ tham dự, thậm chí là thua rất nhanh. Giải iBet Challenger họ cũng thua rất nhanh. Sau đó là giải đối match AHM. Cái từ đấy vừa nãy mình được Trọng Linh bật Google đọc là gì? IHM hay cái gì? IHM à? IHM. Khó, từ đấy rất là khó đọc tại vì nó viết là ANAH EIM. Đó là một địa danh ở Mỹ. Đó là một cái giải đấu đối match open, một giải đấu dành cho tier 2. Và các thành viên bên phía của team NC thì thua luôn 2 trận và bị loại ngay từ thực sự là NC kể từ cái ngày mà Alex CB rời đi thì NC đang xuống phong độ thì nói là rất tệ chứ không phải là tệ ở mức bình thường. Còn team Spirit thì là một team được lên từ wildcard khi mà bên phía của team Spirit họ đã thay thế cho bên phía team Boom. Team Boom thì đã có mặt ở khu vực
Manta rồi, nhưng vì lý do là họ đã chuyển thể thức online và có thêm là ở Manta đã có thêm một vài trường hợp bị dính virus nên ở Manta thì Manta đã gần như là không giới hạn biên giới rồi mọi thứ, các vấn đề về di chuyển giữa các quốc gia khác, và đó là lý do tại sao mà không thể tổ chức online ở Manta như dự kiến được. Chúng ta thấy rằng giải đấu này khá là đen, thay đổi liên tục, giai đoạn khó khăn của cả thế giới khi mà dịch bệnh đang hoành có thể nói là dữ dội. Rằng cái việc tổ chức giải đấu online là một điều rất là cần thiết. Dù sao thì chúng ta vẫn rất may mắn khi mà được ngồi đây xem trận đấu này. Những cái trận đấu diễn ra liên tục từ ngày 16 cho đến tận hết tháng 3 này. Hết tháng này chúng ta có thể thoải mái và mỗi ngày sẽ có 3 trận có 3. Như hôm nay là đây là trận đấu đầu tiên, sau đó thì trận đấu thứ hai sẽ là Godsend với cả Vitality vào lúc 0 giờ dự kiến, và sau đó thì đến 4 giờ thì chúng ta sẽ có trận đấu khá hay giữa NIP và kênh team Astralis. Ngày nào cũng vậy, sẽ có 3 khung giờ như thế và 3 trận đấu sẽ diễn ra liên tục. Nên các bạn dù rằng đang ở nhà, các bạn đang được nghỉ hay là các bạn không có việc làm hay gì đó thì chúng ta cũng đừng buồn quá. Chúng ta vẫn có rất nhiều những trận đấu vẫn sẽ diễn ra như thường lệ và chúng ta có thể ngồi xem một cách dễ dàng thôi. Bởi vì chắc chắn đội ngũ 500 Bros Studio bọn mình sẽ bình luận đầy đủ các trận đấu này. Và bây giờ thì quay trở lại một tiếng đập lô chính xác đến từ NC 4B rồi. Tuy nhiên thì các bạn thì thấy rằng là lượng bom của họ đã không còn, chỉ có 2 người có giáp đó là X7 và Sunny mà thôi. Vẫn ném bài bom xanh bê cơ bản và giờ thì bắt đầu tràn vào. Sergey sẽ đổi được mấy đây, cũng mặt trước để tránh flash nhưng quả flash thứ hai vẫn chính xác. CX7 có là một kill, Sunny hạ gục được Samdayang. Rồi trở lại một mình Magit mà rồi. Đây là một bắn và đó là mạng dành cho Sunny. 1-2 thuộc về các thành viên của team NC. Chắc chắn vừa rồi team Spirit sẽ rất bất ngờ khi vừa rồi bắn đâu cũng thấy là có địch. Và vừa rồi thì đó là một tình huống bắn rất tốt đến từ vị trí Alu rồi. Và có thêm một người đẩy qua quả smoke nữa, đó chính là vị trí X7. 1-2 dành cho bên phía team N. Sunny vừa rồi cũng đã có một tình huống trốn trong xài là rất tốt rồi. 1-2 cho bên phía N rồi. Team Spirit sẽ đến một key round. Họ vẫn đủ tiền full buy nhưng nếu để thua round thứ này thì rất có khả năng cao là N sẽ vượt lên dẫn trước với tỷ số là 3-2. Một pha bắt bài cực kỳ chính xác đến từ NC và giúp cho họ có cho mình một round thắng cực kỳ quan trọng. Các bạn thấy rằng là với cái round thắng vừa rồi thì hiện tại thì lượng tiền của team Spirit cũng bắt đầu có dấu hiệu là yếu. Không có nhiều bom trong round đấu này. Hiện tại thì họ chỉ còn lại cho mình có 3 quả smoke và 1 quả bom lửa mà thôi. Trong khi đó thì NC với một round thắng quan trọng thì họ đang có rất nhiều tiền. Sunny và Sergey là hai player còn sống round đấu trước và đang còn full tiền, và đây là một tiếng đánh đơn giản. Boom flash và nhảy thẳng cũng A. Một người xuống được pit rồi. Samdayang đã chiếm được pit. X7 sẽ gặp khó. Vị trí X7 đang là rất xấu, gặp cả 3 bom say A chết chay. Rất đáng tiếc dành cho các thành viên team NC, một round đấu mà họ bắn lui sâu trong bom, họ bỏ hoàn toàn khu pit và họ đã mắc sai lầm khi một quả flash của thành viên Spirit là quá đơn giản. Một round đấu mà Spirit không phải làm gì phức tạp, họ chỉ dùng đúng một quả flash mà thôi. Và thêm đó là một quả smoke che đường thư viện. Và sau đó thì đó là một tiếng nhảy xuống pit. Nhưng những tiếng bắn của NC vừa rồi đã bị lỗi, một tiếng lỗi skill của player sấy đầu tiên. Đúng là team Spirit khác, một team đến từ khu CSGO. Một khi đánh nhanh thì sẽ là rất là nhanh rồi. 3 người nhảy từ trên lầu xuống. Và đây sẽ là một round thứ tiếp theo dành cho bên với team Spirit. Họ đã ăn một key round rồi. Nhìn qua về đội hình của team Spirit thì có 3 cái tên có lẽ là mọi người cũng khá là quen. Đó là Chopper, Mia và Idis Balance. Không, đó là Samdayang. Đó là 3 cái tên này nói là cực kỳ quen thuộc. Đây cũng đều là những player đã thi đấu khá nhiều những giải đấu lớn, kể cả quốc tế lẫn cả khu vực CIS. Và chúng ta lại thấy pha đổi mạng này là rất hay. Aerial trong tiếng này, đây là một điều mà các bạn nhìn lại rõ ràng là Aerial bắn người nhảy xuống đầu tiên. Người đầu tiên của team Spirit chỉ là player hút đạn thôi, còn player đi thứ hai mới là người lao ra và đổi mạng. Trong khi đó với việc mất pit thì anh viên của team NC đã không có một cơ hội nào để giữ lại được khu bom xe A. Tuy nhiên với một round thắng eco thì bây giờ NC vẫn đủ tiền để full buy trong round đấu này. X7 sẽ là người yếu tiền duy nhất, và đây là smoke đập lửa first pick nhưng không được rồi. Alu mới là người bị bắn yếu. Bây giờ các thành viên của team Spirit họ sẽ làm gì đây? Một quả smoke one way, team Spirit vẫn không dám nhoi lên. Có vẻ như họ sẽ chiếm ngược lại khu chuối này. Chậm mà thôi. Vẫn sẽ là chiếm lại được khu banner này. Đúng là như vậy rồi, team Spirit và chậm lại đó khoảng hơn 5 giây một chút. Các thành viên của team N thì sao đây? Trong round thứ này họ làm một cười default thôi, 3A và 2B. Nhưng ở bom xe B đang là cổ họp của Alu. Đây là một round đấu mà bom xe B đã có một tầm nhìn tốt hơn. Có vẻ như Alu đang muốn ném bài để chiếm ngược lại khu vực banana này, đầu chuối. Nhưng đối phương đã vào tận nơi rồi. Thảm mình là sai và Alu đã phải trả giá và tiếp tục với Sunny cũng vậy.
Một round bắn quá láo đến từ team Spirit các bạn ạ. Vâng, cái này thì tôi nghĩ rằng các bạn không nên trách Alu, bởi vì sao? Alu đang cắt vết để ném bom. Nhưng hai player bên phía của team Spirit trong tình huống vừa rồi họ walk vào luôn. Không ném một quả Smoke City, cũng không ném một quả Flash hay bất kỳ một cái gì cả. Hai player walk vào như kiểu là đang thi đấu với ở những player của rank Nova. Và vừa rồi là một tình huống quá bất ngờ khi mà Alu đang bận căn vết và nghĩ rằng là Sunny có thể cover. Nhưng Sunny chỉ đổi được một mạng mà thôi. Và các thành viên bên phía của team NC, hai player ganh B vừa rồi đã bị bất ngờ hoàn toàn với pha xử lý của bộ đôi bên phía của team Spirit. 4-1 dành cho Spirit thôi. Một khởi đầu rất là mát mẻ. Vâng, vừa rồi thì Chopper có đến 3 mạng mà chắc em trong trí nhớ thì Chopper là một player bắn rất hay của team Vegas Squadron hồi Elite Major Boston. Chính xác, Chopper là một player có tay rất là to, cũng là một key player của Vegas Squadron thời đó. Một team đã gây bất ngờ khá lớn ở các team Major. Mà anh nhớ là không nhầm thì đó một cái bất ngờ mang tên NIP. Chúng ta thấy úi rồi ôi còn bỏ lạc mang tên Alu. Và vừa rồi tôi không hiểu rằng là thế cuối cùng Sunny ở đâu. Đúng, em nghĩ là tại sao Sunny rõ ràng là người cover cho Alu, nhưng có vẻ như Sunny vừa rồi cũng không nghĩ rằng là đối phương lại bắn lao đến như vậy. Nên Sunny chắc là đang giống như kiểu đại bàng Việt Nam của chúng ta, đang có những tình huống kiểu múa dao các kiểu, nhảy nhót nhót. Không thể ngờ được rằng pha xử lý vừa rồi của team Spirit. Hai round đấu thủng onside, một round đấu là một quả flash, một quả smoke phi thẳng xuống pit, và một round đấu nữa là một tiếng quắc thẳng xuống bom xoay B. Spirit đang thực sự gây bất ngờ và bây giờ Aerial đã có góc kê rất đẹp. Aerial đây rồi, một mạng này cho Aerial. Rất bất ngờ, lùi về rất nhanh như thế Aerial với khẩu M4 của mình. Lợi thế hơn người ban đầu đang thuộc về các viên phía team NC rồi. N 5vs4 và đây là round thi đấu mà họ chỉ là half time mà thôi. Ario đã vừa có một mạng mở bát trong round thi đấu này. Thành viên team N thì hiện giờ họ đang bắn một sai, một pit, một ách. Nhưng bên phía của team Spirit thì sao đây? Họ mất đi một người ở khu middle và họ đang muốn dồn lại hai thành viên chiếm ngược lại cục chuối khi mà thời gian vẫn còn đó là rất nhiều. Lại thêm một tiếng đánh B nữa. Từ đầu trận đấu đến giờ thì các thành viên phía Spirit họ chủ động đánh B khá là nhiều. Lần này thì vẫn có một người lên mid, đó chính là Samdaijang. Samdaijang đang cố gắng gây áp lực ở khu middle để cho 3 player còn lại có thể thoải mái hơn trong khu bom xoay B. Tuy nhiên là các thành viên bên phía NC đang một tiếng mách về đến từ X7 sẽ làm round đầu bắn đến 3 người khu bom xoay B. Không phải là dễ dàng, quả smoke là one way và Mia rất cẩn thận. Anh biết rằng là cái khe này có thể có người đang kê và không hề có một tiếng lách ra nào cả. Nhưng giờ thì vẫn có thêm smoke và thời gian đang là 30 giây. Nếu như đánh vào trong tình huống này sẽ là khoảng tam minh chỉ có khoảng 10 đến 12 giây mà thôi. Không thể băng qua được quả smoke vì có vẻ những thành viên Spirit quyết định băng qua. Lát là rất chắn nhưng bắn lốt skill từ Sunny rồi. Alu đổi được 2 chiếc nằm xuống và tiếp tục định X7 bị shot bởi Samdaijang. Cái gì đang xảy ra với các thành viên bên phía của team NC vậy? Khi mà chiến thuật của họ đã ổn thì những tình huống bắn skill có thể nói là cực kỳ tệ, và đặc biệt là Sunny. Một tình huống mà các player bên phía của NC tự bục lát, tự bù nhau, tự chào cờ. Nhưng Sunny có một tiếng bắn sau lưng có thể nói là cực kỳ tệ. Alu đã đổi 2 rồi nhưng như vậy là chưa đủ. Và tình huống đưa về là 2vs2 khi mà Sergey không hề có giáp. Bây giờ thì các thành viên team E sẽ làm gì trong một tình huống retake bomb đây? Đi qua quả smoke đến từ Ario. Ồ không, đây trong tình huống đứng trong quả smoke và nghe ngóng thông tin tôi. Có một góc kê là quá SD, có một quả sơ gì nhưng đang đẩy vào rồi. Double kill dành cho vị trí SDI. Và đó là round thứ 5 dành cho team Spirit rồi. 5-1 dành cho các thành viên của team Spirit. Một round đấu mà các thành viên của NC họ đã bắt bài khá chính xác. Họ có lợi thế hơn người thời điểm đầu, đưa về 5vs4. Sau đó thì họ bách về 3B và thậm chí là họ có cả đủ smoke ở khu bom xoay B, không cho đối phương băng qua. Nhưng các thành viên bên phía của team NC, team Spirit vừa rồi vẫn băng vào. Họ búp flash và nhảy vào. Trong đó thì trên màn hình phân tích thì các bạn thấy rằng một round đấu, một tình huống tràn lầu A rất đơn giản để các thành viên của team Spirit thôi. Rõ ràng trận đấu này thì NC tiếp tục thể hiện một cái phong độ thất vọng. Một phong độ thất vọng rất quen thuộc mà chúng ta vẫn thường được thấy. Round thứ 7, En đang có một round full buy đầy đủ. Và trong round full buy này thì không có off đến từ bên phía của team En. Alu đang phải chấp nhận bắn cho mình một khẩu M4. Team Spirit trong round thứ này họ đang tụ tập đội hình vào đây, một tình huống bắn láo lên một Vito rồi. Đang nhảy qua sơ gì một mạng double kill trước bị kết thúc bởi Chopper. Ario thì sao đây? Ario bị hàng ổn Magic vừa rồi thì 3A chỉ đổi 2 mà thôi. Và thôi xong, còn nào En sẽ làm gì với bộ đôi Sunny và Alu đây? Lỗi skill rất nhiều đến các thành viên của team NC. Và bây giờ thì Alu đã nằm xuống rồi. Hết bom xoay B thì lại đến lượt bom xoay A. Và vừa rồi là một tiếng bắn rất lao đến từ team Spirit. Họ chỉ búp 1 đến 2 quả flash và họ băng thẳng qua smoke. Sergey đã làm rất tốt nhiệm vụ của mình ở cái khu vực boiler. Nhưng những người đồng đội của anh thì không.
Một tiếng bắn rất chất lượng đến từ Sergey, có cho mình double kill ngay từ rất sớm. Tuy nhiên thì hai player còn lại cái bom xe A cùng thì đều đã chết chay. Và các bạn thấy rằng một pha thủng A siêu nhanh đến từ các player bên phía của team NC. Round thứ 6 dành cho bên phía team Spirit. Một khởi đầu rất bất ngờ luôn đến từ của team CIS này. 6-1 rồi. Nếu như tiếp tục có những cái phong độ như thế này, tôi nghĩ rằng là NC sẽ còn trượt dài trên cái bảng xếp hạng HLTV. Hình như ở thời điểm hiện tại thì NC đã đứng thứ 20 gì đó rồi, khá là xa. Bắt đầu lui về cái khu vực miền núi hẻo lánh xa xôi. Trong khi đó thì đang ở thời điểm đỉnh cao phong độ của Navi. Rất đáng tiếc là khi mà Navi có phong độ cực kỳ cao thì đúng là lúc mà chúng ta đang phải chống chọi với đại dịch Corona. Và đồng nghĩa việc đó là tất cả các giải LAN trên thế giới gần như đều đang phải hoãn hoặc delay. Đến cả giải bóng đá cũng hoãn, những giải thi đấu hàng đầu của môn đá banh, ngoài hạng Anh, Đức và Tây Ban Nha đều phải hoãn hết. Đến hết cái tháng này. Thậm chí kể cả C1 cũng đang hoãn. Và với cái tình hình dịch bệnh đang càng ngày càng gia tăng như thế này, tôi nghĩ rằng nó sẽ còn hoãn rất là lâu. Khi mà các bạn thấy rằng là các nước châu Âu, đặc biệt là Ý đang có một tình huống bứt tốp rất mạnh trên bảng xếp hạng. Trong khi đó thì các quốc gia khác thì cũng đang nhăm nhe những cái vị trí mà trước đây là của Hàn Quốc hay là Iran. Thực sự thì mọi thứ đang diễn ra rất là phức tạp. Khu vực châu Âu thì đang bùng phát còn nhanh hơn rất nhiều với cái việc hội nhập kinh tế EU. Vâng, mà chúng ta cùng trở lại với round thứ 8 thôi. Bên phía team N, đây là một round thi đấu tiếp tục hát bài rồi. Bắn City hát bài như thế này sẽ là hơi khó một chút. Team Spirit thì họ đang trả rất nhiều đồ để có thể clear được hoàn toàn khu banana này. And trong round thi đấu thứ 8 thì họ đang có một round thi đấu bắt bài đến 3B luôn. 2A chỉ là một tình huống cương ở khu vực A-shot thôi. Super. Và đó một tình huống có mạng Idis 3 lần rồi. Không phải có double kill nhưng Magic đổi mạng là cực kỳ nhanh. X7 thì sao đây? Lộ rồi. Và đó không phải là một tình huống đẩy vào đến từ vị trí của Magic. Vẫn quyết định muốn vào bom say B. Tuy nhiên quả smoke này sẽ khiến cho bộ đôi bên phía team Spirit phải nghĩ lại. Các bạn thấy rằng round này Spirit không bất kỳ một ai di chuyển ở A cả. Họ kê rất xa. Một mình Sam Daijang là người đứng kê ở tận T-side, cực kỳ cẩn thận, cho thấy rằng đây là một round đấu mà các viên Spirit muốn đánh B bằng được. Bây giờ thì họ có quay về B hay không đây? Vứt bớt súng đi rồi. Vừa rồi là một round đấu mà NC muốn đẩy ngược ra Banana và họ định búp flash cho nhau. Nhưng các viên Spirit cũng đúng tham minh đấy thì họ lại đang định đẩy vào. Như vậy quyết định đổi hướng lên khu vực bom say A. Round đấu này thì NC vẫn đang giữ hai người ở A. Khu vực connector đang canh với Sergey. Và người quan trọng nhất đó là vị trí pit của Sunny. Và bây giờ thì Sergey bắn qua khét đến từ Magic rồi. Và chỉ còn lại một mình Sunny. Nhưng Sunny đang có F4. Góc đứng là hơi xấu rồi. Sunny đổi được mấy đây? Sunny lộ rồi. Và Sunny chỉ có cho mình một mạng mà thôi. Quá đáng tiếc tình huống vừa rồi khi mà anh cũng đã bắn yếu được cả Sam Daijang. Nếu như vừa rồi Sunny có double kill thì câu chuyện sẽ thay đổi. Chính xác là như vậy. Nhưng rất tiếc đó chỉ là một mạng dành cho vị trí Sunny thôi. Còn mình X7 trong một tình huống 1v2. Sam Daijang thì đã rất yếu máu rồi. X7 có quyết định làm luôn hay không đây? Nhưng vấn đề là Sam Daijang trên người thì không có kit, lộ vị trí rồi. Đi qua quả lửa này nó không khác gì là tự sát đến từ vị trí X7. Rất khó rồi. Rất nhiều đồ được tường ra dành cho vị trí X7. Và cuối cùng thì Mì là người có mạng của X7. Round thứ 7 dành cho bên phía team Spirit. Đây chúng ta xem lại những tình huống đấu súng của khu Banana. Và đây là một tình huống bắn rất tởm từ Magic. Trong khi đó thì Sam Daijang vừa rồi khá may mắn khi mà Sunny đã bắn một viên M4 vào đầu Sam Daijang. Nhưng những viên đạn tiếp theo thì lại không chính xác. Những viên đạn phía sau bị lạc đi mất rồi. Tiếc quá. 7-1 dành cho bên phía team Spirit. Có lẽ kết quả này sẽ làm cho rất nhiều người bất ngờ đây. Em thì sao? Họ đang có một round thì full buy đầy đủ. Nhưng Alu vẫn chưa có họp để được riêng mình. Bắt đầu là những tình huống ném lửa để chiếm bằng được banana rồi. Nhưng không thành công. En ở trong khu bom A thì họ đang đẩy đến hai người trên khu lầu. Một quyết định cương lầu luôn đến từ En. Sau rất nhiều những round đấu mà các thành viên bên phía NC họ bắn quá bị động thì round này thì các bạn thấy đang có một sự thay đổi rất lớn. Đẩy chuối nhưng mà lại đẩy cả lầu A. Tôi nghĩ rằng là nên đẩy một trong hai đường thôi. Vâng, và vừa nói xong thì bộ đôi bên phía của team NC đã lùi về bởi vì họ đã nhìn thấy hai người đội của họ đẩy được chuối rất sâu. Và khi mà chuối đẩy rất sâu thì có nghĩa là đội hình của team Spirit họ di chuyển rất đông người ở second mid. Và một tình huống stack cương lầu trong round này là không hợp lý. Nhất là khi mà cả hai player đều đang cầm M4. Thường thì em thấy những tình huống đẩy lầu luôn luôn có một player cầm off và một người cầm M4, như vậy nó sẽ cơ động hơn rất là nhiều. Và đặc biệt là nó sẽ có những góc kê được những góc chết an toàn hơn. Các thành viên team Spirit sau khi chiếm được khu lầu A thì họ đang muốn lên mid. Nhưng vừa rồi Chopper đã kết thúc điểm X7 ở khu nối rồi.
Bom xe A chỉ còn đó là 2 người thôi. CSGO vẫn đang muốn lần mò sau quả smoke do chính anh chàng này trả ra. Chỉ là một tiếng fake mid đến các thành viên của team Spirit. Họ sau khi hạ gục X7 thì họ đang quay về đánh B. Nhưng thành viên của NC vẫn đang giữ 2B. Đánh B có lẽ sẽ là một sai lầm. Chúng ta hãy cùng chờ xem Alu với Sunny. Rồi thì Alu, Sunny có một mạng, không được rồi và Alu cũng chết chay luôn. Cái gì diễn ra vậy? Vâng, bom xe A mất người và bom xe B thì thậm chí còn thủng luôn. Một pha stack cường skill đến từ bộ đôi của NC, nhưng thực sự là họ bắn quá tệ. Sunny đổi được một, còn Alu thì thậm chí là không giết được ai cả. Và có lẽ đây sẽ là round thứ 8 cho thành viên của team Spirit mà thôi. Chắc chắn là round thứ 8 rồi. Khi mà với động thái không hề di chuyển một chút nào đến từ Ariel cũng như là SG, thì đây sẽ là một round xếp súng tiếp theo dành cho bộ đôi của bom xe A. 3, 4, 5 round thứ này sẽ là 6 round phiếu chiến thắng liên tục đến từ bên phía team Spirit rồi. Một trận đấu có thể nói là đang hơi lệch dành cho thành viên của team Spirit khi mà NC từ đầu trận đến giờ họ đang bắn có thể nói là cực kỳ yếu về mặt skill cá nhân. Những tình huống đấu tay đôi các thành viên bên phía của team NC thường để thua. Rất ít khi họ thắng được trong Nhưng mà vấn đề là em thấy là team Spirit đang có những tình huống đi cùng nhau đổi mạng liên tục để trừ anh. Tình huống đổi mạng của họ tốc độ rất cao luôn. Vừa rồi là một pha có thể nói là cố gắng cứu đồng đội đến từ Alu. Alu ăn quả flash rất là trắng. Đáng nhẽ là Alu nên lùi về, nhưng mà Alu lại quyết định nhảy xuống, sau đó lại trèo lên một lần nữa. Và đó là lý do tại sao mà Alu bị bắn chết. Bây giờ thì bên phía NC vẫn quyết định áp cố sau khi họ xếp được cho mình 2 khẩu súng trong round trước. X7 bắn MP9 và từ nãy giờ thì vị trí của X7 đang thi đấu có thể nói là không hề tốt chút nào. Cái khu vực mid nối chết liên tục và toàn là chết chay luôn. Các thành viên team Spirit trong round thiếu này họ có vẻ như vẫn đang muốn vào bằng được cục chuối thì phải. And ở trong round thứ 10 này thì họ đang muốn bắn cương luôn rồi. Bắn cương cùng nhau trên mái nhà đèn, ở phía dưới và ở khu nối nữa. Vâng, 3 người ở khu vực mid đồ như này, liệu rằng có chết chay tiếp tục hay không đây? Thậm chí còn đang có thêm một tiếng mách về đến từ Alu, quyết định stack 4 mid luôn sau quá nhiều tiếng mất mid. Từ đầu trận giờ thì bên phía của Spirit họ chiếm mid lúc nào cũng chiếm được. Thậm chí là kể cả NC bắn đến 3 mid thì cũng vẫn mất mid. Và round này thì họ quyết định bắn đến 4 mid luôn, và chúng ta cũng chờ đợi xem liệu có phải là quyết định hợp lý hay không. Samdaejang đang người di chuyển mid đồ duy nhất, và nếu như Samdaejang lao ra thì đây sẽ là một cái bẫy rất lớn dành cho thành viên bên phía của team Spirit. Tuy nhiên thì bom vẫn đang để ở T-side và vẫn chưa biết rằng thành viên bên phía Spirit quyết định đánh đâu đây. Trong khi đó thì các player NC có vẻ như có dấu hiệu mỏi chân rồi. Alu sau khi di chuyển về bom xe A thì đến thời điểm hiện tại khi mà bom xe B không còn bom nữa thì Alu đang phải bách ngược về. Còn Ariel thì đang muốn đẩy ngược ra khu mid đồ. Không có bất kỳ một dấu hiệu nào đến từ thành viên của team Spirit. Và giờ thì đội hình của NC đang phải lùi vào trong bom. Chỉ còn lại 2 người trong bom xe A mà thôi. Và Spirit đang muốn nhảy lâu và tiếp tục sẽ lại là một quả flash boom ra thôi. Ô không, nhảy xuống chảy. Bây giờ thì Ariel đổi một trước cái chopper hàng của Ariel thành công. Dưới pit nhỏ còn người nữa nhưng sơ gì chết chảy. Và 2 người ở bom xe A chỉ đổi có một thôi. Có lẽ đó sẽ dấu chấm hết vì nghe thấy rất nhiều tiếng động ở đây. Vì kết thúc Alu không được có mạng thứ hai, đó là một tình bắn tốt hơn của X7. Tình huống được đưa về là 3v2 nhưng vẫn còn một quả smoke nữa ở ách thì thôi. Em sẽ tiếp tục đi xếp súng. Một round đấu mà các thành viên bên phía của team Spirit đã lấy tĩnh chế độ. Các bạn thấy họ hold rất chỉ, và sau đó họ chỉ có đi một đường duy nhất là bom xe A thôi. Trong cái đó các thành viên của team NC stack lúc đầu của họ là rất hay, nhưng vấn đề khi mà họ bị gây áp lực ở khu bom site B thì player solo B đến cái thời điểm mà hết sạch bom rồi, không còn bom để trả lại, thì các thành viên bên phía của team NC đã nghĩ rằng cái khoảng tham minh như thế này mà đối phương không lên mid thì chắc chắn là đối phương sẽ đánh B rồi. Chứ làm gì có team nào không lên mid đến thời điểm này mà vẫn đánh A. Nhưng NC đã bị bất ngờ khi mà Spirit một lần nữa sử dụng tactic đơn giản của mình, đó là một nhảy lầu. Với những pha nhảy lầu như thế này thì thực sự không cần phải chiếm mid, không cần phải chiếm khu vực mid nối hay boiler, họ vẫn có thể đánh vào khu bom xe A một cách dễ dàng. Và hoàn toàn trong round đấu vừa rồi thì các viên Spirit đã lừa được NC. 9-1 dành cho bên phía team Spirit. En đang để thua thông liên tục rồi, và round nào họ cũng sẽ có tiền để phun bài thôi. 10 mạng đến từ Samdaejang rồi, và team Spirit ngày hôm nay họ đang bắn rất đều nhau. Phản ánh đúng cục diện của trận thiếu này thôi. 9-1 dành cho bên phía team Spirit. En thì sao đây? Alu một tình huống muốn bắn được tham mình nhưng với chỉ một khẩu một khẩu M4 sẽ là hơi khó. Trong khi đó thì ở Banana, Chopper rất may một tình huống vừa rồi khi mà quả nết thứ hai không quá chính xác. Chúng ta thấy rằng ngay từ đầu round Chopper ăn một quả nết vào mặt và chỉ còn 46 máu thôi. Nhưng quả nết thứ hai chỉ cấu được của anh 8 HP. Và bây giờ thì các viên Spirit vẫn tiếp tục triển khai những tình huống chiếm chuối cơ bản của mình.
Từ đầu trận rồi thì NC duy nhất có một lần là chiếm được banana, và sau đó thì hai chuối chết chay luôn. Alu và Sunny đúng không anh? Đổi được một, và sau đó thì mất hẳn bom say B. Và đến thời điểm hiện tại thì họ đang phải bắn tụt vào trong bom. Vâng, các bạn thấy rằng sử dụng lại tactic như round đấu vừa rồi. Nhưng mà lần này thì các thành viên Team Spirit họ đang fake ở khu mid đồ thôi, và họ sẽ fake mid để đánh về khu bom B. Và trong bom B chỉ còn một mình vị trí Sunny solo bom B với một quả lửa, nhưng sẽ chỉ câu kéo được khoảng tầm 8 giây thôi. Sunny ơi, liệu rằng Sunny có được trả quả lửa này ra đúng thăm mình hay không nào? Bây giờ đang căn thăm minh để trả lửa, nhưng quả flash đã trả vào rồi, quả lửa sẽ không đau đâu. Mà Gika cũng X7 được bom A. Và giờ thì Sunny, đây rồi, lộ vị trí và chết chay từ Sunny. Tham minh trả lửa vừa rồi là không chính xác, bởi vì đơn giản là quả lửa đam ở nó thời điểm đầu tiên nó là rất yếu. Và các bạn thấy rằng là cái tham minh đó chính là cái tham minh mà các thành viên của Team Spirit đang tràn vào. Có lẽ là mỗi người chỉ mất khoảng 10 đến 20 máu là cùng trong tình huống xử lý vừa rồi. Đấy, đúng chính xác là Mi với cả Idis Balance anh ơi. Mỗi ông chỉ mất được hơn 10 máu một chút. Team Spirit có round thứ 10. Vừa rồi với những tình huống nhảy nhót ở ách như thế kia, không biết rằng NC đã phải là thất vọng hay chưa đây. Thực sự là các player bên phía của NC từ nãy giờ thì họ đang gặp quá nhiều khó khăn. Những tình huống bắt bài chính xác thì lại lỗi skill, trong khi đó thì những tình huống bắt bài sai thì họ thua luôn. Thua hoàn toàn, thua không có một cách nào để ngóc đầu lên hay retake bomb cả. Chúng ta thấy rằng từ đầu trận đến giờ thì NC đang có nghĩ rằng nó phải 5 đến 7 round đi xếp súng rồi chứ không phải là ít. Chính xác anh ơi, chính xác. Trong cái chuỗi lên 6 round liên tục của Team Spirit thì En cũng phải đã xếp đến tầm 3-4 round rồi. Đây là một round đấu đánh vào B rất đơn giản đến các thành viên của Team Spirit, họ chỉ ném duy nhất một flash mà thôi. Đặc biệt là Magic trong tiếng này bắn rất tốt, hạ gục được X7. X7 định đẩy ra mid để lấy thông tin, nhưng với việc X7 chết chay gục mid chính đã khiến cho toàn bộ 3 player của Bomsa không một ai dám bách về để hỗ trợ hỗ trợ cho Sunny cả. Trong khi đó thì cái pha đánh B của các player bên phía Team Spirit cũng là một pha đánh B rất đơn giản. Họ chỉ ném duy nhất một quả flash, họ đi vào luôn và họ đang vào luôn. Đầu trận giờ thì những cái pha đánh đơn giản của Spirit đang phát huy tác dụng có thể nói là tối đa. Các viên bên phía NC luôn luôn cảm giác họ hơi bị động. Có lẽ là NC họ không gặp nhiều những cái đối thủ như thế này. Họ vẫn đang quen lối chơi gặp những cái đội đánh bài bản, nghĩa là sẽ có dấu hiệu, sau đó sẽ ném full bomb rồi bắt đầu với tràn vào đổi mạng. Còn từ đầu trận đến giờ thì Spirit đang mang đến cho NC quá nhiều bất ngờ. 11 dành cho bên phía Team Spirit. Và cứ để như thế này thì tôi nghĩ rằng Team Spirit sẽ có một chiến thắng tầm 16-3 mất. Cũng có thể là 16-5. En ngày hôm nay đang quá bạc nhược ở map thiếu đầu tiên. Có vẻ như một phần nữa là Alu không có ọp, là bắn hơi kém. Các thành viên của Team En đang muốn làm cái bài 3 lửa để chiếm bằng được khu vực chuối rồi. Nhưng Team Spirit cũng rất đánh đá, không phải dạng vừa đâu. En cũng không thể đẩy ra. Bây giờ thì X7 sẽ làm gì đây? Cũng có rất nhiều đồ được trả vào. Bây giờ thì hai bên đang có cuộc thi ném bom. Như vậy các thành viên NC đã ăn 2 quả nếp vào mặt là rất đau rồi. Vâng, vẫn quyết định cường skill sau những tiếng mất bề. Và liệu có nhìn thấy không đây? Không thể nhìn thấy được, mặc chỉ dù một cánh tay. Và giờ thì đã phát hiện ra đối phương. Những pha nhảy check rất khó chịu Chopper. Và có thêm một tiếng backup đến từ Sunny. Quả nét này sẽ là đau. Và đây rồi, một quả nét chất lượng. Và Chopper chỉ còn 12 HP. Lát ném ra là hợp lý. Sunny free fire rất tốt. Đổi mạng là nhanh đến từ Mia. Tiếp tục thì Sunny nằm xuống rồi. Trong khi đó thì player tiếp theo có vẻ như đã lộ. Vâng, chắc chắn là như vậy. Quả lửa ném vào, X7 đang cuộc di chuyển. Giờ X7 chạy thoát thành công. Và chỉ còn lại cho mình 4 HP. Một cuộc chiến ở banana. Và các thành viên bên phía NC họ mất đi 2 người, chỉ đổi được một mạng. Và kèm theo đó thì đó là một player thương binh đến từ X7. Và chiến thắng vẫn cứ thuộc về bên phía Team Spirit thôi. En ngày hôm nay bắn gì cũng thua. Các thành viên của Team Spirit sẽ tiếp tục đánh một lần nữa vào khu bom CB. Và chỉ còn mình X7, một thương binh hạng nặng với 4 máu, thì làm sao mà có thể cứu được cái khu bom CB đây? Cần phải có những sự hỗ trợ nhanh hơn đến từ Ario và Sergi. Bắt đầu ném bài khoảng rằng 24 giây rồi. X7 sẽ gọi hỗ trợ về. Và đây rồi, viện trợ về. Một quả phát rút ra, X7 đẩy ra. Và đó là phần chiến thắng dành cho anh chàng Mì. Giết luôn một người nữa ở CD cơ mà. Ario đổi một trước khi BR cùng với Idis Balance. Và thôi dấu chấm hết dành cho bên phía team N. Chỉ còn mình Sergi 1v3 hơi khó. Chính xác, cả từ đầu trận giờ thì em có thể thấy rằng Sergi ít khi được chơi game. Tại vì những tình huống mà Sergi đổi được mạng thì đồng đội của anh lại chết chay và bom xe thủ. Trong cái đó thì không được phép cứu bom. Và round này có vẻ như Sergi đã không nghe lệnh đồng đội nữa rồi. Đồng đội chắc chắn đã bảo là đừng cứu, xếp đi. Nhưng Sergi sẽ bảo với đồng đội một câu là bố mới xếp từ đầu trận đến giờ rồi. Xếp gì xếp lắm thế. Vâng, các bạn thấy xếp từ đầu trận thì không biết bao nhiêu round đến từ Sergi. Không được bắn nhau luôn. Một trận đấu mà Sergi đang chỉ có nhiệm vụ là vào cho đủ người.
rất là đen. Và bây giờ thì bom nổ vẫn giữ được cho mình một khẩu M4, nhưng đó đã là round thắng thứ 11 dành cho các thành viên của team Spirit rồi. Sergi có vẻ như đang muốn tìm kiếm khẩu SG nó là 3 nhưng không có một khẩu SG nào dành cho team Sergi rồi. Sunny đã có một tình huống có first kill là rất đẹp nhưng không được. Vâng, vừa rồi X7 xin flash của anh chàng Ario, nhưng mà đối phương cũng mù và chính mình cũng mù, rất đen luôn dành cho vị trí của anh chàng X7. 11-1 dành cho bên phía team Spirit. Quá nhiều vấn đề cho NC ở thời điểm hiện tại. Một team từng là niềm tự hào của Phần Lan. Chính xác anh nhưng ơi. cuối cùng thì sau một pha kích Alexi B thì chúng ta thấy rằng họ đang lộ quá nhiều điểm yếu. Chiếm chuối bằng được đến những thành viên bên phía của NC. Bây giờ thì Spa xuyên smoke. Sunny mới là người nhiều máu hơn. Rất may cho Sunny. Vâng, vẫn còn lại cho mình 6 HP để chạy về. Nhưng điều quan trọng là họ đã chiếm được chuối. Nhưng lần này sắp đây rằng headshot của Sergei. Đó là một trung tục lầu. Như vậy là Banana chiếm được thì khu vực lầu lại mất đi một người. Và thành viên NC lại tiếp tục một cuộc chiến 4v5 với một thương binh hạng nặng mang tên Sunny. Rất khó dành cho bên phía team Ends. Các thành viên của team Spirit trong round thứ này họ sẽ làm gì tiếp theo đây khi mà họ đang có lợi thế hơn người. Nếu như họ vẫn tiếp tục về khu vực bonsai B, khu vực chuối thì họ đang có rất nhiều flash để chiếm ngược lại khu vực chuối này. Chắc chắn sẽ có flash được ném ra. Tuy nhiên thì Alu vẫn còn smoke. Bao giờ thì chúng ta cũng chờ xem. Một flash được ném ra nhưng Alu biết rằng đối phương sẽ không dám băng vào quả smoke này. Đây là một điều logic hợp lý thôi. Team Spirit có vẻ như họ đang muốn đảo hướng lên vùng bít đồ và X7 đã bị kết thúc đi với Sam Dai răng rồi. Nhưng mà dưới chân nhà đen vẫn còn có người. Ario đứng giữa đường và Ario kết thúc được chopper, nhưng có những tình huống đổi mạng cực nhanh. Triple kill dành cho Sam Dai răng rồi. Bây giờ bom Saya chỉ còn mình Sunny với 6 máu mà thôi. Sunny đang sống trong sợ hãi ở vùng bít này rồi. Bây giờ Sunny sẽ trở thành một game sinh tồn. 2 mạng dành cho Sunny, nhưng như vậy là chưa đủ. Một tiếng bắn rất tốt đến từ Sunny. Và bây giờ là tú 1v2. Không có nhiều cơ hội cho Alu khi mà anh không hề có kit trên người. Trên tay cũng đang là một khẩu AWP. Và các bạn thấy rằng là vẫn còn rất nhiều smoke đến từ team Spirit. Vẫn còn một quả smoke đến từ Mia. Và giờ thì Alu có vẻ như cũng chán những điều xếp súng rồi. Quả smoke là one way cho Alu. Nhưng các thành viên bên phía của team Spirit họ không tò mò. Đi quả smoke và đó là một quyết định không hợp lý dành cho Alu. 12-1. Quá khó dành cho vị trí của Hoàng thượng Alu. Anh chàng Mi vừa rồi cũng đã đặt tầm qua mép quả smoke rồi. 12-1 dành cho bên phía team Spirit. Sunny vừa rồi rất cố gắng với 6 máu, anh chàng này đã đổi 2. Nhưng quá khó để tiếp tục sống sót với 6 HP. Round thứ 12 dành cho bên phía team Spirit. Và đây đã là round thứ 14 của hiệp 1 rồi. Và N mới chỉ có một round thiếu chiến thắng mà thôi. Tuy nhiên chúng ta hãy nhớ rằng cái map Inferno này là map pick của team Spirit. Chúng ta vẫn còn map thiếu thứ hai, đó chính là map thi đấu trên, map pick của NC. Tuy nhiên thì sau khi chứng kiến cái màn trình diễn này, Hoàn nghĩ cái map thiếu thứ hai đẩy lầu. Và đây là một mạng dành cho Aerial. Rất bất ngờ khi mà từ đầu trận đến giờ thì đây là lần đầu tiên các thành viên bên phía của NC có lợi thế hơn người từ đầu. Gần như đến 90% những round đấu thì NC luôn luôn mất người từ rất sớm. Nhưng round đấu này họ đã có một đôi chút lợi thế. Một round up cố. Nhưng hãy nhớ rằng là lượng súng của anh viên NC đang không phải là quá mạnh. Phamat, UP45 và Deagle. Bây giờ thì team Spirit họ đã quắc trực diện lên cũng middle rồi. Lại một lần nữa Mi và X7. Bây giờ thì vị trí của X7 đã chạy được rồi, nhưng Mi lại kết thúc đi được sờ gì. X7 với một DE nằm xuống rồi. Và 3 người trong vụ bom Saya lại một lần nữa đổi 1. NC quá thất vọng rồi. Vẫn trả ra những quả smoke để che chắn đi phạm vi di chuyển của N là cực kỳ cẩn thận đến từ bên phía team Spirit. Đây là một trận đấu mà không biết là check bom sai nào. Bom B cũng thủng và bom A cũng thủng. Cả hai bom sai của các thành viên bên phía NC trận đấu này đều thi đấu rất là tệ. Chúng ta cũng chờ xem bộ đôi còn lại của NC đang muốn lao đầu vào chỗ chết bằng cách như nào đây. Thực sự đây là một tiếng lao đầu vào chỗ chết chứ không phải là một tiếng gọi là cứu bom. Tuy nhiên thì Alu khả năng cao sẽ bắt được một khẩu AUG SG-53 vào đây rồi. Một khẩu súng quan trọng, nhặt và đi xếp ngay lập tức đến từ bộ đôi của NC. Không sao cả, chúng ta hoàn toàn có thể lên được 2 round thắng danh dự trong trận đấu này. Tỷ số mới chỉ là 13-1 mà thôi. Mới chỉ là 13-1 thôi anh ơi. Vẫn có thể làm được. Bây giờ mà có Cutter Chí ở đây thì Chí sẽ bảo là tôi tin N sẽ làm được thôi. Đúng rồi, làm được nhưng mà làm được cái gì thì không biết. Làm được nó có nhiều nghĩa em không? Làm được nên nó sẽ có lại làm được là thắng được này. Đấy, làm được nó cũng có thể gọi là lên được 2 round này. Đấy, hoàn toàn có thể lên được 2 round nó cũng gọi là làm được. Hay lên được 3 round, hay lên được 5 round, hay lên được 11 round đều có nghĩa là làm được. Nhưng quan trọng là chúng ta không biết rằng là sẽ làm được cái gì thôi.
Vâng, vừa nãy anh Bom này có hỏi em là em nghĩ rằng là team em có cửa hay không. Nhưng mà em nghĩ là có cửa để đi về đấy anh ạ. Không, đang ở nhà nước rồi, đang ở Phần Lan Đang rồi, ở Phần Lan cần rồi. gì phải đi đâu Đúng, nữa. đúng anh ơi. Giờ nó không có cái định nghĩa gọi là xách vali về nước nữa rồi. Bây giờ các team đang bắn giải đấu này là bắn online, ở sẵn quê nhà rồi, không có gì phải lo lắng gì cả. Với thời điểm hiện tại thì team bay rất là nguy hiểm. Lại tiếp tục là dùng quang chiếm chuối đến từ Sunny. Nhưng các player bên phía của team Spirit đang spam là rất khó chịu. Và đây rồi, một tình huống Free Fire trúng và thêm một quả nết cực kỳ chất lượng đến từ Sunny. Và vừa rồi thì Hoàng thì thấy rằng cảm giác như kiểu là quả nết ném vắt chết luôn, nhưng thực ra không phải. Đã có một tơn đạn trúng và quả nết nổ đồng thời vào mặt tham mình, làm cho chúng ta có cảm giác là như vậy mà thôi. Em tiếp tục có thêm một lợi thế hơn người nữa. Và liệu rằng họ có thể tận dụng và chuyển hóa thành round thứ hai không đây? Sunny đẩy qua và đẩy qua mid được rồi kìa. Sunny có mạng của Sam Đài Yang và Bunny về luôn, kịp thời đến từ Sunny. Sau round thiếu này lại bắn hay vậy. Một quả lửa nhồi vào, anh chàng Magic bắt buộc sẽ phải đổi vị trí đi. Team Spirit còn 3 thành viên thôi và có vẻ như họ đang muốn tiếp tục đục vào khu bom xe B. Đúng như dự đoán, En hoàn toàn có thể làm được. Và bây giờ, ôi trời, hỏng rồi. Vâng, các bạn thấy rằng là tôi tưởng rằng là Sunny có mạng, nhưng vừa rồi thì quả flash support đến từ Alu không hiệu quả. Alu có ném một flash do để Sunny giạt ra để pick người. Nhưng các bạn thấy rằng là người bắn off đó chính là Idis Balon đã không hề mù trong pha bắn off vừa rồi của mình. Và bây giờ Alu đang là người solo B. Và nếu như Alu chết chay tiếng này thì tôi nghĩ rằng là 2 round nó cũng rất là khó đấy. Còn chưa kể là Alu đổi 1, cơ hội thắng không phải là quá cao. Bắt đầu ném bài bom CB, nhưng quả lửa là lỗi. Rất may cho các thành viên bên phía team NC. Bây giờ thì Alu, quả lửa rất quan trọng lại lỗi. Và Alu vẫn giữ cho mình một góc đứng là khá ổn. Một góc kế đẹp đến từ Alu. Và bây giờ chúng ta cũng chờ xem. Không check kết góc, một bại cho Alu rồi. Và trong cái đó thì Magit đã lộ vị trí, bom là rơi. Quá khó, và đó là dấu chấm hết dành cho thành viên team Spirit trong round đấu này. Tỷ số bây giờ được là 23 và chúng ta sẽ cùng trở lại sau 2 phút nữa. I feel on top of the world. I feel on top of the world right now. I always wanted the world. I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world. I feel on top of the world right now. I call the shots in the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'ma dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Savage, you've been distracted, your best my average, there's a reason for that's a fact. So they snapping back, mad at the fact that I don't have a backup plan, I ain't need that. Outworking everybody when I relax, so I ain't tripping about none of y'all feedback. Every day I wonder when I'm gonna peak at, and that's why you count your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Shots in the man with
the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'm a dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting the blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, not everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish, yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world. Vâng, và chúng ta sẽ cùng trở lại với round điểm Piston thứ 2 của trận thi đấu giữa En và Team Spirit thôi. Ngày hôm nay sau hiệp 1. Vâng, vừa rồi thì có một cái chỉ số rất là hay. Đó chính là ở trong năm 2019 thì NC đã có tỷ lệ thắng 59% ở trong các cái giải LAN. Trong khi đó thì ở năm 2020 thì hiện tại mới chỉ được 13% thôi. Thật sự là một con số cực kỳ thất vọng đến với NC. NC của 2019 thì đã không còn nữa. Bây giờ thì chúng ta đang chứng kiến một bộ mặt cực kỳ tồi tệ của NC trong 2020. Và trong round điểm Piston thứ 2 của trận thi đấu này thì En đang có một bài Piston đơn giản đây. Một smoke và 2 flash đến từ vị trí của X7. Team Spirit thì đó là 2 kit và 2 flash và 1 kit. En họ đang cài được một người vào hục chuối từ sớm rồi. Đó là vị trí của anh chàng Idis Balon. Round đấu này không biết rằng các viên NC sẽ làm gì đây. Chúng ta hãy nhìn xem nào. Thành viên số 1 của họ đang di chuyển second mid. Và có vẻ như là một tiếng muốn nhảy lầu chăng? Rất dễ là như vậy khi mà các bạn thấy rằng có thể hoàn toàn thể. Như vậy là người cầm smoke ở đây à? Vâng, người cầm smoke đang bị ngược trên minimap anh ạ. Đang bị ngược. Bảo sao đây, em đang phải loát hàng lúc. Vâng, anh cũng đang không hiểu số 1 nó ở chỗ nào kia, không sao tại sao số 1 bên này là T-side lại thành CT-side. Đúng anh ơi. Vâng, tôi chưa hình dung ra và đây là một tình huống đẩy vào lâu. Như vậy timing là khá ổn, nhưng vấn đề là sơ gây hạ gục sầm đai nhang. Idis Balon lộ vị trí rồi, đổi được 1 trước khi nằm xuống với Alu. Tiếp tục là vẫn còn đó là Magis và đó là double headshot dành cho Magis. Bây giờ thì bom đã rơi, lao lên rất nhanh và có một cái móc bề đến từ Aerial, nhưng có vẻ như lộ vị trí rồi. Đang có một người kê sau lưng, X7 bị lộ, ngay lập tức là triple kill và cuối cùng thì bị hạ gục Aerial. Có vẻ như map đầu tiên sẽ kết thúc nhanh chóng sau cái round pistol vừa rồi. Vừa nãy em có dự đoán là Team Spirit sẽ ăn tầm 16-3 hoặc là 16-5. Có khi em đã thành tiên tri mất rồi. Em đã thua round điểm Piston, một round thì đấu mà họ có khả năng chiến thắng. Nhưng em thì sau khi thua round Piston thì có lẽ sẽ tự chấm dứt cái cơ hội của mình rồi. Và hãy cùng nhìn lại highlight của anh chàng Magic. Hai mặt rất giống tên cả Magis Boy ở bên Archalis. Và em thấy rằng khả năng bắn USP cũng rất là kinh giống hệt nhau. Và đây sẽ làm round up cố đến từ thành viên của team NC. Họ thua cả hai cái pistol round trận đấu này. Như vậy là một quả smoke đẩy được ra để cố chiếm lộ rồi và di chuyển hơi hớ hình. Tuy nhiên thì rất may là có những tiếng support flash đến từ những người đội phía sau dành cho Sergey. Bây giờ các thành viên team Spirit họ đã phát hiện ra ít nhất của En là có một người hút chuối rồi. En thì họ đang muốn di chuyển 4 người vào banana này, nhưng mà họ có bom đó, nhưng chỉ là 3 quả smoke và 2 flash thôi. Có vẻ như là một tình muốn đánh full bom side B nó khách miền team NC. Các bạn thấy rằng là bom thì đang được cầm ở banana và vừa rồi thì Sergey một viên M4 vào đầu rồi, định lao ra pre-fire, cuối cùng lại ăn ngay một viên M4 vào mặt. Và bây giờ chỉ còn lại cho mình 17 HP và có vẻ như Sergey đang chạy về thì phải không? Như vậy Sergey sẽ lùi lại phía sau để ngồi kê cùng với đồng đội của mình, không dám đứng ở gần nữa, sợ những tiếng ăn nết vào mặt. Bom đang được vứt ở khúc middle và bây giờ NC đang muốn chiếm lại khúc middle này. Họ chỉ còn đủ bom để ném bài B thôi. Có vẻ như làm chúng gây áp lực ở bom xe A và sau đó quay về đánh B khi mà Hoàn thấy rằng là còn đúng lại quả smoke và quả flash. Nếu như fake ở bom xe A bằng một quả smoke thì điều đó đồng nghĩa với việc NC sẽ không đủ bom để đánh B. Và đó là lý do tại sao họ không ném bất kỳ một bom nào ở khúc middle. Và bây giờ thì họ đang quay ngược về đánh bom side B. Team Spirit ở khúc bom side B cũng không còn đồ nữa rồi. Mi đây là một tình huống nhìn để hẹp để lấy thông tin thôi. Liệu rằng Mi có bắt tham binh ra để bò qua quả smoke này để bắn một đường hay không nào? Chopper cũng đã chủ động quay mặt sẵn đi rồi để tránh quả flash. Mi có triple kill với khẩu M4 Silent. Alu đổi 1, nhưng còn Chopper với khẩu MV9 ở đây. Alu với chúng tôi và chỉ còn nó mình X7 nảy bắn và cơ hội đã là con số 0 dành cho En ở trong trận thi đấu này.
Một pha tham minh rất chất lượng đến từ vị trí của Mia. Các bạn thấy rằng Mia vừa rồi căn tham và sau đó lắc qua top và sấy cho mình 3 cái mạng. Rất đơn giản, đó là 2 tình huống headshot. Trong khi đó thì Sergey là player đã yếu ngay từ đầu, cũng đã bị chính Mia là người bắn vào đầu. Cảm ơn một tình huống gọi nắng của bạn nào trên kênh của chúng tôi. Nhưng rất tiếc là chúng tôi chưa thể nhìn thấy tên của bạn được. Không biết rằng là bạn có thể gọi nắng lại cho chúng tôi để có thể chúng tôi có một tình huống cảm ơn được không ạ? Và trước khi đó thì chúng ta cùng đến với round cuối cùng của En và tôi. Một round thi đấu cuối đời của En rồi. Và họ đang chỉ có duy nhất một khẩu súng rally đến từ vị trí Ario. Idis Balance thì đang rất tự tin một khẩu M4. Phát hiện ra được thanh niên cầm DE rồi, đó là vị trí Alu. Ario đang muốn đi đầu pick người và liệu rằng có pick không đây khi một quả nết này. Một nết và một lửa rất đau dành cho vị trí Ario. Rất cố gắng nhưng vừa rồi thì Sunny cũng ăn ngay một viên M4S vào mặt. Các thành viên bên phía của team NC đang không được chơi game. Họ cố gắng tham minh bò lên để hold pick, nhưng các thành viên bên phía Spirit đang có những điều bắn tay to và đặc biệt là khả năng tham minh trả bom của họ là rất tốt. Một pha trả nết ở cung middle là chính xác với mặt tham minh. Và bây giờ thì chuẩn bị búp một flash để tràn lên đánh A chăng? Tôi đoán là như vậy. Không, đây là một tiếng quắc lên để pick A chay. Nhưng giờ thì sao đây? Mất người là liên tục. Tiếp tục Balance hạ gục X7 và đó là double kill dành cho Idis Balance. 16-2 dành cho team Spirit. Như vậy là các player bên phía của team NC đã làm được một điều. Họ lên được 2 round. Vâng, vậy là trận thi đấu đầu tiên trong cái MOBA giữa Team Spirit và En đã kết thúc với tỷ số là 16-2. Rất nhanh chóng thôi. Và phần bình luận của tôi cũng như Customer Man thì đến đây đã là kết thúc. Và chúng ta cùng nghỉ ngơi trong ít phút trước khi đến map tiêu tiếp theo. Map tiêu đời trên, map thi đấu được chọn bởi bên phía Team En. Isn't over yet. You lost one fight, but it's not the end. So get back up and fight again. Take one step, take another. Find the strength for your brothers. Erase the doubt with your battle cry. You feel the earth move to the drum of steel boots. Banish the fear inside. You're strong enough that you don't have to hide.
Our first map, Inferno, does go the way of Spirit, and rather swiftly as well. Just 18 rounds of play, and the first map does go the way of one of the newest additions to the Pro League, Team Spirit. Young up-and-comers from the CIS region smashing, and the scores on the doors are rather indicative of a team effort, not only in defeat for ENCE, but also in that victory for Spirit. Just seeing, what, 4 kills separating top from bottom, 5. 10 on Chopper. 4 out of the 5 players on Team Spirit only died 6 times. That shows you right there, that stat line, how competitive that game wasn't, right? If they're only dying 6 times, obviously the overall scoreline of 16-2, well, that says the same thing, but it's showing you that those individual rounds were not very competitive. They were able to get the bomb down very easily. They were able to entry frag into the bomb site, trading more efficiently. Everything was great from Spirit. I was going to kind of ask to see the other side of the coin, because Hank, you were throughout that you were kind of observing what you weren't seeing from ENCE's CT side. Could we curate that list again? We've lost pretty much the fundamentals of that CT side. Yeah. What made them ENCE on the CT side of Inferno just seemed to have completely vanished at this point. Mainly talking about Alu on that CT side, about his aggressive AWPing nature, which was almost a calling card of his at one point. Throughout the history of his Counter-Strike career, he's always been a CT-sided aggressive AWPer. Like those mid-fights that you shouldn't win. Yeah. And we saw him use the AWP twice, and I don't think he picked up a single AWP kill the entire map. I'm putting myself out there a bit there. I can't recall a single AWP frag. So what's going on there? And to speak of Sergey as well, within the top 20 last year, now getting 2 frags, and this sort of matchup as well against Team Spirit, just not even arriving to the occasion whatsoever. I have no idea how this team has fallen from grace so much to looking so woefully average. It's unbelievable. They just don't even seem up for it anymore. No, and consider the opponent. I mean, this is players. It's their Super Bowl, sure, but this is players that have yet to have their moment in the sun. Some die young. We put in the spotlight for this performance on Inferno. And these were one of the names that the community would have been throwing around when there were replacements required in Na'Vi. Some Die Young is an individual who is quite mechanically gifted, I think is a good way to put it. Now, in this game right here, it wasn't a difficult task for anybody on that Spirit side of things, but him as an individual is somebody to keep an eye out in terms of the ratings for this roster. He is the highest rated player for Spirit on LAN. I think Mir's up there as well. Mir's another name. He went over to Gambit for a short period of time. Chopper was playing with the Vega Squadron boys. Idisbalance, Henry, you actually played against him. I did play against Idisbalance not so long ago, actually, last year, and it was a fun tournament. I was representing Team UK. Yeah. He was somehow playing within Team CIS as an amateur. But I did beat him in a best of 3. We took him down. Team UK took them down, no problem at all. Senya, I know you're watching. Comprehensive victory. And Idisbalance, I'm probably better than you at this point, I would say. Okay. Chad, what else have you got for us? Well, I've got some stuff here that actually I broke this down in the middle of the game, and I want to do it where I can draw some things for you guys. So we're going to go over this round again. So you guys remember me talking before about the 3-man stack over towards B. We can see that right here. It's going to transition the 3 players over towards the B bomb site, and that's normally to get banana control. The camera angle is about to shift, as we can see here. Chopper is the only man watching banana. Everybody else is over towards alt mid. Look at this, all 4 players. So at this point, you're pretty sure that they don't want to contest banana early, but the guys from ENCE, they don't know that. So X7's the rotator. You can see him over here towards spawn, and he's going to rotate over towards A now. But this is where we saw that pop flash come through halls. Now, we really want to focus on Ariel's position here, right? He's in limbo right now. He has actually opted to go play in the bomb site. Now, you would want someone in the pit position, maybe castle, because what we can see happening here is they're all stuck at that tall box in sight. Now, once they're able to get pit control, just check this out for a second, right? If you're the T side of things, you now have players on pit, on balcony. You get to like aim map. You're all looking in the same direction. You're not being forced to swing around. If we did see a player in pit, or maybe graveyard, or maybe somebody a little bit closer up porch side, these guys coming out halls wouldn't have an easy time. And this was why that strategy worked so easily for the guys from Spirit. And even with the pit position being so commonly known, you can Molotov it, for example. We're seeing almost every single CD player reserve their smoke when that Molotov comes. You drop it in, you give yourself a one-way. It means like, sure, you might not be able to kill yourself, but it takes them a good 10 seconds to flush you out, spam bullets, which they don't want to, and that's why you have that sort of crossfire and use the pit to its full capabilities instead of both in the same position, allowing 3 guns just to gun you down from the same position. You know, sometimes people, they'll watch the pit players and feel like, oh, they're just doing the same thing. Every time we jump to Twist POV, he's staring at the bicycle with an underhand smoke. You know, like that, it feels boring, repetitive, but there is so much more method behind that madness and why we're seeing it so often. Magic's. It's a hard one, isn't it? Excuse me. Magisk
and Twist, prominent Pit players. Yes. Magic's in the server, of course, right now, where we're going to be getting into train when we get back. There is another break coming, but while we do take this opportunity, why don't I remind you about Clip It Chad? You just saw what he can do, and he can do that in an instant. Tweet us with the hashtag #ClipItChad, and we'll be breaking down plays as fast as this Australian can move his fingers. We'll take a break, and when we come back, we'll get into train and see if Ents have got anything to show. These are those moments I don't think anybody else is going to forget. Embrace your destiny, slay your enemy, raise a legacy. No more apologies, trust your abilities, gather the energies. Pull yourself back together, and staying off track forever. Child of the nation, will seek redemption, time for salvation. Today is meant to be day of victory, time for history. Reverse the tendency, fight the entropy, channel your rivalry. You're praying for fortune to come, you're hearing the sound of the drums. It's too late to backtrack, go pack your bag now, keep your feet on the ground and stand up. You've got what it takes to fight back. Don't stop until you black out, out, out. Stand up, up, you've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Give all you got and show them how to make a miracle. Stand up, up, you've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Give all you got and show them how to make a miracle. Go save your team, be a hero. Take home the cup, be a star. They're waiting for you, take aim, shoot your arrow. It's your time to shine, show them who you are. Stronger, gotta go faster, gotta get better, gotta work harder. It's fight or fight now, get up now. Go with the move, go for the goal, lead up the stadium, you know how it's done. Stand up, up, you've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you back out, out. Give all you got and show them how to make a miracle. Stand up, up, you've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you back out, out. Give all you got and show them how to make a miracle. Stand up, you've got what it takes to fight back. Don't stop until you black out, out, out. Stand up, up, you've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Give all you got and show them how to make a miracle. Stand up, up, you've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Give all you got and show them how to make a miracle.
Quite the statement has been made to start things off. Our 11th season of Pro League, and already ENCE looking a little shaky on their first map. It was Inferno picked by none other than the CIS curveball that is Team Spirit, and they delivered. I'm joined by Henry G and Chatty B. We're here to talk about Counter-Strike all day long. Guys, Train's up next. Any different expectations here? At least a little? It can only get better for ENCE at least. It has to at this point. Like, that was absolutely disastrous. But sure, it was the map pick of Team Spirit, but generally speaking, it's a middle ground for almost every single team. Normally seeing the third and deciding map of every series, but for now, that does not set the tone well at all. The AWPing especially, we went to the most AWP-centric map probably in the game right now. D-Train, Aloe didn't post a single AWP kill the entire map there, and if that's anything to go by, Chad, it's not looking good. Yeah, interesting to note, in that entire game of Inferno, there were only 2 AWP kills. 2 AWP kills in that entire game, weird. and both of them were for iDisbalance, who is the primary AWPer over there on the side of Spirit. So going into an AWP-centric map, as Henry put it, a map like Train, with those 2 individuals, we expect to see a lot more from both of them on the big greens. I don't know if that will be the factor here, but if you are Alu and you want to get in feeling in the game like you're doing a good job calling, it's also very good to find impact with that AWP, right? Helps your confidence. Okay, 2 previous in-game leaders of different iterations of Counter-Strike. Did you feel like you were calling better when you were fragging better? Is that like is that just a guarantee? I feel like it definitely is when you feel like you're in the zone yourself and you're dictating where you want to play and you're calling, I'm going to go find a pick here. You guys do this. Right. That's when you're actually in the zone. You're in that zen state almost. But if you're not finding any kills yourself and you're the AWPer getting 0 frags on your best map, you're going to be inside your own head. You're going to be trying to rely on your others to step up. We haven't seen Sergey post anything more than 2 frags in the entire game so far. Really isn't looking good for the 2 big names here. Talking about Train though, historically, Sunny on the T side when he's in Mouse Sports, he is a monster on Train. He should be able to step up here against Team Spirit. He should be able to find space, get some kills going, some openers, which weren't the problem in Inferno. They got opening kills, they just couldn't convert those rounds whatsoever. I don't know what Twister could possibly be saying in their mid-game team talk. They are playing from the ENCE gaming house. So yeah, we saw that, didn't we? There's They've got chance. a little webcam going. Yeah, I'm not sure where that feed is. I just saw it on Reddit. Somebody put up, they've obviously lost their match, so normally what happens after that... Close that stream down. Yeah, you leave, you go have a team talk outside, normally in a new environment. Yeah. The only person left in the room at the moment, or according to the screenshot, it could be fake news for all I know, it was X7 playing Deathmatch. So we'll try and get our sources to work out if their sources are correct. But for now, it appears that X7 getting in a bit of extra headshot warm-up. Sure. And they all need it. Yeah, well... You know, they all need a few things. It did, you know, it does sound like we're kind of just beating a dead horse, but the reality is the independent fundamentals weren't there. People were not hitting their shots, they were losing their duels, and the boys from Spirit were hitting absolutely everything. King of the Krieg, and we're getting ready for Train next. Yeah, they're looking good as a squad so far. The spacing is there, the tactics are basic as well. Really enjoying what they're doing as a squad. They can continue that on Train. It should be another convincing victory here for Team Spirit. We want to see ENCE wake up. And I just want to point this out. When we say basic in this term, we're not talking about that individual you maybe know living down the road. Sure, no exactly. Basic individual. Not that basic. We're talking about basic in a good way. What ENCE was built on is what Spirit were doing quite well here, is the fundamentals, trading. Bật mic rồi. Vâng, và chúng ta cùng trở lại với map tiếp theo là trận đấu giữa Team Spirit và ENCE thôi. Map thứ hai trong cái mobile này sẽ là map đấu đợt trên. Map tiêu đầu tiên thì các bạn thấy rằng là các bên phía của Team ENCE đã biến thành một diễn viên nữ trong một bộ phim GAV quen thuộc. Và không biết rằng map tiêu thứ hai này, đây là map pick của các thành viên bên phía của Team ENCE, thì liệu mọi thứ nó có thay đổi được chút nào hay không? Tuy nhiên thì rõ ràng là sau khi mà chứng kiến cái màn trình diễn map tiêu đầu tiên thì chúng ta cảm giác là rất khó để các thành viên ENCE có thể làm được cái điều gì đó khác biệt trong map thiếu này. Và mong rằng là ENCE sẽ comeback được trong cái map thiếu trên, map pick của chính họ. Để thua trong map pick của mình thì sẽ rất là chán thôi. Và chúng ta cùng đến với ngay diễn biến trận đấu này nào. Sergi muốn first pick nhưng không thành công. Đã phát hiện ra được vị trí iDisbalance rồi, nhưng ENCE chỉ là một tính fake mid thôi và họ đang muốn dồn về B. Bom xe B đang có sự xuất hiện của Chopper ở đây. Bây giờ thì Chopper đã nhìn thấy vị trí Alu rồi, nhưng đó là một tiếng kết thúc rất nhanh của Sunny. ENCE họ đang muốn vào B hay không đây, khi mà đã có những tình huống backup về đến từ 3 thành viên Team Spirit rồi. Back về 3 bom say B. Các thành viên bên phía của Team Spirit đang đẩy rất quyết đoán. Các bạn thấy đẩy thẳng trong cao luôn. Mặc dù họ mất đi một người thì rất sớm, nhưng bây giờ
Idis Balon đang chúng đẩy ngược lại và chúng ta cùng chờ xem đối đầu anh đang là Aerial hạ gục Idis Balon nhưng someday rằng có mắt kịp thời. Bây giờ đang chúng 3 vết 4 nước bom có vẻ như đang muốn cầm ngược về A chăng? Nhưng không, cách biệt NC lại quay ngược về bom say B. Trong khi đó là cách biệt Team Spirit đang bỏ hoàn toàn bom say B rồi. Một tiếng bắt bài và giờ thì chỉ còn lại mình someday rằng đôi góc kia là đẹp. Thà mình hơi sai từ someday rằng. Tiếp theo thì sao đây? Bắn yếu được một người, 1 HP. Tiếng bắn headshot thì phải mà khích hạ gục Dalu và tiếng đưa về là 3 vết 3 và vẫn có một người bay tờ middle. Tiếp tục thì Sunny nằm xuống nhưng giờ thì Sergey sẽ là key player tiếng này. Bây giờ thì X7 đang quăng câu kéo thời gian. X7 phát hiện đối phương rồi, đổi vị trí rất nhanh, bắn yếu được một người. Tiếp theo thì sao? Sergey sẽ làm gì? Quá đẹp của Sergey, bắn lỗi skill rồi và giờ Sergey chỉ đổi được 1 mà thôi. 1 vết 1 nhưng không có kit dành cho Mia. Đây rồi, nhặt được cái kit của đồng đội đánh rơi và chúng ta cũng chờ đợi xem. Tham minh không còn nhiều nhưng lại có smoke dành cho Mia, gỡ bom luôn và bây giờ sẽ là một thùng spam. Hãy chờ xem, trúng 1 viên, trúng 2 viên và đó là chiến thắng dành cho anh em Team NC. Rất may mắn khi mà tình huống spam vừa rồi của X7 lại cực kỳ chất lượng. Có vẻ như quả vừa rồi gỡ gần xong đúng không ạ? Gỡ gần xong anh ơi, giây gần như là giây cuối cùng chỉ còn 0,1 giây nữa thôi. Và đó là đào yếu đầu tiên dành cho bên phía Team N rồi. Suýt chút nữa thì Team Spirit đã có một retake bom thành công. Và bắn lỗi đến từ Sergey, bắn rất lỗi luôn. Đúng còn 0.1 giây rồi anh ơi, 0.1 giây nữa là sẽ gỡ bom thành công. Và N vừa rồi đã có một round thiếu chiến thắng Piston thì cũng cực kỳ là vất vả. Team Spirit một round thì Fox bài luôn. Idis Balon là người có scout và cả là anh chàng Magic cũng vậy. Team Spirit đây là round Fox bài, Mi đang có trên tay tỷ 45. N sao đây? Họ đang tiếp tục hướng đội hình của mình về B. Và liệu rằng họ có phải là một round thi đấu mà tuyên 15 round thiếu đầu tiên chỉ đánh vào B hay không nào? Đây là một round đầu mà NC bắt buộc phải thắng. Bởi vì nếu họ để thua round này thì lượng tiền họ sẽ là rất yếu. Các bạn đều biết rồi, thua round này thì chỉ được cộng 1.400 mà thôi. Di chuyển đến 4 người khu vực bom say B. Và đây là một thùng đánh bài B rồi. Và các thành viên bên phía Magic vừa headshot được Sunny ở A. Như vậy là một thùng đi lẻ đến từ Sunny đã không hiệu quả. Bắt đầu ném full bom và giờ đi tràn vào. Bạn chờ xem, đứng sau smoke và giờ đi lộ vị trí từ Chopper rồi. Một tiếng rất lì lợm đến Chopper nhưng hơi đen cho Chopper. Trong khi đó Sergey đã kê lại chắc chắn. Và giờ thì Aerial đây rồi và đó là mạng dành cho Aerial. Someday Giang đang muốn làm điều gì đó và không một tiếng check góc cẩn thận nào cả. Rồi Someday Giang đang tìm thêm một người nữa. Someday Giang muốn bỏ qua player đầu tiên. Rồi thì Someday Giang thì không được rồi. Alu bằng một cái linh cảm thần thánh nào đó đã lắc tầm quay trở lại. Bây giờ trở lại một mình Magic mà thôi. Mạng thứ hai cho Magic như vậy là không đủ để Team Spirit có cho mình một round thắng. Nhưng trước đó thì Magic cũng đã có một tình huống lời rồi. Một khẩu Scar và bắt đi một khẩu AK, đó là mạng của vị trí Sunny. Cầm khẩu AK đó, hạ gục thêm vị trí Sergi nữa, thêm 600 tiền rồi. Magic sẽ xếp được khẩu AK này và cái giáp 1 thôi. Và đây sẽ là round thứ hai dành cho bên phía Team NC. Một tiếng bỏ người như thế giới đến từ một player của Team Spirit. Nhưng rất đáng tiếc là Alu vừa rồi lại check ngược lại. Đây là Someday Giang muốn bắt thêm một player nữa, các bạn phải hiểu tiếng này. Someday Giang muốn có 2 mạng nhưng không hiểu thế nào Alu lại quay ngược lại, check ngược lại phía sau. Khá là khó tin và liệu có một tiếng lộ trên radar nào hay không nhỉ? Em nghĩ là không đâu. Vừa rồi hướng của Alu không chĩa vào vị trí của Someday Giang một chút nào cả. 2 công dành cho bên phía của team NC. Và đây sẽ là một round kiểu đánh ra nhanh khu bom A chẳng. Ario đây là tình huống muốn tăng rồi. Với quả sốc này thì anh chàng Ario đang phải chậm lại thôi. Team Spirit đang muốn có một tình huống teamwork đẩy vào IV và kết thúc điểm Alu. Nhặt thêm được cho mình một khẩu AK và một quả smoke nữa. Tuy nhiên Someday Giang vừa nằm xuống với Sergey vẫn có thể làm được nhưng Magic ngay lập tức đã bị hạ gục rồi. Bây giờ thì sao đây? Vẫn chưa thể nhặt được súng mà Mia thì đang muốn làm cái điều gì đó. Nhưng cả 3 player bên phía Team Spirit đều không hề có giáp trong round này. Idis Balon quyết định móc vào khu middle. Nhưng tôi nhìn thấy rằng đội hình của các thành viên bên phía NC đang kê rất chắc chắn. Có một người kê mid đó là Aerial và không hề có một cơ hội nào để có thể móc được. Có lẽ là một quyết định di chuyển xuống khu vực IV và nhặt thêm một khẩu súng nữa nó sẽ là quyết định hợp lý hơn rất nhiều. Idis Balon đang có một tình huống kê ngược lại khu middle. Đây là một tình huống kê khẩu USP rồi, hơi khó. Nhưng với một tình huống xếp súng ở mid đến từ N thì họ cũng sẽ bảo toàn được cái số lượng súng ở trên người mình mà thôi. Round thứ 3 dành cho bên phía team NC, không thể nào khác được. X7 đang có khẩu mác 10, X7 đang đi bắt súng. Sunny cũng một mạng rồi. Ario kết thúc điệp mì thành công. 2 khẩu súng to của Team Spirit cố gắng muốn giữ đã rơi đi rồi. Idis Balon
không thể làm gì được hơn với một khẩu USP trên tay. Một round đấu mà bộ đôi ở khu vực IV đã quá cục. Vừa rồi thì cả hai player ở IV đều không có giáp nhưng họ vẫn quyết định lao ra bắn nhau để cố gắng pick súng của đối phương. Tuy nhiên thì round này thì các thành viên bên phía của Team Spirit vẫn đủ tiền để full buy một cách bình thường. Trong khi đó thì NC với lượng tiền như này họ sẽ full buy được thêm ít nhất là một round đấu nữa nếu để thua round đấu này. Sẽ là một đội hình 4A thời điểm đầu đến từ Team Spirit. Trong khi đó các thành viên của Team NC một quả smoke che của một sandwich và không có bất kỳ một quả smoke che tủ điện nào cả. Đây chỉ là một tình huống ném bom để hút đạn của đối phương. Có vẻ như vừa rồi Alu đã nhìn thấy vị trí Magic rồi và một tình huống bắn trong mù lòa. Alu kết thúc điểm Magic rất nhanh, nhưng ở khu vực bom side B thì họ vẫn đang chỉ là những tình huống đi lấy thông tin mà thôi. Một round đấu mà các bạn thấy rằng kinh nghiệm của Alu đã chiến thắng sức trẻ của Magis khi mà cái tình huống bắn tham minh rất chính xác của mình. Magis chủ động ném flash để repick nhưng không thể được khi mà Alu là một player quá lão lạc, đẩy khu vực trên cao và Chopper là nạn nhân tiếp theo. Có vẻ các thành viên của Team Spirit đang bắt đầu gặp khó rồi. Với những việc bị mất người thì họ đang chủ động đẩy các vị trí khác. Nhưng rõ ràng đây là một trận đấu mà NC đang kê lại là cực kỳ chắc chắn. Họ không cho Spirit có thể bắn láo được. Và có vẻ như sau cái bất ngờ ở Matthew Inferno thì En đã trấn tĩnh lại bản thân mình rồi. Những round thứ đầu tiên Matthew ở trên này đang diễn ra theo ý muốn của bên phía team NC. Và Alu có triple kill trước khi bị AGO bởi Sam Dai Young. Và anh chàng này cũng đã lộ ra vị trí cuối cùng của Team Spirit rồi. Sunny sẽ là người kê lại lát thôi. Và bom sẽ là thật thành công trong vụ bom xe B. Round thứ tư dành cho bên phía team N là không thể nào khác được. Tỷ số sẽ là 4-0. Không có cơ hội để retake bom. Có lẽ Sam Dai Young nên nhặt khẩu hộp và đi xếp súng. Tuy nhiên thì thời gian vẫn đang còn là quá nhiều. Sam Dai Young thì vẫn đang cố gắng di chuyển. Đây rồi, bắn thẳng vào mặt của Sergei. Một vết 3. Và liệu có giữ được cho mình khẩu M4 này hay không đây? Vẫn đang là những tiếng sủi đến từ Sam Dai Young. Đổi góc rất nhanh nhưng các thành viên bên phía NC đã bao vây vị trí của anh rồi. Không còn nhiều hướng để di chuyển. Và liệu rằng Ariel có đẩy vào khu vực cuối tàu bom này hay không? Sam Dai Young đang sống trong sợ hãi đây. Ariel đã lốc thẳng khu vực này rồi. Có một quả lửa nhồi vào rất khó chịu luôn. Có vẻ như Sam Dai Young sẽ xếp được quả M4 này thôi. Bút dành cho bên phía team NC. Rất may là Sam Dai Young vừa rồi đã xếp thành công khẩu M4. Những tiếng ném nết và ném lửa cho thấy rằng là 3 player NC đã lock được vị trí của Sam Dai Young. Họ biết Sam Dai Young đứng ở đâu, nhưng cái tình huống đẩy của họ thì hơi chậm một chút. 4-0. Và bây giờ thì bên phía Team Spirit round này thì khả năng cao sẽ là một round đấu semi-buy thôi. Lượng tiền của họ đang là hơi yếu nhưng họ hoàn toàn có thể lên cho mình những cái giáp 1. Vẫn còn đó là một khẩu M4 đến từ Sam Dai Young. Đúng như vậy rồi, một tình huống hát bài đến từ bên Team Spirit. Mi có một tình huống đẩy đường cao B nhưng mà anh chàng Mi này cũng chỉ có một mạng trước khi bị kết thúc bởi sơ gì. Bom side B bây giờ chỉ có mình Chopper với một khẩu 5-7 và một cái giáp 1 sẽ là hơi khó. Sunny đã bò ra đến khu ô lốp rồi và có vẻ như Idis Balon đã nhìn thấy được vị trí Sunny. Nhưng Idis Balon với một khẩu DE anh chàng này đang phải chọn một góc khác và gọi SDI về kê ngược lại như vừa rồi. Nhưng Alu đã kết thúc được SDI ở camera là rất nhanh rồi. Sam Dai Young cố gắng pick người và bây giờ là một tiếng bắn tốt đến từ Idis Balon. Alu kê trước khi nó bị hạ gục. Trong khi đó Sunny hạ gục được vị trí của Magis rồi. 3v2 biết luôn vị trí của đối phương. Quả flash là chất lượng đến từ Sunny. Thêm một tiếng ném lửa vào không cho Idis Balon có một góc đứng đẹp. Bây giờ thì lộ vị trí Idis Balon có cho mình double kill. Trong đó thì Chopper. Đây rồi, Chopper móc được X7 và chỉ còn lại một mình Sunny đã lộ vị trí từ trước đó. Bom đã rơi. Sunny sẽ làm gì đây? Góc kê đang là quá đẹp dành cho Idis Balon. Sunny sẽ cố gắng nhưng đang tiếng móc về IV đến từ Chopper. Sunny đối đầu với cả Idis Balon. Sủi rất nhanh đến từ Idis Balon. Các bạn thấy một tiếng di chuyển là cực kỳ khéo. Trong khi đó thì bom rơi ở khá xa và có vẻ như tiếng bật zoom vừa rồi Sunny đã nghe thấy. Giờ thì Sunny sẽ cố gắng pick Chopper, nhảy qua nhưng không thể được khi mà phản xạ của Chopper là quá tốt. Và tỷ số là rút ngắn xuống còn 1-4 dành cho Team Spirit. Liệu có phải là một màn comeback đến từ các viên Team Spirit hay không? Anh đang nghĩ rằng Team Spirit sẽ comeback với tỷ số 5-4 nữa anh Bom ạ. Anh nghĩ rằng là có khi là thắng luôn ở trong cái map thiếu này chứ không chỉ ở 5-4. Chúng ta hãy xem lại tiếng bắn của Idis Balon. Một tình huống mà có vẻ như là Alu đã đổi sang góc kê khác. Alu đã nghĩ rằng là đối phương sẽ không dám ra ở vị trí đó một lần nữa. Thì Idis Balon đã làm một điều mà Alu không ngờ tới.
1-4 dành cho bên phía team Spirit, và em chỉ cần thua một round thiếu thôi, họ đang có dấu hiệu yếu tiền. Nhưng Sunny đang muốn xuất tích ở middle, không được rồi. Sunny sẽ làm gì đây? Gọi thêm hội ra. Một mạng Sunny, Magic đổi một nhưng Mi bị kết thúc đi bởi Sunny rồi. 2 mạng dành cho anh chàng nắng này. Vâng, anh chàng nắng này vẫn đang muốn tăng về tiếp tục khung tàu sau nữa. Nhưng không biết rằng Magic có biết điều này không đây. Magic đang tự đẩy qua chính quả smoke bên phía team N trả vào khu sandwich này. Nhưng Magic đã kết thúc việc Sunny thành công. Tình huống đưa về là 3v3 rồi. Tuy nhiên thì bom này cầm ngược về B và các thành viên phía team Spirit đã bỏ hoàn toàn B trong round đấu này. Một tình huống bỏ B và rất khó để có thể retake được khi mà các thành viên bên phía của team NC đang còn quá nhiều bom. Vẫn còn đó là 2 quả smoke và 1 quả bom lửa. Và tôi không nghĩ rằng là team Spirit nên cứu bom. Sẽ là một round đấu xếp súng thì hơn, nhưng Idis Ballen liệu có bắt được vị trí của đối phương hay không? Không check góc, và như vậy Sergey mới là người có mạng. Sẽ là một pha xếp súng thôi, và tỷ số sẽ là 5-1 dành cho NC. Tuy nhiên nếu như xếp được thành công 2 khẩu súng này, round sau bên phía team Spirit vẫn có thể full buy một cách bình thường. Một round đấu bộ đôi bom CA chết quá nhanh. Và thậm chí rằng ở trong round tiếp theo, Idis Ballen có thể có cho mình một khẩu AWP. Cái lượng bonus tiền của anh được cộng vào sau round thiếu này là đủ để lên khẩu ốp. Sergi vừa rồi đã có một tình huống chiếm vị trí là rất tuyệt vời rồi. X7 ở đây nằm xuống dưới họng trúng của Chopper. Vẫn còn đó là Sergi nữa. Đấy là một góc được bắn trước. Sergi đã nhìn thấy chân rồi, nhưng không thể nào có mạng tiếp theo để Sergi. Bây giờ thì chúng ta xem lại những tình huống đánh đến từ các thành viên bên phía của team NC. Những dấu X được gạch lên, một pha phân tích. Đây là một tình huống phân tích tình huống của ESL. Và chúng ta cùng trở lại với round tiếp theo thôi. Alu đang có mặt ở IV này. Bên phía team N họ đang dồn đến 3 người dọc IV. Có phải như đây sẽ một tình huống di chuyển của IV chẳng? Nhưng có lẽ sẽ là không rồi. N sau khi nhìn thấy quả smoke của IV, họ đang muốn đổi hướng. Các thành viên của team Spirit họ đang đẩy đến 4A thời điểm đầu. Và đây một đội hình 4A thì sẽ là những tình huống chặn đớt của bom A sẽ là rất dễ dàng với 4 người thôi. Đang di chuyển khá đông người vào đường trong B đến từ thành viên của team NC. Và đây là một round đấu mà các thành viên Spirit có cho mình đủ súng. Chopper lần này quyết định cho mình một pha solo B ở rất xa. Và hình như là NC đang muốn đánh B thực sự rồi. Một pha bách về đến từ Mia. Mia vẫn còn một quả smoke nữa. Timing này tôi nghĩ rằng trả ra là hợp lý. Và đúng là như vậy. Mia trả ra một quả smoke. Và sau đó thì góc đứng của Chopper trở nên đẹp hơn. Team N họ đang muốn dồn đội hình về đánh B. Và đây sẽ một tình huống xô ra từ khúc đường cao. Nhưng trong bom B đang là vị trí Chopper cũng như là Mi. Mi đang có một khẩu M4 silent. Liệu rằng đây phải tình huống xông đường cao hay không đây? Đúng rồi, Chopper kết thúc việc Ario thành công. Mi phát hiện ra thêm một người nữa ở bên phía team NC. Bom đã rơi rồi, tự block bom của nhau hơi đen đến từ bên phía team NC thôi. Idis Ballen kết thúc việc sờ gì. Sunny đang muốn tăng ra. Nhưng mà Sunny liệu rằng đã nhìn thấy cái lưng của Sam Dae-jang hay chưa đây? Chắc chắn đó là một tiếng là Sam Dae-jang đã lộ. Tuy nhiên tham mình không ủng hộ dành cho bộ đôi bên phía của NC. Định cầm bom ngược về A nhưng không thể được. Bây giờ thì X7. Đó là dấu chấm hết dành cho X7. X7 biết vị trí của Magic. Nhưng rất đáng tiếc là khẩu súng của X7 là quá yếu. 2 năm dành cho các viên của team Spirit rồi. Chúng ta xem lại một tình huống ném smoke lỗi. Nhưng không phải là do lỗi của người ném smoke. Và đó là lỗi của tình huống di chuyển của Sunny. Bởi vì rõ ràng người đồng đội của anh đang ném smoke thì Sunny tự nhiên giạt vào chắn mặt. Thì không thể có chuyện là quả smoke không lỗi được. 2 năm dành cho bên phía team Spirit. Và N họ đã có dấu hiệu yếu tiền rồi. Họ đang phải eco vừa rồi vừa chém nhau vào, vừa chém ra vào người nhau rồi. Có vẻ như đó là tình huống chém của Alu thì phải. Adio chưa nhìn thấy mặt đầu, mặt địch đầu thì còn đó 64 HP. Alu muốn có một tình first pick ở khu vực đường dưới B nhưng không được rồi. Vị trí của Chopper đã sủi đi là rất nhanh rồi. Một round đấu mà các viên của NC bắt đầu chuyển sang chế độ tấu hài. Có vẻ như 5 round là quá đủ dành cho họ trong cái map thiếu đời trên này. Đến lúc này thì các thành viên bên phía team Spirit phải bắt đầu bắn thật chăng? Chúng ta hãy cũng chờ đợi xem. Có một khẩu ọp. Bây giờ các thành viên team N họ đang muốn xô ra từ Flatter nhưng không được rồi. Sam Dae-jang có một mạng, Mi kết thúc đi một mạng nữa. Double kill dành cho vị trí của Mi.
Bây giờ chỉ còn đó là Alu cũng như Sergi thôi. Alu đang có một khẩu AWP. Anh chàng này vẫn đang kê để cho một tình huống bò trườn của anh chàng Sergi ở khúc cuối. Bây giờ thì Sergi nhìn thấy cái lưng của anh chàng Samdaijang rồi. Một mạng biết luôn một người nữa trong khúc tàu bom. Nhưng Sergi sẽ làm gì với khẩu USP đây? Sergi nằm xuống, Alu đổi mạng của Chopper thành công. Tình huống đưa về là 1vs2. Bom thì đã rơi rồi. Alu sẽ làm gì trong một tình huống clutch này đây? Đang cố gắng xử lý đến từ Alu, nhưng bộ đôi bên phía của team Spirit đang có một sự liên kết là khá tốt. Hai người kê trước và kê sau và đứng rất gần nhau. Và bây giờ thì Alu đối đầu với cả Iris Balon hay Hopper. Nết bắt đầu được ném ra đến từ Alu để gây sự chú ý của đối phương. Quả Nết là trúng và bây giờ là double kill để cho Alu. Tiếp tục làm đúng 1vs1 15 giây. Nhặt bom và chỉ có thể vào A thôi, nhưng trốn rất kỹ đi từ Mia. Và Alu không đoán được điều này. Và tỷ số là 3-5 dành cho team Spirit. Nhưng đó là đấu cực kỳ vất vả của Spirit trước NC. Alu đã bắn quá bay trong round đấu vừa rồi, nhưng pha xử lý cuối cùng của Mia là một tiếng xử lý thực sự chất lượng. Một pha xử lý đã khiến cho Alu không ngờ tới. Round thiếu thứ 3 dành cho bên phía team Spirit. Và En vừa rồi một round thi đấu eco rồi, họ chỉ có duy nhất khẩu ọp trên tay của Alu, nhưng Alu vừa rồi đã lấy đi được 3 cái mạng của hai bên phía team Spirit. 3 năm rồi, Spirit sẽ có một round full buy đầy đủ và Magic sẽ là người bắn ọp dành cho đội hình đến từ CSGO. Sunny liệu rằng có phải làm tình huống first pick hay không đây? Ồ không, Sunny chỉ là một tình huống lấy vị trí ở window thôi. Đội hình của En họ đang di chuyển lên cục lầu B là khá đông đó. Chopper vẫn là cái tên quen thuộc. Anh chàng này có vẻ như đang muốn đẩy clear cục đường cao B. Đây là một tiếng kẹp chéo đến từ bộ đôi bonsai B, khi mà player kê off sẽ là người player kê trực diện vào, và nếu như player bắn off bắn trượt thì Chopper sẽ là người dạp ra để đổi mạng. Chúng ta thấy rằng những tiếng cường skill để giữ bom đến từ bộ đôi của team Spirit. Và các thành viên bên phía NC thì chưa có một tiếng gây áp lực nào bonsai B, và điều này đồng nghĩa với cái rằng Chopper sẽ còn cho mình full bộ bom. Và bây giờ thì Chopper thậm chí có đẩy được ra một vị trí đứng rất đẹp. Nhưng cái việc NC có vẻ như họ biết điều gì đó, họ vẫn đang kê lại. Và bây giờ thì Chopper lộ rồi. Vâng, cố gắng đến từ Chopper nhưng không thể được. Một pha đẩy rất liều lĩnh đến từ Chopper. Rõ ràng là NC đã bắt đầu bắt bài được các thành viên bên phía của team Spirit. Từ đầu trận đến giờ thì Spirit đẩy quá nhiều. Và đây rồi, đến lượt Mia đang đẩy lên, và tham minh có chuẩn hay không. Như vậy là Alu vừa bỏ tâm đi. Bộ đôi IV đã bắt đầu đẩy rồi. Tôi nghĩ rằng team Spirit cần phải đẩy nhanh hơn. Họ phải lấy thông tin và họ phải back về bonsai B. Disbalance đang người solo và giờ thì biết rằng là bonsai A clear rồi. Back về B rất nhanh nữa anh về team Spirit. Một pha đẩy hợp lý. Bom được trả ra ở trong dưới và có một góc kê đẹp lên vùng trong cao. Samdaijang đổi được mấy đây? Một mạng cho Samdaijang. Đổi vị trí là rất nhanh, nhưng sơ gây hết shot Samdaijang. Alu kết thúc được Magis. Tiếp tục làm tiếng bắn tốt đến từ Disbalance. Biết vị trí của đối phương nhưng chưa thể bóp cò được. Trong khi đó thì vẫn chưa thể móc tới nơi. Bom thì đã đặt được thành công rồi. Sẽ là rất khó cho Mia trong pha xử lý này. Vẫn đang có Sunny kê lại trên khúc đường cao. Mi đang đẩy rồi, nhưng Mi sẽ gặp vị trí Sunny thôi. Sunny là người kê trước và ai là người giành chiến thắng đây? Đó là anh chàng Sunny. Và chỉ còn mình Disbalance trong một tình huống 1vs3 sẽ là khó dành cho anh chàng Disbalance này. Đã nghe đến một người ở cuối khúc tàu 3 rồi, nhưng di chuyển vị trí là cực kỳ khéo léo đến từ vị trí X7. Ai sẽ là người giành chiến thắng đây? Disbalance đã gặp quá nhiều khó chịu và đó là mạng dành cho vị Sergi. Round thứ 6 dành cho bên phía team N rồi. Tỷ số bây giờ là 6-3. Một pha đẩy lấy thông tin khá hay, nhưng vấn đề là player trong bom đó như là Chopper đúng không? Chopper, à không, như vậy Chopper là người chết ở đường cao, chết đầu tiên. Player trong bom đúng vừa rồi chỉ đổi được 1. Đó là một tiếng đổi 1 và không nên nằm xuống nhanh đến như vậy. Trong khi đó thì Alu cũng hạ gục một player bắn mỏng bên phía đối phương khá nhanh. Tỷ số bây giờ là 6-3 và như vậy là một round up cố đến từ thành viên team Spirit rồi. Tràn A nhanh dành cho NC. Chúng ta cũng chờ xem chống pha tràn A nhanh này như thế nào đây. Sunny đang đẩy lên, một tiếng tăng ở khu vực tàu 6 đến Sunny. Mang cái kết shot aerial rồi. Sunny biết rằng ở trên vùng tàu có người. Đây là một tiếng sấy mắc 10 quá kinh đến từ Sunny. Nhưng Disable hạ cũng được sơ gây. Sunny cũng nằm xuống bởi Samdaijang. Và tiếng cũng được đưa về là 4vs2. Samdaijang đang thi đấu cực kỳ hiệu quả với câu AUG của mình. Alu bây giờ anh chàng này đang bò vào khu tàu 6 rồi. Alu đang muốn pick người trong khu tàu bom, nhưng trong tàu bom Samdaijang đang trốn rất kỹ rồi. Alu liệu rằng anh chàng này có pick được người hay không đây? Khu vực IV chỉ có một mình vị trí của Magic thôi. Magic sẽ là người kê lại những tình huống bò trườn lẻ của tàu 6. X7 đang phải kê ngược lại móc. Anh chàng này đang rất sợ những tình huống móc thôi. Alu sau những tình huống bật tâm vừa rồi thì có phải như đã bị lộ vị trí rồi. Đã lộ vị trí đến từ Alu. Và bây giờ thì di chuyển như thế nào đến từ bộ đôi của NC khi mà
tứ phía đều là địch. Như vậy là phát hiện ra đối phương, quả lửa được ném vào nhưng nó có chính xác hay không. Sam Đại Giang vẫn đang sinh tồn rất tốt ở trong bom và đang một tiếng áp sát đến từ vị trí của X7. Tuy nhiên thì Magic đã có pha cover hoàn hảo, chỉ lại một mình Alu mà thôi. Góc kèo là rất đẹp và như vậy là Alu bắt được Idis Balon. Double kill dành cho Alu, triple kill dành cho Alu rồi. Liệu có một tình huống clutch hay không đây? 1v4 clutch chẳng. Đối đầu anh đang là Magic. Magic đang trèo lên auto bom và giờ thì đó không phải là quá kill dành cho Alu, bắn trúng chân mà thôi. Quá đáng tiếc dành cho Hoàng thượng Alu và xử lý vừa rồi. 3 mạng rồi và bắn yếu player cuối cùng của đối phương. Và đây chúng ta hãy cùng nhìn lại cái highlight này của vị trí Alu, đẩy ra từng người một bắn nhau. Alu làm hết, đã có đến 3 mạng rồi. Đây là một tình huống phản xạ tốt hơn đến từ vị trí của Magic. Round thứ tư dành cho bên phía team Spirit rồi. 4-6 bên phía City Side thì cần phải lên nhiều round nhiều nhất có thể ở map đời trên này. En họ vẫn đủ tiền full buy nhưng đây sẽ một key round. Rớt ra phụ tấu 6 rồi nhưng Sam Đại Giang hạ gục được Ario. Nhưng Sunny chỉ còn đó là 34 máu thôi. Sunny liệu rằng đã bị lộ hay chưa đây? Magic đang kê lại rất cẩn thận. Nhưng X7 thì đã lộ rất nhiều tiếng của IV này. X7 nằm xuống, Sunny vẫn còn sống sót mặc dù chỉ còn đó là 34 máu thôi. Một trận đấu mà X7 đang rất thọt. Các bạn thấy rằng 1 chết 6 và bây giờ đổi hướng sang bom side B. Chopper đứng quá đẹp, một mạng cho Chopper. Tiếp theo là một pha cover tốt đến từ Idis Balon. Giờ thì Sunny, dấu chấm hết dành cho Sunny và tỷ số là 5-6 dành cho các viên team Spirit. Round sau thì NC hết sạch tiền rồi. Sẽ làm round đấu full eco và có lẽ tỷ số sẽ là 6 đều thôi. Team Spirit sau những round yếu đầu tiên hơi chệch choạc thì có vẻ như họ đã vào nhịp của trận thi đấu này rồi. 5-6 dành cho bên phía Team Spirit và rất dễ sẽ là 6 khi mà round tiếp theo, round thứ 12 thì En chỉ là những khẩu Glock mà thôi, những khẩu Glock không giáp. Và X7 tính đến thời điểm hiện tại, Alu đã chơi đến 11 frag rồi, còn anh chàng X7 này mới chỉ có 1 mạng mà thôi. Với 5 khẩu Glock thì có vẻ như En đang muốn ở nhà và có thời gian để cho Alu đọc thêm tactic nữa cơ. Tuy nhiên Chopper đang có một tung đẩy với khẩu MP9. Rõ ràng là các viên team Spirit họ đã đọc được tiền của NC. Họ biết rằng đây là một round đấu full eco của NC và họ sẽ tận dụng khẩu MP9 để cày tiền. Đúng những gì tôi nói thì nạn nhân đầu tiên mang tên Sergey. Và những cái tên tiếp theo sẽ là những ai đây? Chopper hoàn toàn tới đẩy tiếp. Trong đó Sam Đại Giang cũng có một khẩu MP9 khác và bây giờ thì bắt đầu tràn ra mid rồi. Đấu súng, double kill cho Chopper. Và đó cũng là 2 mạng đến từ Mia. Một round đấu siêu nhanh dành cho các thành viên của team Spirit và tỷ số bây giờ là 6 đều. 6 đều dành cho bên phía team Spirit rồi. En sẽ có một round thì full buy đầy đủ. Và Alu, anh chàng này đang không có đủ tiền để lên off. Alu đang chấp nhận bắn cho mình khẩu AK thôi. 5 khẩu AK thì En sẽ tăng tính cơ động cho cái đội hình của mình lên hơn. Tuy nhiên thì từ đầu trận giờ thì Hoàng thấy rằng cái khẩu off trong tay của Alu luôn luôn có một cái tác dụng rất là quan trọng trong những tình huống tràn vào bom. Và round này thì khi mà không có off nữa thì không biết rằng cái viên của team NC sẽ làm gì. Ario đã muốn tăng ra nhưng Idis Balon có một phản xạ là quá tốt. Bây giờ thì sao đã chiếm được tủ điện rồi. Có đấu súng Sunny hạ gục Mia. X7 kết thúc được Idis Balon. Bây giờ trong bom vẫn còn đó là Sam Đại Giang. Trong khi đó thì Magic cũng đã nằm xuống. Một toàn bộ đội hình của team Spirit bị sụp đổ hoàn toàn. Những tiếng huống tràn từ mid và cái visa và Chopper chỉ còn lại một điều duy nhất để có thể làm đó là đi xếp súng mà thôi. Vừa rồi Idis Balon đã có một mạng rất sớm để cho bên phía team Spirit. Nhưng En họ đã tràn ra bom xay A là cực kỳ nhanh. Những tình huống bắn của Magic và STI thì không được rồi. Chỉ còn đó một người trong tàu bom thì sẽ là quá khó để giữ khu bom xay A. Khi bom xay A bị tràn từ cả mid và cả khu IV ra. Round thứ 7 dành cho bên phía của En. Một round đấu siêu tốc dành cho các thành viên của team NC. Nó đã thành công. Và đây cũng là một round đấu mà X7 đã có cho mình đến 2 mạng. Em phải nhớ Frat lúc đầu đang là 1-2-7. 1-2-7 bây giờ là thành 3-2-7. Và đó cũng là lý do tại sao mà NC cũng round đấu dễ dàng như vậy. Khi mà X7 đã có đến 2 mạng thì không có lý do gì để NC có thể thua nữa. Và đây là một tình huống mà X7 đã có một pha tăng cơ rất tuyệt vời rồi. Kết thúc mạng của Idis Balon và lẩn vào trong quả smoke này. Hạ gục nốt anh chàng Sam Đại Giang. Như vậy là Hoàng có thể thấy một sự khác biệt hoàn toàn. Đó chính là X7 là người thường đi IV. Nhưng round đấu vừa rồi X7 lại là người tăng ra tủ điện. Có vẻ như là các viên NC đã có một sự hoán đổi vị trí khi mà từ đầu trận giờ X7 không được chơi game nhiều. Round thi đấu thứ 14 nào. Team Spirit lần này họ đang có đến 2 người cũng off. 2 người cầm off ở trong map đời trên này thì Team Spirit sẽ có rất nhiều tầm nhìn. Nhưng bên phía Team Spirit thì sao đây? Họ có vẻ như đang muốn cương gần vào khu
Ladder, Samdai Young đã được cài ở vị trí này rồi. Idis 3 lần thì muốn có một tình huống first pick và kết thúc điểm Alu thành công. Một pha mà Alu kê ở trên nóc tàu 5 nhưng mà Iris Ballen lại bò ra ở phía dưới. Trong khi đó thì bây giờ thì Mia đối đầu với Sunny. Có nhìn thấy hay không đây? Góc kê Mia là một góc rất dị. Bây giờ thì Sunny không đoán được ra rồi. Sunny đang muốn nhặt súng. Có vẻ như Mia vừa rồi đã bắt đầu nổ súng. Mia đã lộ vị trí. Trong khi đó thì Ariel, có lẽ là một tiếng Ariel ăn một quả nết vào mặt thì phải. Tôi nhìn thấy năng lượng máu Ariel giờ chỉ còn lại 60 mà thôi. Có quyết định nhảy xuống Ladder Room. Nhưng Samdai Young đang giữ một vị trí rất chắc chắn. Và chúng ta hãy chờ xem quả nết này có đau hay không. Như vậy là một quả nết chỉ đấu được 21 máu. Và đây rồi, 2 mạng dễ dàng dành cho Samdai Young. 2 cái sọ. Và đó là một round đấu 5vs2. Không còn quá nhiều hy vọng dành cho bộ đôi Sunny và X7. Round thứ 7 dành cho Team Spirit, chỉ còn cách đó là 40 giây thôi. Bây giờ thì Sunny sẽ làm gì nào? Sunny đang bị khóa vào bởi Idis Ballen rồi. Và đó là một mạng rất dễ dàng thôi. X7 kết thúc điểm magic thành công và cũng lộ vị trí rồi. Quá khó dành cho X7 khi quả bom vẫn đang ở T-base kìa. X7 đang đi đến 4 hướng nhìn vào. Và anh chàng này sẽ làm gì tiếp theo đây? Trèo lên tàu 6 và không được rồi. 7 đều dành cho Spirit. Nên là một tình huống xếp súng thì hơn. Nếu như nhìn về lượng tiền, các bạn thấy rằng là cả 4 player còn lại của NC đều còn đủ tiền để full buy. Nhưng riêng X7 rất yếu tiền. Và đặc biệt đây là round đầu cuối cùng. X7 có một tình huống cố gắng xử lý trong vô vọng. Và có vẻ như là với việc chốc quá, X7 đã không thể nghĩ được điều đó. Sẽ là một round đấu mà X7 phải sử dụng khẩu P50. Trong khi đó thì Alu thì đang có một round lên off không giáp. Vâng, và Alu đã cầm ọp rồi. Thượng Phương bảo kiếm được trao về Hoàng Thượng. Mà liệu rằng anh chàng này có thể làm được hay không đây? Alu một quả lửa chặn đẩy không ai đi. Và Alu đối đầu với Magic. Anh chàng này vừa rồi có vẻ như đã đứng một góc hở chân thì phải. Trừ 96 máu đến từ anh chàng Magic này. Một tình huống như là hở cánh tay. Tuy nhiên thì X7 vâng, cũng rất bất ngờ khi Magic yếu đến vậy rồi vẫn lao ra cầm ọp ngắm kê trước. Và đó là một tình huống đặt tâm cực kỳ chuẩn xác. Bây giờ thì tràn ra bom xe A đến từ NC. Samdai Young sẽ đổi được mấy đây? Một góc đứng cực kỳ là bất ngờ. Mia hạng gục Ariel, Samdai Young headshot cho Sunny. Alu đổi cho mình một mạng. Nhưng giờ thì Sergey cũng đã nằm xuống rồi. Còn lại một mình Alu từ 1v4. Đổi được một rồi. Bây giờ có làm hay không? Lát round rồi. Nhưng không thể được. Kìa Mia đã có một tiếng bắn tốt hơn là rất nhiều. 8-7 dành cho Team Spirit. Nhưng tuy nhiên 7 round đấu bên phía T-Side, tôi nghĩ rằng đó là một cái điều gì đó thành công dành cho các điểm Team NC rồi. Và chúng ta cùng chờ đợi trong mấy phút nữa trước khi đến với hiệp 2 của trận đấu này. One fight, but it's not the end. So get back up and fight again. Take one step, take another. Find the strength for your brothers. Erase the doubt with your battle cry. You feel the earth move to the drum of steel boots. Banish the fear inside. You're strong enough that you don't have to hide. No, you don't have to hide. You're strong enough with your battle cry. Clash of steel spills your blood.
but you have to fight again. So take one step, take another. Find the strength for your brothers. Erase the doubt with your battle cry. With your battle cry. You feel the earth move to the drum of steel boots. Banish the fear inside. Quay trở lại với trận đấu giữa Team Spirit và NC. Tỷ số hiện tại đang là 8-7 nghiêng về phía các thành viên của Team Spirit. Vâng, trên màn hình chúng ta thấy một cái thông tin là 3 game gần nhất ở N mà bắn mắt thứ đời trên này thì họ đã win 2 trên 3 lần. Như vậy là một thông số có thể nói là có lợi đôi chút dành cho thành viên của Team NC. Và bây giờ thì round đấu Piston sẽ diễn ra như thế nào đây? Ai sẽ là người lên bom? Có vẻ như Sunday Jung nào? Không, như vậy là Chopper sẽ lên cho mình một quả smoke. Drop 1 P50 cho Magix. Có vẻ như Magix cũng đúng là player tay to nhất hiện tại của thành viên Team Spirit. Tại vì những người được trao cho khẩu P50 thường là những player rất là quan trọng. Có thêm một quả flash nữa. Tôi nghĩ rằng là với cái lối chơi của mình thì Team Spirit sẽ di chuyển, sẽ thi đấu có thể nói là cực kỳ an toàn. Trong đó thì bên phía của NC, Alu được tin tưởng trao cho một khẩu CZ75. Và đây là đúng đẩy về từ Alu. Vâng, đổi được một mạng rồi và bây giờ Alu đã sủi về. Một tình huống được trao cho một khẩu súng có thể nói là hợp lý, nhưng Mia vừa tràn ra bom CA và kết thúc Aerial 4 vết A3, một tiếng đẩy B nhưng lại mất bom CA đến các thành viên của team NC. Đắp một kill dành cho Alu, đừng có đùa với tôi. Một trận đấu mà Alu đang bay, trong cái đó thì Chopper bị bắn rất yếu rồi. Đây đúng đổi hướng đánh về bom say B. Vẫn còn đó là Sergey, và đó là pha bắn quá tốt đến Sunday Jung và cả Magic cũng vậy. Sergey đang muốn làm điều gì đó, lộ vị trí rồi. Và bây giờ là một tiếng headshot chất lượng đến từ Chopper. 9-7 dành cho Team Spirit. Vâng, Alu được trao cho một khẩu CZ75. Nó không khác gì là một thượng vương bảo kiếm cả. Tuy nhiên thì bên phía đối phương, Magic cũng có một khẩu P50. Và chúng ta đã thấy rằng chất lượng của những khẩu súng có giá trị khác ở trong những round đấu Pistol này đã được thể hiện. Round game thứ 9 dành cho bên phía Team Spirit. Pistol round luôn luôn là một round game rất quan trọng. Và Team Spirit có khả năng để nới rộng tỷ số hơn. Khi mà round thi đấu thứ 17 này thì N chỉ là một round thi đấu eco với những khẩu lục mà thôi. Một round eco full đến từ NC. Và có vẻ như là NC đang muốn round thi đấu tiếp theo sẽ là một round full buy, dùng áp cố chăng. Trong khi đó các anh về Team Spirit, anh đang có một cái linh cảm là kịch bản ở bên phía T-side nó sẽ giống so với cả map phía trước. Liệu điều đó có xảy ra hay không? Nhưng Aerial vừa vả mặt được cú bia rồi. Khẩu AK đã rơi và giờ Idis Balin muốn lao vào. Một mạng cho Idis Balin, 2 mạng rồi. Triple kill cho Idis Balin, tham súng với chúng tôi này. Trong đó X7 đổi được một mạng nhưng Sergey đã nằm xuống với Chopper. Khẩu AK hóa ra chỉ là mồi nhử mà thôi. Và đó là round thắng thứ 10 cho các viên Team Spirit. 3 player của team NC lao vào và tìm cách nhặt khẩu AK và sau đó thì tặng cho đối phương đó tổng cộng là 1.800 đô. Mỗi một cái mạng với khẩu Mark 10 có trị giá là 600 đô chứ không phải là 300 đô như thường lệ nữa rồi. Ngư ông đắc lợi gọi tên Idis Balin, một tình huống cầy tiền với khẩu Mark 10 và Idis Balin ở ngay round thứ 3 của second half thôi thì anh chàng này đã có khẩu MVP trên tay rồi. Mà một vũ khí mà Alu ở bên phía T ở map thiếu này đã bắn rất lợi hại. Không biết rằng Idis Balin có làm thế hay không đây. Những bài chặn rớt ở khu vực mid rất chuẩn chỉ đến từ bên phía team NC. Nhưng mà Idis Balin vừa rồi các bạn đã bị ăn một viên off vào người. Không làm gì có off bên phía đối phương hả em? Đó là một quả nết, anh đoán là như vậy. Thường thì đó là một tiếng phất pick đến từ Idis Balin hoặc gì đó sẽ làm một tiếng ăn một nết vào mặt. Và các bạn thấy rằng round này thì NC đang có một lượng bom là rất yếu, không có kit. Và đó chỉ là 5 khẩu M4. Một round up hơi đuối một chút. Ở map trên này nếu như City Side không có off sẽ bắn hơi bị động. Và các thành viên NC đang chủ động bắn một đội hình default thôi, 3A và 2B. Tuy nhiên thì họ đang muốn đẩy chiếm ngược lại cục ladder và liệu có flash hay không. Như vậy là đẩy vào chay đến cái Aerial. Ui rồi ôi, quá đen dành cho bộ đội Team Spirit. Trèo lên trèo xuống mãi thì ở dưới chân thì không có ai. Đến lúc mà stack xuống thì dưới chân lại có đến 2 người. Và đây lại là một tiếng đèn nữa đến từ Mia. Giữa timing của 2 quả smoke thì Aerial đã kịp nhìn thấy cái điều gì đó. Bây giờ trở lại một mình nó là Idis Balin thôi, cũng lộ rồi.
Rào đằng thứ 8 đã đến rất gần với đội hình của NC. Vâng, Idis Balance vẫn có off. Anh chàng này vẫn còn đó là 35 giây thời gian. Có lẽ Idis Balance vẫn đang muốn đi xếp súng thôi. Nhưng N vị trí số 9 của Ario đã đẩy vào khu middle rồi. Anh chàng này đã có đến 3 mạng. Và 2 người thì đã bị bắt ở khu vực ladder room. Anh chàng này vẫn đang muốn đẩy đi để bắt súng tiếp. Nhưng Team Spirit, Idis Balance thì đã chọn một vị trí an toàn của Ivy rồi. Một pha trốn rất hay đến từ Idis Balance. Và tôi nghĩ rằng là NC sẽ đoán rằng là Idis Balance ở T-side. Họ đang chờ tham minh đến gần hết và họ sẽ đẩy đi để bắt súng thôi. Nhưng không, hình như là đang là những tình huống check góc. Cố gắng đẩy lên check phía trên cao, đường trên B. Các thành viên bên phía NC đã không thể đoán được vị trí của Idis Balance. Và với việc xếp được khẩu học này, tôi nghĩ rằng là các thành viên Spirit sẽ up cố luôn trong round này. Sam Dai Jang có thể lên một AK, trong khi đó những player còn lại, những khẩu Deagle hoàn toàn là điều có thể. Round thứ 8 dành cho bên phía N. Và Team Spirit đã dùng một quyền timeout tactical lần đầu tiên của trận thi đấu này. Một pha tham minh đẩy ladder khá là ảo đến từ Aerial. Nhưng vừa rồi cũng phải nói lại là anh Chopper ấy à, thì cứ nhảy lên nhảy xuống ladder rồi. Không, thực ra nó chưa nhìn được hết. Nó chỉ là những tiếng trèo lên trèo xuống để nếu như có địch ở dưới thì họ sẽ bắn để mình biết rằng là địch đứng ở đâu thôi. Nhưng vừa rồi thì em thấy rằng những tiếng trèo lên trèo xuống nhưng lại cuối cùng lại không biết là ở dưới có địch hay không. Bởi vì không có bất kỳ một tiếng xuống nào cả. Chúng ta chỉ nhìn thế thôi, nhưng thực ra các pro player họ không trèo xuống hẳn. Họ chỉ trèo một nửa để cho đối phương ở dưới nhìn thấy chân. Chứ em mà cứ trèo hẳn lên trèo xuống thì chắc chắn là cái thằng ở dưới tầm pro player là bắn đã chết ngay. Không ở trèo lên được. Chỉ có duy nhất một đường thôi, đường xuống ấy, chứ không bao có đường lên. Nhưng các pro player họ chỉ làm những cái đấy để thò cái chân xuống, sau đó họ lên để cho nếu như có người kê dưới sẽ bắn trước. Tuy nhiên thì không có bất kỳ một tiếng súng nào cả. Và đến lúc thì bộ đôi Spirit mà jump stack xuống thì lại không ngờ là lúc mà Aerial vừa đẩy vào. Đúng như dự kiến, đây là một round up call đến với thành viên Team Spirit rồi. Idis Balance được trồng người lên và có một tầm nhìn rất đẹp về khúc cuối. Và đây là một tình huống kê để cho vị trí Chopper đẩy. Và bây giờ thì Chopper nhìn thấy người rồi. Một mạng với khẩu tech này. Nhưng bên phía Team N thì họ đang có đến 2 người cơ skill sau cái khúc tủ điện này. Vị trí Chopper có liệu rằng có tiếp tục đẩy đi hay không đây? Một round đấu mà không có bất kỳ một thông tin nào cả về vị trí của Chopper đến từ các thành viên bên phía của Team NC. Không ai biết rằng Chopper đã nhảy sang vùng Olop. Và bây giờ thì Sunny đối đầu với Chopper. Bắn rất tốt với cách này. Mà thích cao cùng Alu rồi. Đổi mạng là nhanh đến Sunny. Nhưng giờ thì Aerial cover kịp thời. Thì vẫn chỉ là 3v3 mà thôi. Idis Balance bắn lỗi trong tiếng đấu họp này. Lượng máu của các thành viên bên phía của Team Spirit đang là hơi yếu. Nhưng họ vẫn còn một người nữa ở middle. Bây giờ thì Sam Dai Jang hàng cùng Sunny. Double kill dành cho Sam Dai Jang. Tuy nhiên Sunny trước đó vẫn đã kết thúc được mạng của Magic. Và tình huống đưa về là 1v2. Sergei còn full bomb, Sergei có kit. Và đây là một tình huống mà Sergei sẽ xử lý như nào đây? Sergei đang còn nguyên cho mình 100 máu. Và vị trí di chuyển của Sergei cũng đang là một vị trí rất khó đoán. Cả hai player Team Spirit đang ngồi những vị trí giữa đường. Bây giờ thì hàng về dành cho Sergei. Thảm mình rất ảo diệu, không nhìn thấy đối phương. Khi mà rất may mắn các Spirit họ đã dồn người vào một vị trí. Bây giờ thì Sergei vẫn đang di chuyển là rất tốt. Chúng ta hãy đợi xem. Hơi đen cho Sergei rồi. Di chuyển sau lưng đội hình các thành viên của Team Spirit. Bây giờ di chuyển ra nhìn thấy một người. Rồi thì Sergei đã phán đoán được vị trí của đối phương. Một tiếng di chuyển thì nói là cực kỳ ảo diệu đến từ Sergei. Và bây giờ thì hàng về. Một mạng, hai mạng. Đó là double kill dành cho Sergei. Tuyệt vời với một pha di chuyển rất ảo diệu của mình. Sam Dai Jang vừa nãy đã gọi rồi. Và phần việc còn lại thì Sergi đã trả lời. Và đây là cái double kill dành cho vị trí Sam Dai Jang. Sergi một tình huống đẩy rất kiên trì và một thành quả là cực kỳ lớn dành cho bên phía Sergi của NC. Round thứ 9 rồi, 9-10 dành cho bên phía Team N. Và khoảng cách của trận thi đấu này chỉ còn là một round thiếu nữa thôi, sẽ là hòa. Và Team Spirit ở round thứ 20 họ đang có một round thiếu eco với 5 khẩu Glock thôi. Rất dễ sẽ là 10 đều dành cho bên phía Team NC. Spirit họ đang đi cùng nhau rồi. Với những khẩu Glock chỉ có duy nhất một giải pháp thôi, đó chính là đi cùng nhau đổi mạng. Và trong khu bom xe B đang là vị trí đứng của Sergi. Có một người backup từ xa là vị trí Alu. Alu với khẩu ốp đang nhìn đường dưới. Và chỉ một mình Sergi với của M4 đang nhìn ở đường cao. Khả năng cao là Sergi sẽ có ít nhất là 2 mạng ở đây. Khi đây là những cú chạm ra tay. Sergi bắt đầu nổ súng. Một mạng rồi. Alu kết thúc định Idis Balance. Bom được di chuyển vào nhưng Alu có mạng thứ hai. Và đó là một mạng với một quả hết. Sergi cuối cùng thì Sergi cũng đã có đến 2 mạng. Nhưng 3 mạng trước đó lại là thuộc về người đàn anh Alu. 10 đều dành cho bên phía Team NC. Tỷ số là 10 đều. Và đây sẽ làm ra full buy đầy đủ dành cho các thành viên của Team Spirit. Hiện tại thì NC đã có cho mình một lượng tiền dự trữ là đủ để full buy thêm ít nhất là một round đấu nữa. Điều này sẽ là một sự khó khăn dành cho Spirit. Họ cần phải thắng 2 round đấu liên tục.
Nếu muốn cho các thành viên của team NC trở thành nhiều tiền, vẫn có một khẩu M9 đến từ X7. Và Sergey thì hiện tại vẫn đang là player bắn solo bom say B. Và với khẩu M9 này tôi nghĩ rằng X7 sẽ phải ép vào rất gần khung middle. Trong khi đó Team Spirit round này họ bỏ hoàn toàn khung middle và cả Ivy. Họ di chuyển 5 người khung bom say B. Và ở bom say B đang chỉ có một mình Sergey mà thôi. Chúng ta cùng chờ xem những đang từ back về rất nhanh từ Sunny rồi. Sẽ làm được bắn 2 bom say B đến cách việc team NC. Còn với Spirit thì họ đang tối giản lối chơi của mình. Một lối chơi cực kỳ đơn giản. Sẽ làm tiếng búp một quả flash và tràn xuống luôn. Tôi đoán là như vậy, bởi vì đơn giản thì thường thì Spirit từ đầu trận giờ họ chưa bao giờ đánh một lối chơi phức tạp. Ở đây rồi, một smoke và sau đó là một quả flash. Như vậy bắt đầu ném bom, lửa để trả ra là chính xác, nhưng Bia mới là người bắn tốt hơn. Sunny đổi được một mạng rồi. Sunny có double kill cho Sunny và đó là triple kill cho Sunny. Cái gì đang diễn ra vậy? Một tình huống có nhìn như emote đến từ Sunny anh ơi. Anh em mình cần phải có một tình replay lại. Đây. Anh không nhìn kịp tình huống này. Đây, player thứ nhất này, player thứ hai, còn anh cũng không biết rằng player thứ ba là Đấy em bảo là như emote mà. Một tình huống bắn không thể tin được đến Sunny. Một pha control spray có thể nói là đẳng cấp quá cao của Sunny. Không thể check các player của team Spirit trong tình huống vừa rồi được. Quá tởm, tôi không nhìn kịp luôn. Thật sự là mình không nhìn kịp tình huống bắn player thứ ba. Vừa nãy Sunny có mạng thứ ba em giật mình. Và phải có một tình huống replay lại thì mới nhìn thấy rõ. Vâng, và vừa rồi thì Idis 3 lần đã first pick đi được cái mạng của Sunny ở trong khu bom A rồi. Sunny vừa rồi làm 3 nhưng đã chết chay từ rất sớm. Nhưng không sao, đã có X7 ở đây. X7 đổi 1 và câu yếu máu đi được vị trí Magic rồi. Tình huống đang được đưa về là 4vs4 dành cho bên phía team NC. Team Spirit trong này rằng thì anh chàng này vẫn đang muốn pick người nhưng không thể qua được chỗ ốp của Alu. Sơ gì bắt được Chopper ở bom CB, đi quả smoke là không thông minh. Bộ đôi Mi và Magic sẽ làm gì đây? Ario nhìn thấy được người rồi, không thể còn cơ hội dành cho vị trưởng Magic. Vẫn còn đó là Mi. Với một khẩu DEU quá khó để có mạng dành cho vị trưởng Mi. Anh chàng này vẫn đang cầm bom. Mi đã bị kết thúc đi bởi Ario rồi. 12 dành cho bên phía team NC. Và có vẻ như chúng ta sẽ đến rất gần với map thứ 3. Tình hình là các thành viên của team Spirit đang tỏ ra là hơi bế tắc bên phía T-side. Chúng ta vừa được xem lại pha first pick của Idis Palen, cũng là một tiếng bắn để nói là khá vô học với khẩu Deagle. Lắc ra P5 đúng một viên vào mặt của Sunny. Sunny chắc chắn sẽ rất cay trong cái tình huống bị bắn đo 12-10. Và các thành viên bên phía của team NC đang có rất nhiều tiền. Và điều này đồng nghĩa với việc là team Spirit đang gặp rất nhiều khó khăn. Và đục xuyên tường chất lượng đến từ Idis Palen. Một tiếng căn vị trí tham minh để spam với khẩu off của mình. Đánh B hay không đây? Sergey đang là người solo B. Và với tình huống chiếm này thì tôi nghĩ rằng là cần có một người back về cuộc bom side B. Tuy nhiên thì các player bên phía của team Spirit, team NC như vậy là đang từng di chuyển về đến từ Alu rồi. Alu đang chạy rất nhanh từ cục IV về khi mà 3 player của NC đã áp sát vào cục tủ điện với cả ladder room. Alu sẽ kê trong cao. Trong khi đó thì Sergey sẽ người kê trong dưới, nhảy check, phát hiện được đối phương đang đổi góc nhưng lại bị trượt chân đến từ Alu rồi. Lại phải đổi sang góc kê khác. Đây flash ném ra, Alu bắt được bia, double kill dành cho Alu với những góc kê rất đẹp của mình. Trong khi đó thì vẫn còn đó là vị trí Sergey ở trong bom. Và flash là chất lượng. Và bây giờ Sergey chỉ đổi được một bạt thôi, 2vs3 và có làm hay không đây? Magic đang muốn làm điều gì đó nhưng những quả lửa để trả ra là quá nhiều. Giờ thì Magic cố gắng đặt bom, đang dùng áp sát rất nhanh từ X7, bắn trượt đến từ Idis Palen rồi, rất khó khăn. Trong cái đó thì ở trong bom Magic đã nằm xuống. Bây giờ thì Idis Palen mới bắn trúng nhưng như vậy là không kịp nữa rồi. Cố gắng cấu thêm súng của bên với team Spirit, nhưng để làm gì đây khi họ đang có một lượng tiền rất nhiều trong cái tài khoản ngân hàng của mình rồi. Round thứ 13 dành cho bên phía team NC. X7 và Sunny chỉ cần cầm những khẩu SG3 thôi, họ không cần phải nhặt ốp luôn. À đây rồi, Sunny đã nhặt lại khẩu ốp mà Idis Palen đã để rời. Đang dẫn trước với khoảng cách là 3 round thi đấu, 13 dành cho bên phía team NC. Và họ chỉ còn cách chiến thắng ở map phiếu đời trên 3 round thi đấu nữa thôi. Team Spirit thì có vẻ như họ đã có những dấu hiệu tù túng rồi. Round thứ 24, Team Spirit có một round thì full bài đầy đủ với 4 khẩu SG53 trong đội hình. Nhưng Alu, anh chàng này vẫn đang muốn xuất pick ở crypto nhưng đã có một người chạy ra được đến cục IV rồi kìa. Ồ không, Samdai rằng chạy ra khu vực ô lốp nhưng lại chạy vào. Không có một quyết định tăng tàu 6 nào đến từ bên với Team Spirit cả.
Van Book để pick người đến Idis Balance đến khúc Ivy. X7 đang chơi rất sâu rồi. Là một tình huống bắn lùi sâu đến từ anh chàng số 7 bí ẩn này. 4 người ở trong khu bom Zaya của em đang rất chắc chắn. Anh chàng Sơ gì thì vẫn cứ đang thoải mái solo khu bom xe B từ đầu second half đến bây giờ. Team Spirit có vẻ như đang bắn láo rồi, đi qua quả smoke luôn đến Spirit. Thà mình là rất ảo và bây giờ thì không có bất kỳ một cái KIV cả. X7 đang lùi lại nhưng đối phương đã áp sát rất gần và giờ thì X7 nằm xuống với Idis Balance. Một tiêu Idis Balance đã có góc kia trước là đẹp hơn, mất IV rồi. Tuy nhiên thì đang back về đến 4 bom xe A và giờ thì Sunny bị áp dụng bởi Mia. Một tiêu mà có vẻ như Sunny đã bắn được một viên M4 vào đầu Mia. Lợi thế người đang thuộc về các viên Team Spirit là hoàn toàn. Nhưng vấn đề là họ đang có đến 2 người yếu máu. Các thành viên của Team Spirit sẽ đi đâu đây? Họ đang muốn dồn ngược lại khúc middle nhưng middle đang có những người của Ario. Sơ gì đổi một nhưng Ario chết chay. Bên với Team NC còn lại là 2 người thôi, một tiếng 2 vết 4 nhưng bên phía Spirit có đến 2 thương bình. Sơ gì bắn luôn skill và lộ vị trí, không còn cơ hội nào nữa khi Samdai Jang và SDI và Idis Balance đã có những tình huống đổi mạng là cực kỳ nhanh chóng. Team Spirit đã có round thứ 11 rồi, nhưng để cân bằng tỷ số 13-13 sẽ là cực kỳ khó khăn khi NC họ vẫn đang có rất nhiều tiền ở đây. Chúng ta có thể nhìn thấy cái bảng KDA, X7 đang rất thọt, nhưng Alu đang bay hơn bao giờ hết với 22 frag. Team Spirit sẽ có tiếp tục một round thì full bài đầy đủ thôi. NC thì họ vẫn đang bắn rất cơ bản ở trong khu Bosaya, 4 người chặn rớt ở thời điểm đầu. Nhưng Team Spirit thì đã có những tình huống ném đồ ra để gây áp lực vào khu Bosaya rồi. Mi và Magic đang ăn rất nhiều bom ở cửa middle và Sunny spam chết điệp bi sau quả smoke kia. Rất ảo thôi. Idis Balance vẫn đang muốn đẩy họp ra để đổi người. Nhưng các vị trí đứng của NC là rất khó để có thể Idis Balance có một tiếng pick người. Tình huống đang là 4v5. Và round này tôi không nghĩ rằng cái viện Team Spirit có thể làm lại được trò giống như round đầu trước khi mà đội hình của NC đã chủ động bắn đến 2 người IV. Round trước X7 solo IV, nhưng round này thì anh đã có thêm sự trợ giúp. Đó là một tiếng kêu off đến từ Alu. Nếu như đánh IV thì sẽ là một sự khó khăn rất lớn. Tuy nhiên có vẻ như Idis Balance rồi nhìn thấy một điều gì đó chăng. Góc kề đang là rất đẹp dành cho Alu. Và bây giờ thì Alu đối đầu với cả Magis. Bò chay lên sẽ phải trả giá thôi. Đây rồi. Nhưng giờ thì sao đây? X7 chỉ đổi được một thôi. Tình huống đang là 4v4. Góc đứng của Ario đang trở nên xấu hơn bao giờ hết. Ario đang bị kẹp từ cả hai hướng. Bây giờ thì tham minh của Ario bắn chết rồi. Ario vẫn đang sinh tồn thành công. Bây giờ thì Chopper đang chờ quả smoke này tan đi. Ario đang kê lại là khá cẩn thận. 3v3 lượng ném vào và giờ thì Ario bắt được Chopper trước khi bị đốt chết. Samdai Jang ngạng ông Sunny và trở lại một mình. Đó là Sergi và tôi. Rất khó tin. 1v2 Sergi liệu có làm được một lần nữa hay không đây? Các thành viên Team Spirit thì chắc chắn biết anh chàng Sergi này là người bắn ở khúc bom xe B. Và bây giờ thì Sergi đã back up về rồi. Ôi trời ơi, đặt bom thế kia. Sergi đưa thì cũng phải là 1v1. Idis Balance vẫn đang cố gắng đặt bom để có tiền round tiếp sau. Và cuối cùng thì Idis Balance đã xử lý thành công trong một tình huống 1v1 rồi. Round thứ 12 dành cho bên phía Team Spirit. Một tình huống phản xạ rất khó tin từ Alu. Kê trước rất đẹp rồi, nhưng không hiểu tại sao vừa rồi thì Alu lại có một phản xạ chậm đến như thế để cho đối phương pick được. Tôi đã nghĩ rằng là các thành viên phía Team Spirit không thể lên được. Nhưng với việc mà Alu nằm xuống quá dễ dàng lại khiến cho các thành viên phía NC phải trả giá. 12 thì cho bên phía Team Spirit. N thì họ vẫn đủ tiền full buy trong round thiếu này. Và đây là một round thì rất quan trọng dành cho bên phía Team N. Spirit vẫn là những tình huống quách đồ ra khu bom xe A, nhưng đang có những tình huống di chuyển lầu B là rất nhanh đến từ bộ đôi Chopper và Samdai Jang. Vừa rồi chúng ta thấy một quả smoke, một quả flash có thể nói là rất khéo léo đến từ Aerial. Quả flash để chặn những player phi láo ở khu vực Olop. Quả flash bằng chuột phải rất dẻo. Và các thành viên bên phía NC tạm thời đang kiểm soát ở khu vực bom xe A, nhưng khu vực IV vẫn đang là một cái điểm yếu của họ. Đầu tiên đó là một tiếng bắn solo IV để thủng. Round vừa rồi họ bắn đến 2 người IV họ vẫn thủng. Không biết rằng round đấu này các thành viên bên phía của team NC sẽ làm thế nào để chống đỡ được khu vực IV đây. Như vậy là X7 đang bắn solo IV. Và các thành viên bên phía của Team Spirit thì họ không hề muốn đẩy IV nữa. Còn với NC thì họ đang đẩy vào khu middle. Tại cũng chờ xem flash đã ném vào rồi. Nhìn thấy đối phương, một bạn trong bia, không có double kill. Nhưng giờ làm một tiếng đổi mạng tốt đến từ Chopper. Đẩy 2 mid và chết cả hai và chỉ đổi được một người mà thôi. Có vẻ như NC đang chưa muốn thắng trong bát thiếu này chăng?
Đây đã là một key round rồi. Lượng tiền của NC đang là rất yếu và các thành viên của Team Spirit thì cũng không hơn. Nhưng NC đang mắc sai lầm và giờ thì lại làm tiếng khoét vào cục IV nữa. Bây giờ thì X7 chỉ có một mình mà thôi. X7 sẽ đổi được mấy đây? Trận đấu này thì X7 đang bắn khá tọt. Đối đầu với anh đang là rất nhiều player đối phương. Một mạng cho X7 đang là những thùng xây trước nhưng không thể được. Nhưng mà chopper của một phản xạ là quá tốt. Alu đã lộ vị trí và bây giờ thì sao đây? Có quả lửa ném vào đúng vị trí của Alu, không thể đứng được trong bom mà bắt buộc phải lùi về. Vâng, rất khó khăn dành cho Alu rồi và bom đã đạt thành công. Có lẽ là một xếp súng đến từ bộ đôi của NC vẫn cố gắng cứu bom bằng được. Đây là round đấu mà hai player NC không một ai có kit cả. Hãy nhớ lấy điều này. Bây giờ thì CSGO và Alu sẽ làm gì trong một tình huống 2v3 đây? Các vị trí đứng của Team Spirit vẫn đang là đẹp với quả bom này. Idis Balance vẫn đang kề sợ có một tình huống móc máy ở Platter. Nhưng En có vẻ như đã cảm thấy hơi nóng của Team Spirit phả vào sau gáy rất gần rồi. Và Alu và Sergi sẽ đi xếp súng. Tỷ số một lần nữa được đưa về là hòa 13 đều. Rất khó tin các thành viên của NC họ vươn lên dẫn trước khá sâu nhưng họ để thua 3 round đấu liên tục được. Đặc biệt là khi mà các bạn biết rằng là NC có rất nhiều tiền. Nhưng đến thời điểm này thì NC đã có dấu hiệu yếu tiền rồi. Và round sau chắc chắn sẽ làm round đấu mà NC phải eco. Tỷ số được là 13 đều. Và chúng ta thấy quả flash rất là chất lượng đến từ những player của Team Spirit. Một quả flash đã khiến cho Sunny mặc dù đứng một góc khá là khó đoán nhưng đã phải quay mặt đi. Trong khi đó thì Chopper liên tục có những pha bắn SG53 có độ chính xác là cực kỳ cao. Toàn mặt mà thôi. Chopper cũng đã bắn đến 13 frag rồi. Nhưng Mi, Magic và Sam Dai Young đang là những player bắn rất tốt bên phía Team Spirit. Và đặc biệt là anh chàng Idis Balance nữa. Alu gọi và Idis Balance cũng đã trả lời. En trong round thi đấu này đang làm một round thi đấu hát bài. Một round thi đấu hát bài và Alu cũng như Sergi sẽ là những key player ở đây. Sunny muốn đẩy gần vào khúc ladder. Cả Sunny và X7 hai khẩu súng lục đang cơ skill dưới khúc ladder room này. X7 đang muốn làm một điều gì đó bất ngờ. Chúng ta cũng chờ xem. Đây là một tiếng X7 muốn bắt người nhảy check. Đâu. Ui giời ơi. Vâng, một tiếng block nhau rất hài hước. Thật sự tôi thề với các bạn, nếu như các bạn có một hơi gì đó và các bạn khi mà các bạn hít một cái hơi gì đó rồi các bạn ngồi xem trận đấu này thì nó rất là bay luôn. Chắc chắn là như vậy. Trèo lên, sau đó thì ăn một quả lửa dưới chân, định chạy về, bị đồng đội block lại ở dưới chân, không thể xuống được và lại bắt đầu lại phải chui lên lần nữa. Thật sự là NC đang dần dần xoán ngôi vị trí cây hài thế giới của các thành viên của team G2 Sport. Tôi thề các bạn luôn, tình huống vừa rồi là một tình huống có 1-0-2 trong lịch sử của CSGO. Pha tấu 2 đỉnh cao đến từ các player của team NC. Leo lên, chui xuống rồi lại leo lên. Biết rằng là trên đầu có đến 2 người nhưng vẫn phải lao lên, chết bằng được. Những tình huống đưa đẩy nhau không khéo gì, không khác gì cái trò chơi kéo cưa lửa xẻ dân gian của Việt Nam ta vậy. Bây giờ thì Team Spirit thì đã đặt bom thành công trong khu bom sai B. En chỉ còn mình vị trí của Alu. Anh chàng này đang đi xếp khẩu họp và Mi vẫn đang có một tình huống di chuyển độc lập. Có vẻ như anh chàng Mi này đang muốn bắt bằng được vị trí của Alu. Nếu như khẩu họp này để rơi thì sẽ là một thảm họa dành cho bên phía team NC. Một tình huống mà các thành viên NC thì họ định lao lên, họ trèo vào rồi. Thực sự anh cũng chưa bao giờ nhìn thấy team nào mà trèo đến 2 người lên cái cầu thang. Đấy là một round đấu mà bộ đôi NC có 2 người đang leo thang lên rồi. Một ông cầm rớt rồi kê lên trên, một ông còn lại chờ ông kia bắn tới một người cái lao lên cùng. Thế tự nhiên đối phương ném quả lửa xuống, ông ở dưới thấy trông có vẻ kiểu toa rồi. Thế là chạy, ông ở trên thấy cũng thế, cũng muốn chạy nhưng mà chạy không kịp. Ở đây rồi, Alu đã nằm xuống và mất luôn cái khẩu họp. Các thành viên của team NC hiện tại thì họ đã bị đối phương vươn lên dẫn trước. Đây rồi, đây. Trèo lên, bắn trượt. Ôi nóng quá. Player ở dưới cứ tưởng là sơi được đấy, kiểu ông đầu tiên mà sơi được là mình lên sơi cùng, nhưng mà trông thấy kiểu toang, thấy trượt rồi là bỏ chạy. Ông ở trên thì cũng muốn chạy theo nhưng mà lao xuống lại thấy đồng đội ở dưới đít chạy, bảo còn chạy ra sao kịp được, lại leo lên lần nữa. Sergi, X7 và Ario là bộ ba đã gắn bó lâu nhất với tổ chức NC này. 713 ngày với nhau rồi. Nhưng liệu rằng với 713 ngày có đủ với cái tổ chức này không đây, khi mà họ đã bị Team Spirit vươn lên dẫn trước với tỷ số 14-13. Và 2 round thiếu nữa thôi thì Team Spirit sẽ chiến thắng trận thi đấu này với tỷ số 16-13. Cực kỳ bất ngờ. Lúc đầu thì tôi đã cảm thấy rằng các viên Team Spirit họ thật sự là họ đang bế tắc ở bên phía T-Side. Nhưng sau đó thì họ đã tìm được chiếc chìa khóa vạn năng mang tên X7. Rất nhiều round đấu quét liên tục vào vị trí của X7 và đặc biệt là một điều bắn off lỗi đến từ Alu.
Bây giờ round đấu này NC có cho mình full súng và full bom. Liệu có một bất ngờ nào xảy ra hay không? Các thành viên của team N có vẻ như đang muốn đẩy vào khu mid đồ rồi. Một tiếng đẩy mid không xin bất kỳ một quả flash nào cả luôn đến từ Ario. Và liệu rằng có đây có phải quyết định chơi cục xúc hay không nào? Một phong cách đẩy mid mang tính chất của level 10 phí em ạ. Cầm smoke dập lửa đi qua smoke của chính mình luôn, không cần flash, không cần cái gì cả, và lao vào bắn trước thẳng vào cái góc đấy luôn. Một tiếng bắn rất cục đến từ Aerial. Và round này thì có vẻ như bộ đôi của NC đó chính là Sunny và Aerial, hai player bắn theo kiểu tay to, bắn cực kỳ cục xúc và không cần phải suy nghĩ quá nhiều thì đang rủ nhau bắn cương khủng ladder room. Trong khi đó thì X7 đứng ở đuôi tàu 5 và kê thẳng với Ivy. Còn với khách viên của team Spirit họ sẽ đánh vào đâu đây? Thôi xong rồi, đang là một vết lửa ném xuống ladder sẽ là một tình huống kê vết chuẩn chỉ rồi. Ario và vị trí của Sunny có vẻ như sẽ vẫn tiếp tục chầy cối bám vào cái khu ladder room này. Spirit sẽ có tiếp tục một tính nhảy chồng người, nhưng Chopper và Samdai đang hạ gục được hai người của ladder của Sunny. Của bên phía team NC, Potea chỉ còn một mình vị chữ X7 thôi. X7 đang đứng góc khó đoán. Và bây giờ thì X7 đã nằm xuống bởi mì rồi. Khó đoán nhưng chắc kết góc thì vẫn cứ là có mạng dành cho team Spirit. Alu và Soji sẽ làm gì đây? Với những tình huống đi lùi như thế này thì sẽ là xếp súng rồi. Hai match point cho bên phía team Spirit. Mọi thứ đang diễn ra theo một kịch bản rất khó đoán. Và giờ thì Alu, Sergey phải xếp bằng được cho mình hai cái khẩu súng quan trọng này. Lượng tiền của NC đang còn không nhiều, lao xuống rất cục. Và bây giờ thì Alu có một mạng của Magic rồi. Tiếp tục thì có một tiếng đẩy lên nào hay không đây? Nhìn thấy lưng của đối phương và đắt một kill dành cho Alu. Và có lẽ các thành viên bên phía team Spirit họ cần phải chậm lại. Tuy nhiên có đến hai người trong khu bom side B đang đẩy ra. Và giờ thì Alu với cả Sergey đang bị quay lại. Cần phải có những đường bắn kẹp chéo cho nhau hiệu quả. Bây giờ thì chúng ta hãy cùng chờ xem. Đẩy vào rồi, vẫn chưa thể bắt được người. Bắn đi rất khó chịu, Chopper là không được Sergey. Giờ thì Alu giữ thành công cho mình khẩu hộp. Và chúng ta hãy xem lại tiếng này. Hình như có một tiếng đứng ở trên thang bắn người thì phải. Cần phải xem lại thôi. Chắc chắn tiếng này anh thấy rằng có một player bên phía của team Spirit chưa rơi xuống đất đã bắn vào mặt của đối phương. Đây, đúng không? Em thấy không? Chưa rơi xuống đất. Một tiếng hình như là Chopper anh ạ. Chopper là người pick, chính xác. Chopper là người vớt pick, nhưng đó là một tiếng bắn đây. Rồi, Alu. Ôi giời ơi, cái tình huống pick người xếp súng thì xem lại làm cái gì đây? Team Spirit muốn bắn láo nhưng Alu và Ario đã pick in hai người Team Spirit rồi. Một quyết định đẩy cao nhịp độ trận đấu này lên nhưng có vẻ như là không thành công. Vẫn còn 1 phút 35 nữa kìa. Alu hạ gục được Idis 3 lần rồi. Team Spirit muốn bắn láo nhưng NC có đến 4 người của bom xe thì láo làm sao được đây? Một round đấu mà các thành viên phía team Spirit nghĩ rằng đối phương yếu súng và yếu bom nên họ quyết định lao mid nhanh. Tuy nhiên thì các thành viên NC round này thì họ bắn rất nhiều những khẩu SMG, toàn là những khẩu súng bắn tầm gần tốt và điều đó giúp cho họ có cho mình một lượng bom cần thiết. Và bây giờ thì nhìn thấy đầu đối phương, Samdai đang hạ gục Alu nhưng đổi mạng là rất nhanh đến từ X7. Còn lại một mình Chopper thôi. Đấu súng xảy ra và Chopper lộ vị trí rồi. Không có mạng dành cho Chopper. Và bây giờ thì câu chuyện đang là quá khó cho Chopper. Nhưng lượng tiền mà các thành viên team Spirit đang có là đủ để pull buy thêm round đấu cuối cùng. Không có gì phải suy nghĩ quá nhiều cả. Chopper đang còn đến 8.000 tiền và anh hoàn toàn có thể thoải mái xử lý trong round đấu này. Vẫn còn một cơ hội nữa dành cho các thành viên team Spirit. Hai match point thì họ đã vứt đi một cái match point đầu tiên rồi. X7K trước vẫn bắn trượt kìa. Chopper liệu rằng có thể bắt được người yếu máu hay không đây? Và Chopper nằm xuống round thứ 14 dành cho bên phía team NC. 29 round thi đấu rồi. Và đây sẽ là round thứ 30. Lâu lắm rồi mới cắt cùng Casterman thì cũng phải đủ 30 round. Thôi trận trước nó ngắn quá rồi. Trận này mà anh em mình lại chiếu một bộ phim như trận trước là người ta report kênh mình 18 cộng thôi em ạ. Anh em đã xem stream mình nhớ đừng quên ủng hộ cho 500 bros, một like, một share hoặc là một subscribe để bọn mình có thêm động lực trong những ngày bình luận tiếp theo. Và các bạn đã biết rằng là ngày hôm nay nó sẽ rất là dài. Nó bắt đầu 8 giờ tối nhưng nó sẽ kết thúc vào lúc tầm 6 giờ sáng, 6 đến 7 giờ sáng. Trận đấu cuối cùng đã là 4 giờ sáng rồi. Lại là một chúng đục rất ảo đến từ Idis Ballen. Một đục yếu được vị trí của Alu. Bây giờ Alu đã muốn chơi lại những người đồng đội của Idis Ballen. Nhưng có vẻ như là trình độ nhìn xuyên tường của Alu là kém hơn hoàn toàn so với cái Idis Ballen. Team Spirit họ đang đẩy đội hình về khúc bom xe B rồi. Có vẻ như đây sẽ tiếp tục làm một tình huống đánh về B. Nhưng bom xe B của En đang có bộ đôi Sergi và Sunny ở đây. Vẫn còn smoke và lửa kìa. Khả năng cao bộ đôi này sẽ giữ được khúc bom xe B thôi. Team Spirit bắt đầu ném đồ xuống khúc bom xe B rồi. Người đi đầu sẽ là vị trí của Idis Ballen.
Vững bom đi đầu sẽ là hơi khó. Vâng, Sunny bắt đầu spam rồi. Sunny spam lỗi skill và đó là một tiếng có mạng của SDI. Nhưng bom B vẫn có một người nữa, đó là Sờ gì đang trả đồ để công kéo thời gian. Alu có mạng của Sunday đang rồi. Idis 3 lần đổi 1 và đưa tình huống về là 3v4. Liệu rằng Team Spirit có thể giữ được round chiến thắng này hay không đây? Một pha bắn lỗi rất đáng trách đến từ Sunny. Và đây là một tình huống 3v4 cố gắng cứu bom. Đây là round đầu cuối cùng rồi. Nhưng Xben vừa nằm xuống. Chỉ còn lại đó là Alu và Sergi mà thôi. Rất cố gắng nhưng có vẻ như là không có nhiều hy vọng dành cho bộ đôi này. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Quyết định đẩy lên đến từ Sergi. Trong bom đang có đến 2 người và lộ vị trí rồi thì phải. Mà hích bắn qua và trở lại một mình Hoàng Thương Alu. Một mạng cho Alu. Không có double kill và đó là dấu chấm hết dành cho các viên team NC. 2-0 dành cho team Spirit. Rất bất ngờ, một team tưởng chừng như chỉ là đi từ vé vớt lên thôi đã hạ gục được một team được invite trước rồi. Như vậy là chúng ta đã kết thúc map tiểu thứ 2 với tỷ số là 16-14, một màn comeback cực kỳ hay đến từ team Spirit. Thật sự là như vậy. Hoàng có thể thấy Spirit chính ra là một team được bách lên bởi vì đó là một được thay thế team Boom. Thay thế bởi vì có một số team thì đã sủi giải, các bạn biết rồi, với cái vấn đề dịch bệnh nên một số team như kiểu là có này nào là Boom, Sắc, Renegade, vâng. Renegade thì họ ở Ý luôn, trong đó Sắc thì có thông tin là họ về Brazil luôn nhưng họ không tham dự cái giải đấu này. Còn Heroic thì lại không kịp lập line-up. Heroic trong họ đang bắn cái giải gì nhỉ? Flash Boy. Và điều đó đã đồng nghĩa với việc là các thành viên bên phía của team Spirit họ có cho mình một slot rất là bất ngờ ở những giây phút cuối cùng. Tuy nhiên thì thực sự sau khi xem trận đấu vừa rồi thì chúng ta thấy rằng Spirit đứng thứ 27 trên bảng xếp hạng HLTV. Họ rõ ràng xứng đáng hơn NC, một team đang đứng thứ 20. Phong độ của hai team là quá khác biệt. Chính xác anh ơi. Và phần bình luận của tôi, Caster PUBG cũng như Caster Mobile thì đến đây đã kết thúc rồi. Anh em hãy đừng đi đâu cả khi mà trận đấu tiếp theo sẽ được gửi tới các bạn, đó chính là trận đấu của Vitality. Và chúng ta cùng nghỉ tại đây thôi anh ơi. Chúng ta hãy nghỉ trong ít phút để chuẩn bị đến với trận đấu tiếp theo sẽ là Vitality và Godsend. I'm in the gym looking like a running back. And you know the flow, got him coming back. Who I was in the past, I'm unattached. Only focus in this moment is bringing the summer back. Oh, respect my grind, elevate souls and I spread good vibes. Young divine, you know I gotta shine. Raise your hands for a good time. Aye. Vibe until the morning, sleep until the noon. You said that you want it, so I got it for you. Let's all get together and show them how we move, we move, we move, bringing summer to you. Ready, let's go. Cause you know how we roll. Let's take it round the world and back again. Ready, let's go. Cause you know like I know. We'll take it round and round. Yo, hold up, let me switch my flow up. Back in high school, they were telling me I'll blow up. Doing talent shows and man, everyone will show up. Got in an accident and still made it for them to go nuts. You know what? I'm so what? I'm so That means I can't describe the way I vibe, the way I slide. And with the rhymes that make the dimes, I'll close their eyes and fantasize. Young divine calling their phone number. No, you know I love it. And you know me, I can't sleep without blazing beats. On stages for their ones gracefully. And I got a smile that they hate to see. Young, black, successful, though life gets stressful. Though life gets
spectacular throughout that. Unfortunately, though, 0-2 was a little bit in vain towards the end, but still much more promising than Inferno, I suppose. Yeah, just to note, just quickly with the stats overall, Ali was the only player to go positive here over both maps. So for everybody else, a bit weak. Let us know which one was your favorite with the hashtag GameFuelPowerPlays. You hit us up on Twitter, nice and easy, twitter.com/ESLCS, and you can see the options there. Just theoretically, boys, what's your highlight? Probably the Alu round. That was and hot. that's more for Ence's storyline in the continuation of this tournament, because Train was good. You know, I would like to see more of what we saw on Train, hopefully over other maps, hopefully a better Inferno showing in the future, because now teams would just consider to pick that as a weakness, I would say. I echo the sentiments of Mr. Virtual. Yeah, Inferno, just a bit of a warning sign for Ents. They're going to be probably in the Strat server tonight, or while they have another game to watch. Of course, they've got another two games to watch from the EPL first day. I do want to highlight, I don't know if we have a chance for you to do your telestration. We do. Yes, we do. I'd love to know. That's cool. That's good information. I just jumped over here. I thought, you know, I'll take the reins right now, guys. Now, there's a fast out round here, and I want to kind of talk you through how chaotic Train can get. So we're just going to talk about the round standard play out here. We've got multiple members who are going to head through Connector, and we've got two going through the backtracks, like what we normally see with the setup on Train, one that Henry and I were probably running back in the old days. So we're going to flick the camera around here, and what I want to notice, the first thing I want to show you is this opening kill that iDisbalance is going to get. He's going to get a kill over towards Connector, but he's going to get blind in the process. And what does that mean for the round? So the kill goes down. Unfortunately for him, they've taken the territory. They haven't respected his AWP. They've respected their utility. That's going to open up the E-box line now, and that's going to put pressure on Sam Dayoung and iDisbalance, who are now on either side of the bomb train. But the most important player to focus on here will be Mia. He needs to win his duel. Now, he doesn't win his duel, unfortunately. We're going to see him pop up on the train. He gets taken down. And now look at how many different angles they have to defend this bomb train position from. E-box, the back of 5 lane. Obviously, we've got on top of the main train here. They can push on down. They can pick from this angle. There's so much pressure on these players. And now even Magic's in Ivy has pressure. He can't just focus on this choke point. He has to now worry about the push out into cutout to cover his teammates as well. So as we play this out, you're going to see he gets a little bit unlucky on this side of the map. He starts to the duel, loses to Alu, and at that point the round is basically done and dusted, guys. So this is on Train, how quick it can snowball if you're the CT defenders and you lose one of those lanes. If you lose control, you don't have a contingency plan, you can be in trouble. Yes, and indeed, there was a whole lot more trouble for the Team Spirit boys on the second map than there was the first. But still, regardless of all of those heroics, the Finns do fall, and we do see the first map, or rather the first game, go the way of Team Spirit. A big win in the column, and it sounds like we have a chance for a winner's interview. Sam Dayoung on the dog and bone. Let's get him in. Hello. Sam Dayoung, can you hear me? Oh, hang on a second. We can see him. I'm gonna dial in. Quite anticlimactic when that happens. Sam Dayoung, you there? SDY? Oh, this old-fashioned technology. I'll try the headset instead. Let me recalibrate it. Yeah, you work on that. You fiddle that? Yeah, just hello. Well, Henry would have a bit more use with the phone than what. My gran had one of these. It was very fun. Yeah. No, he's not coming through. I think we might have to scrap this one. Yeah, scrap it. I'll at least put it on the maybe pile. Put it on the maybe pile. We're going to move on. Well, look at his stats. That's something. I can tell you what he would have said. You know, he would have said, "Oh, it's fantastic to be involved in the pro league. You know, we got the late call up. We're obviously here. We know the situation. But yeah, coming in against Ents, they're a team who they used to be around our level. You know, last year, sure, they had that whole Katowice situation, but we knew we could beat them. Yeah. And we've been putting in the hard work. We've been grinding those hours, and we're feeling good, Alex. Wow, thank you so much. That's Sam Dayoung with a peculiar accent. Actually, it doesn't sound like the accent I know him from. Well, I had a good time in this game. Just to summarize it all, Alex, let's be honest here. And this is a game they probably had to win. They need to start finding some confidence here. Yes, Train was better, but that's not going to cut it at this level of competition. You can't just have close games and expect that to be enough. Yes, they came back to life. They had a good performance from Alu, but they should be beating teams like Team Spirit. They should at least be competitive on maps like Inferno. Well, that's the question, right? Because we did look at this group and we said it's wide open in the sense of Astralis are first, but 2 teams make it out of this group. Who is going to be the second and third kind of contenders? Ents are a name that we're hoping comes back to the level of Counter-Strike that we expect of them. However, this showing right here has started them off with a loss against one of the lower ranked teams. Even though Alu had a good performance, the team as a whole
if you look at both maps, didn't look great. And what's kind of crazy is actually the distribution of how many of those were sniper kills. My goodness. That's wild. He only had 5 kills without his sniper rifle. He didn't get a single AWP kill on Inferno, remember? He made up for it. So he made up for it on Train. That's to say the very least. They still didn't win, of course, but still, I'd be impressed with that. I'd be happy with my own performance. Yeah, I think it's just the cool thing for ENCE right now is they get that day off tomorrow while we cover Group B, and then they get to come back on Wednesday, so hopefully recalibrated, ready to go. Well, how long are we going to say that for, Chad? I like time. Any length, they're going to come back stronger. Well, what do you reckon? Do you think ENCE should disband, Henry? Do you think they should make a roster? Write it down. I don't think you can write it down, but you might need to write something down. Yeah. You write something? All right. I want okay. some neat and nasty handwriting here. Okay. They don't normally go together, but I want to see your absolute best work here. So what did I say? I said, well, we've already got one on the board. It's Mr. Is the new Rops. Now, I'll defend that later. I'll defend that point at a later date. I'll make sure that I have an opportunity to do that. But look, the ENCE debate is because they peaked, right? Yeah. They did amazing and no one expected it. And it's because they're unable to return to any of that form that we're all asking questions about what's going on. And when you're removing an in-game leader, you automatically these days become a bit of a villain. Like FaZe did it. They became a little, maybe they didn't get it as harsh as what ENCE are getting it. What do we got here? ENCE equals dead. Okay, that's the Henry G submission. I'll go put this one over. All right. Well, this was a somber moment, I guess. So when ENCE win the Pro League, I'll pull this off the wall and I'll come back to that. There we go. We got to get more colours of our post-its out soon. I think we do some colour coordination. Oh, that's true. We've got a couple of options over here. Yeah, there's pink and orange and a few bits and pieces going on through there. So, when I mean that, I mean this is going to make a lineup change. Okay. I didn't think you meant that the whole organisation you was going to put a lot of shop. pressure on the whole thing, saying you better put something great down. This will be boring. Okay. And you wanted to do it, in as few words as possible. You went for 2. I mean, it doesn't get better than that. ENCE equals dead. And a symbol. And everyone knows what that means. So I think that's fine. Where are we going next? I'm glad you asked. Well, of course, with this whole new format of just 3 people talking, I also hate that it's just you guys. Like, why am I never... I'm not hosting, guys. I'm just a part of the conversation. Well, you are. Yeah, okay, a little bit. But you can be there if you like. Oh, we actually have a shot where we're all talking. That's nice. Back again. That's cool. I'll go hang out back over there. I'll go do my little social distancing. I think if we could sit down, that would be nice. I think it'd be more casual. The problem is... But I do disappear. Yeah, you're a bit short. Just the tips of our heads showing. But what if I did this? How's that? Too much? Split the difference? Yeah, okay. I'd call what you're doing right now a power play, Hank. And I think it's time that we looked at the Mountain Dew Amp Game Fuel power play results. That's me over here talking. But you can see over on the screens that we have the Game Fuel results for you in just a moment. That's right. We had 4 submissions. It was Chopper, of course, with his early 3K. We had Alu, in fact, performing with some of his stuff. In fact, talking the 3K, this is what we're talking about. We caught Alu out, trying to throw a fancy smoke towards the half wall and managed to find another 2 off the back of that. Outside of that, we had Alu, of course, with his fantastic 3K, a quick full flash catch onto Magix, and the reactions did not stop there. And that wasn't the only performance from Alu on the second map of the series. We also saw him dominate with some very fast reactions, nearly picking up a 1v4 that could have shaken Team Spirit to their core. And the final one was Sunny, which, of course, you guys have acknowledged was a real solid reaction and only possible because of his teammates' utility usage. Absolutely true. Some great moments there. The first map wasn't amazing, but the second map delivered, had some great moments there. ENCE very unfortunate considering the lead they have to give it up. Wins. But it will be Chopper to take it with the 3K B-side hold. If I'm reading that correctly, he was in the green. He took it. Oh, there we go. 34%. You like to see that? What do we do now? Do we celebrate with a can? No, we play it again and we talk about him a little bit more. That's it? Yeah, no, because... I'm new around here. Yeah, so this is the Mountain Dew Amp Game Power Play. Say it again? The Mountain Dew Amp Game Power Play. Okay. And this is the first one of the ESL Pro League Season 11. We'll be bringing you for one of these every match today. I'm excited. And on Thursday, we'll be back with more more power plays. Do I have to write something down every time? Or no, that's up to you. The pen, the ink, it's all Your optional. contribution is kind of how you feel. Okay, I feel like I'm doing a good job. Yeah. I would echo your sentiment. Excellent. And I would also say that with this new format, of course, with all of us hanging out, talking about Counter-Strike, we do have your victor, of course. Your Game Fuel power play was Chopper in the Spirit versus ENCE matchup. Congratulations, Chopper. You do a clap every time? I do. I like the clapping, guys. Hang on, let me put this cable down. Okay, go. Good job, Chopper. Good job, Yeah, Chopper. we should honour them. We should get pictures of them up in the studio somewhere. Yeah, or we could draw pictures. You want to draw a picture of Draw a Chopper helicopter? from memory right now. Okay. Start with the head, of course. His hair, his eyes. Human head. Okay, I don't know if...
I'm not sure if this will be a standard part of the show, but there is one thing that I do want to tell the viewers about here, Alex, because we missed it in the pre-show, and I know there's probably a lot of questions with the whole global epidemic that we have going on right now. We've made some format changes. Now, I know you're always interested in formats, Henry, so I want to run you through this. We have moved just back to European and North American Counter-Strike. Things have had to be split up due to this lack of travel, but luckily online Counter-Strike still exists. So as you can see on your screen here, you can see on the left-hand side where it says round robin groups, these are your 3 groups to kick off the European side of things. They will be played in a round robin format in a best of 3. So everybody will play against everybody. Now, what's important to note here is 2 teams from each group will progress into that stage 2 group, right? If you are the first place in each of your group, then you'll move straight on through to stage 2 groups. If you come second or third, you have to play in the play-ins that you can see right there, where the second place team will play against a third place team of another group, and then that's where we will see it go on through to the stage 2 group. But I'm reading this correctly, right? Number 1 of the group is off to the final. That's the second stage 2 groups, right? Yes, exactly. So if you're in stage 2 and you top that, you go straight into that best of 5 grand final. So there's a lot to play for in the stage 2 groups. And then if you come second and third, you play in the semi-final in a best of 3. The winner of that will go face the grand finalist, who will already be waiting for them, and well, they're going to rumble in the jungle on all the maps. I'm calling it now. I reckon Fours Fnatic, Fours Na'Vi, Fours Complexity, Fours North. I reckon they're beating 2 of those 4. Really? Yeah. They've been a bit flat lately ever since Xy Power had the injury on the wrist. Oh, he's injured? Yes. Sexy Power? Yeah, it's not looking good. I didn't know that. Okay, I take it back. But we do, of course, have the European format. Now, with this adaptation we're having to make in the format rather, last minute, there's no surprises there. The North American format works a little differently. Yes, so over there in North America, as you can see, there are only 5 teams. There will be a 6th announced as soon as we're able to get that sorted for everybody playing at home, but they will play initially in a round-robin group the same way. Best of 3, you play everybody, right? And then as you can see here, we're going to be having the upper bracket situation where if you play first in your group, you'll be going first or second, sorry, you'll be playing in the upper bracket. Winner of that will go straight through to the grand final. Then if you lose that game, you'll be playing against the winner of the 3rd place in the group, the 3rd or 4th place winner in the group in that loser matchup just ahead of it. Now, what I want to point out as well is the grand final for the North American side of things will be a best of 5. A lot of moving parts. Best of 5, I'm keeping up, though. The team who comes through the upper bracket will have a 1 map advantage. There we go. So they would have to win just 2, essentially. Yes, then, in the best of 5 final. That's cool. That's not bad, interesting. yeah. There it is. So there are a lot of changes and compromises. A lot of but changes. it does make sense considering they're playing online. Just so you're not aware, you cannot play from North America to Europe. The pinglets wouldn't be acceptable. The internet is not that good yet. And just as a surprise as well, Chopper did get his self-portrait made look there. at that. So there Wow, it I is. didn't know you had an artistic eye. Well, That's beautiful. That was one word for it. And there it is. That's what every MVP is going to get one of those at the end of each game. Okay. So we're going to put that up on the wall. Alex, are you bringing the wall over? Or? What, me? Yeah, I'm hanging out at my fancy wall. It's not as cool as Chad's. I can't draw as much. Yeah, but yours a bigger screen. There has been some drawing, though. Actually, do you want to throw me that Chopper picture? I'll throw him on the wall. Yeah, let's get that out. That deserves to be. I think so. It's pretty fantastic. Your arms aren't that long, Henry. Yeah, I got it, bro. So I'll pop him over here. He can hang out with our... Actually, you know what? Screw Device. Playmaker. Chopper was the playmaker. Oh, poor Device. We'll come back to him. Great picture. We'll come back to him. That's really Beautiful. nice. So yes, as you can see, we were previously talking about things. But guys, I'm doing my slidey door thing. Go ahead. We'll stop. Okay. We'll stop. Key map. The reason we had Vertigo here, well, that we have some time to fill because there is no accelerated schedule, and so we just basically just act like clowns for your amusement while we talk about your favorite video game and ours as well. And our favorite map, actually. It is. Should we be honest about this? We play this map when we play matchmaking or ESEA pugs at home a lot. Yes. Right? We like this map the most because other people don't like it. Sure. But it's also, Vertiglobals and memes aside, this map has undergone a large amount of changes over the years. I'm not going to lie, looking at the screen behind you, recognize I don't this? even remember Bloody hell, look that at iteration. that. Ouch, that's hurting my brain. What's happened? So where that scaffolding is, This ladies is the and gentlemen, first ever one, right? Well, so Vertigo's a map that's been around for quite some time. I'm not even... Rush, are you able to pipe in here? Rush, come on, mate. Come on, All right, mate. it's me. What's going on? When's this from, Rush? This is the original 2013 one. 2013? A long time ago. I never played it, I don't Can you think. show us more of the map, Yeah, Rush? can you fly through a bit? sure. Oh, look at the site. So this is the bomb it's got the site. doorway. Yes, This is oh, more... it's coming back to Oh, you. right, you could jump coming around back and to me. spawn, couldn't you? Yes. Like you could with the other bomb side. Like You could do that boosted drop around. where you could drop off the Yes. side and go straight to the lower second floor. I did all that this stuff. drop, isn't it? Yeah. Yeah, I that's do the one. remember this. Okay. God, what a absolute shit show of a map it used to be. This was has changed a 2013, lot, you hasn't said. it?
Do you have more versions in the can as well? Ooh, look at that. Steps. Is that mid? That's mid. Ooh, funky. We should do this with every map. This is I think we're going to. Fascinating. Yeah. Oh my god. No mid drop. What does no the spawn drop. look like? Okay, hang on. Okay. Rush, could you do the run boost on this version of the Yeah, map? sure, I can give it a go. So here we go. We jump. Oh, wait a minute. Wait a Not minute. quite as good, but it is still possible, I suppose. The old version of Vertigo. So a couple of things to note, I suppose. We are going to move forward through the different versions that we have available, but that bomb site right there has been moved much more forward. You'll see that. That would have been in their spawn before, right? So they've adjusted an absolute truckload on a map like this. But notice how that alley, Rush, you back to that alley there on the side. When we move forward into the next versions, you'll see this alley was removed. And also with the wooden wall, there was a gap placed in that as well. Now, they've kind of reverted those changes back to similar to these changes, right? Because now we have that alley position. Yes. Now the wall is completely closed off. So they've gone back to things that they already previously had in the map. Let's address the elephant in the room here. This is an active map in the current pool of CSGO used at majors. It is still changing, not up until recently, but about what, once a month, once every other month. Like, it's kind of crazy, like how much the map has changed and still developing, and it's in the major cycle, the map pool we use every single day. Sure, it's becoming more and more of a stable map. We're enjoying watching it as time goes on. Sure. But what a crazy decision that is generally, to throw in a map that's, by your own acknowledgement, not complete and needs adjustment, to throw it into the pool and just see how it goes. I want to say something because I think that we have been relatively lucky in recent years with what maps have come in and out. Yeah. Because we've had remakes of maps that we were already, used familiar to. with. But Vertigo coming in was very jarring because it's like when Cobble and Overpass came in, right? Those were maps which people had never played before, and they were adjusted and adapted a lot while in competitive play. Think about the major that Cobble was played at and the randomizer, and the map just kept cropping up. I missed the randomizer. But I hated the randomizer, Henry. Could you even say that with a straight face? A bit of fun just before the game goes live. A random map. Always cobblestones. Do you want to know how bad it was for underdog teams at the majors back then? They would get randomized where the other team would get the last ban, so they would be the ones getting to decide what the pool of 3 maps was, right? So you're the underdog, you don't even get like much of a say. Why was it always cobblestone? Just the randomizer kept pulling it up. Not only time. that, you never Randomizer? No matter what happened, the highest seed always got to pick the side. So not only was the map random, the highest seed always got to pick the side. So that was a CT side on Cobble. Dude, I was playing T side of every game at a major. Yeah. So it sucked. You would have been the best player. Oh, I did my best then. You would have been the best. You let down by the randomizer. You know what happens. I think we should do a replay of the game. 2014. Start Let's it go back. again. Rewind. All right, Rewind, can we do see it the again. next version, Alex? You got that power? Yeah, How many of course versions I you do. got? Yeah, I think it's essentially like it's a hand gesture kind of locked system now. ESL, Okay. they've got this new tech. So what I have to do Is you pray? so I do this. Okay. And then I do this. Yeah. Then this. Okay. And then you kind of do that. Okay. And then you do this. Oh, he's got And you go tricks. like this, and you say, here's the church, here's the steeple, open the doors, there's the people, let's load in to Vertigo. It worked. I think. Which Vertigo is this, Alex? Great question, I'll tell you actually. With Rush Lee's help, that's this right. This is the latest version. This So is the direct latest- a direct comparison from comparison. the old to the new. So let's have a look around then. Of course, we had the B steps, a key choke point on the map. wasn't even there at all before. It wasn't there at all, but a very common point of contention at this point. You can either rush it, you'll obviously see an incendiary thrown at the very start. It's the anchor position, like a B bomb set is in almost every map in CSGO right now. T-Spawn with the famous run boost. Now, Chad, is the run boost overhyped? Does it just look cool? Is it actually that useful? If Rush ever uses the run boost in one of our pugs again, I'm leaving It works. immediately. That's all I'm going to say. It Okay. does, you know, You've never made it work, powerful. Rush. Hey, You've made what- the. I died to it often as a solo B player. Okay, so it can be powerful. I've seen it in action. I don't play Bs, so I've never really faced it or challenged it myself, so I've only seen players find the odd kill once a game. Or my name in the feed from a Deagle saying B's open. And it's like, oh, one B, guys. Yeah. Rush, can you show us middle? Because I think this is probably the more recent, especially people playing Counter-Strike more recently will know that there was once the squeaky door right where he's looking. I hate the fact the squeaky door's gone. You would like to see you open up more mid splits. I love the mid splits. That was the game was all about. You had the lurk player who's holding middle. That was your kind of your role within the default. Going towards the squeaky door, smoking it off. It was just a point of access. It was very difficult to cover on the CT side. You had to be aware of it. Yep. You can still split towards B, but going through CT spawn, It's crazy. It's a nightmare. There's like 20 different spots that are OP as hell for the CT side, and it's very difficult to get through. I like this version of the map. I don't love it. I used to, like 2 versions ago, I think
think was the best version we had. This little corridor on your left, Rush, what do you even call this right now? I just call it this connector sort of thing. Yeah, I call that connector. Connector, like, I don't love this sort of backhole setup. Yeah, I think it's messy. I think it makes things very confusing in terms of fights around here. How do you find the A, though? Because I know there was a period of time, right, especially Astralis really brought this in, where we had individuals throwing a smoke on the run from the elevator room, and then they were dropping through the hole that was in the wall, and they were pushing down and fighting the ramp. Now, there's obviously new ways to do that. You could go alley, you can pick down. But do we like the way it's playing now, or how it was playing before? Oh, it's such a difficult question because I still feel like it's evolving. I feel like definitely. At this stage, we're seeing a very interesting version of the map with the A ramp smokes coming on both sides. You're seeing even T's throw smokes at the A ramp at the start just to block CT vision now, which is an interesting dynamic. Before, it was just a deep CT smoke. Everyone would wait. But now the T's can get there so quickly towards that corner that you have to maybe start taking vision away, counteracting Molotovs and incendiaries. Like, this part of the map is still the most infamous for sure. We're seeing the way it's kind of approached. It's a different every single tournament. I'm not even exaggerating that. It feels like every tournament there's a new smoke or a new execution. We saw the retake smokes from NIP recently, right? On the CT side. So, yeah, I think that's why I enjoy this map the most at the moment in the competitive map pool. And the reason for that is the innovation, right? Is the ability for people who are Counter-Strike minds is doing this is the way that we think is successful to approach a map. Along with Overpass, is this the only map in the pool that's not an original Counter-Strike map? Well, Vertigo, I suppose it depends on how with the lineage you want to go. Sure, I guess a competitive sense. Yes, but in a competitive sense, then, Mirage was obviously... Mirage wouldn't be an original because it was from Strike. Yeah, the layout was there, though, right? It's been there for years. But yeah, this is like one of the new school maps of CS. We're up there with Overpass, and it's very different, but I feel like people have got used to it at this point. I do think that it's an underappreciated side of it is that it is so different. You are seeing exchanges you have never seen before. I mean, I'm actually kind of miffed we didn't get to show the version where there was that elevator drop down in mid. Do you remember that ridiculous turn of events where suddenly if you were a CT side and you push mid aggressive, you could be flanking ramp at a pace ridiculous. It feels fast now when they go down ladder and round and clear T spawn. But it was even quicker before. You could skip that whole step. It did just come up in the ticker saying, if you're watching in Twitch chat right now, tell your mum that you love her. Now, Chad, I know you're a bit advocate for that. You'd like to tell your mum that you love her. I think is it Mother's Day today or something? I don't think so. No? Maybe some good. That's just a nice thing to put in the ticker. Yeah, no, just to make sure they say, I love you. Spread some love. Yeah. Spread some love. It is Mother's Day in the UK coming up on the 22nd of April. Good to know. Write that down. I've already pre-ordered my present, Alex, so I'm already one step ahead. I'm well ahead of the game. Just a little top tip for you there. Thank you. I've got a top tip for you guys because after we've taken a look at the most recent version of Vertigo and, of course, the very first one, why don't we watch some world-class Counter-Strike on it? Wow. It was a quarter-final game between Astralis and Liquid. Let's remind ourselves how that one looked. The battle started off once. With some phenomenal decided in favor of Astralis, but once the second half kicked off, Team Liquid pulled ahead with a destructive T side. Device gets a second one, they could do it already. And Device, he misses a shot, but he's gonna stick it. He's gonna stick the defuse, and that's got him in the smoke! The North Americans took down their arch nemesis Astralis, cementing their #1 position for the time being, while Astralis were sent home trophyless. Yeah, that's the power of Vertigo, of course. When you have such a nemesis or such an adversary such as Astralis, any advantage such as an unknown territory like Vertigo was one of the ones that ensured the victory. And that is something which I think people need to look at in Counter-Strike as a big part of who the best team in the world is, right? Is who is going to start approaching these maps and bringing it into their map pool early enough, because there aren't too many teams with a competent 7-map pool, but when a new map comes in, it can shift the balance. Because if your permaban goes out, you have an opportunity to bring a new map in if you have another weak link. And it was great for Astralis that their permaban went out because they were struggling on Mirage, right? So that means, well, we can dump Mirage now. We can focus on this new map, which we know a lot of the top dogs will stay away from because they're still trying to fix Nuke, they're still trying to fix Inferno. And then for Astralis, in this situation against Liquid, obviously that game, when those two teams playing is always quite exciting. But the mind games on different levels and then on a newer map as well, you know, those are things that will be remembered for a long time. No, absolutely. We are going to continue this conversation, boys, as we get closer and closer to our second game. I never even told you what it was, by the way. If you did miss the start of the show, Vitality versus Godsent. It's Vitality with the FPL star Mistua, who made a YouTube video and is now wearing a Vitality jersey, salary, all that good stuff, up against Godsent, the rejects who have banded together and have climbed their way to Season 11 of the Pro League. We are going to take a quick one and we'll continue to break things down and continue to talk about Vertigo a little more when we come back.
from the ether. All I hear is static. Breathe a little deeper. Fallen, broken, a million light years away from home. My eyes opened, and now I've come to claim life. Oh, never let it go. These wings carry me. Live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. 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 Found me in the darkness. Now they see me shining. Calling me a goddess. Thunder and the lightning. I'm falling, I'm faster. Making my way back, I'm close to home. I'm fighting harder. Because I've come to claim my throne. Never letting go. These wings carry me. Live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. I'm running through the fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. And I love this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. Between games continues, as we did just see Spirit best ends in quick 2, which means as Vitality and Godsent plug in their mouse and keyboards at home, they'd probably be plugged in already. So. They might be. Yeah, they might could be. You never know. Could, maybe a new one, fresh out of the box Yeah. for their game. You heard him already, Henry G, and of course Sponge joining us as well. Hello. Did you ever open a brand new mouse mat just when you had a serious game? I was never funny about it, No, but I had teammates that were obsessed. Alex, that's probably why your teammates didn't do very well, because you want to make sure you break your mouse pad in. You want to make sure it's not a fresh one. How are you make breaking sure it in? Like moving it around? Good 500 hours of play needs to be sat there at home, making sure this area that you play on. Not everyone's using the whole space the mouse. I have pad, a right? solution for that? your, because Henry is right, because a mouse pad will wear down and it will have a different feel. The solution to that is I started changing my mouse pad every 3 months. By changing it around? No. Or I would have a whole brand thing? new mouse pad every 3 months, right? Wow. That meant that I had to have 4 mouse pads a year, right? So The maths checks out. It does check out. Yeah. But the thing is, it would keep the pad to a consistency where I didn't have to adjust my sensitivity, because I'm sure you would realize the longer you'd play with that same mouse pad, you'd have to start upping your sense. Well, we have a mouse pad here. We can maybe demonstrate how that would even hold work. on, let me move a few bits So and this pieces. is your standard gaming mouse pad, Alex. Right. So this would be considered medium to large. It's not the biggest you can find. I actually use a desk mouse pad at home. Very cool. Have you seen that before? I have. It's all over. That's next to you at home. What do you mean? I've seen it flopping We around. live with each other. Not everyone might not have a mouse pad. We're making Okay. sure that everyone's on All right. board and part of the broadcast. It's an inclusive show. I want to make sure that everyone's understanding what's going on. This is the mouse pad. The mouse Yep, will here you go. sit on Wireless. that. And wireless technology allows you to do the whole thing. So I focus on this area here. I would like to wear it down to an appropriate level and then have my best fragging ability. Okay, so it's about Thank you, Chad. the No warming worries, the mouse no worries. pad up. We were previously, if you have been joining us for the majority of the show, talking about Vertigo. Not only is it a map we play a lot, but it's also a map that we don't think has been talked about enough. Some teams, are only just starting to enter the realms of Vertigo and developing their game. And we did a little comparison. I think we can continue to run down that vein as well, just to see, Vertigo has been a map that continues to change. One of Henry's critiques is that it's changing while in the active map pool, which is a totally justified feedback. The argument, however, that
before the break was that goddamn door. And the air conditioners, apparently. I'm glad they turned those off. Jeez. No, I did like the door, but some of these adjustments, I can see that this gap here was what we were alluding to. I liked it because what it meant was the CTs could fight initially, and if you got them stuck in forklift room, then you could play transitionally. Now it just plays, instead of the fight so deep on the ramp, the fight is a little bit further up, so the Ts have to push up the ramp and get caught in limbo if they want to make that adjustment. So I think the fight at that point plays better now. I'm so happy that that bloody forklift is gone. This transitional room in elevator towards the sniper side of things, that has actually opened up a lot of CT flexibility to play around for retakes as well. That's, I mean, I haven't got to see too much of it just because it is the newest edition, but it does feel like that was a smart change for the CTs. I would say the more that mid starts to get played, right, the more that mid, because we're seeing it more and more with every map that passes, people doing late mid lurks or maybe doing more mid to A's because it can be a little bit jarring to play against. The more mid we get used, then the more in that connector position will start to get utilized because you can't rotate through that mid corridor, you have to take the back alleys. So like Henry said, it is still evolving, and that's why I love it, because we're constantly seeing new bits and pieces. Yeah, and one of the pieces is, you know, this vertigo lockdown. We've got a highlight to show you how you can lock them down, I assume, and therefore we can take a little look at that one. Yeah, one would assume so. So I was taking a bunch of notes while I do my job, as you would expect, and I sent some rounds to Rush of what I want him to highlight. This is from Liquid, I believe. That's the deep smoke that I was talking about right there. And then they're going to play on the ramp. But you can notice like about having flashbangs out, about being able to support your teammates. If you're able to stop the Ts from getting scaffolding control, then you're able to push on down a little more. Look at this utility usage, right? Like they're flushing. That was so well timed after the smoke fades to force anybody away. They can get a lot of information from that. So there's another cool thing that they're actually about to do, that once they lock down this B site, is they boost to cover middle. So maybe this is like, Henry, you could bring into your game. I love this. We've done this in our games ourselves, Chad. Yeah. It does give you a nice access towards the middle position. You can see them crossing over. It's very powerful. Obviously, you're vulnerable from the steps. You can see it doesn't look 100% comfortable with that one, but still, there's lots of awesome boosts on this map. They're being found like almost every week. Check Reddit out. There'll be a new boost that's being posted. The one that comes to mind the most is a scaffolding, the one we've been doing recently. That was posted on Reddit as like new boost found. We were doing that. NIP had already done it, and then we were doing it week before. Yeah, I'm saying it's our boost. Okay. I stole it from NIP, but we can call it ours. Don't say that. Just say it's ours. All right, it's ours. We made that up. I don't think we got a kill from that. Who was at the top? I think it was Chad's always at the top of the pyramid. It was me. Not always at the top. Sometimes I'll make sure that I'm at the top. I just like to make sure I'm on the bottom. You know, I like to just be a supportive member. Alex, you're at the bottom of this. Alex, I want you to crouch here. Left. Yeah, that's good, Alex. Yeah, I'm just. We do have some good games. We should definitely stream some more of them. We should. Maybe we will at this season of Pro League. We might be able to play some Counter-Strike. Yeah. I think we are getting hooked up with some lovely MSI gaming equipment that should be here very shortly, and then maybe we can stream some of the games, play some ESCA pugs. I'm actually so in. I'm so like chomping at the bit to play video games. We are a little bit rusty. Chad, you've probably played a bit more than us recently. Yeah, I did have 2 weeks at home where I left the place once, maybe twice, and I was just playing Counter-Strike every day, getting quite stuck into it. And then, you know, you get to that point where you're frustrated at yourself because you used to be much better, and you don't want to put in all the hours in deathmatch. So you have this weird crossover where it's like, I know that I should be beating this guy because my positioning is better, but I don't want to put in the effort, so I'm going to lose and get mad and be frustrated. No. Have you noticed as well that you're playing better now? You're exercising more. Do you feel like you're a better fragger? I noticed that when I was plumbing and then coming home and work and playing, you know, I would play really good. But then when I became a full-time gamer and I lived in a Las Vegas casino and couldn't really do anything. We're going to get dark for a second. Yeah. Sounds pretty good to me, the casino. No. I would live in a casino. No, you wouldn't. I think you'd go balmy. Chad, please finish your point. Basically, the point was that without any activity in my life and just focusing on the game, it made my focus very narrow, and I didn't really, you know, look at all the problems in life. Of course, because you're so hyper-focused on something that you previously were passionate about because it was fun. You've got to find that balance. And I've got a balance for you because I tell you what's nothing is more fun than Rushly 1, 2, 3, 4, 5, 6 giving me a pro tip. Hey Future Pros, today I'll be showing you how to take B stairs control on Vertigo. I would avoid doing this execute early in the round as a T-rush could definitely catch you off guard. So instead use this sometimes in the mid-round to keep the Ts away from B. To do this execute you will need 2 Future Pros along with 2 smokes, 2 incendiaries and a flash. Future Pro number 1,
you'll be throwing the initial smoke, followed by an incendiary and a flash. To throw your smoke, take a quick peek to see if any T's are on the stairs. Then position yourself so the corner of the back wall lines up with the edge of the metal block next to you. Then aim along the bottom of the window off to the left side and throw the smoke. This will block off the B entrance entirely. After this, move back a few steps, aim about 10% up the girder on the left side and walking throw your incendiary immediately. This will deny access to the area below the stairs. Finally, your flash. This time aim to the middle of the girders and simply walk through the flash. In this example, the flash line's a bit too high, but you can solve this by aiming just a bit lower than the one shown here. This flash should blind anyone who is foolish enough to stick around. Future Pro number 2. You'll be throwing the stairs incendiary along with a delayed smoke. To throw your incendiary, step back from the edge of this wall, aim loosely below the line across the back wall, and running throw the incendiary. This will land at the box and also cover some of the stairs too. Coupled with Future Pro 1's incendiary and almost all the ground will be covered in fire. After you have cleared stairs with your teammate, head back to where Future Pro 1 threw their nades from and throw this same smoke that was thrown at the start of the execute. This smoke will block up the T's for even longer and will allow you to take a more advanced position down the stairs. This should buy you some time if the T's were planning a B attack and possibly grant you a frag if any T's stick around to fight your execute. So we've decided we're going to try and learn that. That's actually pretty hard. New challenge. Okay. It's Rush, are you there? Hang on 1 second. Is he there with us? Wait, we're going to... Rush? Hello? Hi, man. So, Yeah. I've got a question for you. Sure. You've got all these great strategies, all these smokes We never and flashes. use them. I've never and seen you've any of never them. said a bloody thing when we're playing Verts together. What's your Well, deal? like I said, these require more than one Future Pro. That's the issue. So trying to coordinate. He's done us there. He's done us in. I'll tell you what, when we play some of these ESCA games this season, let's recreate that. We'll get Rush on our team. We'll coordinate it. We'll record it. And, sorry. Yeah. No. That was me counting. I'm like, okay, we need another Future Pro. I thought you meant I was excluding you. I wasn't. Absolutely. The exclusion. And me, guys. Include me. Let's run some of those strats, the ones that developed throughout the week. We'll record them ourselves. And we'll see if we can either win or do it so badly that it's funny we can put on. Yeah, we'll have the voice comms. We'll have all of it. Yeah. All right. Rush, you've got a new job for the week. Yeah, and I need to, really spend the night thinking about what 10% of the girder looks like. I need to really visualize 10% of the girder. Do the maths. That's what we're going to do. In fact, what we're going to do right now is probably just go ahead and feed and water ourselves, as should you. Be sure to stay hydrated and wash your hands when you go back from the loo, because we're taking an extended break. When we do come back, it will be our second game of this first day of ESL Pro League Season 11. We get to see Vitality take on Godsend, so don't you go anywhere. We'll see you in 30. I'm watching from Paris to popping, yeah. With this music was lurking, now I'm attacking. Now with the chatting, I just step up and make it happen. It's a lifestyle. Living young and restless, yeah, we quite wild. If I want it, I'ma get it talking right now. And I ain't got no regrets, it's my time now. Lights out when you see us talking moves. You don't know that's the topic. And if you talking juice, well, damn, you know I got it. Damn, you know I got it. Nobody got it like me. You know.
try, but can't do it like Vinny. Yeah, no permission. I got it. Yeah. Ay, push start, ay, ball so hard, ay, raise the bar, ay, turn into a star, ay, play my part, yeah, I aim too far, I do it big, I keep it large, okay, live it up, this is fake, better give it up, young but I feel like I've seen enough, numbers going up, better keep it up, ain't slowing down, better live it up, about too hard, ay, what, about too hard, ay, what, about too hard, ay, ay, about too hard, yeah, I'm killing your favorite rapper with minimum effort. Yeah, your corpse getting severed. The industry dry as a desert. Do whatever it is that you think that you're doing, I'm doing it better. Straight double use, that's my letter. Don't got no snakes, only ladders. Ay. They tryna figure out what's on our plate. Infinity sideways, we already ate. Skipping this basic, skipping this classic. Stay out of trouble, now I can relate. Nevertheless, again, I'm doing great. I just finished this thing, ain't no debate. You ain't my dog, you ain't my family, and sure as hell, you're not my mate. Yeah, I take my place at the summit. I can't wait till we counting them hundreds. I cannot lie, I ain't rich, yeah, but when I say my time coming, it's coming. And some of y'all got ahead of me, to be honest, I wasn't even running. But very soon I'ma run it. I demand it, man, I want it. Push start, ayy, ball so hard, ayy, raise the bar, ayy, turn into a star, ayy, play my part, yeah, I aim too far, I do it big, I keep it large, okay, live it up, this is fake, better give it up, young but I feel like I've seen enough, numbers going up, better keep it up, ain't slowing down, better live it up, about too hard, ayy, what, about too hard, ayy, what, about too hard, ayy, ayy, about too hard, ayy. They not gon' like this, don't like surprises, I cause a crisis, man I'm a scientist, with the music I spice things, up to my liking, man I want nice things, this not an AK, it's a Uzi, I pull up and shoot it to movie, I'm chasing the bag, not a coochie, cut ties with the fake, now it's Gucci, word of my niggas from the 021, you count 6 shots and I count 2 guns, some people still think I rap just for fun, but soon they look up to me just like the sun, yeah, you can come over here, swear it's like no career. Swear you got no idea, soon you have no career. Take a good look in the mirror, they need to know that I'm here. Don't you act like it ain't clear, yeah. Push start, ayy, ball so hard, ayy, raise the bar, ayy, turn into a star, ayy, play my part, yeah, I aim too far, I do it big, I keep it large, okay, live it up, this is fake, better give it up, young but I feel like I've seen enough, numbers going up, better keep it up, ain't slowing down, better live it up, about too hard, ayy, what, about too hard, ayy, what, about too hard, ayy, ayy, about too hard. Don't you know I'm a bad little mama? I got moves like Madonna. Don't tell me cause I move when I'm gonna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Don't you see I'm a winner, I'm a queen. I cause no scene if you work with me. Don't stop me cause I fight when I wanna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Step out as a motivator, let them know that the weight's up. That's how we know when we level up. Hey, that's how we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. Back against the wall, still I'm standing tall. Know about the ball, I got my fan with me. All we know is ball to empty out the mouth. The chosen one they call, I take my fan with me. Know about it if you tell, know you're breaking codes. What your credibility and all fall like dominoes. Can you really take a stance? All I wanna know. Need me real ones when it's time to go. Stepping in, elevator. This is to all the haters. That's all we know when we level up. Yeah, that's all we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's
level up. You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready now to level up? It's time, get up. Sarah, I hurt myself today trying to make the pain go away. Sarah, I want to fade away, be with the stars in outer space. You come and you go, you take me high, you take me low. But I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, that was my leave for the melancholy. Couldn't fill a hole inside me. Damned if I do, damned if I don't. That was Xannies till I numb my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah, why you leaving me? Don't you know you can't leave me now? Sarah, I lost myself today trying to find ways to make you stay. Sarah, I want to go away, close my eyes, never wake up again. You come and you go, you take me high, you take me low. But I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, that was my leave for the melancholy. Couldn't fill a hole inside me. Damned if I do, damned if I don't. That was Xannies till I numb my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah, why you leaving me? Put me on my misery. I was born like a fire in the eye of a hurricane. Always told, stay in line, be alright, better play it safe. I walk a different path, nothing can hold me back. I've passed the point of no return, something is calling me. It's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive.
Fly so high they can't touch us. So top notch, none above us. We done came so far, now we up now. Had a vision, stuck to it, never back down. Never had much, now we own the whole thing. Spread it all around the world, watch it all change. Came alive, now they all see the greatness. Light shine so hard they can't take it. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. I walk a different path, nothing can hold me back. I've passed the point of no return, something is calling me. It's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Sitting on a bench, waiting for the time to pass, dreaming of what happens next. I see what I wanna be, questioning my destiny, only knowing what I see. I don't even realize I've already made a path, and I can change it anytime. I can't take it back. I know what I want, but it seems so damn far away. I know I sound crazy to the ones who said then you better use it. Tell yourself day after day it's time to prove it. No days off, keep the hustle moving. Wanna see you be what you wanted to be, prove it. I know I sound crazy to the ones who said oh. I know I empower those who dream like me. I know I sound crazy to the ones who said oh. Somebody
advice, nah, you ain't lost none. All over the gram like you got a bag. You ain't big dog, we ain't hear none of that. I'm in the gym looking like a running back. And you know the flow, got him coming back. Who I was in the past, I'm unattached. Only focus in this moment is bringing the summer back. Oh, respect my grind, elevate souls and I spread good vibes. Young divine, you know I gotta shine. Raise your hands for a good time. Aight. Live until the morning, sleep until the noon. You said that you wanted, so I got it for you. Let's all get together and show them how we move. We move, we move. 3, 2, bringing summer to you. Ready, let's go. Cause you know how we roll. Let's take it round the world and back again. Ready, let's go. Cause you know like I know. We'll take it round and round. Yo, hold up, let me switch my flow up. Back in high school, they were telling me I'll blow up. Doing talent shows and man, everyone will show up. Got in an accident and still made it for them to go nuts. You know what? I'm so what? I'm so That means I can't describe the way I vibe, the way I slide in with the rhymes that make the dimes all close their eyes and fantasize. Young divine calling their phone number. No, you know I love it. And you know me, I can't sleep without blazing beats on stages for their ones gracefully. And I got a smile that they hate to see. Young black successful, though life gets stressful. Though life gets stressful, go and vibe out with whoever you next to. Live until the morning, sleep until the noon. You said that you wanted, so I got it for you. Let's all get together and show them how we move. We move, we move. Bringing summer to you. Ready, let's go. Cause you know how we roll. Let's take it round the world and back again. Ready, let's go. Cause you know like I know. We'll take it round and round again. I was running round so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. And we ain't sleeping on the floor again. We never sleeping on the floor again. For the ones who didn't make it out, for the ones that didn't see the life, for the ones that never cared, never gave a thought, found no happiness in that brand new car or the house you bought. I see you talking about the love you lost, and it was gone like way before you ever thought it was. Yeah, I took my time, no quick ones, quick run, quick gas to get back there. Hot roads, I didn't think I'd come back fierce, cause I was running roads so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. It's easy, it's hard to preach, cause I've been burning trees and watching fall. If we cannot breathe out, we go forward. Sure, I was searching for cure, fishing a little wildlife. And when I'm low on fuel, I'll still be running till my back broke. Halfway, lost hope and I checked it. Hard roads, I didn't think I'd come back fast, cause I was running roads so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Ghostly revelation. I may have fucked up all my chances. been around the globe, looked around, nothing fitted. Seen
lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end, but the road, and you won't even get it. Been around the globe, looked around, nothing fitted. Seen high and lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end, but the road. I was running. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I call the shots on the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'ma dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Savage, you've been distracted, your best my average, there's a reason for that's a fact. So they snapping back, mad at the fact that I don't have a backup plan, I ain't need that. Outworking everybody when I relax, so I ain't tripping about none of y'all feedback. Heard that, wonder when I'm gonna peak at. And that's why you count your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Shots on the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'ma dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting the blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Embrace your destiny, slay your enemy, raise a legacy. No more apologies, trust your abilities, gather the energies. Pull yourself back together and staying off track forever. Child of the nation, go seek redemption, time for salvation. Today is meant to be day of victory, time for history. Rebirth's a tendency, fight the entropy, channel your rivalry. You're praying for fortune to come, you're hearing the sound of the drums. It's too late to backtrack, go back your back now. Keep your feet on the road and stand up. You've got what it takes to fight back. Don't stop until you black out, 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 out. Stand up, up. You've got what it takes to fight back.
Take home the cup, be a star. They waiting for you. Take aim, shoot your arrow. It's your time to shine. Show them who you are. Stronger, gotta go faster. Gotta get better. Gotta work harder. It's fight or flight now. Get up now. Go with the move, go for the goal. Lead up the stadium, you know how it's done. Stand up, come on, it takes to fight back. Don't stop until you back out. Give all you got, show them how to make a miracle. Stand up, come on, it takes to fight back. Don't stop until you back out. Give all you got, show them how to make a miracle. Stand up, you've got what it takes to fight back. Don't stop until you black out. Stand up, come on, it takes to fight back. Don't stop until you back out. Give all you got, show them how to make a miracle. Stand up, come on, it takes to fight back. Don't stop until you back out. Give all you got, show them how to make a miracle. Now, have you ever seen cartoons where as the vehicle continues to move, they build on top of it? That is the process Vitality undergo. They have to rebuild, in the words of Apex, as the Pro League kicks off. Vitality taking on Godsent is our second game of our first day, and it's got a whole lot of context that my friends Chad Birchall, Henry Greer, and myself, Machine, are going to hopefully sprinkle in there. Guys, we'll do our best. Let's try and funnel all of the information we've been given about these two teams into somewhat of a bite-sized collection. Where would you like to start? Okay, we've got more with Vitality, so let's start there. The French have got a lot going on. I'm going to actually read out a quote from Apex, who gave with HLTV's interview just the end of 2019, straight after their elimination of Katowice. He said, now we have to rebuild everything in the team. It's going to be a long road for us to come back to the level we were at in 2019. Now, saying that... So this was post-Katowice? Straight after. I think they do the interviews as they leave the venue after their loss. So this has come on out probably, or assumably, before Alex had announced, at least publicly, that he was stepping on down. So this is where the speculation becomes, has he already told the team that he was leaving? Because that sentiment from Apex then, that changes. After hearing that, I would say yes. Yeah, so with that in mind, it is going to be some big changes, right? Because this team, if you haven't been following Counter-Strike, they have some names in the squad. Apex and RPK are the two who are left in this team, who eons ago, back when Henry and I were still competing, were big names, right? They were household names. Unfortunately, they've had to rebuild, and they've done it with Zywoo, who in 2019 was the best player in the world, but they made roster changes along the way, right? MBK's gone. Yeah. They've obviously, Happy went in the early stages, and now Alex has stepped down, which has really left them in an awkward position. 3 in-game leaders that have now been removed out of the squad. Alex is the one who chose, but that's a really rough kind of position to find yourself in. What does that say about the squad in general, though? Does it mean it's a mismanaged team in general, or they're just not finding the right in-game leader to bring it all together? I'm not really sure. They have had their fair share of successes. Like 2019, they lifted trophies. They definitely had some slumps as well. But generally speaking, I would say it's a successful year, given the context of the team. They'd only been together around a year towards the end of 2019. And actually, it was all coming together. It was looking pretty good. But yes, definitely had their slumps, and I understand why they want to make changes. But why would you remove the player, or why would he leave the player that's holding it all together? The in-game leader, the guy that revitalized this squad. And I actually want to add more to that why, as to kind of, paint the picture for, there's probably a lot of newer viewers who haven't been keeping track of every individual human story in competitive Counter-Strike. Alex was someone that had not had his big break, right? Like, he was a competitive player, a Counter-Strike player. You're familiar with him for a while. Just to be clear, he was even a CS Source player. Right. He was playing back in 2009, 2010, when I was still playing. So I was familiar with him back then, but he hadn't got his break up until 2019. A decade later, he's now decided the team in the top 5 of the world, housing the world's best player. He's calling the shots and beating world-class teams, and combined with the burnout, which is a very what's the word? Valid, thank you. A very valid reason to cite. I just can't help but feel it just doesn't make sense. 10 years he's dedicated to this game. He's in a top 5 team. He's beating world-class teams.
He's got the world's best player on it. They're probably one or two roster changes away from consistently being a top 3 team. You know, with Zywoo there. And to concede a game and to be sitting there, you know, in a competition for $500,000 or what Kavita 500, 750, yeah, 500, and then after that to lose and then go, you know what, I can't do this anymore. There's something. I feel like that was like fight or flight time for Vitality. Had they had a really successful tournament, they would have probably stuck together. But the fact it didn't go as well as they'd liked, they're probably the catalyst for this kind of situation we found ourselves in. Yeah, the problem that arises here is the fact that the new guy who they've replaced him with, Masuta, let's all say that, all right? Because we're gonna have to say his name. It said Matt in the graphics, though. Maybe he's changed his name. No, Matt is a individual who they've brought into the coaching staff, who used to be a professional Counter-Strike 1.6 player. Cool. Okay. Thought he changed his name. Yeah, I believe he was on the Emulate team that won the WCG, or was it the ESWC? Anyway, someone will tweet at me. Whew. We can dive right back. I used to watch that. Yeah. I used to watch that from my bedroom as a 15-year-old in Australia, staying up until 4 a.m. Against all authority or something like that? AAA was the French team that Ferg, who actually is an Australian who's living in France. That's right. And now living back in Australia. That's crazy. My goodness. But Masuta, right, 17-year-old, he's come in now. He is not an in-game leader. He is. He's going to bring hopefully more star power, more fragging ability to the team. Now, if I remember reading things rightly and looking into things correctly, Apex is the individual who's meant to be taking over the in-game leadership role. And he is not known to be an in-game leader. Historically, an entry fragger, Yes. kind of throw him into a bomb site. He'll find you a frag or two. I would never say he's been kind of heralded as a cerebral mind of the game. But overall, yeah, sure, there'll be some new talent. But Alex was actually Katowice their third best performer, right? It's not like he was dropping off already looking that shaky. It's an interesting move to say the very least. No, absolutely. And to move, of course, to the other side of the court while we still have time, there is Godsent. Now, we do have an example, actually, a quote coming in from Devil Walk. He is the coach. Double quote. Yeah. I will take the opportunity. I'll take the opportunity. You'll see a couple of these, and I will acknowledge that there is a lot of moving pieces trying to completely restructure a league with a week's notice. Yeah. So that might happen a couple of times. We're going to have some fun with that. Yeah, exactly. You know, that's what's going to happen. Yes, Devil Walk's quote. I have it on front of me, so I'll just read it out to you. He said, we usually get a lot out of discussions. It's where we develop as a team, when we collectively talk as a group. Well done, Devil Walk. That's how conversations work. I think one of our biggest strengths is objectively looking at our matches afterwards. Here we go. For example, when we lost to Complexity at the Minor, we had a 4-hour-long conversation afterwards. We weren't mad. It was just talking about what went wrong and what can we change for tomorrow. So it sounds like this is a change for what Devil Walk's used to. A real screwed-on breakdown after the game. I feel like Godsent are a very underrated team. The problem we have with this lineup is you've got historical names in there, most notably, I would say, Michael Eddy, Crystal. You think this team's got nothing to it, right? They're not going to bring much to the table. But past their prime. Excuse me. They have actually put in a lot of hard work. This is one of the most hardworking teams I've seen because they haven't been to every single tournament in 2019. They were actually just working on their theory. They didn't have an organization for about 6 months as well. They were just grinding away. They came to, I think it was a GG Ice Challenge, and actually looked pretty remarkable. They didn't win the whole thing, but they were looking like they were dangerous at the tournament. They actually took some big maps off some very impressive teams, and it was the individual mechanics that were fantastic. The likes of Maiden, an amazing individual, one of those young guns we're seeing more and more of coming to the scene these days, and hopefully the likes of Sticko and other household names can step up. We mentioned Zen earlier in the Ents game, a Finnish player who's actually pretty fantastic if you ask me. Like in terms of what we've seen from Ents earlier, he might be one of the best Finnish players in the scene right now. Yeah, with those highlights that we just had there, I think the three, you've already touched on all the names, but it might be important for people to realize that these are veterans who are now trying to compete at the highest level once again, right? So Makaleli played on NRP in the past, obviously was a household name back then. Then since then he was kind of thrown out there and he was struggling to find footing. In phase for a little bit. He didn't get to play in any Was it Kingwin then phase? Yeah. I'm not sure exactly when that name change happened. Yeah, he was there with like the first the AZ phase for AZ. That's right. Fox, AZ, Michael Ailey, Jacob and Rain. There we go. So there was that whole period of time, but then Makaleli never really played for too many Swedish teams, right? In terms of finding success with them anyway, after the whole NIP stint. Then we have Crystal, who played at the early majors. He played at DreamHack Winter 2014, ESL1 Katowice 2015, and PGO in 2017. Yes. And then the other name was Sticker, who is most recently, I suppose, coming out of Tier 1 Counter-Strike. He was on Mouse Sports, obviously, back when LMBT was coaching. And then now, Devil Walk as the coach, he won the original major, 2013 DreamHack. And he took the dropped his pants off. Trousers came down. Right. No genitalia was exposed, no, but the undergarments were. Yes. So he revealed his underwear his pantaloons to the world. Yes. On the first ever major, Devil Walk was
What a guy. He's one of the winners. Would you have done that if you won the major? I don't look. You did wear no trousers. We can't talk about it on a Pro League broadcast, Henry. I got in trouble. I got in trouble for that one. Imagine what you would do if you won the major. Yeah, I did a shoey when Renegades made the semi-finals or something. I wouldn't be surprised if we did see the full first esports Counter-Strike streak. That could be it. Chad Sponge Birchill, Chris skyrocketing after that one. But I do have some Counter-Strike to talk about. Okay. Apart from the undergarments, Yeah. it is that of Vitality's recent matches. Now, this isn't going to tell you what to expect, but this is going to tell you what it was prior to their explosion. This is their debut with the new boy, right? So whatever they've done in the past, they would probably have maps that they're comfortable on, that they want to go back to, right? You can see here, Nuke, Dust 2. Those are probably going to remain strong maps in the pool. But then under that, other maps can change around, right? Like, do we prioritize Vertigo? It was a map that we like playing before as Vitality, but we're bringing the new boy in. Do we have time to show him everything he needs to know? Whereas on the flip side of that with Godsent, they were the team. You know how I was framing Astralis? They could swap out their worst map and bring Vertigo in. Well, Godsent were one of the teams who realized when the map came in, if you're a lower team and you practice the newest map, you can actually use that to upset better teams than you. So Vertigo is a map that Godsent like. I would normally agree with you on every point. The problem we have right here is you're not just switching out an anchor player or a role player in general. You're switching out the in-game leader. Yeah, it's a big one over there. That's not this a plug-and-play situation. No. You've got Apex, sure, he'll know the strategies and know how they work, which is fine to an extent. It's just a mid-round calling, which Vitality actually pretty decent at, generally speaking. Alex has got a very good hold on reading what kind of advantages they have or disadvantages and capitalizing upon those. I have no idea if Apex can do that. He's never struck me as a player as the leader. I thought you have to have a certain skill set as a person to be able to do that. I don't think he has it. Maybe I'm going to be proven wrong, but I don't know. This doesn't look good for Vitality. No, I mean, we've always painted Apex as, the brawn of a brain operation run by someone else. He was always someone you just throw in and expect to see two in the feed, and then he can watch the rest of the round. Remember, when MBK was in the team, he was the secondary in-game leader. We had Alex leading the charge, and MBK would call him the CT side, suggesting the CT side was weak. Apex is now going to have to do everything. I'm not sure. What's RPK doing in all of this? He's been playing the game for 15 plus years. He's not going to be chipping in from that position. 15 plus years, though, Chad. This is the discussion I want to have. Okay. How are these players not even adept at pulling out? I'll pull up. I'll share my experience here and show you what I can do. I'll look after the boys. So we already tried that, and there's a guy called Shocks. Sure. How'd that go for him? Not well, but I'm just saying it just doesn't make sense. Yeah, I know, and I'm with you there. You would think with the wealth of knowledge that you would accrue over all those years of Counter-Strike, right? But the problem is, and you can attest to this point as well, is when you're an in-game leader, you think about the game differently. You think about all 5 players against 5 players, whereas star players, they tend to just think about themselves and what they're being told to do and how they can find that kill that they need to. So if these guys have never had to be an in-game leader before, it's a different part of your brain. Yeah. Okay, so let's put our thinking caps on then, and let's put ourselves in Vitality's shoes. It starts with the veto. I assume they're going to want to try and get rid of anything a little too complex. They have chosen to remove Train. No, this is sick from Godsent, though. Getting you get rid of all the brawly maps, the go-to picks is great. Well, they got rid of Vertigo, so that's gone out the window straight away. No, they picked it. They picked it. Oh, they picked it. Okay. Well, and then okay, I'm still on track. It's still on track. Still on track. Yeah. So I think in this situation right here, that's what I was saying. Godsent have played a lot of Vertigo. It's a map they're comfortable on, and it's difficult for Vitality to get Masuta feeling comfortable in a map pool at all, let alone a map pool of Vertigo, a map he probably doesn't play a lot within the realms of Pugs, right? Think about it. Masuta probably not playing a lot of Vertigo in Pugs, which is where probably the majority of his Counter-Strike has been played, only 17. Dust 2 is the third I really like if we get that far. Love that. But Nuke's the... I think Godsent have won the veto here. All right, ladies and gentlemen, Alex, I'm going to take care of this one. We are getting into the game here. It's going to be Godsent going up against Vitality. It's the one you've all been waiting for. I'm excited. We've got the new addition coming in the form of Masuta. Vâng, chào mừng các bạn đã quay trở lại với giải thi đấu ESL Pro League Season 11 EU. Và vừa rồi chúng ta cũng đã trải qua được trận thi đấu giữa các thành viên bên phía NC cũng như là Team Spirit. Một cái chiến thắng có thể nói rằng thực ra không bất ngờ cho lắm, vì NC chúng ta cũng đều biết rồi. 2-0 cho bên phía Team Spirit. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với trận thi đấu giữa các thành viên team Vitality cũng như là Godsent. Và thật sự đây là một trận thi đấu mà tôi đánh giá khá là hấp dẫn, khi mà Vitality thì cũng có thêm cái sự gọi là thay đổi đội hình khi mà Alex vừa ra đi.
Và bổ sung đó là tài năng trẻ đến người Pháp. Great Anyway, PE teachers and underwear and Counter-Strike. It's time. Vertigo is our first map, ladies and gentlemen. Let's get into the fray. And we'll throw to our casters, Henry G, Chad Birchall, and Alex Richardson. Over to you, boys. Thanks very much, Henry. Yes, we're ready to get this one underway, aren't you, Chad? Yes, indeed. No, I didn't want to ride the hype wave. I wanted to start a little bit more subdued. Casting lesson number 1. If you want to do that, you've just got to come in at my decibel level. Otherwise, it sounds like I've said something stupid. Okay. So you can go, yes, indeed. Okay, I can do that. Yeah, like decelerate me. I'm glad that we're learning. Và ở trong round Piston này thì Soxy sẽ là người lên mình flash cùng với đó là một cái kit bên phía team Vitality. Vitality họ quyết định bắn cho mình 4 người bom xa ở thời điểm ban đầu luôn và chỉ để một người ở khu bom side B mà thôi. Đó là vị trí của anh chàng EPK. Một round thi đấu khá là tự tin. Bây giờ thì bên phía của team Vitality chúng ta thấy rằng APK đang về nước nhá mà thôi. Trong khi đó thì đang có một tiếng đẩy ở khu vực ARAM rồi. Stico đang là người kê lại, phát hiện đối phương. Và với việc chỉ có một mình Stico ở đây thì anh bắt buộc phải nhường lại khu vực ARAM. Tuy nhiên bên phía team Godsend nó cũng đã gây được áp lực lên trên middle rồi. Chúng ta đều biết rằng khu middle là một khu vực rất quan trọng trong Vertigo. Misuta bị bắn yếu rồi. Rất may mắn đó là một tình huống mà Gen có thể nói rằng bắn hơi lỗi một chút. Và bây giờ thì bên phía team Vitality có vẻ như họ đang dồn 3 người về khu vực bom side B, bắt đầu phát hiện ra Godsend rồi. Và đấy đúng là một round thi đấu đánh B đến bên phía team Godsend. APK headshot đến khu vực Michael. Và giờ thì đẩy ra nhưng Crystal đổi mạng thành công. Vẫn đang là một tiếng 4v4. Zayu đang muốn backup về nhưng Gen vẫn đang giữ lại ở khu vực middle, không cho Zayu có đường để lui về khu vực bom side B. Thời gian vẫn đang còn là khá nhiều. Và đây chắc chắn sẽ là round thi đấu đánh B đến Godsend. Chính xác rồi, họ dồn hết một đầu tràn vào trong bom side và Soxy liệu có mạng hay không đây? Sốc chỉ còn lại nửa máu. Misuta 16 HP và đặt bom thành công đến từ bên phía team Godsend. Sốc cần phải cẩn thận thứ này, liệu đổi mạng hay không? 4v4 nhưng bây giờ đó là hai mạng của Maiden và Crystal. Double kill dành cho Maiden rồi và chỉ còn lại duy nhất một người thôi và Apex bây giờ cũng là nằm 1-0 dành cho Godsend ở trong round thi đấu này. Khởi đầu rất thuận lợi dành cho các thành viên bên phía team Godsend. Thật ra thì nhìn qua những cái tên Godsend này, nếu như các bạn theo dõi từ lâu thì chúng ta đều biết đây là những cái tên có thể nói rằng rất quen thuộc. Như vị trí của Michael thì có lẽ anh cũng là một player huyền thoại rồi. Trong khi đó thì Crystal và Gen đây cũng là hai cựu player thi đấu cùng với nhau ở thời của Penta, khi mà Penta có cho mình một cái suất tham dự vào kỳ Major PGL phải, nếu tôi nhớ không nhầm. Đó là một cái kỳ Major mà SK thời đó đang là trên đỉnh cao. Tuy nhiên tôi nhớ trong một trận thi đấu Inferno thì Penta cũng suýt chút nữa đã hạ gục được các thành viên của bên phía team SK. Và thật sự thì Crystal cũng Gen cũng tôi cũng có thể thấy rằng là một player thi đấu khá là chắc. Còn với cái tên Stico còn lại thì có lẽ mọi người cũng đều biết đến rồi, một cựu player của Mouseport. Chính xác, và trong ngày đầu hôm nay Godsend được đánh giá là team đang yếu thế hơn với các thành viên bên phía team Vitality. Nhưng phải thấy rằng khi mà Alex rời đi thì Apex là captain của thành viên bên phía team Vitality, cùng với đó thêm cả cái tên vị trí của anh chàng đó là Misuta nữa. Nhưng bây giờ thì Apex captain có ngay ở mạng Michael rồi. Xin sai là có người liệu có một tình huống phát hiện đến từ vị trí Zayu hay không đây? Các thành viên bên phía team Godsend vẫn còn lại 4 người đây, nhưng mà đây là một tình huống Crystal còn lại 4 HP mà thôi. Liên tướng bỏ trơn và một mạng cho Gen. Bom Saya đã chống trải đến từ bên phía team Vitality hay không đây? Sốc 100 HP, 4v4 có lửa nhồi vào và Sốc đang gặp khó. Sốc quyết định đẩy ra và đó là mạng cho Maiden thôi. Và bây giờ thì bom Saya chính thức là clear khi Maiden lại đem về hai mạng tiếp theo dành cho mình. Bắn là quá tốt và triple kill là không có dành cho Gen. Misuta tài năng trẻ bên phía team Vitality 1v3 không có cơ hội rồi. Vẫn cố đi được 3 khẩu súng của các thành viên bên phía team Godsend. Tuy nhiên dù sao thì đó cũng là thi đấu Fox Spy dành cho bên phía team Vitality. Hãy nhìn xem, có thể thấy rằng Vitality họ để cho đối phương di chuyển vào khu vực mid có thể nói rằng quá là dễ dàng. Trong khi đó thì ở map thi đấu Vertigo này chúng ta ở những cái giải thi đấu gần đây các team bắt đầu pick map thi đấu này nhiều. Tuy nhiên tôi vẫn chưa nhìn thấy quá nhiều team chiếm lại khu vực middle. Thật sự đây là một khu vực mà tôi đánh giá rất quan trọng ở trong cái map thi đấu Vertigo. Nếu như T-Side lấy được khu vực middle, chúng ta hãy nhìn xem cái đường rotate về khu vực bom side A và bom side B sẽ bị cắt đôi hoàn toàn. Đây sẽ là một khu vực mà các thành viên bên phía team CSGO cần phải cực kỳ cẩn trọng. Và đây là một round thi đấu mà bên phía của Vitality chỉ là những khẩu lục mà thôi. Vâng, rất bất ngờ khi mà Apex lại là người làm in-game leader cho đội hình bên phía team Vitality. Nhiều người đã đoán là sốc đúng không? Chính xác. Bản thân tôi cũng đoán là sốc nhưng mà ai cũng đoán là sốc luôn. Nhưng mà thật ra ấy, nếu như mọi người không biết ấy, thì ở trong đội hình của G2 cũ, cái thời mà G2 Dream Team ấy, thì cũng có một khoảng thời gian là Apex Cone, đặc biệt là trong map Mirage. Đấy là map thi đấu mà chỉ có Apex Cone mà thôi. Nhưng quay trở lại với diễn biến của trận thi đấu này đã, pha bắn có thể nói rằng khá ảo đến từ Misuta, quả nết của Maden. Maden đang có một chương trình thể hiện có thể nói rằng khá là xuất sắc ở khoảng thời gian đầu game thi đấu này. Chính xác,
Bây giờ trong bom site B thì lại bắn thiếu tự đẩy luôn. Apex đã nằm bắn ra lỗi skill đến từ vị trí APK, double kill Stico. Và chỉ còn lại duy nhất Zai với một khẩu USB thôi. Và đây sẽ là 3-0 dành về phía team Godsend. Khởi đầu khá là thuận lợi dành cho họ lượt thi đấu first half này. Có thể thấy rằng các thành viên của bên phía team Godsend họ cũng có cơ sở để pick cho mình map thi đấu Vertigo. Và bây giờ thì có lẽ là mong các bạn thông cảm, mình sẽ refresh lại clean feed một chút khi đang nhận được một vài phản ánh về vấn đề lỗi âm thanh. Rất sorry anh em mà thôi. 3-0 dành cho các thành viên bên phía Godsend. Và với round thi đấu full buy đầu tiên của Vitality, họ đã có ốp trên tay của Zai rồi. Chúng ta đều biết player số 1 với khẩu AWP nó đáng sợ đến như thế nào. Nhưng bên phía Godsend, 2 khẩu Mark 10, liệu có một tactic đánh nhanh hay không đây? Zai đang là người đẩy ở khu vực ARAM rồi. Và giờ thì Zai góc kê đó là rất đẹp, chắc chắn sẽ có mạng trong tình huống này. Vậy là một tình huống hơn người dành bên phía team Vitality. Nhưng mà Michael ở đây, Soxy đang chơi ở vùng ven mà thôi, xong rồi. Đó là một mạng đổi rất nhanh chóng dành cho bên phía team Godsend rồi. Tình huống đưa về là 4vs4. Và liệu đây là tình huống Zai không hề có mình giáp, nếu mà đẩy ra sẽ là khá nguy hiểm. Rất may là vừa rồi quả nết còn là quả nết lỗi ở nhà. Bây giờ thì về Zai vẫn đang ở một góc đứng rất cường. Bây giờ thì Zai có cho mình mạng ma đen rồi. Michael đổi mạng của Apex rất nhanh chóng. Vâng, các thành viên của bên phía team Vitality, 2 người ở bom xe chết chay rồi. Chỉ có một mình Zai đang là chơi game mà thôi. Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng Zai vừa rồi Apex cũng đã hút đạn ra vị trí của Zai. Và bây giờ thì Vitality bách thêm một người nữa về khu vực bom xe A. Godsend thì họ vẫn tập trung rất đông ở khu vực ARAM trong round thi đấu này. Misuta đang chủ động đúng một góc cương skill rồi. Và giờ thì sẽ có một tiếng đổi mạng đến từ Godsend đến cùng đây. Crystal nằm xuống. Tiếp tục thì đó double kill dành cho Misuta. Đục đeo là 2 dành cho Michael. Nhưng đối đầu với anh đó chính là vị trí của Zai. Zai làm gì đây? Zai có lẽ nên đợi người đồng đội của mình là APK backup về. Thời gian vẫn còn là khá nhiều. Và Michael liệu có một tiếng ace clutch hay không? Hơi khó, tình huống này Michael đã hết bom rồi. Và APK đã về đến đây. Nhưng mà Zai bị kéo bóng vào. Liệu tình huống này không có double kill dành cho vị trí Michael. Và round thắng đầu tiên đã thuộc về các thành viên bên phía team Vitality. Tiếng bắn có thể nói rằng hơi lỗi đến từ Michael. Chắc là kiểu cũng già rồi nên là tay hơi yếu. Chúng ta đều biết rằng Michael là một player có thể nói rằng huyền thoại đúng không Fuji? Huyền thoại trong lab của NIP từ đến xưa. Mặc dù cái khoảng thời gian mà Michael gắn bó với NIP không phải là quá lâu. Và chúng ta thấy rằng bên phía team Vitality, ngay khi mà Zai có một khẩu AWP, cái sự lợi hại của họ nó thể hiện ngay trong cái map thi đấu Vertigo này. Và ở trong round thi đấu này thì Misuta đã phải lùi về rồi. Flash núp ra mid là rất nhiều. Bây giờ thì Misuta bắn yếu với chiếc Crystal. Nét được nhồi vào nữa và liệu Crystal có nằm hay không nằm. Maiden là người hạ của Misuta. Double kill dành cho Maiden. Apex cũng đã nằm và sầm móc luôn. Bắn quá là cục đến từ vị trí Maiden, đã là triple kill rồi. APK sẽ nằm ở đây mà thôi. Không, APK yếu máu nhưng đây một tình huống móc quá tốt đến từ Maiden. Và kết thúc round thi đấu nó quá nhanh chóng, 1 phút 30 giây. Cái quái gì vậy? Maiden đang có trên một khởi đầu và gọi là cực kỳ bay. Đây là player trong đội hình của bên phía Godsend có lẽ là chúng ta lạ mặt nhất, và đối với tôi cũng vậy. Tuy nhiên thì những cái gì mà Maiden đang thể hiện trong 5 round thi đấu đầu tiên thật sự là quá tởm. Tôi không hiểu cái điều gì cả. Như một cỗ xe tăng tanh thẳng ở phía các thành viên phía team Vitality vậy. 4 mạng phải nằm xuống dưới toàn mạng luôn nhá. Toàn headshot luôn rồi, cẩn thận. Có thể thấy rằng Maiden cũng là một player có kỹ năng cá nhân cực kỳ tốt. Thường thì những cái team mới bây giờ khi họ thành lập bao giờ cũng thế, những player già dặn cùng đó những player trẻ tay to. Nhưng từ từ đã, Misuta player trẻ bên phía Vitality vừa kết thúc đi được rèn lấy về cho mình của AK rồi. Nhưng vấn đề là bom xe đang tanh lên những Zai. Lại là Zai một lần nữa. Một quả nết quá đẹp đến từ Maden. Bây giờ thì Maiden làm gì đây? Stico hạ cũng được Zai rồi. Vẫn còn một người nữa nhưng Maiden lại thể hiện khả năng gánh kèo của mình. Double kill và giờ thì Apex bắt yếu đối phương có cho mình mạng của Michael và lợi thế hơn người của bên phía Godsend đã mất. Nhưng mà đây là một round thi đấu mà Apex cùng với APK chỉ có những khẩu Deagle mà thôi. Các thành viên về phía team Godsend họ biết rằng đối phương chỉ là một tình huống phóc bay, họ đã bắn chậm lại rất là nhiều. Và liệu rằng chúng bách về bom xe B không đây? Có lẽ sẽ bách về thôi, xử lý rất là thông minh đến từ bên phía team Godsend, để lại một người đó là vị trí của anh chàng Maiden. Thì Maiden kết thúc luôn hai cái mạng này không? Chỉ là một mạng mà thôi, nhưng mà Apex đã lộ vị trí và chắc chắn rồi. Tình huống này là lợi thế hơn rất nhiều dành cho team Godsend. Vẫn còn cho mình một quả smoke đến từ Stico. Và thật ra thì Stico cũng là một player có khả năng clutch cực kỳ tốt trong đội hình của bên phía team Mouse ngày xưa, cũng như là đội hình của Cloud9 một thời nữa. Và bây giờ Stico sẽ xử lý như thế nào đây? Trả cho một quả smoke, có vẻ như quyết định đứng sau quả smoke này luôn rồi. Apex đang bỏ qua và chắc chắn sẽ nhìn thấy trước mà thôi. Đúng là như vậy, đến từ vị trí của Stico rất dễ dàng. 5-1 dành cho các thành viên bên phía team Godsend. Có thể thấy rằng Maden vừa rồi cũng có cho mình một pha chọn vị trí, nói rằng rất khôn ngoan đối với Fuji.
đứng ở trong khu vực sandbag và Vitality vừa rồi hai player đấy ra. Không ai ngờ đến cái vị trí của Maden luôn. Ui, mà sau mới chỉ 6 round thi đấu thì Maiden đã có mình 14 frag rồi. 14-2. Cái gì thế này? Game một người chơi à? Ôi nhìn sốc kìa. Ui trời ơi. Sốc chưa có mình mạng nào cả. Vitality mới chỉ có mình 1 round thắng thôi. Mặc dù đây là map pick của thành viên bên phía team Godsend, nhưng mà Vitality không nên buồn thế này. Họ đã có mình City Side cơ mà, nếu mà để thua quá sâu thì hơi khó. Thật ra thì chúng ta thấy rằng Godsend họ rất tận dụng cái khu vực middle. Và cái gì đây? Vâng, cameraman của ESL có vẻ khá là vui tính. Một quả smoke mái luôn. Quả smoke mang thương hiệu của nếu như trong 500 lốt thì đây là quả smoke mang thương hiệu của PUBG. Đấy. PUBG đang bắn đúng không? PUBG đang bắn để comment đấy. Vâng, quay trở lại. Em smoke heaven rồi. Zayu đã có cho mình trên tay một khẩu AWP rồi. Và đội hình của bên phía team Vitality, hai người đang bắn lùi khá sâu ở khu vực CA. Đây là một round đấu mà chúng ta thấy rằng Vitality không hề có những tình huống đẩy ra cương ở khu vực A-Ram từ đoạn đầu. Với việc họ hơi ít bom và bây giờ thì phi thẳng trong khu vực A-Shot. Mà đèn lại một lần nữa thì khả năng entry của mình bắn yếu đi được một người qua quả smoke rồi. Quả net của Siko kết thúc đi là Apex. Và một phong độ có nói rằng quá hủy diệt đến từ Maden và giờ thì Soxy. Liệu có mình mạng đầu tiên hay không đây? Soxy headshot đi được vị trí của Maden, vẫn còn Misita ở đây nữa. Lợi thế về người được cân bằng rồi. Và bây giờ thì bên phía Godsend cần phải chậm lại. Đúng rồi, và chúng ta thấy vào thời điểm ban đầu Vitality bắn cho mình cả 5 người khúc bom CB và đang có tình huống đẩy về đến từ APK, nhưng bom CA mà các thành viên bên phía team Godsend đang muốn hướng đến cơ. Góc kê này vẫn là đẹp dành cho Michael. Liệu có mạnh không? Zen hạ cùng APK rồi, móc máy là không thành công. Và bên phía team Godsend thời gian này liệu bách kịp về bom CB không? Có vẻ đang có tình huống bách rồi, chạy rất là nhanh chóng, nhưng Michael hạ gục Misuta và chỉ còn lại duy nhất Soxy thôi. Soxy cần tướng tỏa sáng khi mà bên phía team Godsend họ vẫn chưa vào được bom CB trong tình huống này. Lên A thôi, vâng, lên A thôi, di chuyển cùng nhau không đủ tham nữa rồi. Tầm này thì chỉ cần di chuyển cùng nhau và đổi mạng là đủ để cho các thành viên bên phía team Godsend. Soxy đang bách về, nhưng chắc chắn những vị trí đẹp nhất sẽ được lựa chọn đến các thành viên bên phía Godsend rồi. Flash được trả vào, Soxy vẫn hạ gục đi được Stico. Tuy nhiên thì Soxy đã lộ và thật sự thì cơ hội retake dành cho Soxy gần như là không có, cái anh cũng đang không có kit ở trên người. Vẫn quyết định retake đến từ Soxy, chúng ta cùng chờ đợi xem nào. Michael thậm chí còn là một khẩu AWP kế trước nữa. Cơ hội thật sự là không nhiều cho Soxy và tôi nghĩ rằng anh nên đi safe thì hơn. Đúng. Và chúng ta thấy một tình huống bên phía team Vitality họ bắn 4 bom CA thời điểm ban đầu luôn, nhưng cũng không thể chống trả được đợt tấn công đến từ bên phía team Godsend. Và bách về bom xe B thì lại là clear hoàn toàn bom CA. Godsend họ đang bắn rất bay. Chúng ta thấy rằng Maden hôm nay toàn là người đi đầu đúng không? Đúng. Maden là entry fragger nhưng Maden đang là 15 mạng. Những người đi đầu mà đã bắn ngon như thế này rồi thì những người đi sau chả cần làm gì. Đúng, không có việc để làm, hết việc. Ở đây chúng ta thấy đây gọi là phân tích đến từ ESL. Phân tích này hình như có cả tiếng caster nước ngoài thì phải. Chắc thế, có lẽ là như vậy. Đây, Flash bò lên rất tự tin đến từ bên phía team Godsend, Maiden. Vitality họ bắn hơi thụ động ở trong khu vực A-Ram. Đây là round thi đấu mà họ không có bom, nếu tôi nhớ không nhầm. Lượng bom không phải là quá nhiều. Mà kể cả những round thi đấu có bom full buy thì các thành viên phía team Vitality cũng không bắn quá cương. Bởi vì chúng ta thấy rằng Godsend đến giờ phi bắn toàn mặt các thành viên Vitality cả. Đây là quả smoke trên mái của Zen vừa nãy à? Hình như là xuống khu vực đấy chỉ được ném smoke lên bom xe A thôi. Đấy là quả smoke mà ném để chiếm khu vực A-Ram giai đoạn đầu đến từ bên phía T-side. Quả smoke này nếu người không nhầm thì nó sẽ trả vào giữa cái khu vực A-shot. Cái đoạn mà từ A-shot đẩy ra xong nhìn xuống dốc xuống cái dốc dưới. Đấy là quả smoke mà có thể nói rằng giờ các team thế giới dùng khá là nhiều. Và bây giờ thì bên phía team Vitality đẩy mid rồi nhưng Maden vẫn cứ đi là mặt thôi. Bắn thế này thì chịu, chạy bắn vào mặt. Bắn kinh quá, tôi không biết là cách nào để Vitality có thể chống lại được Maden nữa. Và bây giờ thì Zen được đẩy lên rồi, Zen có mạng hay không đây, bắn hơi lỗi đến vị trí của Zen. Bây giờ thì có Stico, có các thành viên có xe ở khu vực middle rồi. Zayu trên tay là một khẩu Deagle, rất khó khăn, đúng là không thể làm được gì đến Zayu. Và có thể thấy rằng là ở cái vòng group stage này chúng ta đang bắn đó là online. Thế thì công nhận có sen online thật. Onliner đúng không? Cũng khá là đáng tiếc khi mà ở giải đấu này thì nó lại được chuyển về thể thức online do đại dịch Corona, chúng ta cũng đều biết rồi. Thực sự thì từ cái giải IEM Katowice mình nhìn cái sân khấu buồn đúng không Fuji? Nhìn buồn, kiểu người cát cũng buồn này. Viewer xem online cũng buồn. Player càng buồn. Player thì càng buồn nhất. Chắc chắn là buồn nhất là player. Navi không buồn nhất là ai không biết đâu. Simple. Ban tổ chức. Ban tổ chức mới là buồn nhất.
Rõ ràng không? Bán vé xong chúng ta lại phải refund lại vé. Buồn. Tôi mong rằng đại dịch sớm kết thúc để chúng ta trở lại thôi. Và đây là một round thi đấu bên phía team Vitality, họ full buy. Zayu đã có một khẩu LP. Sốc đang muốn làm điều gì đó, có lẽ muốn đẩy qua smoke cùng với Aram này chăng? Sốc nên cẩn thận khi mà các thành viên Godsend họ vẫn đang có những tình huống kê lại ở đây. Bây giờ thì bên phía team Vitality, Shoxi đã chiếm được cùng với Aram rồi. Nhưng đây là một round thi đấu Godsend phải muốn đánh lên bên vừa một loạt bạo phát trả ra. APK sấy đôi mạng rồi, APK có một chiếc kiểu quá đa kill dành cho vị trí của APK. Vẫn là lê tăng, và giờ thì các thành viên bên phía Vitality khả năng rất cao sẽ có cho mình round thắng thứ hai mà thôi. Và lại một lần nữa chúng ta phải nhắc đến cái tên APK. Đây là một player có thể nói rằng tôi nghĩ rằng nhiều người đánh giá thấp APK ở trong đội hình của Vitality. Nhưng thật sự anh là một player có lối chơi nó rất đơn giản. Nhưng cái skill cá nhân, mặc dù APK hình như cũng tầm 30 tuổi rồi đúng không? Càng già càng cay. Đúng, và đây chuẩn bị có một tiếng A cho APK này, góc kê đó là rất đẹp. Chắc chắn rồi. Đó là A dành cho vị trí của APK. Và với một tình huống A thì bên phía team Vitality đã lên đến con số 2 round thắng ở trong lượt thi đấu first half này trước các thành viên bên phía team Godsend. Nhưng mà có thể thấy rằng với những round thi đấu liên tục dành bên phía team Godsend thì lượng tiền vẫn sẽ dành cho họ thôi. Full buy ở round thi đấu này chắc chắn rồi. Và xem lại pha highlight này đến từ vị trí APK. Tôi chỉ một bóng đạn bằng, không nói nhiều. Tay rất to đến từ vị trí của APK, thậm chí vừa rồi có flash để boost cho còn không mù đối phương cơ. Nhưng vừa rồi hai bên phía Godsend lại nó không cầm súng, hiến tế mạng cho vị trí của APK. Ở đây lại là vụ của Aram rồi. Shoxi là người đẩy lên sau quả smoke này, có thêm cả vị trí của Zayu kẹp lại Sandbag nữa. Và giờ đến Shoxi hạ cùng đi được ma đen rồi. Round thi đấu hiếm hoi mà ma đen chết chay. Stico đang cố gắng làm gì đó sau quả smoke. Tuy nhiên thì các thành viên bên phía Vitality đã lùi về trong bom CA. Và với lợi thế này bên phía team Vitality họ nên bắn sâu trong khu bom sai mà thôi. Godsend, round thi đấu này không phải quá nhiều bom mìn đâu. Tình huống đang là lợi thế hơn rất nhiều. Vitality, Opper đến từ vị trí Zayu đã kê lại. Và liệu bên phía team Godsend có vào được vào khu vực A-shot này không đây? Một tình huống kê ọc cương luôn đến từ Zayu. Nhưng với quả lửa này Zayu sẽ phải lùi lại. Bên phía team Godsend sẽ có cơ hội để chiếm bom xe chăng? Lợi thế hơn người, thêm một quả lửa đã nhồi ra cùng A-shot rồi. Bắt buộc phải lùi về để các thành viên bên phía team Godsend. Chúng ta đều biết khả năng bắn ốp của Zayu rồi. Không dễ để có thể vượt qua khẩu AWP của Zayu đâu. Bách thêm người về khu bom xe A rồi. Các thành viên bên phía Godsend đang sử dụng rất nhiều bom lên trên bom A. Có vẻ như họ đang không hề muốn giấu yếm ý đồ đánh vào trong khu vực bom xe A trong round thi đấu này. Lượng bom không còn là nhiều. Và giờ thì bên phía team Godsend tiếp tục trả thêm smoke ra nhưng họ vẫn chưa thể di chuyển được lên trên khu vực bom xe A. Đây là một tình huống bên phía team Vitality với cái thời điểm còn lại 30 giây thôi. Họ có định bắn mình nó 4 người bom xe A luôn. Zayu tiếp tục bị ắt flash đến từ bên phía team Godsend, nhưng cái vấn đề là Godsend không thể di chuyển vào bom sai. Và khi những quả smoke phải tan đi thì cơ hội của họ sẽ là hết. Bắt đầu di chuyển vào rồi, Gen sẽ có tiếng đặt bom thành công mà thôi. Và cơ hội bây giờ lại mở dành cho các thành viên bên phía team Godsend. Tuy nhiên thì bên phía team Vitality chúng ta nhìn đi họ vẫn đang còn rất nhiều smoke, 2 quả flash đủ để có thể retake trong tình huống này, có kit đầy đủ luôn. Các thành viên của bên phía team Godsend sẽ chống đỡ như thế nào đây? Giờ thì Vitality vẫn chưa di chuyển đến, nhưng đây là một round thi đấu mà bên phía team Vitality đang di chuyển rất đông người từ khu vực City về. Và giờ thì bên phía team Vitality bắt đầu trả smoke ra rồi. Godsend vẫn đang kề mà thôi, chưa hề có tiếng gỡ bom. Thời gian đã trôi qua được một nửa rồi, cần có một tiếng móc máy nhanh hơn đến bên phía team Vitality. Bây giờ thì gỡ bom. Ôi sao rồi? Không, đó là mạng dành cho vị trí của Gen, tiếp tục xuống ra. Stico là một điểm Shoxi. Và giờ thì thời gian không đủ rồi, Stico. Đó là mạng dành cho vị trí của Stico. Chúng ta thấy một round thi đấu mà cả hai bên đó là Vitality và Godsend họ cứ nhằm nhè nhau ở khu bom xe A thôi. Và thời gian khi mà còn điểm còn lại 20 giây thôi thì mới bắt đầu có tình huống bắn nhau. Nhưng chỉ có duy nhất một thành viên bên phía Godsend chơi game, đó là Stico. Rất kinh khủng. Và xử lý có thể nói là rất ảo đến từ cái tên Stico. Trong cái đó vừa rồi thì người móc máy đến từ các thành viên Vitality di chuyển có lẽ là cũng hơi chậm. Chúng ta thấy rằng tình huống gỡ bom cuối cùng thì chắc chắn nó là không kịp nữa rồi. 8-2 cho bên phía team Godsend. Và bây giờ thì bên phía team Vitality, lượng súng của họ vẫn đang là khá đầy đủ. Michael vẫn sẽ có ở bên phía T-side mà thôi. Trong khi đó Crystal cũng chỉ cho mình có một khẩu Mark 10. Bây giờ thì Michael nhìn thấy đối phương hay chưa đây? Có vẻ như chúng không nhìn thấy. Nếu một tình huống đó tôi nghĩ anh chàng Michael bóp còi nó hơi giật mình thật. Vì quả smoke vẫn che đi cái đầu của Zayu. Và trong round thi đấu này bên phía team Vitality họ vẫn có thể full buy được cho mình, vì cái loss bonus của họ đã được cộng 3.450 đô rồi. Thậm chí nếu như Fujin nhìn vào lượng tiền của bên phía Godsend mới là người yếu cơ. 8-2 nhá, mà bây giờ chỉ cần thua một round là yếu tiền.
Bởi vì những cái round thắng của họ thì họ cũng mất chật vật. Thật sự là chật vật. APK, một counter skill và chúng ta đều biết APK counter skill đáng sợ đến như thế nào rồi. Có thêm cả Apex bắn kẹp. Một bom sai B của Vitality là vẫn là rất chắc chắn. Và đó là 3-8 dành cho các thành viên bên phía Vitality. Chúng ta thấy rằng cái round thắng của bên phía Godsend ấy thường là toàn được thủng bóng A. Đúng. Nói chung là đi B gặp APK là bên phía team Godsend họ cũng khó rồi. Đây một cái cuộc APK, đây một cái triple kill rồi như mình. Apex hạ gục đi 2 người đến từ bên phía Godsend. Đúng là những cái tình huống cương skill của APK luôn luôn là sở trường. Bắn thật sự là rất tín luôn. Thật ra thì APK đấy bắn mặt cũng nhiều. Thật sự thì sấy của APK cũng rất tốt. Cảm giác sấy của APK rất là nhanh chết đối phương. APK là một player bắn phải nói rằng cực kỳ chắc tay. Và hãy nhìn đi lượng tiền bên phía Godsend. Giờ thì họ đã yếu tiền rồi, bắt buộc phải có cho mình một round thi đấu Fox 3 nhưng lại là ma đen một lần nữa. Bắn entry còn cực kỳ kinh. Tiếp tục Michael thể hiện khả năng với khẩu tech 9 của mình, nhặt được súng rồi. Và giờ thì bom CB chỉ còn lại một mình APK. APK không được chết trong tiếng này. Đối phương đã bao vây rồi. APK biết điều này và giờ thì Zayu cần phải giải vây cho người đồng đội của mình nhưng Michael mới là người có mạng. APK đang gặp khó rồi, liệu anh có thể tỏa sáng được hay không đây? Đối phương đang bao vây từ tứ phía nhưng APK có một, chưa có hai đến từ vị trí của APK, vẫn có thể xử lý được. Đâu rồi APK vẫn đó là 2 mạng dành cho vị trí của APK. Michael khó rồi, rất khó khăn mà đó là tình huống Shoxi móc máy đi được vị trí của Michael. Chính xác. Đấy, chúng ta thấy một tình huống múa trong khu bom site B. Và APK cứu vớt hoàn toàn hy vọng dành cho bên phía team Vitality trong round thi đấu vừa rồi. Mặc dù chúng ta thấy là Misuta đổi 1 và giạt ra luôn đến từ Maiden. 2 cái mạng với những khẩu lục trên tay bên phía team Godsend. Mà Vitality còn APK là còn làm được. Maiden đang có trận thi đấu như chúng ta vừa thấy rồi. Nó nói rằng rất bay. Tuy nhiên thì đội hình của bên phía Godsend, chính xác hơn thì vừa có một thông tin là Godsend họ mới chỉ thi đấu 30 trận online mà thôi. Khi mà thành lập đội hình này dưới cái tên Godsend không phải là Smash. Và thực sự thì Godsend cũng là một đội tuyển đánh giá rằng tiềm năng khá là cao với những cái player như thế này. Đây là một round thi đấu eco mà thôi, có vẻ sẽ là một tiếng pop flash, bắt được mạng nào thì hay mạng ấy. Đúng, đây chỉ là những khẩu block đến từ bên phía team Godsend thôi. Và kiểu sốc có gặp khó khăn thì có này không đây. Sốc nên có tính lùi vì chúng ta thấy là mặc dù với chỉ những khẩu lục thì bên phía team Godsend họ vẫn đem về những cái lợi thế dành cho mình. Và bây giờ thì Apex với thùng móc máy đã rất nhanh chóng đem về cái double kill rồi. Michael đổi được một mạng từ này thôi và bên phía team Godsend họ đang phải chậm lại khi mà các thành viên bên phía team Vitality quyết định bắn 3 bom xe trong thời điểm này. Giờ thì bên phía của Godsend mãi đã nhặt lại một khẩu M4 rồi. Đây là một khẩu M4 không giáp. Vẫn đang giữ lại cả 3 người ở dưới khu vực Aram. Còn với đội hình của Vitality, họ đang có đến tận 3 người sẵn sàng backup cho một bom xe A rồi. Xì bắn rất tín, chỉ còn lại 2 người mà thôi. Tiếp tục là một mạng nữa dành cho vị trí của Shoxi. Crystal chạy đi đâu đây? Chắc chắn sẽ có cuộc rồi nhưng vẫn đổi được một mạng đến từ Crystal. Bên phía team Godsend mặc dù chỉ có những khẩu lục thôi nhưng họ đang bắn rất khó chịu bên phía T-side trong map thiếu Vertigo này. 5-8 là tỷ số hiện lại ở map pick của thành viên bên Godsend. 3 round thi đấu nữa cách biệt với các thành viên bên team Vitality. Và trong round thi đấu này chắc chắn rồi full buy đến từ bên Godsend mà thôi. Nhìn qua hai team, hãy nhìn vào số frag để Fujin. Một bên thì có Maden này, bên kia thì có APK. Trong khi đó thì Zayu rất bất ngờ nhưng mà Zayu đang là người có số frag thấp nhất ở đội hình của bên phía Vitality. Vâng, player số 1 HTTV 2019. Chính xác là những cái round thi đấu mà Zayu có off. Cái round thi đấu đó là thường thì Godsend họ đánh bom xe A. Và khi chúng ta thấy là bom xe A thủ ngay lập tức đến từ bên phía Vitality, điều dễ hiểu mà thôi. Và ở trong round thi đấu này thì bên phía team Godsend họ chuyển hướng ra khu middle này rồi. Misuta là player trẻ tuổi nhất bên phía team Vitality phải. Hình như là trẻ ngang Zayu gì đó, nhưng đây là một player có nói rằng kinh nghiệm có lẽ là non nhất trong đội hình bên phía Vitality. Và giờ thì lại muốn chiếm mid rồi, nhưng Vitality họ đã có sự thay đổi, họ dồn đến tận 3 người ra khu vực middle. Shoxi và Apex cùng với Misuta nhưng Maden lại bắt đi được Shoxi một lần nữa. Vẫn phải những pha entry từ Maden nhưng bây giờ thì tài đang trẻ bên phía Vitality. Misuta có câu trả lời rồi, lợi thế hơn người. Misuta có một chấm máu mà thôi. Quả C4 thì đang rơi và giờ thì Michael vẫn chưa đẩy ra. Zayu bắt đi được Siko, Michael cầm bom làm gì thế này? Ôi trời ơi, nhưng bắn qua rồi được Misuta. Lợi thế người vẫn đang được duy trì cho Vitality mà thôi. Và thời gian đủ để Godsend có thể xử lý. Chính xác, những cái vấn đề là chỉ còn một quả flash trong tay của nhà Crystal. Bên phía team Godsend họ sẽ đi đâu đây? Trong bom sẽ có APK. Nên nhớ một điều như vậy, Michael 8 HP, Crystal sẽ là key player. Người sẽ đi trước đến từ bên phía team Vitality. Kề góc rất đẹp đến từ Zayu rồi. Đây liệu mình ăn hay không? Ui!
Một pha bắn quá ảo đến từ Michael. Và bây giờ thì Apex xuất hiện rồi. Crystal có đổi được bạn của Apex không đây? Crystal bắt đi là Apex rồi. Có biết APK là người bắn B hay không? APK vừa ném flash ra rồi, đã lộ vị trí và giờ Crystal xử lý như thế nào đây? Crystal vẫn quả smoke hơi hở, nhưng APK đã quyết định di chuyển ngược về khu vực bom site B rồi. Sẽ có cơ hội dành cho Crystal. Một pha bắn có thể nói rằng quá ảo đến từ cái tên Michael đã mở ra đường xử lý cho Crystal trong pha thi đấu vừa rồi. Chính xác, đó là tình huống mà đến bản thân hai caster tôi cũng nghĩ rằng đó là một mạng dễ dàng dành cho Zayu, nhưng mà Michael đặt tầm tốt quá. Và bây giờ tình huống xử lý quá thông minh đến từ Crystal, liệu có giúp bên phía team Godsend đem về nó thứ 9 hay không đây? Cái khu vực sandbag này rất khó khi mà APK chỉ có mình một quả smoke thôi. Có kit trên người của APK, liệu là một tình huống ninja defuse hay không đây? Quả smoke này rất quan trọng đây. Thời gian không còn nhiều đâu. Bây giờ thì APK sẽ gỡ luôn hay không đây? Vị trí này được fake một nhịp rồi. Crystal đã lộ vị trí, đang có tình huống spam, nhưng đây thì hết ra. Vẫn còn khẩu Glock đến từ vị trí của Crystal. Tôi cứ tưởng rằng APK đã làm được trong pha xử lý vừa rồi, nhưng không. Một pha bắn có thể nói rằng quá ảo đến từ vị trí của Michael. Chúng ta hãy cùng xem lại nào. Một khẩu AK. Vâng, và đó là pha bắn quá điều. Ra pre-fire luôn. Thật sự là quá điều đến từ cái tên Michael. Vâng, một key frag dành cho vị trí của Michael. Và đó là 9-5. Vitality sẽ có cho mình lượng súng đầy đủ ở trong round trận đấu cuối cùng của lần first half. Nhưng hãy nhìn vào lượng bom đi, và lần này họ dồn 3 người ra khu vực middle. Một flag rất đẹp đến từ vị trí của Apex từ Misuta, bắn yếu đi được Michael. Lợi thế người đã mất rồi, nhưng không sao cả. Bên phía team Vitality sẽ đẩy đối phương ngược về khu vực middle được mà thôi. Chính xác. Và bây giờ thì Zen đã nhận lại thành công khẩu AK này. Bên phía Godsend họ vẫn có thể làm được tình huống này. Stico là người bỏ trần của Aram. Và liệu bên phía Vitality để cho duy nhất một mình Zayu với khẩu AWP PK bom CA có là hợp lý hay không đây? Đang bắn cho mình 2 người middle và một người trong bom CB vẫn là cái tên APK. Lượng bom còn rất nhiều dành cho các thành viên bên phía team Godsend. Zayu đang giữ cho mình một góc có thể nói rằng lùi khá sâu ở khu vực bom CA. Và giờ thì bên phía team Godsend bò chay lên trên khu vực Ram rồi. Liệu có một tiếng pot flash đẩy lên hay không đây? Bom vẫn còn là rất nhiều, có thể set bài. Flash được trả ra rất chăng. Rồi Zayu có thêm một quả lửa vào backside rồi, chắc chắn là như vậy. Lượng bom bên phía Godsend trả ra đã là gần hết. Họ sẽ chiếm được một con CA thành công thôi. Và đó, tình huống bên Godsend họ vẫn cố gắng nhồi thêm một quả lửa nữa. Và bây giờ bên phía team Vitality họ đã bị câu thời gian, đã phát hiện một người rồi. Đó là vị trí của anh chàng Stico. Máy đến từ Sốc, Sốc có một mạng. Michael 11 HP, đây có thể là một tình huống làm được đến từ bên phía team Vitality. Nhưng góc này Stico đã bị check vào. Apex có mình mạng headshot rồi. 2,4 câu là quá nhiều. Zayu hàng Crystal và đây là mạng cuối cùng dành cho Victor Sốc. Và đó sẽ là round thắng thứ 6 dành bên phía team Vitality thôi. Và retake có thể nói rằng rất chuẩn chỉ với các thành viên bên phía team Vitality. 6-9 sẽ là tỷ số của lần thi đấu first half, một lần thi đấu bùng nổ đến từ những cái tên kiểu Man đen hay là vị trí của APK và cả Michael ở những round thi đấu cuối cùng nữa. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nghỉ ra ít phút trước khi đến thi đấu second half.
it's easy, it's hard to preach. Cause I've been burning trees and watching fall. If we cannot be that, we go forward. Sure, I was searching for cure, fishing a little wildlife. And when I'm low on fuel, I'll still be running till my back broke. Halfway, lost hope and I checked it. Hard roads, I didn't think I'd come back fast. Cause I was running roads so many nations. Even when it's so sweet, I ended up zero. This is such a ghostly revelation. I may have fucked up all my chances. Been around the globe, looked around, nothing fitted. Seen high and lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end, but the road, and you won't even get it. Been around the globe, looked around, nothing fitted. Seen high and lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end, but the road. I was running roads so many nations. Và chúng ta sẽ cùng chuẩn bị quay trở lại với lượt thi đấu second half mà thôi. Và đây chúng ta đang nhìn thấy bảng frag của các thành viên bên phía Vitality cũng như là Godsend. 18 frag đến từ vị trí của Maden, APK 16 frag và Michaele khá là khiêm tốn 11 và nằm xuống cũng 11, nhưng mà tính ra Michaele toàn là key frag. Đúng là key frag đấy, điều tôi nói mạng rất quan trọng từ Michaele luôn. Và đây round thi đấu pistol. Round thi đấu pistol có phải nói rằng rất quan trọng dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Ở map thi đấu Vertigo thì thực ra thì mọi người chúng ta thấy rằng theo khoảng thời gian gần đây thì nó đang dần nghiêng về bên phía City Side. Và hiện tại thì Godsend họ đang có cho mình lợi thế City Side cũng như là 9 round thi đấu nữa. Và bây giờ thì bên phía Vitality đang phi rất nhanh lên trên khu vực A-shot rồi. Một pha chiếm A-ram nói rằng với tốc độ bàn thờ đấy là các thành viên bên phía Vitality. Và có lẽ chỉ để lại vị Giai là tình huống kê đẩy thôi. Zen đã back về đây, tạo tiếng rất nhiều đến từ bên phía team Vitality để các thành viên Godsend nó đang bị lừa thì phải, và đang chỉ để cho duy nhất một mình vị trí Crystal đang có mình một quả smoke và một quả decoy, thêm một cái kit nữa rất quý giá đến từ bên phía team Godsend. Tình huống này Crystal không hề có giáp nha, và đây là cả 4 thành viên Vitality họ đang muốn vào bom site B. Crystal phải cẩn thận, liệu tình huống nhá Crystal phải nằm xuống không thấy rồi, và ngay lập tức trả quả smoke rồi, decoy ném ra, nhưng mà bên phía Vitality họ tanh qua, và đây là một mạng double kill của Crystal, triple kill của như thế là đủ rồi, nhưng Misuta và Apex mỗi người có một mạng. Tình huống đưa về đó là 3v3. 3v3, cơ hội vẫn có khi tiếp tục rèn headshot để được Misuta rồi. Zayu đang móc máy, Apex cần phải sinh tồn trong tình huống này. Stico bắt đầu đẩy lên, nhìn thấy chỏm đầu hay chưa đây? Có vẻ như chưa nhìn thấy. Zayu đang bò vào và các thành viên Godsend không hề có ai để ý cả. Apex cả cùng đi được Stico, Zayu headshot thì được rèn rồi, bây giờ thì chắc chắn là cái chết dành cho vị trí của Maden mà thôi. Chạy đi đâu đây? 6 máu dẫm lên lửa chết luôn hay không? Nhưng cuối cùng thì vẫn dành mạng cho cái tên Zayu mà thôi. Và đó là tình huống bên phía team Godsend họ hơi quá tự tin với một cái kit trên người. Có thể thấy rằng bên phía team Godsend có kit thì gỡ luôn, nhưng không nghĩ rằng là bên phía các thành viên Vitality lại để cho vị trí Zayu lại là người baiter và đi móc mày. Công nhận rất là tự tin đến từ bên phía Vitality mà thôi. Và mặc dù trong round thi đấu đó chúng ta thấy là Crystal đổi 2 người trong bom side rồi, nhưng thế là chưa đủ dành bên phía team Godsend. Mark 10 trên người của Misuta cũng như là Apex, Chelsea nữa. Sẽ là một round đấu phi nhanh ư. Rồi Michaele trả nết rồi, kiểu stack nết rất đau. Chelsea chỉ còn cho mình 20 HP mà thôi, bây giờ đang muốn đẩy ra kết thúc luôn đi mạng của Chelsea. Chelsea bị bỏ lại rồi và chắc chắn sẽ là chết mà thôi. Vitality biết rằng đối phương có đông người của bom xe A, có muốn lên B nhanh không đây? Vẫn là cái tên Zen ở đây, và Zen có cho mình một mạng rồi, tiếp tục double kill dành cho mình chưa Zen, triple kill không, đó là mạng dành cho Michaele. Chạy đúng vào cái bẫy rồi, và giờ thì Misuta baiter để làm gì nữa khi anh đang là một tiếng 1v5. Cổ vẫn đang chạy và Michaele headshot thì được Misuta. Và đó là một round thi đấu Fox by thành công dành cho bên phía team Godsend. Không một ai với Godsend phải nằm xuống cả. Giữ được cả 5 mạng luôn. Đúng rồi, bắn là toàn mặt đến từ phía Zen. Đây một tình huống bắn khẩu 5-7, quá là chắc tay.
Và với cái tầm này còn Michaelele bắn là 2 mạng luôn. Đặt tầm quá tốt đến từ Michaelele. Rồi thì Vitality họ cũng hơi vội. Đó, thi đấu vừa rồi họ nghĩ rằng đối phương đông A và họ muốn bách ngược về khu bóng xe B nhanh. Nhưng thực ra thì map thi đấu Vertigo này cũng một map nói rằng City bách về rất là nhanh chóng, cho để thấy rằng Gen chỉ với một quả smoke mà thôi. Và sau đó thì Michaelele đã xuất hiện để hỗ trợ rồi. Vitality không có đường để có thể di chuyển vào nữa khi có quả smoke trả ra trước mặt. Một round thi đấu full fork bài ngược lại đến từ các thành viên bên phía Vitality, nhưng hãy nhìn vào lượng súng của Godsend đi, có tận 2 khẩu M4, 1 khẩu SG cũng như là 2 khẩu Mark 10 nhặt lại được từ round thi đấu trước. Rất là quý hóa đến từ bên phía team Vitality. Và lượng bom mìn lần này thì Gen là người nhà chứ không phải là cái tên Crystal nữa rồi. Là có đến từ Gen. Ui rồi, đây một đường stack nade khá là đau. 39 HP bắt buộc phải lùi về khu bom side B này. Nhưng đây vẫn là một round thi đấu khó dành bên phía team Godsend mà thôi. Nhầm, Vitality. Đây đi foul đến từ bên phía team Godsend. Stack nade ngược lại. Tuy nhiên thì Vitality đã di chuyển ra rồi. Một round thi đấu mà Vitality họ có một quả lửa. Nhưng quả lửa này có dành cho vị trí của người trong khu vực sandbag, đó chính là Stico hay không đây. Những round thi đấu anti-fork by anti-eco như này thì thường Cityside hay chọn những vị trí nấp điếm như kiểu là khu vực sandbag hay là khu vực hốc tối, vì đó là round thi đấu rất ít khi có lửa. Bây giờ thì ma đen có được mạng của Zio rồi, Stico thấy hơi lỗi một chút. Ma đen có double kill nhưng Stico đã phải nằm xuống. Misuta còn 7 máu mà thôi. Tiếp tục thì lại là cái tên ma đen một lần nữa, rất khó để có thể vượt qua anh chàng này. Và đây chắc chắn rồi, sẽ là một giành được cái Godsend thôi. Họ chỉ mất duy nhất vị trí của Stico. Và có bắt đầu thấy khá nhiều tiền đến từ bên Godsend rồi. Vâng. Nên nhớ rằng cái việc mà thua second round ấy nó còn tệ hơn là thua pistol. Thì các bạn bắt buộc sẽ bị ép vào thế double eco. Và hãy nhìn đi đây, những quả nade bổ nhồi rất là nhiều. Nade và flash, thêm đó cả smoke nữa. Shoxi bây giờ không kịp chạy. Shoxi chạy được thì tôi nghĩ rằng ít ra là vẫn còn cơ hội đấy. Trong khi đó thì Gen quả đấy cũng solo có thể nói rằng khá là tốt, một quả smoke trả ra. Đây chúng ta đã nhìn thấy rằng Michael bách rất nhanh. Chưa cần tình huống Michael về thì Gen đã double kill cho mình rồi. Và bây giờ thì Michael có mình mạng của Apex, in-game leader bên phía team Vitality. Michael tiếp tục hạ cùng đi là APK với quả nade của mình rồi. Vâng, Vitality đang gặp rất nhiều khó khăn. Nhưng dù sao thì đây cũng chỉ là một round từ eco mà thôi, thêm một nade nữa. Vâng, Misuta may là lùi về rồi, nhưng bây giờ thì chắc chắn Michael sẽ không để cho đối phương chạy thoát. Còn 5 máu, Michael clear được khu vực ladder room. Khu vực middle đang thuộc hoàn toàn kiểm soát từ Godsend, tiếp tục đẩy lên từ Michael. Thôi lùi thôi anh ơi. Đối phương yếu máu đây rồi, có mạng vẫn đang rất tự tin. Móc đằng sau và Michael cuối cùng đã nằm xuống rồi. Nhưng không sao, chỉ là Mark 10 mà thôi. Chính xác, một khẩu Mark 10 rơi lại, không quá quan trọng đến từ bên Godsend. Và tình huống này chúng ta thấy là Maiden cùng với đó, ma đen cùng với đó Pistol vẫn đang kê lại rất chắc chắn không mid đổi thôi. Và walk ra khó rồi. Và cồi nhá Zaiu 21 HP. Zaiu đã nằm, sốc xỉ sẽ đi theo đồng đội mình thôi. Đổi một mạng double kill đã không đem quả lửa trả ra từ trước đó rồi. Đủ đam để có thể hạ gục với Crystal, nhưng đây vẫn là tình huống lợi thế hơn rất nhiều đến từ Godsend. Chưa kể là sốc với chỉ một khẩu P250 trong tay. Hơi tốn tiền rồi nha. Sốc có vẻ như cũng đã học được cái khả năng sử dụng của P50 từ người bạn APK của mình. Hoa bắn có thể nói rằng rất ảo. Bây giờ thì Sốc có thể vứt đi khẩu AWP này. Tuy nhiên thì Sốc sẽ lựa chọn làm gì đây? Godsend họ đang di chuyển một người móc máy ngược về rồi. Trong khi đó vị trí của Gen vẫn đang là người giữ ở khu vực City Bay mà thôi. Bây giờ thì Chelsea M4 không giáp chắc chắn sẽ không làm được gì. 12-7 cho các thành viên bên phía team Godsend. Nhưng khẩu ốp đã mất. Một khẩu ốp rất là quan trọng đã thuộc về các thành viên Godsend rồi. Đây chúng ta thấy là Bagut gọi tên bánh mì. Baguette là đúng rồi đấy. Paris Baguette đấy. Baguette. Paris Baguette đâu. Bánh mì của Ý mà. Ý à nhầm, Pháp có mấy cái bánh mì nổi tiếng là baguette này, với cả croissant đấy, cái sườn bò, đúng rồi, sườn bò đấy, đó là những cái gọi là cực kỳ nổi tiếng người Pháp. Vâng, quay trở lại với round thi đấu này mà thôi. Ma đen có vẻ như sẽ là người bắn ốp chính chứ không phải là Michael ở bên phía City Star. Khẩu ốp được giữ khu vực Aram, nhưng đó là một tình huống đẩy hơi tự tin đến từ Ma đen. Ngay lập tức để rơi khẩu AWP rồi. APK đang bỏ vào trong khu vực bóng sân B. Tình này Pistol hơi sai thằng mình rồi, ngay lập tức nằm xuống. Lợi thế người rồi cho Vitality. Rồi thì Godsend sẽ xử lý như thế nào đây? Nếu mà là vị trí của anh chàng APK chắc chắn APK chỉ kê thôi, chứ không có quá nhiều thời gian để rút bom ra rồi để rút bom vào giống như vị trí Crystal đâu. Và ngay lập tức mới chỉ 1 phút 20 giây mà bên phía Godsend họ đã mất đi 2 người, sẽ là khó trong round thi đấu này. Nhưng
liệu có tình huống tỏa sáng đến từ Michael không đây? Hoặc ra luôn, bắn là tốt đến từ Stico, nhưng mà đây sẽ là góc chết, góc bắn nhau đến chết luôn đến Stico. Liệu Stico có double kill hay là một tình huống lùi về đến Stico đây? Double kill Stico và Stico lùi về thành công. Một pha xử lý rất thông minh từ Stico, trả ra quả smoke để tạo ra một quả smoke one way dành cho mình. Trong khi đó bên phía team Vitality vừa rồi có thể nói rằng cứ từng người đẩy ra một, không ai đổi mạng cho những người đồng đội của mình cả. Lợi thế người đã mất rồi. Và bây giờ thì bên phía team Vitality sẽ làm gì đây? Quay về bom A. Apex đã đẩy lên được khá sâu ở khu vực A shot, nhưng Godsend có vẻ như họ đã quyết định bắt bài ở khu vực bom side B cũng như là middle rồi. Thì phải đây sẽ là một quyết định bắt bài sai dành cho các thành viên bên phía team Godsend. Bây giờ Godsend họ cũng đọc ra hướng di chuyển về phía team Vitality thì phải đang có tướng bách về và người đang kê lại đó với chiếc Gen với một khẩu SG53, còn đó là một quả nét cùng với một quả smoke, và đây vẫn là cơ hội dành cho Godsend thôi. 20 giây các thành viên Vitality và APK rất là tự tin. APK một pha entry có thể nói rằng rất ảo đến từ cái tên APK. Lợi thế hơn người đã thuộc về các thành viên bên phía team Vitality rồi. Và giờ thì Stico cũng như là Michael làm được gì đây? Có một người nấp ở trong sandbag, vị trí còn nói rằng rất đẹp ở thời điểm hiện tại khi họ đang có cho mình lợi thế hơn người. Và với lượng tiền như thế này tôi nghĩ rằng Godsend nên đi xếp súng, họ nên bảo toàn cho mình số lượng tiền. Cái khoảng cách hiện tại mới chỉ là 5 round thôi, nhưng có vẻ vẫn sẽ quyết định đẩy đi để bắt, để cứu lại quả bom này. Rất khó, Michael bị bắn yếu, APK không đi được Stico. Và giờ thì Michael quyết định tháo chạy rồi. Chúng ta thấy tình huống đó, tôi cảm tưởng rằng với cái góc nhìn đó thì vị trí APK sẽ vào đặt bom luôn. Nhưng mà APK lại là người cầm bom, giạt ra bắn nhau trước, khá là bất ngờ. Đúng là giải đấu ESL 11 chúng ta mà đang bắn vòng group stage online thì thấy quá nhiều điều mới. Cách bắn phong cách nó cũng khác luôn. Lượt tăng. Đúng rồi. Stico rất nỗ lực. Đây chúng ta hãy nhìn pha xử lý của Stico đi, trả ra một quả smoke, tạo một quả smoke one way. Thì đó thì APK vừa rồi là có lẽ là anh đã đoán được vị trí của đối phương. Quá tự tin đến từ APK khi mà đồng đội đã check không có shot là clear hoàn toàn. APK chỉ việc đặt bom thôi. Maden thì ở bên phía City Side sử dụng gỗ có vẻ như vẫn chưa được gọi là có impact cho lắm. Chúng ta thấy rằng pha lên ốp của Maden thường không đem lại được quá nhiều tác dụng với đồng đội của mình. Sau đó thì vừa có một cái fact gì đó mà tôi không hiểu. Trắng xóa MT for Zayu. Chắc là lỗi. Chắc có lẽ là như vậy. Và chúng ta vừa thấy một tình huống call out tactical đến từ bên phía team Vitality. Ở lượt thi đấu second half này, họ chỉ còn cách các thành viên bên phía team Godsend là 4 round thi đấu nữa mà thôi. Và nếu đây là round thắng thứ 9 dành cho bên phía team Vitality thì cơ hội có thể comeback cũng như san bằng tỷ số sẽ là có dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Lượng súng rất đầy đủ đến bên phía team Vitality. Rồi thì các thành viên Godsend, thi đấu này thì Maden sẽ không sử dụng ốp nữa rồi. Trong đó thì đang dồn 3 người vào để chiếm bằng được khu vực ARAM dành cho các thành viên bên phía team Godsend. Zayu đã có khá đẹp nhưng những quả nét trả vào, Crystal hạ cũng đi được Shoxy rồi. Nhưng pha stack net có nói rất chuẩn chỉ đến bên phía team Godsend, nhưng Apex đang bò. Thì mình có thể nói rằng khá láo đến vị trí của Apex. Rồi đi Apex bắt đi được Stico thành công. Lợi thế người đã mất, bắt buộc phải back về để hỗ trợ cho bom Zaya dành cho các thành viên bên phía Godsend mà thôi. Nhưng Vitality họ đang chủ động chậm lại đội hình của mình. Chính xác, Vitality họ cần chậm lại thôi, thời gian vẫn là rất nhiều. Và nếu đều tình huống back về bom side B, họ nên cẩn thận khi vẫn còn cái tên đó là Gen. Lượng bom mình là quá đầy đủ đến từ vị trí của Gen, player duy nhất bên phía team Godsend. Còn cho mình một quả nét, một quả flash và một quả smoke ở đây sẽ là rất quan trọng thôi, vị trí của anh chàng Gen này. Giờ thì Gen đang là người solo của bom side B, quả nét trả ra tham minh có vẻ như sẽ là khá chuẩn. Quả nét cấu đi được một chút máu của đối phương mà thôi. Tuy nhiên thì bây giờ bên phía team Godsend đã đẩy được một middle rồi. Từ mid back về B chúng ta cũng đều biết rằng có thể nói rằng back rất nhanh chóng. Các thành viên của bên phía team Vitality vẫn đang bò lên, mà đen chưa nhìn thấy gì cả, vẫn đang rất lặng lẽ mà thôi. Mà đen đang di chuyển về. Gen đang là người solo khu vực bom side B và giờ thì APK cố gắng boost lên để lấy thêm cho mình tầm nhìn, nhưng Gen đang lùi rất sâu. Bắt đầu tạo động ở khu vực bom side B rồi, backup về đến cho các thành viên bên phía Godsend, nhưng quả bom của Vitality vẫn chưa di chuyển lên. Các thành viên bên phía Vitality, Michael đang móc rồi, Zayu và APK có bao nhiêu quả C4 rơi. Thời gian không còn nhiều nhưng có lẽ vẫn sẽ đủ để có thể đặt bom mà thôi. Crystal đang ở đâu? Crystal cũng đang di chuyển về cùng với vị trí của Michael. Và giờ thì bắt đầu đẩy lên rồi, rất khó khăn. APK hạ một điểm Michael, thời gian không còn nhiều. Đây có vẻ như sẽ là round thắng dành cho bên phía Vitality mà thôi. Bây giờ đặt bom rồi, chắc chắn rồi. Round thắng thứ 9 thuộc về bên phía team Vitality. Chúng ta tình huống mốc máy rất tốt đến từ bên phía Godsend, nhưng mà chỉ đổi được một mạng đến từ vị trí Michael thôi. Chết nhanh quá. Chết nhanh quá. Nếu như vừa rồi chỉ cần giữ một người ở trong side thôi thì bộ đôi móc máy đã có thể làm được đến các thành viên bên phía team Godsend rồi.
Vừa rồi mà quả C4 nó rơi xuống dưới thì thôi, dấu chấm hết luôn. Dấu chấm hết luôn dành cho bên team Vitality. Nhưng mà đó là một quả C4 rơi trong vòng 2B. Và ở trong round thi đấu này thì các thành viên Godsend họ phải eco cho mình rồi. Đây sẽ là round thi đấu eco trắng thôi và quyết định đẩy khu vực bom site A. Có vẻ như sẽ là xin chết đến từ bên phía team Godsend thôi. Full USP, thì xác hơn thì Sitco có cho mình một khẩu P2000. Không bom luôn, không một quả flash nào để có thể chống đi các thành viên bên phía Vitality. Và đây sẽ là một round thi đấu mà xếp thẳng hàng. Tuy nhiên thì bên phía Vitality liệu có bị gọi là bất ngờ chưa hay không đây? Đây là một bữa tiệc sinh nhật Happy Birthday với surprise dành cho các thành viên bên phía Vitality. Nhưng có vẻ như Vitality họ không bị lừa tình huống này thì phải. Sophie chỉ có là người kê lại đây thôi. Và các thành viên còn lại sẽ bò trườn vào trong khu bom site B. Và chúng ta cùng chờ xem nào Soap sẽ có mấy mạng đây. Vẫn đang kê lại rất cẩn thận đến từ bên phía team Vitality. Godsend họ vẫn chỉ đến chết đây vì đây chỉ là những khẩu lục thôi. Và nếu đi tách nhỏ lẻ sẽ là rất khó. Và bây giờ thì vị trí của Zaiwu đã phát hiện rồi. Sốc sẽ làm gì đây? Sốc cần phải backup người đồng đội của mình. Sốc đang bỏ người. Và bây giờ thì Zaiwu bị quay và Zaiwu đã nằm. Chỉ đổi được một mạng mà tôi Sốc bây giờ móc máy ư. Bắn hơi lôi cái bên gen. Pha di chuyển móc máy của nó hơi hài hước. Tuy nhiên thì các thành viên của bên phía Vitality cần phải nhặt lại quả C4 này. Godsend nhặt lại được một khẩu AWP đến từ Ma Đen rồi. Nhưng lượng bom đang là rất vượt trội dành cho các thành viên bên phía Vitality. Một đội Godsend và một đội Godsend kẹt lại đây luôn. Một quả flash trả ra và giờ thì Ma Đen. Và Ma Đen vẫn chưa nằm. Có thêm nhất được rồi và nữa bắn rất tốn đạn đến từ cả hai team. Ma Đen đổi được mạng của Apex và cuối cùng thì anh cũng bị APK. Và thi đấu có thể nói rằng rất là vất vả luôn ý. Mọi thứ nó diễn ra có thể nói rằng kéo cứ dài ra thôi. Đó là một tình huống vị trí Ma Đen bắn trượt ọp. Nếu mà là viên ọp chính xác ngay từ đầu thì ui, nhìn quả phách này có vẻ như là khá là cay. Không. Pha cà khịa nó đang rất hay đến từ bên phía team ESL. Tiếp tục sẽ là một round thi đấu full buy đến từ cả hai team. Apex có cho mình một khẩu SG3. Trong vài phỏng vấn gần đây thì Apex cũng bảo rằng điều mà anh tiếc nuối nhất trong những năm vừa qua đó chính là khoảng 9 tháng khi mà tất cả mọi người chuyển sang sử dụng của SG thì Apex vẫn nói không. Và bây giờ sử dụng của SG rồi thì Apex biết là mình sai. Và với khẩu SG này thì Apex cũng đang có những sai nói rằng khá là mát tay. Và giờ thì APK hạ không đi được gen rồi. Crystal cố gắng đổi mạng nhưng thật sự cơ hội đã lỡ. Và bên phía team Vitality sẽ có cho mình lợi thế hơn người. Cái góc đấy hình như APK đứng quá nhiều rồi, thế nên cũng đã đọc được vị trí các thành viên Godsend. Và ngay lập tức Gen đã nằm tình huống này 4v5 lợi thế hơn người thuộc về team Vitality. Nhét được nồi vào nhưng mà Crystal vẫn quyết định sẽ là cương tình huống này để có thể trả một quả smoke ra dành cho bên phía team Godsend. Pha stacknet đến bên phía team Vitality khi Godsend cũng sử dụng cái trò nhấp nhá này khá là nhiều rồi. Và bây giờ thì bên phía team Vitality giữ hai người ở dưới khu vực bom site B. Trong khi đó bộ đôi Shoxi cũng là Zaiwu vẫn đang là người giữ ở khu vực main ram mà thôi. Một đội đánh chậm đến các thành viên bên phía team Vitality. Thời gian vẫn đang còn là rất nhiều. Cố gắng cầu càng nhiều lượng bom bên phía Godsend càng tốt. Ma Đen bị bắn yếu rồi, mất cho mình khoảng 34 HP. Vitality vẫn đang gây rất nhiều áp lực lên trên khu vực bom site B. Tuy nhiên thì liệu có muốn đánh B không đây? Quả bom vẫn đang được vứt ở nhà. Nhưng mà có một vấn đề là Vitality lượng đồ họ còn khá nhiều. Còn bên kia chỉ đơn giản những quả flash mà thôi. Và liệu rằng có vẻ như một tình huống bên phía team Godsend đang muốn bút flash ra để check chăng Ma Đen cần có một tình bắn cẩn thận trong bom site B không? Chỉ cần Ma Đen nằm rồi sẽ là dấu chấm hết dành với Godsend trong round thứ này. Với góc kê này, ôi, vẫn là cái tên APK. Và rất nhanh chóng Godsend họ để mất bom site B rồi. Apex đã tách thẳng với CSGO. Và đây là mã tiếp double kill là không có, nhưng thế sẽ là đủ dành về team Vitality để đem về ra thắng thứ 11 cho mình. Xếp súng rồi. Các thành viên bên phía team Godsend đang thật sự gặp khó rồi. Và chúng ta có thể nhìn thấy rằng Ma Đen, player này sang bên phía CSGO đang không thể hiện được quá nhiều điều. APK là bắn quá chắc tay, mặc dù đó là một tình huống bắn không headshot nhưng mà vẫn chết đi vị trí của anh chàng Ma Đen. Ra vừa rồi cũng đen khi mà Ma Đen trên tay chỉ là một khẩu M4 mà thôi. Chúng ta đều biết khẩu M4 so với khẩu AK thì có một bất lợi rất lớn là bắn vào đầu, nếu như đối phương mà giáp đầu thì cũng không thể nằm súng luôn được. Shoxi đang cố gắng đẩy đi bắt súng và rất là nhanh, đó chính là vị trí của Crystal. 17 HP và giờ thì Crystal rời luôn của SG này. Round thắng thứ 11 sẽ dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Chắc có khi có cả round thắng thứ 12 luôn, khi chúng ta thấy lượng tiền bên phía team Godsend họ hết rồi 2.900 tiền. Và có lẽ đây sẽ là một round thi đấu Fox buy đến từ các team Godsend mà thôi.
Rất là khó với những khẩu Deagle giáp 1 như này. Liệu một tình huống bắn tay to đến từ vị trí của Maden hay là Michael không đây? Chúng ta hãy cùng chờ đợi trong round thi đấu thứ 24. Có một khẩu M4 trên người của Stico. Tuy nhiên thì lượng súng của Vitality vẫn đang là vượt trội hơn rất nhiều. Misuta là người kê đẩy, rất dễ dàng thôi sẽ có cho mình mạng của Michael. Lợi thế hơn người rồi. Maden đang phải lùi về. Chúng ta nhìn thấy rằng Vitality trong round thi đấu anti-eco như này thì thường họ luôn luôn giữ một đội hình rất chậm mà thôi, không cần phải quá vội vàng. Đây là những round thi đấu mà các bạn chỉ cần di chuyển với nhau. Bây giờ thì Maden tiếp tục là mạng dành cho vị trí của Misuta rồi. Tài năng trẻ người Pháp này đang thể hiện cho tất cả chúng ta thấy cái việc mà anh ở trong đội hình của Vitality không phải là ngẫu nhiên. Chính xác, 17 tuổi, player trẻ nhất đến từ bên phía team Vitality. Và bây giờ thì Gen đang lùi về trong bom xe B luôn. Nhưng mà đây là một round thi đấu bên phía team Vitality, họ còn những cả 5 người ở đây cơ. Sẽ là khó, quá khó thì đúng hơn. Chỉ là những khẩu lục mà thôi. Một khẩu M4 trên người của Stico. Bây giờ thì các thành viên Vitality có vẻ như đang muốn chuyển hướng sang một bom xe A rồi. Một nét một lửa nhồi vào cho nó cẩn thận. Bom mìn lần này rất là dư dả, thế nên là các thành viên bên phía team Vitality họ check rất cẩn thận thôi. Hotsen họ bắn cái góc đấy là quá nhiều rồi, Senberg. Và hiện tại khu vực bom xe B vẫn còn có Stico với khẩu M4 quý giá nhất đến từ bên phía team Godsen. Đang có tướng bách về bắn 3 bom xe B luôn từ điểm này rồi. 30 giây Soxy đã có tướng bò trườn lên. Smoke này là rất đẹp dành về phía team Vitality. Một AWP trong tay của Zaiu, nhưng mà bắn vẫn đang rất chậm đến từ bên Vitality thì phải. Soxy đã đẩy được vào trong A-shot rồi. Và các thành viên Vitality vẫn đang có một người móc cơ. Chúng ta đang muốn quay về cùng với những người đồng đội của mình, không cần móc máy nữa. Soxy hạ có điểm Stico, thấy hai người còn đó một pha sấy rất đẹp đến từ Soxy mà thôi. 3 mạng dành cho vị trí của Soxy và tỷ số đã được cân bằng 12 đều dành cho các thành viên về phía team Vitality. Và nên nhớ rằng Vitality vẫn đang còn một tiền phải nói là khá là giàu nữa. Rất giàu đến từ bên phía team Vitality. To be frank, Lee Tang là cái tên APK. Nói chung là dịch ngắn gọn, APK đang bắn rất bay. Thế thôi. 109 ADR mỗi round và 24 gục round. Dịch thế cho nó đơn giản. Đúng rồi, không cần dịch nhiều. 12 đều và hiện tại thì chúng ta nhìn thấy rằng Godsen đang có những cái dấu hiệu chững lại đến từ cả 5 player ở bên phía CD side. Còn với APK thì vẫn đang là một phong độ cực kỳ bay. Và tính đến thời điểm hiện tại thì tài năng trẻ bên phía team Vitality, Misuta vẫn đang có một màn thể hiện khá tốt ở trong map thi đấu Vertigo này. Rất bất ngờ khi Zaiu đang là người chơi game ít nhất. Không, người ta gọi là chơi game ít nhất. Thôi, đúng rồi. Đồng đội chơi hết rồi thì mình lấy đâu ra chỗ chơi game. Căn bản là đúng rồi, đi bắn sang T-side thì APK Misuta làm hết, còn bắn City side thì cũng là cái tên APK. Và bây giờ thì bên phía team Godsen ra thi đấu full buy đầy đủ, và lần này thì Stico sẽ là người cầm ốp, không phải là Maden hay là cái tên Michael nữa. Rất bất ngờ. Góc smoke one way, bây giờ thì Stico nhìn thấy đối phương rồi. Thì không nên repick đến từ vị trí của Stico. Đối đầu với anh cũng là khẩu ốp đến từ vị trí của Zaiu. Zaiu đã kề lại vị trí của Stico rồi, chắc chắn rồi sẽ phải lùi về đến từ Stico. Và lại một tình huống stagnate, nhưng mà các team bên phía team Vitality họ đã học rất nhiều rồi, quyết định là bỏ mà thôi. Và có thể thấy rằng bây giờ Soxy bắt đầu bò trườn lên cùng với cả Misuta nữa, sẽ là hai người lên của A-shot này. Nhưng góc cây này sẽ là đẹp dành cho Maiden. Và liệu Maiden có mình một mạng hay không đây? Misuta sẽ nằm được hướng về đó 4v5. Lợi thế là hơn người, Sốc đang mù. May mắn tình huống nó Sốc vẫn có thể sủi về thành công. Và các thành viên bên phía team Vitality họ đã phải chơi chậm lại rồi. Giờ thì bên phía team Vitality họ vẫn còn bom để có thể xử lý trong tình huống này. Thêm smoke cũng như là nết được nhồi ra rồi. Maden vẫn đang giữ lại vùng backside rồi. Maden nhìn thấy đối phương có lửa trả vào, Maden cần phải lùi. Vị trí của Maden đang là rất lộ đây và Maden không được rồi. Apex là người có mạng trong tình huống này. Bên phía Vitality đang còn quá nhiều bom. APK hạ gồm được Crystal. Bom xay A lại thủng rồi. Và giờ thì các thành viên của bên phía team Vitality cơ hội đang là rất lớn để có thể vươn lên dẫn trước trong map thi đấu Vertigo. Stico retake đi vào đây nhưng Michael vừa hạ gồm đi được vị trí của Apex. Còn smoke đến từ các thành viên bên phía team Godsen là nhà, nhưng vấn đề là kit đâu rồi. Nhưng mà đây cũng bò trườn và thôi xong rồi. Zaiu quá tò mò tiếng này, gỡ bom luôn đến từ bên phía team Godsen. Nhưng mà đây một mạng tiếp theo dành APK vẫn còn nó Soxy. Liệu Soxy có tình huống tỏa sáng không đây? Chỉ cần bắn chết người đàn bom sẽ là một round thắng dành về phía Vitality. Nhưng mà có vẻ như sẽ không gỡ bom thành công rồi. Không có nhưng mà nào dành cho bên phía team Godsen cả. Và đó là cái double kill dành cho vị trí của Soxy. Không có kit. Và chọn vị trí nói rằng cực kỳ khôn ngoan. Rất đáng tiếc Godsen không có kit trong round thi đấu vừa rồi ạ.
rất đen dành cho các thành viên bên phía team Godsend. 13-12. Đã gỡ được 3/4 rồi. Comeback is real. Và bây giờ thì bên phía Godsend lại phải eco một lần nữa. Vitality sẽ có cơ hội rất lớn để có thể vươn lên round thắng thứ 14. Và lần này thì bên phía team Vitality họ đang di chuyển cả 4 người ở khu vực Aram giai đoạn đầu rồi. Đây là một round thi đấu ở bên phía Godsend họ không có quá nhiều bom, chỉ là những khẩu Deagle, lục giáp, 2 quả smoke trên người của Zen cũng như là Crystal. Stico đang chủ động chọn cho mình một góc cường skill ở khu vực A-shot. Đối phương đang dần bò lên rồi. Stico sẽ làm được gì trong tiếng này đây? Mình là khá ảo đến từ cả hai player bên phía team Godsend cũng như Vitality. Và bây giờ thì Stico mất lợi thế kê trước khu vực A-shot này. Còn Maden đang trốn trong bom sai và nhưng lại là cái tên công ty. Double kill là có không? Misuta vừa kết thúc đi vị trí của Maden và double kill thì Misuta rồi, khó quá. Chắc chắn đây là 14 dành bên phía team Vitality rồi. Dễ dàng dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Đó thì đấu bò chay lên trên vụ bom say A. Giờ đến bên phía Godsend. Thực ra thì cũng không có gì để xếp cả thì chỉ là những con Deagle cũng như là một cái giáp 1 trên người của Zen. Chúng ta thấy rằng Vitality đang có cho mình một chuỗi comeback khá là dài rồi. Hôm qua thì chúng ta thấy rằng 7 round đầu tiên. Rất nhiều. Và bây giờ thì Michael cũng đã nằm xuống cùng với những người đồng đội của mình. Và có lẽ chỉ có duy nhất vị trí của Zen một khẩu. Hình như là một 5-7, một smoke, đúng rồi. Thực ra thì trận thi đấu này là một trận thi đấu mà Godsend có cho mình rất nhiều lợi thế rồi. Họ thắng cho mình round thi đấu Piston đầu tiên cũng như là 2 round thi đấu tiếp theo. Sau phần tiếp theo ở lượt second half, Vitality ăn ở round Piston, nhưng Godsend lại là những người thắng trong round thi đấu Fox 3. Chúng ta đều biết cái việc thua ở trong cái second half sẽ làm nhiều đến như thế nào. Nhưng từ khi thắng được second round cũng như là 2 round thi đấu tiếp theo thì Godsend gần như không thể làm được gì cả. Trứng luôn đến từ cái bên phía team Godsend. Và bây giờ thì cái match point nó chỉ cách các thành bên phía team Vitality là một round thi đấu nữa mà thôi. Và đây sẽ là một round thi đấu full buy, có thể sẽ là round thi đấu full buy cuối đời dành cho các thành bên phía team Godsend. Round thi đấu cực kỳ quan trọng, nếu mà để thua round thi đấu này chắc chắn match thi đấu đầu tiên sẽ thuộc về các thành bên phía team Vitality. 14-12. Rồi thì lên luôn 2 ốp dành cho vị trí của Stico cũng là Michael. Đầu tiên ở lượt second half Michael đã có ốp rồi. Cây phi rất nhanh chóng ở khu vực bom say B, một cái nhìn đi mới 1 phút 40 giây thôi. Khu vực Beastie đã thuộc kiểm soát của APK rồi. Zen ăn một quả nết rất đau. Và giờ thì sẽ phải lùi về từ vị trí của Zen. Ryu bắt đi được Stico ở khu vực bom say A. Lợi thế hơn người rồi và các thành viên bên phía Godsend đang bị đẩy vào thế khó, nhưng Zen vừa đổi được bạn của APK. Và đội hình của Godsend đang dồn rất đông người về khu vực bom say B. Góc bắn này là góc bắn Apex sẽ rất khó để bắn nhau với các thành bên phía team Godsend, bởi vì quả hit phận di chuyển chỉ cần rơi cả là vị trí của anh chàng Apex sẽ nằm luôn. Nhưng bây giờ thì gọi thêm Soxy nữa sẽ là có cơ sở vào trong bom CB trong round thi đấu này. Và chúng ta hãy cùng chờ xem nào. Phần góc kê này khá là đẹp. Đây là một từng bắn trỏm đầu đến từ Zen. Liệu có một thành viên nào bên phía team Godsend tò mò hay không đây? Bách về hết khu vực bom say A đến từ Godsend rồi. Bây giờ thì Zen đang bị bỏ lại khu vực bom say B. Ôi tôi xong rồi. Zen sẽ phải xử lý như thế nào đây khi trên người anh không còn bom. Michael Bách về có vẻ như là quá muộn. Zen đổi được một dân cần phải đổi thêm một người nữa không. Và giờ thì Maden hạ cũng đi được Soxy. Cơ hội là vẫn có. Maden cần phải giữ mạng trong tình huống này, không nên quá cường cái vị trí của Maden. Maden biết được Zayu rồi. Michael hạ cũng đi được Misuta. Lợi thế người thuộc về các thành viên bên phía team Godsend và Zayu cũng chỉ còn lại cho mình 42 HP mà thôi. Có lời được trả vào. Zayu cần phải lùi về. Vẫn chưa thể di chuyển vào trong khu bom say B và thời gian không còn là nhiều nữa rồi. Có cả Crystal ở middle và cơ hội dành cho Zayu gần như là không còn nữa. Vâng, smoke và lửa được trả ra. Zayu làm thế nào để di chuyển lên đây và đó là mạng dành cho vị trí của Maden. Zayu những tình huống vẩy off trong round thiếu gần đây nó chưa được tín cho lắm. Và hiện tại Zayu sau 27 round thi đấu mới chỉ có mình 12 frag thôi. Khá là thấp đến từ cái tên của số 1 HLTV Zayu. Đây là một game thi đấu phải nói rằng khá là đáng quên đến Zayu. Thường chúng ta thấy rằng Zayu bắn ốp lúc nào chung, nhưng ngày hôm nay Zayu bắn trượt khá là nhiều. Sự khó khi mà ngôi sao lớn nhất của các bạn không chơi thì ưu tiên tính ra chúng ta thấy rằng vẫn còn đó là cái tên APK. Ra thì APK thấy rằng dạo gần đây đang có một phong độ khá là ổn. Và những giải thi đấu gần đây thì APK vẫn luôn là một cái tên có thể nói rằng một cánh kèo dành cho các thành viên bên Vitality. Và có thể thấy rằng là đội hình bên phía team Vitality họ bắn rất là đều nhau, không ai là quá thọt cả. Misuta 18 frag, Apex 19, Soxy là 21. Quan trọng là lượng tiền của Vitality thời điểm hiện tại nữa. Họ vẫn có thể full buy thêm một round nữa nếu mà round này thua. Thậm chí 2 round luôn. Chính xác.
Và ở trong round thi đấu này thì bên phía team Godsend họ sẽ bắn mình 2 khẩu AWP luôn đến từ vị trí của Michael cùng với đó vị trí Stico, nhưng mà Gen ở trong bom nằm xuống quá nhanh và bây giờ bom chống trải rồi. Liệu thằng Bách về luôn đến từ bên phía team Godsend hay không đây, nhưng mà Vitality họ đang có lối bắn khá là chậm từ lúc này. Vẫn từ tốn đến từ các thành viên bên phía Vitality mà thôi. Pha pick người rất nhanh chóng. Gen lại một lần nữa, không chính xác hơn Gen. Chết trai. Và bây giờ thì Shoxi tiếp tục hạ gục được Stico rồi. Vẫn là cái tên APK cũng như là Shoxi ở bên phía team Vitality. Lợi thế hơn người, và giờ thì Godsend. Vâng, tôi nhìn thấy là có vẻ như là muốn back về bắt vài khu vực bom say A. Vẫn còn ma đen ở đây, thật sự sẽ là khó khăn. Tiếp tục Crystal đổi được mạng của Shoxi ở khu vực bom say A. Tuy nhiên thì các thành viên Vitality vẫn đang còn lợi thế người. Bây giờ thì ma đen phát hiện ra đối phương rồi, còn đồ để có thể trả ra đến từ vị trí của ma đen. Ra bên phía Vitality vẫn đang còn rất nhiều. Ma đen sẽ phải lùi về trong tình huống này. Vitality liệu có đánh lên trong bom say B luôn hay không đây? Bây giờ thì với quả smoke này ma đen có mạng APK, Misuta đang muốn tanh lên nhưng với lửa rất nhiều trong bom say B thì bên phía team Godsend Zayu hạ được một người, double kill Zayu nhưng lại là cái tên Michael. Tình huống đưa về là 1v1, liệu Zayu có mình mạng tiếp theo hay không đây? Zayu không có mình mạng rồi và đó là một cái double kill dành cho Michael. Lại là tỏa sáng kịp thời đến từ Michael, một huyền thoại mà chúng ta thấy rằng kinh nghiệm xử lý đã giúp cho Michael có thể clutch ở trong tình huống vừa rồi. Pha bắn ốp có thể nói rằng như hồi xuân đến từ cái tên Michael luôn, quá ảo. Đã nhìn đi một pha quick scope cực kỳ nhanh chóng, một key round dành cho các thành viên bên phía team Godsend, nhưng họ vẫn đang gặp khó cái lượng tiền của họ. Round thi đấu vừa rồi mặc dù họ chiến thắng nhưng họ mất đến tận 4 khẩu súng. Chính xác. Nhưng mà có một vấn đề đó là bên phía team Godsend họ bắn hơi bị bắt bài ở bom CB hơi nhiều, đứng quá nhiều góc quen thuộc và ngay lập tức vị trí APK với khả năng bắn tay to cũng như cái phong độ nó khá bay, mắt nó giạt ra bắn vào mặt luôn. Tôi nói rằng bom say B ở bên phía Godsend thì họ thường chỉ có nhá đến từ Gen, nhá mà trả đồ. Tôi mong rằng round thi đấu này thì Godsend có một chút điều chỉnh, họ có thể đẩy lên, họ chiếm lại khu vực B stand, có thể bắn chủ động ở khu vực bom say B, họ nhường lại khu vực A-Ram cũng như là middle cho đối phương ở giai đoạn đầu. Tuy nhiên chúng ta hãy cùng chờ đợi xem nào Godsend sẽ sử dụng tactic gì trong round thi đấu này đây. Vẫn sẽ là hai người đi B mà thôi, một đội hình default ở thời điểm hiện tại đến các thành viên bên phía team Godsend. Một quả smoke cơ bản được trả ra đến từ ba đen. Đây là một quả smoke có thể nói là quá là cơ bản ở trong match thi đấu Vertigo khoảng thời gian gần đây. Chính xác, quả smoke này tuy nó sẽ không kín nhưng mà chắc chắn rồi bên phía T-side họ cũng không dám đẩy qua quả smoke này đâu. Chỉ đơn giản là những tình huống kê lại mà thôi. Và đây sẽ làm key down dành cho cả hai team. Chắc chắn rồi. Lượng bom hiện tại không còn quá nhiều dành cho các thành viên bên phía Godsend nữa. Trong khi đó thì bên phía team Vitality có vẻ như họ đang muốn dồn người về để chiếm ngược lại khu vực A-Ram. Misuta sẽ là người duy nhất được cử cắt kê lại ở khu vực middle mà thôi. Đội hình của bên phía team Vitality di chuyển 4 người lên rồi, sẽ là một round thi đấu bỏ chay lên trên khu vực A-Ram. Có Stico lần này lại giữ ở khu vực sandbag rồi. Tuy nhiên nên nhớ đây là round thi đấu Vitality có đầy đủ bom mìn, sẽ có lửa để trả vào mà thôi. Bắt buộc có một quả smoke được trả ra đến từ vị trí của Stico. Chàng Stico chưa phải nằm xuống và Stico đang lợi dụng quả smoke này để có thể trốn nhưng mà lại là tách. Misuta ôi bom xe mất quá nhanh chóng, Gen đổi đến 1, Gen không thể đổi hai thứ này, đó là cái tên Shoxi. Và các team bên phía team Vitality có lẽ sẽ đem về cái match point dành cho mình thôi. Bên kia Godsend họ hết tiền rồi. Hết tiền. Round thua có thể nói rằng rất quan trọng. Stico vừa rồi thậm chí còn chết thì hai ông trong bom sai đã chết luôn rồi. Khá là khó hiểu với các thành viên bên phía team Godsend. Tiếng đục vào từ A-shot rất nhanh đến bên phía team Vitality. Và giờ thì Vitality quyết định sử dụng cho mình một quyền timeout. Round thi đấu này thì Godsend chắc chắn sẽ mua mà thôi. Hai khẩu MP9 không thể nào có thể lên ốp được đến các thành viên bên phía Godsend. Lượng bom thật sự cũng sẽ là rất khèo nữa. Quyền timeout cuối cùng dành về phía team Vitality trong match thi đấu Vertigo này. Và bây giờ thì Godsend một khẩu, đó là MP9 trong tay Michael, pha mát trong tay anh chàng ma đen. Và vị trí của Crystal có lẽ lên up cho mình một khẩu pha mát nữa chăng? Và chúng ta hãy cùng chờ đợi xem nào các thành viên bên phía team Vitality họ đã có cơ hội để kết thúc cái match thi đấu này, match thi đấu đầu tiên Vertigo. Giờ thì bên phía team Godsend chúng ta thấy rằng 4 khẩu MP9, 3 quả smoke, 4 quả flash, 1 quả nade, không có bất kỳ một quả lửa nào cả. Một quả decoy được lên thêm cho đẹp đến từ vị trí của Crystal. Lợi thế đang là rất nhiều dành cho đội hình của bên phía team Vitality. Ở round thi đấu này thì họ sẽ sử dụng tactic gì đây? Di chuyển lên trên khu vực ladder từ sớm rồi. Anh đến đây là round thi đấu và Vitality sẽ muốn dồn người ra middle chăng?
Michael đang là người bắn cương một mình ở khu vực mid luôn với một khẩu MP9 mà thôi. Zaiu đang có tình huống di chuyển độc lập trong cuộc ladder này, nhưng Michael đã lùi, bắn cẩn thận hơn rất nhiều đến từ với Godsend, bởi vì chỉ cần một sai lầm nhỏ thôi thì cơ hội sẽ được mở ra dành về phía team Vitality. Tiếp tục thì sao đây? Kẹp hai người ở A-shot. Bên phía của Vitality vẫn đang thi đấu có thể nói rằng khá là bình tĩnh, lùi rất sâu. Có vẻ như đây sẽ là một round thi đấu đánh chậm đến bên phía Vitality mà thôi. Bắt đầu bò lên trên khu vực middle đến từ đội hình của Vitality rồi. Bắt đầu chiếm mid cơ bản. Godsend nên nhớ rằng chỉ là những khẩu MP9. Khẩu súng này đấu súng ở tầm xa chúng ta đều biết được rất bất lợi hơn so với những khẩu SG cũng như là AK. Joxy bắt được Stico rồi và giờ thì bắt đầu di chuyển lên trên middle. Michael cần phải có một tiếng tỏa sáng nữa nhưng smoke trả ra che mắt Michael. Một điều đánh Wittubi nhưng Michael hạ gục được Zaiu rồi. Apex đổi mạng của Biden. Trong bom side B vẫn còn đó là một cái tên nữa, đó chính là Zen, nhưng Zen bắt đi được APK. Và giờ thì bên phía team Vitality họ cần phải bắt đi được vị trí của Zen cơ. Zen vẫn đang lẩn trốn và Zen không được rồi, lợi thế người thuộc về bên phía team Vitality. Nhưng vừa mới nói xong Michael lại hạ gục đi được Apex. Bây giờ tình huống đưa về đó là 2vs2, nhưng mà Misuta 16 HP sốc xi với khẩu AP. Liệu bên phía team Vitality có thể kết thúc match thi đấu này không đây, hay chúng ta đến với lượt OT dành cho bên phía team Godsend? Và tình huống này chúng ta thấy rằng Michael và Crystal không hề có kit, họ cần phải nhanh hơn thôi. Không có kit dành cho các thành viên bên phía team Godsend. Và giờ thì bên phía Godsend đang mất rất nhiều thời gian rồi, đã trôi qua một nửa thời gian của bom. Bắn xuyên tường, Crystal bị bắn yếu nhưng Michael hạ không được Shoxy rồi. Misuta còn nết, quả nết này trả ra và đó là quả nết không chính xác thì không có kit và làm thế nào đây? Misuta hạ không được Crystal, thời gian gần như là không còn nữa rồi và giờ thì Misuta quá dễ dàng mà thôi. 16-14 dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Vâng, một trận thi đấu có thể nói rằng căng, thực sự là rất căng đến từ các thành viên của bên phía Vitality cũng như là Godsend. Và đây cũng là game thi đấu mà chúng ta được chứng kiến cái tài năng trẻ Misuta lên tiếng, và đặc biệt cũng phải nói đến cái tên APK nữa. Một game thi đấu có thể nói rằng quá bay đến từ các thành viên bên phía team Vitality, đặc biệt là APK. Tuy nhiên thì Godsend game thi đấu vừa rồi tôi thấy rằng họ cũng đã thể hiện được rất nhiều điều rồi. Thực ra thì ở bên phía CDSide bom side B của Godsend hơi yếu. Họ bắn khá là tù, họ không có quá nhiều bài bản trong vùng bom side B. Thực ra thì CDSide của Godsend có thể nói rằng khá là bị động, không chiếm được nhiều những vị trí quan trọng như kiểu là A-Ram cũng như là cả B-Stair nữa. Và liên tiếp những điều bắn lùi vào bom side B với là Zen, hầu như có mỗi cái trò nhá làm đi làm lại. Và thật sự thì đây là một game thi đấu mà tôi thấy cả hai bên đều bắn City khá là tù. Tuy nhiên thì chiến thắng vẫn là 16-14, một chiến thắng rất xít sao dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Và có lẽ là bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nghỉ giải lao ít phút trước khi đến với match thi đấu tiếp theo, match thi đấu được nục. My psyche, cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah. Sarah, why you leaving me? Sarah, I lost myself today trying to find ways to make you stay. Sarah, I want to go away, close my eyes, never wake up again. You come and you go, you take me high, you take me low, but I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, now it's Molly for the melancholy. Cody, fill a hole inside me. Damned if I do, damned if I don't. Now it's Zanny, still I numb myself.
Vertigo does not go the way of Godsent. 16-14. My goodness, did they get close. The international roster of underdogs has managed to come in and bare its teeth. They're vicious and unable to convert their map choice. A full 30 rounds, though. I watched it unfold with my comrades, my chums, my friends, the only humans I'll be seeing for the next month. It's Henry G and Chad Birchall. Not even out of choice. No, well, yeah, to be fair. So I have chosen to live with you, and now I've been forced to live with you. Yeah, well, it could get worse. Yeah. You know, things. Anyway, I think this game of Counter-Strike right here, we saw two different T-sided approaches, right? We did. So if we just recap what we saw out of the Godsent guys, when they went A, it was good. When they went B, RPK killed them. Yeah. On the other side of things, for Vitality, they were much more methodical than I thought. Okay. That was a pretty good approach, right? Like, once they got opening kills, they froze. Nobody broke ranks. There was some sloppy moments. There was. That's what I wanted to Okay. say, that they did put the brakes on the right times, but it was just like the same old names that make the same mistakes. It was Shoxy on the other side of the map. When you feel like you got a 5-on-3 advantage, I said, all you have to do now is group up. They've got lesser weaponry. Just chill. Everyone take your time. And there's always one guy's like, I'm just going to try this out quickly. I'm just going to see what I can do. One more. Just like, we got a 5-on-3 at this level of the game. You just got to take your advantages. Every kill is so important. Either way, they were looking at scores on the doors. Maiden, as expected, at the very top there. 28 kills. A shout out to Michael Ellie, Chad. You've got to be impressed what he's doing there. We said we didn't see much in terms of AWPing from him so far this year, but today he was looking really good, especially in the really high impact rounds. Yeah, I think that for sure the story of this has to be Madden and RPK in the first half, but props to Makaleli for some of those kills he was getting to open up rounds. But this was early. We thought at this stage of the game that it was going to get run away with. We thought that Godsent were just going to blow Vitality out of the water. Another roster change is not going to work. Look at this 7-1 score, and of course we think that. And then look who steps on up right here. Mr. RPK with an ace to his name. He played this fantastically. And then we even had some stages on the second half. Alex pointed out as well that he was not only, multi-fragging, but doing his role very well, clearing the angles he had to in inventive ways, making sure that he was being felt in this server. And look, you don't see it every day of the week, but it's good when you do see it. Yeah, gorgeous to see RPK delivering. And of course, in the absence of Alex, someone else had to step up. Zywoo, we talked about it, not his map, Vertigo, and a consistent, performance that is under that of the expectations of a star player, but not necessarily something to complain about, certainly not in victory. 26, this is another big frag we got to see right at the end of those highlights, which RPK, he just has this this bravado. He's so ready and willing to take the fights that could win the round single-handedly, but of course putting his life on the line. Big stuff. I can break down to another big factor of that game, Alex, if we want to jump into the clutches. Now, this was one clutch which I was impressed with Crystal for. Now, I just want to get this one going, and while we are going, we can see that there's two players over towards this B bomb site here in a 2-on-3 situation, and we saw Zywoo was over towards A. The first thing that we really need to highlight is this kill that Makaleli is about to get. So they're left in limbo in middle. It's not a bomb site. It's not the place you want to be, but Makaleli's kill right here, I just want to pause this, against Zywoo, who's posted up on the line with an AWP. This is a huge kill. This is that impact we were talking about, right, Henry? As well. It's crazy, this kill. So let's keep playing this out, because this opens the door to the round. He gets that frag. Apex has to come on over, and he has to hold this. He gets a kill, but look, he re-peeks to fight Crystal so that he can't get to the A bomb site. Crystal's going to get this kill, and he's left with some utility. And this is what I really, really liked here, is because there's not much time left on the clock right now. Watch this. He drops the flash, he drops the smoke, and then he does footsteps over towards the B bomb site, but then cuts noise. RPK, as we're about to see, walks all the way towards the B bomb site, completely juked. And Crystal wins this round in the end with the Glock, but it was a big clutch. It was a big clutch, but there was lots of clutches in this game, and I think that was the storyline for why everyone got across the line. As long as you win the round, Chad, that's all that matters. The Glock coming out at the end, it wasn't ideal. No one wanted to see it. No one wanted to even talk about that. Keep your Glock in your belt. In your belt. And it worked out in the end. I would dare say he shouldn't have done, considering it's the last. He didn't reload the Krieg. That was a problem. Right? He had like 6 bullets in his Krieg and a 1v1 with 20 seconds before RPK even got there, but still wins the round. There were a few of those moments. Shoxy stole one away as well with his 2 versus 1 in the smoke. But still, that was the best map of the day so far, and that was the pick of Godsent. Yeah. So I still feel like they're going to win the series. Okay. I still feel like they can do it. I feel like RPK was the only reason that Vitality got through that. Remember, 7-1 up. He starts putting out the brick wall towards B, and they started to fall off. I feel like Godsent are the better team, especially about Alex, and it sets the scene perfectly for Nuke coming up next, Alex. A very tactical map, and maybe Vitality won't be able to win on that one. Yeah, you said it perfectly. Nuke is up next, and when we do come back, we'll be talking all about it and shouting all about it. So don't move too far and grab yourself a snack or so. We'll be right back with your second map.
somebody. And you say you wanna be somebody. And you say you wanna be somebody. And you say you wanna be somebody. Never let you double cross them. Moving through the city like it's Gotham. They told me get one, so I got one. Stop saying you're a boss when you not one. You ain't sacrificed, nah, you ain't lost none. All over the gram like you got a bag. You ain't big dog, we ain't hear none of that. I'm in the gym looking like a running back. How you know the flow, got him coming back. Who I was in the past, I'm unattached. Only focus in this moment is bringing the summer back. Oh, respect my grind, elevate souls and I spread good vibes. Young divine, you know I gotta shine. Raise your hands for a good time. Aight. Vibe until the morning, sleep until the noon. You said that you want it, so I got it for you. Let's all get together and show them how we move. We move, we move, bringing summer to you. Oh, ready, let's go. Cause you know how we roll. Let's take it round the world and back again. Ready, let's go. Cause you know like I know. We'll take it round and round. Yo, hold up, let me switch my flow up. Back in high school, they were telling me I'll blow up. Doing talent shows and man, everyone will show up. Got in an accident and still made it for them to go nuts. You know what? I'm so what? I'm so That means I can't describe the way I vibe, the way I slide. And with the rhymes that make the dimes, I'll close their eyes and fantasize. Young divine calling their phone number. No, you know I love it. And you know me, I can't sleep without blazing beats. On stages for their ones gracefully. And I got a smile that they hate to see. Young black successful, though life gets stressful. Though life gets stressful, go and vibe out with whoever you next to. Vibe until the morning, sleep until the noon. You said that you want it, so I got it for you. Let's all get together and show them how we move. We move, we move, bringing summer to you. Oh, ready, let's go. Cause you know how we roll. Let's take it round the world and back again. Ready, let's go. Cause you know like I know. We'll take it round and round again. I was running round so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. And we ain't sleeping on the floor again. We never sleeping on the floor again. For the ones who didn't make it out, for the ones that didn't see the life, for the ones that never cared, never gave a thought, found no happiness in that brand new car or the house you bought. I see you talking about the love you lost, and it was gone like way before you ever thought it was. Yeah, I took my time, no quick ones, quick run, quick guys to get back there. Hot roads, I didn't think I'd come back fast, cause I was running round so many nations. Even when it's so
I'm seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. Fucked up all my chances. And we are never feeling cold again. And we are never feeling cold again. But I can't act like it's easy. It's so Vâng, và chào mừng các bạn đã quay trở lại với trận thi đấu giữa các thành viên bên phía team Vitality cũng như là Godsend, và tỷ số hiện tại đang là 1-0 với map thi đấu đầu tiên, cụ thể là 16-14 dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Và vừa rồi thì chúng ta cũng được chứng kiến một cái thông số về rating của Misuta 131 đúng không nhỉ? 131 rating và 88 ADR. Một game thi đấu có thể nói rằng cực kỳ bùng nổ với màn gọi là debut đến từ vị trí của Misuta. Có vẻ như đang chứng minh rằng anh là một bản hợp đồng chất lượng cho bên phía Vitality. Và có cái fact vui sau trận thi đấu Vertigo vừa xong là Mituta đang có 100% tỷ lệ win rate. 100% tỷ lệ win rate. Vâng, và có lẽ là bây giờ especially with close games like that, 16-14 right down to the wire, testing God Sense at every little ounce of ability. Map pick của các thành viên bên phía team Vitality. Và thực ra thì đây cũng là một map mà các thành viên của bên phía team Vitality họ cũng đã chơi, họ cũng đã tập luyện khá là nhiều rồi. Đây là một map mà tôi đánh giá khá cao vị trí của APK. Rõ ràng là APK nếu như vẫn giữ được cái phong độ như game thi đấu vừa rồi thì có lẽ sẽ là một tỷ số 2-0 từ bên phía Vitality. Và trong những round of Piston round chúng ta vừa thấy thống kê đó là 70% thuộc về các thành viên bên phía team Vitality, kể cả first half cũng như second half. Thật ra thì Vitality là một team bắn pistol, chúng ta đều biết rằng rất là mạnh rồi, vì đơn giản rằng họ toàn là những player kiểu kỹ năng cá nhân tốt này, như kiểu APK này. APK thì thậm chí không phải bắn kiểu USP hay là Glocking ấy, còn có một khẩu nữa APK bắn rất kinh là P250. Nếu như các bạn theo dõi APK nhiều ấy, ở cái thời kiểu G2 ngày xưa thì APK cứ lúc nào cầm khẩu P250 trong round phóc bài ấy, đều phải gọi là cực kỳ đáng sợ luôn. Đây là một khẩu súng mà có lẽ ở Việt Nam thì có cái tên là Kim là hay sử dụng khẩu P250, và bên phía đây thế giới chúng ta có cái tên APK. Đấy, thật sự thì những player này sử dụng khẩu P250 nhìn bắn rất là sợ, chả khác gì cầm kiểu M4 AK toàn mồm, đặc biệt là vị trí của APK luôn. Và đây rồi, chúng ta đến ngày map thi đấu Nook, map thi đấu thứ hai giữa thành viên bên phía Vitality cùng với đó là Godsend thôi. Và ở đây thì có lẽ Godsend họ chọn bên phía City Side trước. Chắc chắn rồi. Cũng không ai dại gì mà chọn bên phía T-side trước của map thiếu là nút cao. Around and just go for those headshots. You actually have to work together. Let's get into the action, ladies and gentlemen. Godsend versus Vitality could be the final map of the series. This is the pick of the Frenchman. We'll see at the T-side start with success. They start to make their way towards lobby. No ramp rush detected. An upper execution is on the cards, but it's a thing. There are Julies. You normally see the CZ there, but this has got 30 bullets of death raining from above the tin roof here. Could it be enough? Screw Jabba. It's Julie's on her. Now, actually, a real chance at this one. Đuổi cầm đây nhưng mà đã ra một người rồi. Đó là Zaiu và chết chay đến từ Crystal. Maden đổi được một, còn lại là cái tên Apex double kill cho mình. Zaiu bắn vào mặt Maden. Và chỉ là Justico mà thôi, và chắc chắn rồi Pistol Round sẽ thuộc về các thành viên bên phía team Vitality. Giờ Justico làm gì đây? Không có kỹ nên nhớ là Justico ăn một viên Glock vào mồm chạy đi đâu đây, và đó là Pistol Round dành cho các thành viên bên phía team Vitality. 1-0 dành cho Vitality rồi, và họ lại chứng tỏ được cái khả năng bắn pistol của mình. Thật sự thì những player bên phía Vitality sử dụng pistol có thể nói rằng rất tín. Apex ra đặt tầm ngay vào đầu vị trí của anh chàng, đó là vị trí Crystal. Và double kill luôn dành cho anh chàng Apex. APK có được mạng, Zaiu cũng vậy. Một pistol round rất tốt đến từ bên phía team Vitality.
4 quả nết dành cho Godsend trong round thi đấu này, và có vẻ đây sẽ là quả nết stack ra khu vực outside rồi. Và giờ thì liệu có chính xác hay không đây? Bắt đầu trả nết ra, và giờ thì các thành viên Vitality đau quá, Zaiu còn 6 máu. Cái gì thế này? Vâng, hòa quyện vào nhau đến từ cả hai team luôn. APK bắt được Zico và lợi thế người vẫn đang thuộc về Vitality, nhưng hãy nhìn xem có Michael ở đây. Zaiu chỉ còn cho mình 6 máu, có vẻ như không biết thì chỉ có Zaiu thôi. Nhưng mà bây giờ smoke tan đi, Zaiu đã nằm và bây giờ đưa về lợi thế cân bằng về người đến từ bên phía Godsend cũng như Vitality. Nhưng làm thế nào có thể retake bom CSGO với chỉ những khẩu Mark 10 trong tay đây? Michael không có giáp, nhưng từ này thì Apex đã hạ gục vì Crystal rồi, khó dành bên phía team Godsend. Rất là cố gắng đến từ các team bên phía team Godsend, nhưng có lẽ cũng chỉ đến đây mà thôi. 3 vs 2 ở tình huống này. Và chúng ta cùng chờ xem Michael có mạng tiếp theo dành mình hay không đây. Maden đang ở đây, đây là một tình huống Maden đã móc máy sau lưng các thành viên Vitality. Nhưng mà Misuta rất là cẩn thận, đã kê lại Maden 4 HP. Và Maden đã nằm rồi, và có lẽ rằng Michael nên đi xếp xuống tình huống này. Cơ hội sẽ là không còn nữa. Một khẩu gali không giáp, không kit, chỉ có một quả flash mà thôi. Cơ hội chắc chắn là không có dành cho vị trí của Michael rồi. Và tỷ số sẽ là 2-0 dành cho các chàng trai bên phía team Vitality. Rất dễ dàng mà thôi. Tuy nhiên thì cũng đang thi đấu và hơi lộn xộn. Tình huống stack net ở khu vực A-Long. Và tình huống đó thì không phải chết vì quả net, mà chết bởi vì cái team Godsend nó đẩy vào bắn nhau thôi. Đấy thì tôi nhìn thấy rằng rõ ràng là có một ông bên phía Godsend ở cuối cái thùng đỏ. Đúng. Sau đây ở giữa thì lại có một player bên phía Vitality, xong ở đầu cái thùng đỏ lại có một ông bên phía Godsend nữa. Đúng là kiểu đan vào nhau, đúng là kiểu đan vào nhau bên phía Vitality. Tôi nghe giống như một cú quảng cáo cái trà sữa gì ấy nhỉ. Vâng, nói vui một chút thế thôi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại với round thi đấu thứ 3. SG đang nằm 3 trên người của Shoxi. Lượng súng có thể nói rằng khá ổn trên bên phía Vitality. Duy nhất APK là người sử dụng cho mình một khẩu Mark 10. Phải như quyết định không muốn ăn một khẩu rifle. Và đây là một quyết định bỏ chay đến từ thành viên Vitality ở khu vực A-Long. Gen vừa hàng có bị Shoxi rồi. Tuy nhiên thì Gen bắt buộc phải lùi về. Và bên phía Vitality đã di chuyển được xuống Secret. Và di chuyển khá là mượt mà đến từ Gen. Và lợi thế hơn người đã thuộc về bên phía team Godsend ở trong round thi đấu này. Michael vẫn đang nhấp nhá ở đây. Và liệu rằng thành viên Vitality có giúp mình có thể giải thoát được cái lối di chuyển hay không? Vì các thành viên Vitality ngay ở một round thi đấu full buy họ di chuyển nó là quá là lỗi. Bây giờ thì có một tình huống đẩy ở khu vực lobby. APK nào được Crystal sẽ double kill cho APK. Cái quái gì vậy? Liệu có thể shut down được APK không đây? Đây rồi, Maden xuất hiện và đó là mạng dành cho vị trí của Maden. Nhưng vấn đề là bên phía thì Vitality biết được thông tin rồi, có đông người ở khu vực Ram và giờ thì họ đang muốn di chuyển vào trong khu vực bom xe. Lửa được trả vào lobby rồi. Heaven vẫn đang được kiểm soát đến từ các thành viên bên phía team Vitality. Di chuyển từ mini vào, biết được một người ở khu vực cửa vàng. Và đội hình của bên phía Godsend sẽ retake như thế nào đây? Có kit trên người của Michael, lượng bom mình cũng là có, và đây là của bom trong. Liệu có tình huống retake tốt đến từ bên phía team Godsend không? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Gen đang ở vùng ven nhưng mà outside thì Zaiu bắt đi được Michael rồi. Khó quá, và bây giờ Madden đổi được một mạng mà thôi. Yếu máu, đóng cửa rồi lại mở cửa. Góc kê là rất đẹp đến từ phía Zaiu, và thời gian không còn lại là nhiều nữa. Khi mà cái kit đã rơi, chắc chắn rồi, round thắng thứ 3 vẫn thuộc về bên phía team Vitality. 3-0 dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Pha dồn người ra khu vực Ram, chúng ta thấy rằng hai người đẩy từ lobby ra, chết chay cả hai. Sau đó thì bên phía biết rằng đối phương hai người đẩy lobby thì chắc chắn là hai người trong A rồi, họ di chuyển trong khu vực xe rất nhanh chóng và thật sự thì rất khó để có thể cứu trong tình huống vừa rồi. Mất đến những 3 người mà còn retake từ khu vực lobby cũng như là khu vực ven lên, thực sự nó là quá tù. Chúng ta tình huống mà RPK thu hút được quá nhiều sự chú ý đến từ bên phía team Godsend. Thấy một tình huống đang nói lại về cái round thi đấu. Pistol. Nghĩa là mỗi người đã được chia sẵn một nhiệm vụ rồi đến từ bên phía team Vitality. Họ biết họ cần phải làm gì trong round thi đấu vừa rồi. Và cái bài này chúng ta phải chạy rất nhiều lần, mỗi player đều có cho mình nhiệm vụ riêng. Quay trở lại với round thi đấu này, round thi đấu giữ tiền cho các thành viên Godsend thôi. Vẫn có M4 trên người của Maden cũng như là Gen, khẩu súng được xếp lại ở round thi đấu trước. Và đối với Vitality thì họ vẫn chưa lên ốp trong round thi đấu này. Thật ra thì T-Side của round thi đấu Đức cũng không quá chú trọng với khẩu AWP cả. Crystal, cái góc thi đấu đó Crystal chỉ có thể nhá lấy thông tin không có A-Long dành những đồng đội mình thôi. Chứ một khẩu CZ bắn ra khu A-Long nó là quá no hope luôn là Crystal. Và các thành viên bên phía team Vitality bây giờ bắt đầu set smoke vào để di chuyển xuống của Secret. Lần này đã cẩn thận hơn rất nhiều rồi khi đã có lửa nhồi vào. Sẽ là một tình huống di chuyển Secret dễ dàng thôi. Còn smoke sâu ở khu vực mini, cắt cả gara nữa. Shoxi có thể bò được ở khu vực outside. Các thành viên của bên phía team Godsend
Đang có người giữ lại sau smoke rồi. Chelsea đã bò được vào trong gara. Lộ hay chưa đây? Có vẻ như vẫn chưa lộ. Sẽ có một tiếng kê lại từ Crystal mà thôi. Ma đen bị bắn yếu rồi. Crystal vẫn chưa biết được vị trí của Chelsea, nhưng anh cũng đã để ý được rằng chắc chắn là sẽ có người ở khu vực gara trong tình huống này. Mà nếu mà Chelsea gặp với Crystal thì tôi nghĩ cái tỷ lệ thắng cao hơn thuộc về Chelsea, vì đó là một khẩu SG553. Và các thành viên bên phía team Vitality vừa xong thì APK hạ của Michael, một tiếng bắn xét headshot đục qua cái cửa sắt rất là mỏng ở trong bom xe A thôi. Bắt đầu tanh vào rồi, Mistuta lấy đầu và Mistuta Ma đen đã phải nằm xuống và double kill dành APK. Zen sẽ lại đi xếp xuống. Chính xác hơn là triple kill dành cho vị trí của APK trong tình huống vừa rồi. Vẫn đang là một phong độ hủy diệt đến giờ tăng, và giờ thì góc kê là quá đẹp dành cho Chelsea. Tuy nhiên thì Zen vẫn đang chỉ giữ lại đây mà thôi. Em đẩy lên rồi, ngay lập tức một án tử dành cho vị trí của Zen. 4-0 đến các thành viên bên phía team Vitality. Và chúng ta thấy rằng một trận thi đấu vẫn đang là những cái tên của APK hay là cả Misuta nữa. Bắn khá tốt đến từ đội hình bên phía team Vitality. APK 7 frag và chỉ nằm lại xuống duy nhất một lần mà thôi. Và bên kia thì Godsend đã có một round thi đấu full buy dành cho mình rồi. AWP dành cho vị trí của anh chàng Michael. Crystal sẽ bắn ở khu Heaven. Và liệu rằng bên phía Godsend có đem về ra thắng đầu tiên với City Side mình hay không đây? Bắt đầu trả smoke ra cũng ấy lo sớm dành cho các thành viên bên phía Vitality. Lần này thì Matthew Nook có vẻ như Michael sẽ về bắn ốp chính bên phía City Side. Một con nết trả ra thì còn nết không cấu được quá nhiều máu các thành viên bên phía team Vitality. Bò được xuống khu vực Secret rồi, nhưng Stico cũng phải bách về để hỗ trợ cho khu bom side B trong tình huống này. Lượng bom trên người Stico, một quả lửa cũng là một quả nết và một quả flash, tuy nhiên thì không có smoke. Con lửa này bên phía team Vitality sẽ đẩy Stico lùi về mà thôi. Tuy nhiên Stico cũng đã kịp thời trả ra một quả lửa. Vitality vẫn chưa thể di chuyển vào được, nhưng liệu có một cái bom side B luôn từ bên phía team Vitality hay không đây? Stico, đó là một tình huống Stico quá cố tình huống đó. Không nghĩ rằng là có cả 4 thành viên bên phía team Vitality họ đang kê lại đây nữa. Và bây giờ thì chúng ta cùng chờ xem nào. Michael với khẩu AWP, nhưng vậy ọp là trượt, còn Michael bắn được trúng Misuta, đó là 1 HP. Vào viên đạn tiếp theo thì Misuta không phải nằm xuống mà người nằm xuống lại là Michael. Apex có tướng tanh lên rất nhanh chóng, đổi mạng là rất hợp lý đến từ bên phía team Godsend thôi. Nhưng với những quả smoke này tôi nghĩ là bom side B quá là khó cứu từ lúc này. No hope, bom side B là bom side cực kỳ khó để retake, và rồi APK lại là APK một lần nữa rồi. Nhưng rất may mắn lần này APK chỉ bắt đi được một khẩu súng mà thôi. Đang có tiếng back lên để bắt súng dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Ra làm gì đây? Ôi đục luôn được. Đục kiểu này có vẻ như hơi khoai nhỉ. Cái vị trí này chết thì vị trí này có đục được không? Rồi. Tôi nghĩ là CS 1.6 thì đục được, nhưng CSGO tôi vẫn chưa bao giờ nhìn thấy đục ở cái vị trí đấy. Và kể cả 1.6 nhưng đục ở đấy cũng không được cơ. Ra 1.6 thì cái map nó cũng hơi khác. Và đó là một tình huống Michael không thể đổi người ở trong khu bóng side B. Quá khó dành các thành viên về phía team Godsend trong round gần đây. Vitality, đây là lý do vì sao họ pick cái mắt tiểu noob này. Rồi chết hơi sớm. Nếu như Stico vừa rồi điêu, pha này hơi điêu, tâm đặt trúng người rồi, nhưng tình huống đó vừa rút súng lên thôi thì chắc chắn cái tâm nó không thể đặt đúng như cái tâm chúng ta vừa nhìn được. Chắc là vừa chạy và bắn nữa. Đèn 5-0 dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Vẫn sẽ có trên người của Michael trong round thi đấu này. Và bây giờ thì Vitality liệu có một tình huống rush ai không đây? Không rồi. Phải di chuyển lobby ra đầu mà thôi. Cửa đã được phá. Trong khi đó lần này Vitality sẽ không gây áp lực lên trên khu vực A-Long nữa. Gen đã được chuyển sang khu vực Secret trong round thi đấu này. Chelsea vẫn sẽ đảm nhận vị trí lurker biter của mình mà thôi. Chính xác, bởi vì Chelsea đang di chuyển độc lập, thế nên là tình huống mà kê lại của Secret sẽ là rất nguy hiểm dành cho vị trí anh chàng Chelsea. Và hiện tại bên phía team Vitality họ vẫn đang hold pick ở trong round thi đấu này, rất là chậm rãi mà thôi. Liệu Godsend họ có giữ được bình tĩnh của mình hay là sẽ có tính đẩy dài không đây? Bắt đầu di chuyển vào trong khu vực lobby, đến những các thành viên bên phía Vitality rồi. Liệu có phải là round thi đấu đánh tổng lực vào trong khu vực bom xe A? Tuy nhiên thì đang có dấu hiệu muốn di chuyển ngược về bên ngoài. Sẽ có một con lửa trả ra vào khu vực nóc nhà để các thành viên bên phía team Vitality mà thôi. Vậy thì đang muốn set bài vào trong khu vực bom xe A. Với vị trí của Chelsea là người di chuyển độc lập. Apex đang căn vết lửa rồi. Đội của bên phía Godsend thì sao đây? Vẫn đang có 2 người trong khu vực bom xe A. Vị trí của Opper Michael đã cắt được rất kịp thời. Đây là một tiếng phi của fan. Pistol sấy hơi tốn đạn một chút nhưng vẫn kịp đổi một rồi. Nhưng vấn đề là các thành viên Vitality đã xuống khu vực bom xe B. Nhưng hãy nhìn vào vị trí của Stico đi. Zen cũng đã di chuyển được xuống Secret và Stico chỉ có cho mình một mạng mà thôi. Zen đã xuất hiện ở đây rồi. Và bên phía Vitality vẫn còn người trên A.
Tình huống này mở cửa ra thì Gen sẽ có mình mạng ở cây. Nhưng trên bom ra thì Ma đen bắt được Apex và chỉ còn lại duy nhất Soxy mà thôi. Bom nó là quá xa và có lẽ bên phía Team Godsend họ sẽ gỡ luôn. Vâng, vừa rồi tôi Khá là nhìn khó thấy hiểu. player đặt bom xong rồi còn không có ai ở xung quanh luôn. Thấy khá là khó hiểu luôn. Bây giờ bên phía Vitality round thua có nói rằng khá là ngớ ngẩn. Xác rồi. Và tình huống này chúng ta thấy là APK là người duy nhất xuống vụ ven thôi. Và cũng là một người duy nhất đặt bom dành cho bên phía team Vitality. Và không thể chống trả được cả 3 thành viên bên phía team Godsend khi họ retake được cả. Quá khó. Round thi đấu hơi phức tạp đến với các thành viên của bên phía team Vitality. Vậy Soxy của thấy Vital hơi sâu. Hơi sâu. Bây giờ thì sẽ là một round thi đấu full bài đầy đủ của hai team thôi. Nước tiền của Vitality vẫn còn là rất nhiều. Ma đen vẫn sẽ là người bắn ở khu vực Secret chứ không phải là cái tên Gen nữa. Ốp đã có trên người của Zayu rồi. Đó bên phía Sinisai vẫn là khẩu AWP trên vị trí Mike. Cô là người đẩy ở khu vực A Ram. Cô thì vẫn là người bắn chắc ở Ram dành cho các thành viên bên phía team Godsend thôi. Có một điều tôi rất thích đến từ bên Godsend, họ là một team đa quốc tịch. Có nghĩa là mỗi thành viên trong team đều có một quốc tịch khác nhau cả. Siberia, rồi Áo, Thụy Điển, đấy, rất là hay đến từ bên Godsend. Và bây giờ là một round thi đấu full buy. Michael vẫn là người giữ họp bên phía team Godsend mà thôi. Nhưng mà hiện tại thì các thành viên bên phía team Vitality có lẽ họ chán vào trong bom xe rồi. Và đây sẽ là một round thi đấu có lẽ Vitality di chuyển xuống khu Secret. Nhưng muốn xuống Secret thì phải gặp qua cái tên Ma đen đã. Giờ thì Ma đen flashbox vào là rất chậm. Gen đổi 1. Vâng, Gen bắn yếu đi được cả vị trí của Apex nữa. Đối phương đã xuống được Secret rồi nhưng ngay lập tức cả Crystal cần Zico được back về. Lần này thì bật quá lôi đến từ cái tên Crystal. Zico đang có 3 player bên phía Vitality yếu máu rồi. Tuy nhiên thì liệu có thể làm được hay không đây? Zayu vẫn đang là người kê lại trong tình huống này. Vitality vẫn chưa thể di chuyển được vào trong khu vực bom site B, nhưng hãy nhìn đi dưới bom B chỉ có một mình cái tên Stico mà thôi. Ôi! Và đó một tình huống mà Zayu đẩy luôn để bắt đi cái mạng Stico. Và bây giờ thì chỉ còn lại đó là Gen để kê lại khu bom site B. Và hiện tại bên phía Vitality họ bách lên bom xe ngay rồi khi APK hết sốt đi Michael. Và đây sẽ là thằng thứ 6 dành Vitality mà thôi. Liên tục tình huống bắn lỗi skill đến từ Godsend và ngay lập tức cái cơ hội họ đem về thằng ngay của mình đã trôi qua rồi. Và bắn có thể nói rằng rất ảo đến từ cái tên Zayu. Và đây chúng ta đã thấy Zayu lên tiếng rồi. Triple kill trong round thi đấu vừa rồi. Không phải ngẫu nhiên mà Zayu là player top 1 của LTV năm 2019. Rõ ràng con quái vật Zayu với khẩu AWP vẫn luôn là một điều gì đó mà chúng ta không thể khinh thường. Chắc map đầu tiên nhát thôi. Nhát warm up chưa warm up đúng không? Đúng rồi. Chúng tôi warm up bằng bắn dài. Và cả một map luôn. Đúng, cho cẩn thận. Và bây giờ thì round thứ 6 thuộc về các thành viên với team Vitality khi có một round thi đấu quá tốt đến từ cái tên Zayu. Godsend trong round thi đấu sau có lẽ họ vẫn có thể full buy cho mình được. Đây chúng ta thể từ một pick off đến từ cái tên Zayu. Rất nhanh chóng một mạng Crystal và dạt ra luôn. Một scope hạ gục nốt Stico dưới bom site B. Tính ra thì Zayu không chính xác là vị trí của Crystal. Crystal vừa rồi bắn cũng khá là lỗi. Đúng thấy khả một tơn không chết được đỉnh. Sau đó thì luôn bị kẹp lại trong ven. Cái tỷ lệ mà đối phương bắn Zayu trước mà Zayu không chết, Zayu pick lại một ỏm rất nhiều, rất nhiều lần người ta thấy rồi. Đây là một điều rush A của các thành viên bên phía Vitality spam rồi và Gen có mình mạng của Apex. Zayu lần này đổi một Ma đen cũng chỉ hạ được một người mà thôi. Bom xe A đã hoàn toàn chống trải. Gen cũng như Michael làm được gì trong tiếng này đây? Nên nhớ rằng đây là một round thiếu eco thì các thành viên bên phía Godsend họ sẽ không có kit. Rồi có một khoảng phát này qua rồi Michael chỉ bắn yếu đối phương mà thôi. Lại là những thương binh lên bên phía Vitality. Godsend không cách nào để có thể hạ một việc đối phương cả. Chỉ là bắn yếu. Gen có kit trong tiếng này. Nhưng cơ hội để retake thực sự là rất khó khi chúng ta hãy nhìn cái lượng bom nhồi vào trong mini đi. Gen từ nãy đến giờ chỉ có ăn bom mà thôi. Chính xác, và Zayu bây giờ lại tiếp tục nhồi lửa cùng với ông nhồi smoke thôi. Vị của Gen đã lộ và có lẽ sẽ đi xếp lại khẩu súng này thôi, cơ hội sẽ là không còn nữa. Tình huống đó thì Gen đã có từng boost flash nhưng Gen lại không đi qua, lại để cho người đồng đội cầm của lục của mình đi qua cơ. Vì đó tình huống Gen lại là người cầm cho mình một cái kit. Không có một tình huống retake nào từ khu vực Heaven cả. Quá khó dành về Godsend ở trong round thi đấu vừa rồi. Vitality 7 và Godsend vẫn chỉ là một round thi đấu thôi. Bắt súng đến vị trí của Gen và giờ đi. Ôi, 2 mạng dành cho vị trí của Gen. Không kể có nói rất đẹp. Tuy nhiên thì khẩu AWP quan trọng vẫn sẽ được giữ trên tay của Soxy và với cái lượng tiền này thì Vitality cũng không quá quan trọng. Đúng rồi, quá nhiều tiền đến từ Vitality, Zayu hơn 10.000 tiền.
Đây chúng ta tìm thấy tình huống spam cho tham mình rất tốt đến từ Gen, tiếp đuổi một mạng như thế này. Nhưng mà với những người đồng đội của anh ấy chỉ có những khẩu lục không, nó sẽ là quá khó cho họ sẽ là 7-1 đã là tỷ số hiện tại, cách biệt là 6 round thi đấu dành cho bên phía team Vitality ở map pick của họ. Giờ thì sẽ là một round thi đấu full buy dành cho các thành viên bên phía team Hotsen. Vẫn là ôm trên người của mình lên. Phía City Side sao đây? Gen một pha đẩy có thể nói rất táo bạo từ Gen. Trong khi đó Vitality vừa rồi di chuyển hơi hớ hành một chút. Gen có cho mình double kill và gọi là cực kỳ dễ dàng, lợi thế hơn người. Bây giờ thì Vitality 3v5. Liệu những cái tên như kiểu là Zayu hay là Misuta có làm được hay không đây, nhưng vấn đề là Gen đã đẩy được đến team bay rồi cơ. Hơi khó, Stico chỉ cần sống sót tình huống này thôi, không cần quá tò mò đâu. Bởi vì nếu Stico mà chết, có lẽ bên phía team Godsend họ sẽ gặp nguy hiểm tình huống này. Nhưng quả nét đang nhồi vào rồi, Stico cần cẩn thận, nên là một tình huống lùi về thôi. Tờ Lan đã tự búp vào. Thì hiện tại chúng ta thấy một khẩu off trong tay Michael vừa kết thúc Misuta. Và có vẻ như đây sẽ là mạng tiếp theo dành cho Gen. Triple kill dành cho Gen tình huống này rồi, và qua ra kill luôn. Liên tục làm mặt dành cho vị trí của Gen. Chúng ta có thể thấy rằng khẩu SG này rơi vào tay của các player bên phía City Side nó đáng sợ đến như thế nào. Ui, 12-3 cho vị trí của Gen nha. Đang thua đến tận 2-7, vẫn đang là súng nhiều 12-3. Vị trí của Gen xếp kill nhiều, xếp súng cũng nhiều nữa. Và đây tình huống ngoắc vào rất cẩn thận. Thực ra thì Gen cũng là một star player trong đội hình của bên phía team Godsend. Ngày xưa thì ở trong bên phía team Penta thì Gen cũng là player có thể nói rằng kỹ năng cá nhân rất tốt. Từ đó đến Penta thì sao rồi tên là Sunny. Tuy nhiên bây giờ Gen phải với cái đội mình mới này thì Gen đang để cho khá là nhiều phạm vi để có thể thể hiện mình. Đây là tình huống mà vị trí Michael phát hiện ra chân của anh chàng Sốc rồi, nhưng Sốc từ spam và smoke chết đi Michael. Không chỉ sao là Apex mới là kết thúc đi vì anh chàng Michael cơ. Và ngay lập tức Vitality họ đem về lợi thế hơn người ở trong round thi đấu này. Quá kinh nghiệm đến từ cái tên Shock, anh biết được rằng quả smoke là one way và rõ ràng Shock vừa rồi chủ đích muốn spam vào vị trí của Michael. Bây giờ đi Maden, vâng Maden đổi được mạng của Chopsy rồi, vị trí đẹp đã mất nhưng Apex lại một lần nữa xuất hiện. Hai mạng có thể rất dễ dàng để chơi cái tên Apex mà thôi, toàn là những đối phương yếu máu. Và bây giờ thì bên phía team Godsend chỉ còn lại 3 player. Họ sẽ phải di chuyển đội như thế nào đây? Một người ở outside, Crystal sẽ là người solo trong khu vực bom site A. Trong khi đó là Gen vẫn đang phải giữ lại khu vực A-Ram. Rất nhiều gánh nặng sẽ đặt lên vai của Gen ở trong round thi đấu này khi mà Vitality họ đã có lợi thế hơn người, di chuyển rất thoải mái ở khu vực outside này. Và Crystal sẽ đổi được mấy mạng trong bom site đây, phát hiện ra vị Crystal rồi, Crystal đổi vị trí, Crystal có một mạng mà thôi và Apex lần kết thúc Crystal. Nhưng mà trên Heaven thì Stico đã lên tiếng rồi, Misuta đã nằm 2v2 tiếng này, còn lửa cùng với đó rất nhiều đồ trong người thành viên Vitality. Đây sẽ có đặt trong vị trí của anh chàng Apex và chúng ta cùng chờ xem sau quả lửa này thì Gen cùng với đó Stico sẽ bắt đầu retake quả bom. Gen vừa lộ tiếng rồi, Gen đã dẫm lửa và Apex chắc chắn sẽ nghe thấy điều này. Các thành viên của bên phía Vitality, Zayu hạ cũng đi được Gen rồi và chỉ còn lại một mình Stico mà thôi. Stico đã lộ từ trước và làm thế nào để đẩy lên đây. Apex đang bắn kẹp vào vị trí của Zayu, quá khó khăn dành cho cái tên Stico. Đó là mạng thứ 2 đến từ Zayu trong round thi đấu này. Tỷ số sẽ là 8-2 dành cho các thành viên bên phía team Vitality mà thôi. Và chúng ta vừa thấy là một tình huống Vitality họ xoay sở trong khu bom xe là rất tốt, 2v2, không việc gì phải vội cả. Trên người còn rất nhiều đồ và Zayu rất tự tin. Map thi đấu này Zayu đã chơi game rồi, và chơi game còn nói là hay luôn, cho cẩn thận. Các thành viên bên phía team Godsend, ui, tính ra ấy, nhìn nhá, nhìn số crack nhá, 8-2 Vitality nhưng Gen là người nhiều mạng nhất, đúng. Một số khá là hài hước đến từ bên phía team Godsend, nhưng vấn đề là họ cần rao thắng chứ họ không cần frag để làm gì cả. Bây giờ thì có nét để trả ra rồi. Michael đẩy ở khu vực A-Long, có thêm cả smoke nhồi ra để cho Michael có thể sủi về nữa. Một bài đẩy cũng nói khá hay dành cho các thành viên bên phía Godsend, họ đã có cho mình lợi thế hơn người trong round thi đấu này. Luôn Godsend cái thời điểm ban đầu họ đẩy và họ có mình mạng quan trọng, nhưng mà sau đó họ xử lý như thế nào đây? Nghĩ ngay bây giờ Stico gặp nguy hiểm, Stico cần một tình huống sủi về thôi. 5v4 lợi thế vẫn đang thuộc về các thành viên về team Godsend, nhưng mà nếu Stico nằm sẽ là có một Stico bắn tốt, double kill Stico. Nhưng mà đây là mạng tiếp theo dành cho vị trí của Gen, chỉ còn lại giết Zayu trên khúc bom CA. 1v5 là quá khó, và Maden kết thúc nốt cái mạng Zayu để đem về round thứ 3 dành cho bên phía team Godsend. 3-8. Tuy nhiên thì khoảng cách vẫn đang lên đến tận 5 round. Cần phải có thêm cho mình nhiều round thắng nữa. Đặc biệt đây là lượt thi đấu mà Godsend được bắn ở bên phía City Side. Chúng ta đều biết rằng cái map thi đấu lúc này nó nghiêng ở bên phía City Side như thế nào. Tuy nhiên thì Vitality đã yếu tiền rồi. Chúng ta thấy rằng đây là một round thi đấu eco dành cho các thành viên Vitality với những khẩu lục mà thôi.
như quả smoke này sẽ ném ra cùng A-Long để tràn secret hay không đây. Bên phía team Vitality cần nhanh hơn. Michael đã ở đây, Nết được nhồi vào vị trí dây của chọn của Nết này. Và bây giờ thì một mạng lẻ, 2 mạng rồi và không có mạng thứ 3. Crystal hàng một người, double kill Crystal và Zen kết thúc nốt APK. 4 round thắng thuộc về bên phía team Godsen. 4-8. Lượng tiền của Shoxi ở trong round thi đấu này chưa phải là quá nhiều để có thể full buy một cách đầy đủ. Có vẻ như Vitality đang quyết định sử dụng thời gian để suy nghĩ xem về việc round thi đấu này họ sẽ sử dụng tactic gì đây, có mua luôn hay không. Núc là map thi đấu tốt nhất của thành viên Vitality trong 3 tháng gần đây. Họ bắn 4 trận và họ bắn 5 trận và win 4 trận, 80%. Đây là một map thi đấu mà Vitality có thể nói rằng họ khá là tự tin vào cái map thi đấu The Nook này của mình. Họ đánh bại được những cái tên như kiểu là NIP này, hay là kể cả Mouse Sport ở trong trận chung kết của giải thi đấu Epicenter 2019. Tuy nhiên thì họ để thua trước các thành viên bên phía team Face Clan. Thật ra thì Face Clan cũng là team bắn núp rất là mạnh ở trong giải thi đấu IM Cup rồi. Chúng ta đều biết rằng ở trong cái lượt playoff, Navi bắn với Astralit bắn với cả G2 và trong map thi đấu núp có hủy diệt đến như thế nào. Thì duy nhất Face Clan là người 2 lần đánh bại Navi ở trên cái map thi đấu núp này. Với sự gom mặt của anh chàng Rocky, có vẻ như là trong năm 2020 này cái tên trẻ tuổi bắt đầu muốn lên tiếng rồi. Misuta. Và trong round thi đấu này chúng ta thấy là quyết định là up luôn đến từ bên phía team Vitality thôi. SG53 trong tay của anh chàng Apex, AK thuộc về các thành viên bên phía team còn lại Vitality. Lượng bom mìn cũng là khá ổn thôi. Hơi khó nếu mà bên phía team Vitality quyết định vào bom xe A. Lần này thì bên phía team Vitality cũng không có ốp nữa rồi, chủ động kê đẩy lại ở phía bên ngoài khu vực outside. Trong khi đó thì bên phía team Godsen đội hình lùi khá là sâu. Tuy nhiên thì bây giờ bên phía của Vitality muốn đánh A lượng bom không phải là quá nhiều dành cho các thành viên bên phía team Vitality đâu. Stico đang là người kê ở Ram rồi, lượng bom của Stico cũng chỉ còn lại cho mình một quả flash. Vitality đang di chuyển 3 người vào trong khu vực Ram, khả năng cao đây sẽ là tình huống áp lực lên trên khu vực A Ram mà thôi. Stico lùi rồi, Stico vẫn quyết định cương skewer và rồi Stico liệu phải trả giá không đầy rồi, xong rồi. Crystal đang back về nhưng vấn đề là người đồng đội của anh đã phải nắm xuống. Quả lửa trả ra còn là lỗi nữa cơ. Lợi thế hơn người và rồi Dài U một mạng rất dễ dàng. Lợi thế hơn người quá lớn rồi. Ma đen làm gì đây? Đối đầu với Dài U. Ma đen là người kết thúc đi được Dài U, anh đã lộ vị trí và chắc chắn Apex sẽ trả thù kịp thời cho người em của mình mà thôi. Đó là một tình huống chúng ta thấy rằng rồi các thành viên Vitality họ chủ động để APK là người bắn tay to nhất để tanh lên. Vì Stico đứng cái góc thi đấu đấy nó quá nhiều lần rồi, thì vị trí APK tanh lên đó điều dễ hiểu. Nhưng mà cái vấn đề Stico lần này không lùi về trong bóng xe B mà lại quyết định cương lại luôn với bên phía team Vitality. Và ngay lập tức thôi, round thứ 9 đã thuộc về Vitality với chỉ một tình huống thi đấu quá là tự tin luôn đến từ vị trí của anh chàng. Thực ra thì ở khu vực Ram này, cái điều quan trọng mà các bạn thi đấu ở khu vực Ram ở trong map thi đấu núp đó chính là các bạn cần phải giữ mạng. Nếu như Ram của các bạn mà thủng quá nhanh thì đối phương có thể tràn xuống bom B một cách cực kỳ nhanh chóng. Hoặc ở trong cái khu vực Ram thì thường các bạn có thể di chuyển xuống khu vực khu vực xuống bom B nhanh. Sau đó thì người từ Heaven sẽ backup về để hỗ trợ cho khu vực Ram, không cần phải. Thực ra cái việc mất Ram ấy nó cũng không quá là quan trọng. Tuy nhiên nếu như người ở Ram chết mà để cho đối phương di chuyển xuống bom B, đấy mới là cái điều nguy hiểm dành cho bên phía GDSide. Và đây chúng ta thấy lượng tiền vẫn là đủ khi mà Godsen với của Gen đã có mình hơn 10.000 tiền, xếp lại rất nhiều tiền cho người đội của mình. Và cũng làm được rất nhiều điều nữa khi chúng ta đã thấy là vị trí của Gen có 14 flag và chỉ nằm lại xuống 4 lần mà thôi. Gen time round thi đấu thứ 14 và các thành viên của bên phía Godsen, lượng tiền của họ hiện tại thì có lẽ là vẫn sẽ có thể đủ mua ở trong round thi đấu tiếp theo nếu như họ có thể thua, chẳng may để thua trong round thi đấu này mà thôi. Lần này thì khu vực Ram sẽ có thêm một sự xuất hiện của Michael nữa, nhưng không có một tiếng boost lên trên thùng, chỉ là một tiếng bắn kẹp với nhau. Và Stico đã phải đổi sang trên khẩu AWP rồi, lấy luôn cả ốp của Michael rất cẩn thận. Chính xác. Và đầu tiên là một khẩu M4 thì nằm, một khẩu SG53 cũng nằm, và lần này ốp luôn cho nó cẩn thận. Và bên phía team Vitality ở trong round thi đấu này họ đang di chuyển rất cẩn thận ở khu vực outside mà thôi. Dài U vẫn là người bên phía team Vitality họ muốn cài lại để thể bắt các thành viên bên phía team Godsen, mà bị bắt quá nhiều lần thì có lẽ Godsen học được ra điều gì đó. Bắt đầu trả bài ra khu vực A-Long dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Ma đen đang backup ra cùng với vị trí Gen ở khu vực outside rồi. Tuy nhiên đây có vẻ như chỉ là một tiếng fake dành cho các thành viên. Có Dài U ở đây gây em áp lực. Hướng di chuyển của Vitality khá cao này.
Makelele cũng là phải lách xuống khu vực ven rồi, khu vực Secret thì chính xác hơn. Và bây giờ thì bên phía Vitality clear được Gara một cách có thể nói rằng rất dễ dàng. Vừa rồi thì họ hoàn toàn có thể đánh vào từ Mini, nhưng bây giờ thì Shoxi nằm xuống dưới tay của Maden. Nhưng Vitality sẽ bắt đầu di chuyển trong bom xe A mà thôi. Bây giờ thì ôi Zen đang sai timing và ngay lúc bên phía Vitality họ tràn trong bom ra, nhưng đây vẫn là một mạng của Zen. Misuta double kill rồi của mình rồi, Zayu hạ cùng đến Maden và bây giờ lại là cái tên Zayu. Và chỉ còn lại Stico với một khẩu AOP thôi, 1v3 sẽ là điều không tệ. Khi đây là góc bắn Heaven, cơ hội nào dành cho Stico đây? Thì lại có một quả lửa được nhồi thêm vào nữa. Và đây sau đó thứ 10 dành về phía Vitality. Khả năng cao khổ ọp này sẽ rơi xuống đây chăng? Ủa, không còn cơ hội. 14 dành cho các thành viên Vitality. Một nỗ lực có thể nói rằng trong vô vọng đến từ vị trí của Stico mà thôi. Quá khó khăn. Tài năng trẻ Misuta tanh vào trong bom xe clear hoàn toàn. Pha bắn có thể nói rằng chúng ta thấy rằng Vitality bắn cứ nhìn là mặt thôi. Từ Misuta cho đến vị trí của Apex cũng như là cả APK nữa. Và Zayu. Game thi đấu này thì anh cũng đã trở lại rồi, đang là người dẫn đầu đoàn đua trong đội hình của phía team Vitality. Thánh gióng đóng bom A đến từ vị trí của anh chàng Misuta. Và bây giờ round đấu cuối cùng, Maden lại là người đẩy ra khu A-Long này. Đúng là như vậy rồi. Thời gian vẫn đang còn là rất nhiều. Trong khi đó với vị trí này của Stico thì anh cũng sẽ nghe được rất nhiều tiếng. Apex vẫn sẽ phải là người giữ lại trong vực lobby mà thôi. Đội hình của bên phía team Vitality quyết định trai ư. Hãy nhìn vào góc tên của Maden đi. Tên này thì khả năng cao Maden vẫn sẽ có cho mình ít nhất là một mạng trong tiếng này. Nhìn thấy bóng hơn trước rồi và một mạng của Maden. Không có mạng thứ hai thì không sao cả. Có mạng lên ở trong này. APK, Misuta đổi mạng. Apex nằm xuống dưới tay của Stico. Vẫn còn cái tên Misuta. Để là anh sẽ xử lý như thế nào đây? Súng bom bền có thể làm được đến từ Misuta nha. Rất thông minh, và đây nếu là một tình huống Misuta làm được sẽ là một cái highlight đầu tiên trong cuộc đời thi đấu chuyên nghiệp của mình. Ôi nhưng mà Crystal vô tình cũng đục, nhưng quả đục đó vào đầu Misuta thì hơi điều. Và đục đẽo có thể nói rằng khá là khó chịu cho cái map thi đấu núp này. Gosen quyết định di chuyển hai người cùng nhau rồi. Tuy nhiên thì các thành viên của bên phía Vitality Misuta không đây bắt được một người rồi, không có mạng thứ hai dành cho vị trí của Misuta. Stico đã đổi mạng kịp thời. Và đó là thứ 5 dành cho các thành viên bên phía team Gosen thôi. 50 tỷ số có thể nói rằng khá là thuận lợi cho Vitality khi họ bắn được cái sai. Họ rất thích cái tỷ số này. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau nghỉ giải lao ít phút trước khi đến với lượt thi đấu second half. Surprises, I cause a crisis. Man, I'm a scientist. With the music, I spice things up to my liking. Man, I want nice things, nice things. That's not an AK, it's a Uzi. I pull up and shoot it to movie. I'm chasing the bag, not a coochie. Cut ties with the fake, now it's Gucci. Word of my niggas from the 021. You count 6 shots and I count 2 guns. Some people still think I rap just for fun, but soon they look up to me just like the sun. Yeah, you can come over here. Swear it's like no career. Swear you got no idea. Soon you'll have no career. Take a good look in the mirror. They need to know that I'm here. Don't you act like it ain't clear. Yeah, push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. This is fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What about too hard, ayy? What about too hard, ayy? Ayy, about too hard. Don't you know I'm a bad little mama? I got moves like Madonna. Don't tell me cause I move when I'm gonna. I'm not afraid to lose. I am a prima donna. Don't you see
step out as a motivator. Let them know that the weight's up. That's how we know when we level up. Hey, that's how we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. Phần còn kém cơ, nhưng mà round thắng vẫn thuộc về họ và cách biệt 5 round thi đấu ở trong map thi đấu lúc này. Và pistol round rồi chắc chắn sẽ là rất quan trọng dành cho các team Godsend. Đây là lúc mà chúng ta phải nói một điều đấy là frag không phải là tất cả. Đúng rồi. Cứ giết người đi, nhưng mà cứ thua round thì làm được cái gì đây? Chính xác. Và bây giờ thì round thi đấu pistol này sẽ là round thi đấu có thể nói rằng cực kỳ quan trọng dành cho các thành viên bên phía team Godsend. Nếu như để thua nữa thì gần như cơ hội sẽ là không còn nữa ở trong kèo BO3 này. Và giờ thì các thành viên của Vitality, Zayu vẫn sẽ là người giữ ở khu vực bên ngoài mà thôi. Với một khẩu USP trên tay, chúng ta đều biết lợi thế bắn tầm xa so với khẩu Glock rồi. Zayu vẫn đang cố gắng tìm kiếm thêm thông tin và đang nhìn thấy có đến tận 3 người bên phía Vitality rồi trong khu mini. Nhưng Ma Đen là người có mạng đầu tiên rồi. Tiếp tục Zayu có đổi được mạng cho đồng đội của mình hay không đây? Lợi thế hơn người. Apex một khoảng không che mắt đi rồi. Zayu vẫn chưa thể hạ không đi được bất kỳ một ai cả. Đối phương chỉ yếu bóng thôi và Zayu đổi được một mạng trước khi nằm xuống dưới tay ở Crystal. Có cả Misota xuất hiện đây nữa rồi. Rất nhiều người bên phía Vitality đẩy ra khu mini, nhưng vấn đề là họ đều để thua trong những tình đấu skill. Và giờ thì Godsend đã có mình một phạm vi di chuyển có thể nói rằng quá thỏa thích. Chúng ta thấy trong tình huống đó Misota cũng hơi non, Misota đẩy ra luôn và muốn bắn nhau với các thành viên Godsend. Và ngay lập tức 3 thành viên Godsend họ nhìn thẳng vào mặt Misota và tặng một viên Glock vào mặt Misota. Và có thể thấy rằng Ma Đen một khẩu P250 đầu tư là hợp lý. Một khẩu P250 đã giúp cho Godsend, đúng là Ma Đen vừa rồi đóng vai trò cô gái mở đường. Và bây giờ thì bên phía team Vitality bắt bài của bom xe B. Tuy nhiên thì đây là một tình huống đập lô sai hoàn toàn rồi. Godsend sẽ có trình ra thằng pistol thứ 6 mà thôi. Và với round pistol này thì cơ hội comeback dành cho các thành viên bên phía Godsend là vẫn có. Chính xác, mặc dù đây là map pick của thành viên Vitality, họ cần có thể 4 round thi đấu nữa, nhưng mà APK nếu có tình huống bắn ở khu vực outside đó là thay tôi nghĩ là bên phía team Godsend họ cũng khó đã thở được đấy. Rồi. Tỷ số sẽ là 6-10 dành cho đội hình của bên phía team Godsend. Khẩu P250 trên tay của Ma Đen đã giúp cho Godsend có những round chiến thắng được rồi. Bây giờ thì bên phía team Vitality, các anh Apex cũng như là PK chỉ muốn đi xếp lại cái giáp 1 này thôi, không muốn làm quá nhiều thứ nữa. 6-10 Godsend họ cần 4 round thi đấu nữa, và có lẽ đây sẽ là round thứ 7 dành cho bên phía team Godsend. Khi mà chúng ta thấy là bên phía team Vitality up scout luôn đến từ vị trí của Zayu. Và liệu các thành viên còn lại quyết định up luôn rồi đến từ bên Vitality. Và nếu bên phía team Vitality họ thắng trong round thi đấu này thì toàn thật sự toàn luôn. 3 khẩu MP9, Zayu sẽ sử dụng cho mình khẩu scout không giáp, giữ cho mình khoảng 650 đô để up ốp trong round thi đấu full buy tiếp theo. Bây giờ thì bên phía của Godsend, bom mìn đang là rất nhiều, họ lên đến tận 4 khẩu Mark 10 cơ. Những khẩu súng bắn trong round thi đấu eco này thật sự là rất thích. Và bây giờ bên phía Godsend áp sát vào mini rồi. những khẩu súng nhảy bắn, những khẩu súng chạy bắn đang trong tay cái tên Godsend, nhưng mà đây là cái tên Zayu với một khẩu scout. Bên phía team Godsend họ vẫn phải cẩn thận khi mà chiếc sốc đang có cứng đẩy và sốc hết shot được Crystal rồi, sốc sẽ lùi thôi. Bên phía team Godsend họ đã biết rằng các thành viên bên phía team Vitality quyết định là up cho mình những khẩu súng SMG, cùng với đó là một khẩu scout trong tay của Zayu. Bây giờ thì sao đây? 4v5. Biết được khẩu scout của Zayu của gara rồi, bây giờ thì Zayu bắn trượt, Apex có bằng của Stico, APK 203 Kelele, cái quái nào xảy ra thế này? Ma Đen nằm xuống rồi và đội hình của bên phía Godsend rụng rời hoàn toàn. Giờ thì Mark 10 đến từ vị trí của Zen, 1v5 tôi không tin rằng Zen làm được đâu. Zen quyết định gây tiếng rồi, Zen thì bắn yếu, Zen không thể đổi cho mình mạng thứ hai, và đó là một round thắng. Tôi không hiểu sao Godsend từng người chết một, cứ từng người chết một luôn. Đó là tình huống mà các thành viên bên phía team Godsend họ đi tìm vị trí của anh chàng Zayu lâu quá. Zayu cứ nhìn thấy Zayu bắn yếu luôn. Cửa vàng chết một người này. Đây, Zayu di chuyển rất là thoải mái cùng Kara. Đúng là cứ từng người chết một luôn, không liên quan gì đến nhau cả. Và đúng như những gì tôi với anh Linh đã lo sợ. Godsend họ để thua trong round thi đấu second half này.
Và đây sẽ là một round thi đấu full bài, chắc là top bài ngược lại mà thôi. Không phải những Fia có lửa trả ra nhưng sẽ dập đến từ các thành viên bên phía Godsend rất trắng. Crystal của bên Apex rồi nhưng APK lần này chỉ đổi được một. Double kill từ Crystal, đặt bom luôn đến từ các thành viên bên phía team Godsend. Smoke mini là hơi lỗi. Thì bên phía team Vitality cũng không thể làm được gì cả. Zayu hạ của bên Crystal đưa tình huống về là 3v3 rồi. Nhưng vấn đề là liệu có thể retake được hay không đây. Vẫn còn Stico ở dưới bom nữa. Stico chắc chắn sẽ bị check vào và cần thủ nhanh hơn đi khi mà Michaele đang có thủ đẩy lên Heaven, nhưng đây là cả ba người bên phía team Vitality họ tràn xuống và Stico sẽ đổi được mấy đây? Một mạng và chỉ một mạng Stico mà thôi. Michaele key player một mạng với Michaele rồi và chỉ là chỉ là sốc si trong bom sai. Bây giờ sốc đây có bom kín và sốc có mình không có kit nhưng sốc đã bắn nhau luôn, thời gian là không đủ. Và mặc dù đó vẫn là một mạng dành cho vị trí của Zen. Rất đáng tiếc. Nếu như vừa rồi sốc hạ gục đi được Gen thì có lẽ vẫn đủ time vì tôi nhìn thấy một cái kit ở ngay bên cạnh rồi. Đúng. Rất đen dành cho vị trí của Soxy. Một pha bắn MP9 và nói rằng hơi mù mắt. Đúng, lỗi skill sốc khi mà đối phương chỉ cầm như một khẩu lục thì phải. Thực ra thì bây giờ Soxy cũng không còn như ngày xưa nữa rồi. Ngày xưa Soxy là một player có thể nói rằng cực kỳ toàn diện, từ cái khả năng game sense cho đến cả tay to nữa. Tuy nhiên bây giờ thì cái skill cá nhân của Sox nó cũng gọi là không còn như xưa được nữa rồi. Ta gọi là giảm cho năm khảo đấy. Ai cũng có một thời hoàng kim đúng. Và ở trong round thi đấu này thì Vitality họ mới quyết định là full buy cho mình. Nhưng nếu họ để thua thì chắc chắn rồi cơ hội được mở ra là rất lớn dành cho Godsend. Lượng tiền đã không còn nữa đến từ các team Vitality. Nhưng chúng ta có thể thấy từ nãy đến giờ thì Vitality họ bắn những khẩu MP9 là rất tốt. Misuta sẽ là người giữ ở khu vực Ram, trong khi đó là bên phía team Godsend. Và thì đó cũng có vẻ như họ đang muốn gây áp lực lên trên khu vực Ram rồi. Có lửa để trả vào. Misuta chỉ 9 mà thôi. Bây giờ là Misuta bắt buộc phải lùi nhưng đã có Zayu xuất hiện ở đây, chỉ bắn yếu để đối phương. Thì trên tay Zayu chỉ là một khẩu scout. Aden hết rồi, hay sao để Apex rồi. Tiếp tục thì Misuta bắn yếu đi được thêm một người nữa. Rất đen là vẫn chưa có mạng dành cho vị trí của Misuta. Cái vấn đề là bên phía team Godsend họ có hai thương binh. APK đang lần trượt quả smoke này. Quả smoke tan đi, APK có một mạng phát hiện ra bom nhưng ngay là lúc Stico đổi mạng thành công. Tình huống vẫn đưa về đó là 4v3, lợi thế đang thuộc về các team Godsend. Nhưng Crystal và Zen đang yếu máu. Vitality đang rất tù trong cuộc bom Saya khi họ đã mất đi Ram rồi, không có ai kê lại ở outside luôn. Chúng ta nhìn vào góc đứng của Zayu để bắt buộc phải đứng ở đây mà anh biết rằng trên Heaven chắc chắn sẽ có người và đúng là như vậy. Crystal và Zen dọn dẹp khu vực bom Saya. Nó chỉ còn lại một mình Misuta, những lượng máu của Godsend kìa. Một ông thì 2, một ông thì 9, một ông thì 13. Ôi trời ơi. Mỗi ông một viên đạn là nằm và đúng như vậy Misuta đã lộ vị trí, Stico đã nằm, Crystal 2 HP, Zen 13 HP và đây là quả bom đặt ngoài đẹp cho vị trí của anh chàng đó là Crystal. Và liệu Crystal có nằm tình huống này không đây? Misuta đang phán đoán sai nhưng là mạng tiếp theo Misuta không có kit tướng này, gỡ fake của mình và Crystal chưa bỏ ra, rất là thông minh đến từ anh chàng Crystal. Một khẩu 30 trong tay với lượng máu là 2 HP, không có kit và đây sẽ là một round thắng dành được Godsend thôi. Vâng, vẫn hạ cũng đi được 3 mạng đến từ Misuta. Round thắng cũng phải nói rằng rất vất vả cho các thành viên bên phía Godsend. Tiền thì đây là round thi đấu full buy từ Vitality. Buy, nhìn được tiền đi. Với lượng tiền như này thì họ sẽ không thể mua trong round thi đấu tiếp theo đâu. Nhưng với khẩu AK này không biết Misuta liệu có thể làm nên một điều kỳ diệu hay không. Đưa cho APK. Không, Misuta cầm cũng được. Đúng là một tình huống chúng ta thấy Misuta bắn trỏm đầu khá là tốt ở khu vực Ram, nhưng mà đen là chỉ bắn yếu các thành viên bên phía team Godsend mà thôi. Và tình huống đó chúng ta thấy liên tục tình huống bắn sờ cao trúng vào người các thành viên bên phía team Godsend đến từ cái Zayu. Rõ ràng là về mặt skill thì Vitality vẫn đang thể hiện mình vượt trội hơn so với các thành viên của bên phía team Godsend. Tuy nhiên thì có lẽ chúng ta sẽ phải chờ đợi đến round thi đấu full buy tiếp theo đã. Với round thi đấu này thì khẩu AK của Misuta sẽ được giữ ở trong khu vực bom xe A. Ram lần này sẽ được đảo cho vị trí của Zayu rồi. Khẩu USP giữ ở Ram thì đó cũng gọi là hơi no hope. Có lẽ sẽ là một tình huống lấy thông tin từ Zayu là chính. Và chúng ta thấy là sang lượt thi đấu second half thì cả hai team họ đã đẩy nhanh tiến độ của từng round thi đấu. Khi mà round thi đấu nào cả hai team đều bài cả, họ không có những tình huống eco. Đã là hai round thi đấu thấy khẩu sở cao trên tay của vị trí Zayu rồi. Đây là round thi đấu eco đầu tiên của Vitality. Bây giờ thì có vẻ như Godsend set up bài ở khu vực A-Long. Đây là một round thi đấu anti-eco và chắc chắn họ cũng biết điều này. Di chuyển rất cẩn thận và tình huống thôi, không nên để cái việc ở trong second round lặp lại một lần nữa. Di chuyển cùng nhau và đổi mạng, đó là điều tối quan trọng trong round thi đấu anti-eco. Rồi Soxy thấy 3 người không thể làm được gì. Apex bắn thôi, nhưng có Misuta toàn là USP đến từ vị trí của Zayu mà thôi. Stico có điều Misuta cây tiếp theo.
ơi. Quái gì vậy? Ok, quái gì vậy anh em ơi? Triple kill dành cho Zayu với một khẩu USB. Tôi được xem cái gì vậy? USB không giáp ạ. Một trong hàng tỷ cái highlight của vị trí anh chàng Zayu. Bắn là toàn mặt đến từ vị trí Zayu. Xem lại. Tôi không hiểu sao Zayu vừa rồi bắn tởm đến như vậy. Có một mạng là đối phương bị bắn yếu rồi. Chính xác. Trong khi đó thì hai mạng còn lại đều là USB và chúng ta được biết rằng có giáp đầu thì phải 2 viên mới chết cơ. Quá ảo đến từ cái tên Zayu trong pha xử lý vừa rồi. Còn quái vật Zayu với chỉ một khẩu USB thôi. Map thi đấu The Nook này thì Zayu đang quá bay rồi. Chúng ta thấy là những tình huống bắn rất cao. Và bây giờ là một tình huống bắn off trượt, nhưng Michael đã yếu máu. Liệu rằng bên phía team Godsend họ có tình huống muốn đi qua khu A-Long này nữa hay không đây? Có lẽ sẽ là không đâu, khi lần này Zayu đã cầm AWP rồi. Cầm ốp thì bắn chưa nhiều. Đúng. Cầm cao USP dính ra. Bây giờ thì bên phía team Godsend gặp rất nhiều khó khăn rồi. Round thi đấu mà bị ép và thế double eco họ bắt buộc phải pop bài. Nếu như để thua trong round thi đấu này thì Vitality khả năng rất cao sẽ lên được 14. Và giờ thì Mitsuta vẫn đang là người giữ ram, nhưng Mitsuta một pha bắn rất ảo từ Zen, nhưng Zayu đã backup kịp thời rồi. C4 đã lộ, thì Zayu không được chết, nhưng có thể vào Choxi ở đây nữa. Choxi đổi được mạng thành công rồi. Thành viên của bên phía team Godsend vâng, dụng thêm một người nữa và giờ thì Choxi nằm xuống dưới tay của Ma đen, nhưng Apex đã đẩy được vào khu vực cửa vàng. Và bên phía team Vitality lợi thế hơn người. Ma đen sẽ xử lý như thế nào trong tình huống này đây? Chắc chắn sẽ là tình huống xử lý khó thôi. Cửa chuẩn bị mở rồi, Ma đen không dám đặt bom vào tình huống này. Và tình huống hiện tại đang đưa về đó là 2vs1 thôi xong. Ma đen sẽ có tiếng đặt bom thành công, nhưng mà đây là hai thành viên Vitality khá là khỏe máu, chưa kể lại còn có cái tên APK nữa thì no hope, đúng là no hope luôn. 13-8 dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Tuy nhiên thì với việc đặt bom thì Godsend sẽ có thêm cho mình một chút tiền, lượng tiền trong round tiếp theo. Nhưng mà chắc chắn vẫn sẽ là không đủ, chắc chắn là không đủ luôn. Chúng ta thấy chỉ với một round thi đấu mà bên phía team Vitality một tình huống bắn không tưởng đến từ cái tên Zayu. Top 1 HLTV năm 2019. Với một môn. Vâng, và giờ thì bên phía team Godsend một round thi đấu eco tiếp tục mà thôi. Deagle cũng như là những khẩu Glock. Và thật sự thì không có quá nhiều cơ hội dành cho các thành viên bên phía Godsend ở trong round thi đấu này. Vitality khả năng cao sẽ có cho mình round thắng thứ 14. Và Choxi trên tay là một khẩu MP9 rồi. Mình phải nói rằng thương hiệu của Choxi. Và ngay lập tức Michael đã nằm tình huống này. 4vs5 khó lại càng thêm khó. Có lẽ round thắng thứ 14 sẽ sớm đến với các thành viên bên phía team Vitality mà thôi. Choxi đang gây quá nhiều khó chịu, nhưng mà Stico hạ gục được APK. Một tình huống bên phía team Godsend họ vẫn đang muốn làm điều gì đó. Vị trí của Zayu đang fake một tình huống đẩy vào chăng, và vẫn làm tình huống kê lại đến từ Zayu. Liệu rằng Godsend có bị lừa hay không đây? Và bây giờ kéo ọp ra, Zayu có được mạng của Ma đen, Mitsuta của Stico. Và với góc kê này thì chưa có double kill gì đúng hơn, giúp Deagle ra, nhưng đây lại là mạng của anh chàng Apex và chỉ còn lại duy nhất Crystal thôi. Nhặt lại khẩu Deagle, tra truyền con nối. Tuy nhiên thì Crystal sẽ làm được gì đây? Một khẩu Deagle không giáp. Vitality vẫn đang rất bình tĩnh trong tình huống này, không hề có cái tình huống overpick. Zayu nhìn thấy quả C4 này rồi và chắc chắn rồi, với cái việc quả bom nó rơi như thế này thì việc gì phải đẩy đi đâu. Cứ nhìn quả bom này lại là ok, không phải làm quá nhiều điều phức tạp đến bên phía team Vitality trong tình huống này. Góc di chuyển này coi như sẽ là góc chết đến từ chữ Crystal, khi mà đang có vị trí của anh chàng đó là Apex đang kê rồi. Cả Apex nằm xuống. 14-8 tỷ số hiện tại trong lượt thi đấu second half này. Matchpoint đã rất gần với các thành bên phía team Vitality, khi mà ở trong round thi đấu này sẽ là một round thi đấu full buy, nhưng mà Godsend khá yếu bom mìn. Toang rồi, thật sự hơi toang đến các thành viên bên phía team Godsend. Map núc mà thiếu bom thì chúng ta thấy là khá là khó dành về bên phía T-side. Với cái lượng bom này thì khả năng cao các thành viên bên phía team Godsend sẽ lại đục xuống khu vực A-Long. Lượng smoke ra là khá đầy đủ, cùng với đó là 6 quả flash. Và chúng ta hãy cùng chờ đợi xem nào. Tại thi đấu này thì bên phía team Vitality đã tích gì đây. Choxi lại một lần nữa đẩy ở khu vực A-Long với khẩu MP9 của mình. Trong khi đó bên phía team Godsend thì họ vẫn đang chủ động giữ lại ở giai đoạn đầu của tôi. Có lẽ sẽ là một round thi đấu chiếm A-Long muộn, thì chúng ta nhìn thấy rằng player của họ cũng đều đang vào những vị trí ném bom. Bây giờ thì các thành bên phía team Vitality họ đang không dám một tiếng đẩy nữa rồi, khi mà Godsend trong round thi đấu này họ cũng đang muốn chậm lại, bởi những round tiêu trước chúng ta thấy vị trí các thành viên Godsend họ di chuyển rất nhanh chóng xuống khu Secret.
và ngay lập tức Sốc có mình một mạng. Hiện tại có thể thấy rằng Sốc đang lần trườn vào trong đội các thành viên bên phía team Vitality thì phải, đúng như vậy. Kê một lúc như đã lộ bóng rồi, và ngay lập tức Crystal có mạng. Bây giờ Zeus sấy, Zeus có mạng. Apex đem cái double kill cho mình rồi, giúp Deagle ra bắn nhau, và đó là cái triple kill dành cho cái tên Apex. Và chỉ có thể giết Zen thôi, bom đang rơi quá khó khu outside này. Matchboy có lẽ nó thuộc về Vitality thôi, khi mà Zen chúng ta thấy hết bom mình rồi. Một tình huống mà Soxy chỉ đóng vai trò là người hút đạn mà thôi. Chúng ta thấy rằng ngay khi Soxy chết, Apex đã chọn cho mình một góc cương skill sẵn rồi. Rõ ràng là thi đấu vừa rồi các thành viên bên phía team Vitality họ đã đoán được ý đồ của bên phía Godsend, chủ động bắt bài cho họ đẩy thêm cả vị trí của Zayu ra để hỗ trợ cho cái tên Apex nữa. Rất dễ dàng, 15-8 dành cho đội hình của bên phía team Vitality, và đó là 7 cái match point ở trong map thi đấu The Noob. Và chúng ta thấy rằng trong trận thi đấu đầu tiên khuôn khổ giải đấu ESL Season 11 này, khi mà Apex là cái tên IGL thành viên bên phía team Vitality cùng với sự góp mặt của thằng Misuta nữa, thì các danh hiệu bắn khá tốt trong lượt thi đấu BO3. Đây sẽ là một series point dành cho các thành viên bên phía Vitality. Liệu phải là chiến thắng luôn trong map thi đấu này hay không đây? Tiếp tục set bài ra khu vực A-Long rồi. Bây giờ thì có nết, quả nết cấu định Crystal. Thêm những tình huống spam vào đến từ Soxy. Mãi nhìn ở dưới cục bom side B đi. Zayu là người kê lại với khẩu AWP của mình rồi, và giờ đi bom chắc chắn là chết. Đúng là như vậy. Có lửa để trả ra, Zayu cần phải bách về, vẫn bắn cương rút đi. Tôi không biết phải nói gì nữa. Con quái vật Zayu thực sự thức tỉnh rồi. Bây giờ thì Zayu đã muốn ace nhưng không được rồi. Zen là có điểm Zayu, nhưng chắc chắn đây sẽ là cái chết dành cho vị trí của Zen. Một highlight đến từ Zayu vào những khoảnh khắc cuối cùng. Và đó là 16-8, tổng tỷ số là 2-0 trong kèo thi đấu BO3 ngày hôm nay dành cho các thành viên bên phía team Vitality. Vâng, và vậy là map thi đấu của chúng ta, map thi đấu Noob đã kết thúc với tỷ số là 16-8 rồi. Có thể nói rằng đây là một map thi đấu khá là dễ thở dành cho các thành viên Vitality, với việc mà có Zayu và thức tỉnh nữa thì thôi, thật sự là chịu dành cho các thành viên bên phía Godsend. Và có lẽ là phần bình luận của mình, caster Trọng Linh cũng như là caster Fujin đến đây đã kết thúc rồi. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn sẽ còn một lượt trận nữa cực kỳ hấp dẫn diễn ra vào lúc 4 giờ sáng, đó chính là giữa các thành viên Ashalit và NIP. Và còn mong các bạn sẽ ủng hộ cho mình ở trong trận 4 giờ nữa. Và bây giờ thì có lẽ chúng ta sẽ phải nghỉ giải lao trong một khoảng thời gian khá là dài khi mà giải thi đấu này không đẩy giờ. Hẹn gặp lại tất cả mọi người ở trong lượt trận thi đấu tiếp theo. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I call the shots and the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'ma dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Savage, you've been distracted, your best, my average, there's a reason for that's a fact. So they snapping back, mad at the fact that I don't have a backup plan, I ain't need that. Outworking everybody when I relax, so I ain't tripping about none of y'all feedback. Heard that, wonder when I'm gonna peak at. And that's why you count your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the
shots on the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'm a dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting a blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Vitality pick up their first win, a necessary win versus Godsent, who do put up quite the show. A full 30 rounds, my goodness, on the first. Not quite the same on our second nuke. But within that series was hopefully a whole lot of Mountain Dew Amp Game Fuel power plays. We're looking for the powerful plays that turned the tide of the game. Use the hashtag Game Fuel Power Play to let us know which one of these bad boys was your favorite maiden. He did make quite an entrance into the server on Vertigo. He is a great player. Fantastic talent, young star on the rise. His rookie season as well, Chad. You've got to be impressed with what he's putting down so far. You can't complain, but a rookie, and now we have a veteran. Let's take a look at what RPK was able to deliver on Vertigo, because he was a big reason that they were able to take this map. Look at the scoreline, ladies and gentlemen, 7-1, and then the big man himself, the tank, he steps on up, and he gives them a little bit of an ace, showing them how it's done. Not without Sticko's best efforts, though, because in that same map, we also saw, I thought, was going to be the power play of the day. I mean, this was ridiculous. He's on top of the world. He was on top of the world right now with his knife. I mean, look at him. Slashing and gashing. He won the round off with a knife and then got 2 more cherry on top economy-breaking frags. Keep catching me dancing here, which is I'm fine with that. We're going to keep going with it. It's cool. Do we have one more to go? Oh, you better believe we do. I think I know which one it is. Yeah? I think I might have an inkling. It's Zywoo with the USP, just gunning down hell from above, from the heavens, Chad, as it were. Do you think you've done a better? You're going to get a better? I feel like I got a better review. Okay. I feel like I got like a 6 out of 10 that time. I had maybe a 4 before. The energy is much higher this time. The Mountain Dew Amp Game Fuel Power Play moment brought to you by Henry G has been delivered in full front, and we're going to be very happy with that, Alex. No, you can even vote. You could. We do have to do a vote as well. Do you want to tell them where to go? You do have to go online, in fact. You have to get an internet connection with mouse and keyboard plugged in, twitter.com/ESLCS, where you can vote for the Maiden 4K, the RPK4 hole, the Sticker Denial, or the Zywoo USP. Amazing play towards the end. That one's green already. Does that mean it's one? No. It's just a color scheme. It's a color scheme. It's a confusing color scheme. I like that. It keeps things We interesting. stick with the colors, right. the ESL green normally colors. means win. Yeah. But maybe he will win. Go. Or go. I'm going to say it's Zywoo for me, but maybe I'm kind of influencing the vote a little bit. Yeah. All right. Well, okay, I just lost a point down to 4. That's all right. Back down to a 4. Either way, I enjoyed myself there. That was Thanks great, for having me. Thank you. Round of applause for Henry G's first attempt at not known to be the best on the desk, but I'm trying. How do you find the desk? It's intimidating. A lot going on. What? Yeah, because you don't have your system right here. Well, my system. Oh, you see, my system is post-it notes everywhere. It's a good system, but I guess we'll continue with the show as it stands. Godsend, you can see their scores coming in from Nuke. Michael Haley, as you said, Chad, he had his moments in this series. First map was pretty decent. He was actually right at the top, I think. But Nuke, not his map. He's the AWPer of the squad, but he's in that grey area right now. Is he the AWPer? Is he not? Where are we kind of slotting him in here? But either way, Zywoo, 114 ADR there. RPK posted another strong map, and that's why they got the 2-0 victory there, Alex. Yeah, I mean, we were questioning whether he was going to replicate the same performance. I think he delivered in buckets and spades the same way, except this extra curveball of Zywoo turning up was a problem. Shout out to Zen, Chaddy. So just an impact player in this game to get the very few rounds that we saw on the board. There was the round up towards Yard where he gets the 2 kills on Silo. He's going to push for the flank, and he gets 2 more to finish out the round. This is one of the rounds where he was saving that creep. This is that round I was just talking about here. Over the Silo, it's a bit of an off angle that he got caught in transition to Secret, gets 2 big kills. But look, as a player, he's somebody who I would say he's the safe pair of hands. You know, I think if he can get you 2 kills on it while he's anchoring a bomb site, that's fantastic news for the team. There was a name, though, that we weren't saying as much as what I would like to, and that's Sticko, because I know he has star power potential. When he was on Mousesports, he was just a support player. Here, I want to see a little bit more from him in the fragging department. But Masuta, the fact that I didn't feel that we didn't say his name at all, but I also didn't feel that we hyped him crazy, right? Which tells me that he was doing his job within the team. If you look at the stats here on Nuke, he ended up with 17 kills, 14 deaths, a 1.15 rating.
he wasn't hemorrhaging, which is great. As long as he's not a player who's at the bottom of the scoreboard, that's Similar great. to Perfecto and Navi, perhaps. Yeah, I think there's a lot to learn with this Yeah. individual Yeah. because we need to see what type of player he is. What a trademark Masuta plays. Is he a clutch player? Is he somebody who thrives in certain scenarios? You know, now that Counter-Strike is getting more and more details to how each individual kind of plays on out, what we're seeing is certain players like Jax, fantastic with his off angles and really good with that first bullet accuracy, right? So you're seeing what kind of skills different players have now that we're diving deeper into looking at it. And yeah, it's something that's just been notoriously hard to quantify, like to explain the nuances of someone's gameplay. Like it started with us developing a kind of idea of roles, support, entry. That was kind of the first step in that direction. But I think now, as we put our brains to this more and more, I think we're starting to, as the game gets better and better, we're starting to see more. Each role adding has to that list. it's a spectrum, and it's where you fall within that spectrum. As an entry fragger, you're like always going in first. Right, I so see what you're saying. See what I mean? Like you kind of fall within that umbrella, but there's different kind of levels. Yeah, and those are the levels that we continue to explore every single day we watch Counter-Strike. We hope you're enjoying the show so far, by the way. We should once again remind you that this has been forged in the chaos of the global pandemic within days. We weren't even sure if we were going to get here. No, thank God we did. Yeah, and of course it's not just us. The show is also going to be run by another bunch of Goonies, Trace, Harry, and of course Hugo. You can see today's schedule, by the way. Vitality 2-0 and 0-2 for ENCE, who did not start their Pro League run with a promising victory. 2020 though, it's their year. Is so it? That's what they said. Okay. Well, I don't think it would be too long if ENCE keep having performances like that in those rankings we just saw, that the Spirit could actually be ranked higher than them, right? Like, I think for ENCE, if they continue to lose in this fashion, they're going to be dropped out of any relevance, right? They're probably still on name value, getting a couple of nods into certain That's going tournaments. very quickly. It is Those very, invites very are going to start drying up. They're not going to start qualifying for tournaments. This could be a team that falls into obscurity very quickly. But we've mentioned two names, and we saw one of them just now. Zen and Otto. So if we need some Finns, let's get them on the phone. Let's get them on the phone. Let's see what they're about. Now, obviously, we know Natu, we know Lurpus, we know the guy. They obviously want this team to be performing to the best of their ability. It's just not going down that way. No, and actually, if you were wondering what's going to happen next because of the whole accelerated break, we've got some other Goonies. They're not actually. I can see Are they actually there? they're in the background. So we they go to the actually wide are. shot. They're talking. They're having a couple chats. They're over here somewhere. Them over there. Something. Okay. Up to something. Yes, the Goonies are behind us. Now, I've got a little bit of information. I'm just going to transfer it directly from my phone. But the next series starts at 10 p.m. The pre-show starting at 9:45 with Trace and Sorrenthus, Harry and Hugo Byron. I said it as if they were a married couple with the same last name. That's Harry and Hugo Byron. But if you want to stick around and watch, they are going to be having some fun on the server, throwing up a little competition at 8:45. So that's going to be something to look forward to. Well, I'm peacing out, so they can take over. They'll be doing their competition. They can handle that. That's all good. Can we maybe have a little bit of a just so the viewer at home can be on the same page as us. Go on then. These competitions that we're going to be kind of diving into, one will be, I think the one we're going to do today is more around like a time trial type. If they do that, I'm not sure if that's on the cards or not, but that'll be one of them. We will hopefully get some 3v3s going at some point, but also there'll be like, I suppose we could do individual grading on some of these things we have might be individual. So it's going to be curious to see how we all end up. Challenges. Never mind. I'm not going to do that one. Who can be what? But yeah, I mean, there's a Fluffy Bunnies thing where you have to put marshmallows in your mouth and say things. It's quite funny, but that sounds like you could choke. Yeah, it's a bit of a choking hazard. There's a lot of hazards in the world right now. Let's not put marshmallows into the mix. Let's keep marshmallows out of the mouths, and instead, let's keep Mountain Dew Amp Game Fuel power plays in your eyes, because we have them for you one more time, and we've got your results. You guys have been casting your votes on Twitter with hashtag Game Fuel Power Play over at ESL CS. And so we've got the four of them. It was, of course, Maiden's 4K to start things off on Vertigo, really getting the blood pumping for him and his squad. He really flew through the first 7 rounds. And then we moved on to RPK, of course, the king of the B bomb side on Vertigo, just mauling them here at the M4A4. Strong as a rock, hard as you like, and we'll see whether he can keep it up going as the season continues. Shout out to you. Yeah, well, Sticko with a knife in the smoke here, clutches it out in last-second fashion, goes on to follow up with 2 nice headshots there, staying poised under pressure. And that's where it looked like God sent we're going to run away with this series. But this man, he put a stop to that on an eco. He absolutely did. He got them on their feet on the CT side with a USP no less. With 3 kills, doesn't matter what weapon he has in his hand, he'll always cause absolute destruction. Before we get the votes, who have you got? I think Zywu takes it with his USP. Zywu. Yeah, Zywu. It's the most influential play out of the whole thing. And it is. There we go. It all makes sense. Everyone's on the same page here. I love it. 49% as well. That's a comprehensive victory, Chad, I've ever seen. I wonder if we change the names
right, and just put it out there. And if people That's a just good vote idea. for ZywOo's name, if we just put USP against Gun Round, I wonder how many people would have voted then. Okay. Yeah, it's that Prodigy agency doing their work. They can't spell, but they do stuff. Anyway, let's go ahead and take one last look at that. This beautiful, precise USP Against a full slow motion, fully bought up Godsent squad. Did he only get one assist there? One assist? Yeah, one was assisted, the rest was one on him. assist. That's unreal. Just to put in context, that's insane. That shouldn't be happening. That's the sort of round I start going, well, nothing much to talk about here. Yeah. We'll think of something funny, I guess. But that was insane. That was really well played by him. Yeah, it was. It was fantastic. And that is about it for us now. Like I said before, check your watches. Check them real good because at 8:45, so in about 15 minutes time here in Cologne, we're going to be getting the Goonies in the seats and playing a little bit of Counter-Strike before we get into our final game. It's the hot match. It's all coming up, so don't you move too much of a muscle. We'll see you soon. You're strong enough with your battle cry. Brings you to your knees. Rising out the ashes, coming from the ether. All I hear is static. Breathe a little deeper. Fallen, broken, a million light years away from home. My eyes opened, and now I've come to claim life. Never let it go. These wings carry me. Live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah, Gonna let it burn. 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 Found me in the darkness. Now they see me shining. Calling me a goddess. Thunder and the lightning. I'm falling, I'm faster. Making my way back, I'm close to home. I'm fighting harder because I've come to claim my throne. Never letting go. These wings carry me. Live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. I'm running through the fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. And I love this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah, Gonna let it burn. Chasing love in an empty bar.
pour a drink till I make it past. The midnight hour seems to come and go, but I know. Walk on up with a drink in hand, sipping mixers 'cause you can. And all the lights begin to switch off. You're chasing the light, holding on for life, feeling the high, chasing the light, chasing the night, chasing the night, chasing the night, holding on for holding on for life, feeding the high, chasing the night, chasing the night. Hotel rooms and city squares, champagne bottles, drum and snare. The sights and cities seem to fall away when you stay. Locked in love for a night or two, losing sleep just to get off you. Day to day you wanna stay out, you're chasing the light, holding on for life, feeling the high, chasing the night, chasing the night, chasing the night.
subdivide. I'll show you how it's done. There's no sight to me go inside. The man is the one. You build your walls with faith in God. They never come around. Then wonder why we all defy the burden to be born. We're coming home with a mission to bring an end to a terrible land. We are here to your mission. We are many of one. We're coming home with a mission to tear you down from your undeserved throne. We can take your conviction. We are many of one. You may call it a virus, but we call it the antidote. It's an answer to silence. The future is here to revolt. Go! It's so high from here. You can see the world as we are insistent to be Yeah. Yeah, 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 yeah. Woo. Yeah, yeah. Yeah. Summer sauce, dripping, dripping. Woo. Got it. Yeah, yeah, got it. Yeah. Got it. You know. Yeah, you know. I'm only making moves. There ain't no other option. There ain't no other option. So if you're talking juice, well, damn, you know I got it. Yeah, you know I got it. Nobody got it like. Nobody got it like. Yeah. I got the juice. I got it. From a droppy in the scene, I feel lucky, yeah. Got them watching from Paris to Poppy, yeah. With this music was lurking, now I'm attacking. Now with the chatting, I just step up and make it happen. It's a lifestyle. Living young and restless, yeah, we quite wild. If I want it, I'ma get it talking right now. And I ain't got no regrets, it's my time now. Lights out when you see us talking moves. You don't know that's the topic. And if you talking juice, well damn you know I got it. Damn you know I got it. Nobody got it like. Yeah, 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 yeah. You know it, yeah. You know. They can try, but can't do it like Vinny. Yeah, no permission.
got this. Yeah. Ay, push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. Cause it's fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. About too hard, yeah. I'm killing your favorite rapper with minimum effort. Yeah, your coach getting severed. The industry dry as a desert. Do whatever it is that you think that you're doing, I'm doing it better. Straight double use, that's my letter. Don't got no snakes, only ladders, ayy. They tryna figure out what's on our plate. Infinity sideways, we already ate. Skipping this basic, skipping this classic. Stay out of trouble, now I can relate. Nevertheless, again, I'm doing great. I just finished this thing, ain't no debate. You ain't my dog, you ain't my family, and sure as hell, you're not my mate. Yeah, I take my place at the summit. I can't wait till we counting them hundreds. I cannot lie, I ain't rich, yeah, but when I say my time coming, it's coming. And some of y'all got ahead of me, to be honest, I wasn't even running. But very soon I'ma run it. I demand it, man, I want it. Push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. Cause it's fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. About too hard, ayy. They not gon' like this, don't like surprises. I cause a crisis, man, I'm a scientist. With the music I spice things, up to my liking. Man, I want nice things, nice things. That's not an AK, it's an Uzi. I pull up and shoot it to movie. I'm chasing the bag, not a coochie. Cut ties with the fake, now it's Gucci. Word of my niggas from the 021. You count 6 shots and I count 2 guns. Some people still think I rap just for fun, but soon they look up to me just like the sun. Yeah, you can come over here. Swear it's like no career. Swear you got no idea. Soon you'll have no career. Take a good look in the mirror. They need to know that I'm here. Don't you act like it ain't clear. Yeah, push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. Cause it's fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. About too hard. Don't you know I'm a bad little mama? I got moves like Madonna. Don't tell me cause I move when I'm gonna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Don't you see I'm a winner, I'm a queen. I cause no scene if you work with me. Don't stop me cause I fight when I wanna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Step out as a motivator. Let them know that the weight's up. That's how we know when we level up. Hey, that's how we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. Back against the wall, still I'm standing tall. Know about the ball, I got my fan with me. All we know is ball to empty out the mouths. The chosen one they call, I take my fan with me. Know about it if you tell, know you're breaking codes. What your credibility and all fall like dominoes. Can you really take a stance? All I wanna know. Need me real ones when it's time to go. Stepping in, elevator. Reasons to all the haters. That's all we know when we level up. Yeah, that's all we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. I found out I'm not alone.
Sarah, I hurt myself today trying to make the pain go away. Sarah, I want to fade away, be with the stars in outer space. You come and you go, you take me high, you take me low, but I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, now it's my leave for the melancholy. Could he fill a hole inside me? Damned if I do, damned if I don't. Now it's Xannies till I numb my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah, why you leaving me? Don't you know you can't leave me now? Sarah, I lost myself today trying to find ways to make you stay. Sarah, I want to go away, close my eyes, never wake up again. You come and you go, you take me high, you take me low, but I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, now it's my leave for the melancholy. Could he fill a hole inside me? Damned if I do, damned if I don't. Now it's Xannies till I numb my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah, why you leaving me? Put me on my misery. I was born like a fire in the eye of a hurricane. Always told, stay in line, be alright, better play it safe. I walk a different path, nothing can hold me back. I've passed the point of no return, something is calling me, it's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Fly so high they can't touch us. So top notch, none above us. We done came so far, now we up now. Had a vision, stuck to it, never back down. Never had much, now we own the whole thing. Spread it all around the world, watch it all change. Came alive, now they all see the greatness. Light shine so hard they can't take it. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive.
past the point of no return. Something is calling me. It's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Sitting on a bench, waiting for the time to pass, dreaming of what happens next. I see what I wanna be, questioning my destiny, only knowing what I see. I don't even realize I've already made a path, and I can change it anytime. I can't take it back. I know what I want, but it seems so damn far away. I know I sound crazy to the ones who said then you better use it. Tell yourself day after day it's time to prove it. No days off, keep the hustle moving. Wanna see you be what you want it to be, prove it. I know I sound crazy to the ones who said I know I empower those who dream like me. I know I sound crazy to the ones who said say you wanna be somebody. You say you wanna be somebody. And you say you wanna be somebody. And you say you wanna be somebody. Never let you double cross them. Moving through the city like it's Gotham. They told me get one, so I got one. Stop saying you're a boss when you not one. You ain't sacrificed, nah, you ain't lost none. All over the gram like you got a bag. You ain't big dog, we ain't hear none of that. I'm in the gym looking like a running back. And you know the flow, got 'em coming back. Who I was in the past, I'm on the
focus in this moment is bringing the summer back. Oh, respect my grind, elevate souls, and I spread good vibes. Young divine, you know I gotta shine. Raise your hands for a good time. Aye. Vibe until the morning, sleep until the We are back, baby, and still not an accelerated schedule. This game is scheduled to start a whole lot later. In about an hour's time, 10 p.m. is when we get to get that hot match of the week going. It's not even a hot match of the week. That's the old school way of doing it. We've got a hot match every bloody day. Astralis NIP coming up. I say we, of course, Henry G and Chatty B joining myself, Machine E. Hey, it rhymed. We got you in there. There's no, it's an Alexi B. Oh, that's not me. No, that's not me. No, I wish it was. You know, younger, handsome, better at Counter-Strike. Would have worked out. Would have worked out, but didn't. But we No. have got some Counter-Strike coming up right now. Yes. It's a different variation of it. Still Counter-Strike. It is. It's called the pre-fire challenge. We're going to be having a lot of them coming up. Pre-fire challenge? Yeah, we've got a pre-fire challenge. what We're is going to that? be competing against these guys over the course of the coming days. But for now, it is, of course, the talent team that are going to be bringing you that hot match, Astralis versus NIP. It's going to be brought to you by Harry Hugo in the shoes of Mr. Chad and Henry Greer. I've got your name for a second. And here will be Trace Sorrenthus. That's how it's going to go down for that last game. But for now, they're in the server, and Trace is... Is he sitting down? He's sitting down, but the console's open. So Never a good sign. It's not a positive sign just yet. No, tech issues now. Weren't you doing something at one of the events where you were like laying down, looking under, like... I heard you casting that nonsense. What was I doing? You I were was lying doing an down. event earlier in the year, Yeah. and you had to look under a wall to see what the players were doing. Oh, that was a GG bet. There you go. Ice challenge. There you go. That Yeah, was- you had to be able to see what was going I was on. underneath the staging looking for a crack because I Okay. could see what was happening on the screen. I was like, I think someone's got a kill. We're in. So this is the pre-fire challenge. Is there a timer? Here we There go. will Here be it a is. timer. Here we go. This is stage one. This is Stunner. Okay. They shoot back, and they seem to be killing So he him. hasn't played this before. No. This is like, it's one of those things he's just hoping for the best there. He's got to find... I mean, the idea of free-fire map, I will outline, is that as you have the flight path, every line you expose yourself to, so they'll shoot back. So you quickly learn where you could have been shot from. Now, when does it end? When you complete it, you have to kill all of the Oh, I see. CTs shooting back at you. See, he's very frustrated right now. This is his fourth attempt already. Now, every angle you peek, there will be a bot fight, right? And a pretty efficient one as well. They actually fight Yes. back pretty hard. So this could actually take some time there we because go. from our Huts. experience with this mode, you have to finish... Secret, maybe? Or is it all yard? Oh, there was another one. Warehouse. There was one warehouse. Oh, okay, here we go. dear. So, there's warehouse first, then this guy, then box. Did we set the timer? Or did we not? I believe that the timer when you was complete in it, game. you get a time, I believe. Yeah. Right. Yeah, I he has hope to so, at complete it, least. though. He has to complete Otherwise, it is a waste of time. Well, I assume he's going to have a couple more fails here. So what I'm going to do is It'll get be my... his fastest run, guys. It's not about the length of time it took him to complete it, so much as when he actually Are you sure completes about it. that? Yeah, that's what I'm going for. Alex I- can make the rules anyway. This is I've the also first time we're I've doing played this a lot. I mean, I used feel to like- play this a lot. Well, that could go on indefinitely then. If it's, you could just keep running forever. Well, you're not supposed to fail. You're not. Well, if I was having a bad run, I would just There we miss the go. He last did it. one. He did it. He completed the and now, first wave. Exactly, and now he has to go inner. So we add all of his times together as he completes. Right. Okay. Yeah, that sounds So good. he's clearing upper. Not quite going to get it this Oh, time, but he's dear. already submitted his first. We've got one time locked in. Let's see if he can get into the inner side. Yeah, he's worried about warehouse, so that's not going to happen again. Oh, they're really quite spicy, these bots. Okay, so at the top here, if you take a look at the kills, the bot's name, you need to upper. So it's actually giving you, with the bot's Where name, an you're going. idea of what direction that you will be going with this game mode. But this is very unforgiving, right? What it's making you do is have your crosshair, as the name pre-fire would, I guess, allude to, ready to pre-fire that angle, right? So that you're already lined up with your crosshair to take down these heads. Trace is really struggling to get past this. Smart guy. Yeah. But they see that because he realized he had to take that fight earlier. I mean, that's the idea. Yeah. So he's got Heaven to deal with. Probably got a CT event, I guess. Oh, damn, the sight guy got him. The MP5 here is looking deadly, Henry. I know you're a big fan of I'm the MP5. a big fan Has of he the rage quit? MP5. I'm not a big fan of what Trace is doing right now, though. So try and remember where they are. So first one by Squeaky Door, then to the top left, tight left. After that, so Yeah, tight left. tight left, in front of the hut. Top hut.
Put up it, let's go. Now pre-fire. Close up. There we go. Now towards Now pre-fire this guy. Right Heaven? side of sight. Nice. Heaven. Oh, and the rafter. You saw the guy on the rafter. Guys, we're not professionals, by the way, so... Neither's Trace. No. Oh, no. So this is what I was worried about. When does this end? It will end. It will end. Yeah, of course. Because it will complete. And no stress, Heaven. The game just doesn't start for another 55 minutes. Tracy's got loads of time. Well, the other two have. I think that Harry and Hugo... Now, look, Harry and Hugo play a lot of Counter-Strike. Yes. They have a lot of time to play Counter-Strike, so props to them. But in terms of those two individuals, I'm expecting a better performance than what Trace is putting down here. It has been a while since Tracy Sorrenthus has had many hours to invest. Well, he into can use the American jet lag excuse as well, Alex, That's if a you good would one. like. That's one that we can hear come You're familiar out. with that as well, right? Yeah, I use that one as much as I possibly could. That went down always very well. Okay, this is the round. I'm feeling good about this one. I'm feeling this one. It's the Raptor player that was his... Okay. Sight. Fire it. Nice. Now this guy, don't forget about him. Lovely. CT Vent, I reckon. surely. Watch him be squeaky or something ratty. Oh, yes! Oh no, back we go again, all reset, and we'll be going against the action once more. This time I must be racking up somewhat, Chad, I'll be honest with you. Look, I'm not going to lie. I'm going to be completely honest. I did not expect it to take this long. I didn't think it would be Nuke, though. Poor guy's been given a real... I thought it would be Mirage. I thought Mirage was When coming. are we cutting it? I don't think we are. We're just going to keep going for the hour? Look, I think we can postpone the Astralis vs NIP game if we have to. I think you're right. And we keep this going. I want to see him complete this now. I want to see what happens when he... I believe in him. Is there another level? I think there is. I think there's a third level. Yeah, I think so. Maybe ramp, low sight to something. We might not get that. Okay. He's lost a lot of HP there at the start there as well, Chad. He's lost a good 60 points of health there, but the free fires are looking... You can see how it's improving. He's getting better. Look at him go! Like, he does look better. You learn the lineup. We were talking about this, actually. He took a lot of damage, and he's on about 20 HP right now. That's it. One shot, takes him down, back So we go these again. first few kills... Has to be clean. Real clean. They have to be pre-fired. That's the whole idea. Yeah. They really do. They can't be take a few bullets, then kill him, and get pre-fires like that. Off we go again. So for people at home who are watching this and maybe they're wondering, what is the purpose of this? This is a training tool that will, I guess, train your muscle memory to know exactly where your crosshair should be for these kind of fights. So as you are swinging around a corner, this is when you're visible, this is where you're visible from, and this is how they can punish you. And the more you go through this kind of regiment, this training, your brain, hopefully, will remember to put the crosshair on those. He does have a nice knife. What was the knife? I missed it. Classic stat track. Oh no, he bought that to spite me. After I got one, he goes, "Oh, I got one as well. I got the stat track one. Just to make it look better." I was like, okay, well, you're both investing a stupid amount of money in skins, I would say. So yeah. That money could have gone to lots of some like other what? things. I'm not doing that. Like maybe toilet paper you could be spending money on at the moment, I use suppose? wet wipes. Okay, that's pretty good. This is it. This is it. This is it. This is it. Oh, yes. Baby. Oh, yes. Oh, Alabama, Arkansas. I do love my ma and pa. Okay, so close. I think Trace will get frustrated before he completes it. Me too. He's going to give up in about 2 more goes. Okay. But what? Alright, so he's having another attempt, and this one here is just as clumsy, unfortunately, as the We're gonna we should be careful because they're gonna be talking about us. Yeah. Trust me, this won't be happening if I'm on the serve. This wouldn't be a situation. After 100 goes at it, I think I would have got through. Get a post-it note, get it out there. Yeah, honestly, This won't happen tomorrow. This won't happen tomorrow from Henry G. I'll write it in blood on a contract. Wait, he's in. He's in the top site now. This is big. We haven't seen He doesn't know. He hasn't been this far. He doesn't know where to go. Where is he? Where is he? No. What about CT The Vent? timer is it's not looking like it's I'm going to be a great scared. time. I'm scared. Squeaky, didn't Squeaky kill him off? Oh, it's CT Vent. Yes! Okay. Right, here we go. Stage 3. Come on. Okay, nice. So this is hut to upper. This So is hut to now we upper. get to do it all over again. Yeah, but these are very... Oh, this is much better. He's already got the hang of this Yep. with the first 2. First, so now we can do that again. Replicate it. Stage bash bosh. Third we kill as well. There we go. Okay, We've lost good 2 much stuff. HP, Chad. So I think he's doing fact-finding missions right now. Yeah, just run out and work out where they all are.
Won't happen tomorrow. That's Mr. Henry G. The problem is, the problem is these bots are quite good these days. They are. They are. I've played against them. They're harder than they look. They just fire like a straight line wherever you are. They don't miss. Like, so it's just to punish you, so you know exactly when you're exposed, right? It's like the idea of they just won't miss the angle. They'll hit 100% of shots on you if you let them. If you free fire though, they can't fire back. Obviously, he's. So have we got two more boys to get through this as well, right? That's correct. Yeah. So we might be good for the Astralis. And well, he's going squeaky. He's trying to be strat. It says Hunter upper. He's changing the strat. He's gonna have to go lower. Is he trying to play it? He's taking away some angles, right? So he's not gonna have to fight these angles. But now he's forgotten where all the others are. He knows there's one heart left. He knows. Trace, go back hard and kill the other two. 30 HP, I reckon. Not again. It's not this easy then again. Oh, it's worked. It's worked. Here we go. This could be a. There's 2 in the heart. Remember, 2 in the heart. 3. Oh, he's got to reload. There's 3 there. You know how mad he is as well. Well, we can see. Can we get? Oh, he's given up. He stood up. He's cancelled. He's called it off. Has he cancelled it? You quitting? No, keep going. Keep going, man. We need to see him finish. The humiliation continues. We need this. We need a time. We do need a time. Well, we're at 12 minutes right now, so we're gonna keep going. We could have a little clock on the screen, couldn't we? Of how long it takes to complete. So do we do it? I think we have to do the overall how long it takes to complete. I didn't know that would be how we had to do it, but you're right. Yeah, that makes sense. Given the fact we're coming in fresh. Yeah, this shouldn't be a winning entry. What he's putting down right now. So Rush. We'll round this. We'll round this time. We'll say that once we get Harry and Hugo's times in, if they're quite quick, if they get it done in like 2 minutes or something, what we'll do is we'll just round Trace's time off to like 10 minutes. He's not going to win. You don't think he's going to finish it at all? I don't think he's going to win the tournament, whatever the tournament we're having is. No. I don't think whatever time he's going to put. Will he come last? That is a question I don't think anyone's thinking he's going to win the tournament. This is important for Hugo and Harry, though, as they're his learning teammates. vicariously through him. They are learning a lot. And so are we. That's true. We would have to play a different map. Yeah, we should play. We should go in blind as well. I don't want to get... Like, Stunner's getting a bad rap for this one because he's never played it before. Yeah, it's kind of tough. And probably has... I think you have to go hut. Knocking on the door 20 minutes soon. So he can go squeaky, but he should go back and finish from hut. They've designed it for it to be like the bomb site itself, so you need to go through the actual coordinates it's asking you to. But this is better. This is working. Does he kill the vent guy? There's a site guy and a vent guy. But yes, and then there's the hut. You don't have to reload, do you? No, I don't think so. Okay, so he's fine. But he is pre-firing. He's getting the concept. Here we go. Tagging him up. You get headed toward this. Go back around, Trace. Go back around. Go back around. Yeah, just go around and knife it. Wait, one more. Yes! That was another level. How many levels are there? How many levels are there? Get heaven to I'm getting the creator of this on the phone right now. How many bloody levels of nuke is there? Well, and in we go again. I was hoping for a one and done there, for a little quick start performance from Stunner, but we're not going to get it just yet. But this is more open. It's just a shooting gallery. Essentially, we got the 55, remember, Dink, Chad. And this is more of a common angle, right? This is somewhere that you would... Like, when Trace was playing Counter-Strike, you're just rushing out of hut, right? You're not pre-aiming like that. The final player got it. It's always that CT Ven, man. Tight angle. Oh, he's taking another bit of damage at the start there. It'll have to be a perfect game from this point. See if it's possible. Stunner. Jumping now, and that might be taking a lot of damage again. I think he's got about 40 points of health. He actually has to pre-fire now. There we go. And CT Vent gets him. Okay, so I've just learnt some very discouraging news. I suppose that's what I would call it. I asked Rush how many levels there are. He said he doesn't know. So I think what we do is I don't think there's many more than this. If there is, I'm going to be calling it off. From my understanding, I'm pretty sure there's only like 4 or 5. He's proving why he's a silver 4. Cool banter from someone that's anonymous and doesn't have any he's not anonymous. Visibility. He's there. Yeah? Does he have a rank? I don't know. He might not even play Counter-Strike. Alright, well, this is a tough one. He's going to get it.
I think we have to call it. We're going to throw in the towel for Stano. Like, when you get out to 20 minutes, we're gonna have to do something here shortly. I think we have to call. I'll knock on the glass. Harry, hello. We've call up. We've had to call up. It's done. We're gonna give a. We'll just round it. Did not finish. We'll say you had 10 minutes. Cheeky 10. You know, if you're playing golf and you have too many strokes, you just capped off, Sure. right? So let's treat it like that. 10 minutes. 10 minutes on the nose. 10 minutes on the nose. And we get to do it over again. With two more. 2 more times. So I'm going to bring out the stopwatch this time round because I think that's a much better idea. Stano's going to come in and talk about it. Yeah, but that was very difficult. I think that whole situation right there with that version of Counter-Strike is to train you to be a professional Counter-Strike player. Hey, man. Which none of us are. So we're going to be bringing in our first victim, I suppose. Oh, dear. Oh, that's a great sound. It's a cool idea, I guess. Oh, dear. Yeah, that's a good spot for him. I put it where you want it. Right. So first question, Trace. Which was worse for you, the 2v1 in Beijing or that performance right now? Shut your mouth. Okay, so let's talk a few things about that. We said it was very unfair with the way that all went down. I was on your side. It's not my peripherals. More importantly, that was designed obviously by bots that put aimbots on their side. Yes, so we did say that. We did say that. They're long range AP5s. It is called pre-fire because if you don't actually kill them instantly, they do a lot of damage to you. So you have to know all the angles. Yeah. So Trace, it's a rough one to throw someone into. What we did, and so you're up to speed, is for you, we capped your, like golf, if you have too many strokes, we just cap you. So we've just, because of the that other... took a lot longer than I thought it was going to. Let's be fair. Yeah, that was a long... But it was, like the thing is, it's quite difficult because it's not like you're playing Mirage or Dust 2 or anything like that where it's like quite common peaks. Nuke is a very detailed map in terms of those fights. It's 10 people alive at one time too, right? I'm curious to see how Harry and Hugo go. Like they've watched him do that now, so they'll get through it. Yeah, it sounds like Harry's ready, so we can probably see if he can do any better than Mr. Sorrenthus. Can we just agree that I was kind of like the guinea pig of this? Yeah, you were 100% the guinea pig. While we're here, and I guess we'll talk about the couple of crossovers, did you manage to catch all the epic Counter-Strike that was going on before? We had lots of epic games. You guys got the hot match of the day coming up. It is. It is very much that. Piping hot. I mean, obviously there are some things that were kind of beaten to the dead horse, like you guys said earlier. You were talking about Nix. They have not looked phenomenal. Yeah, that's one thing. Yeah. But maybe Spirit also looking hot. What is it really? I mean, I think that's Spirit, to be honest, man. I think sense are a bit wonky, but I think Spirit, that was like super much. That was their Super Bowl. You know, we use that expression a lot. We only caught you starting from this stage. We didn't catch that first. Played the entire map, so. Yeah, no, but this is the thing. I have not played this game mode in its entirety before, so I don't know how many levels there are. I think you made it to the 5th level then. I have no idea. I just up in the rafters. 1, 2, 3. You made it to the 5th level. So I hope thought that was like time trial. Like, that's what I thought. Simple. Yeah. It hasn't transpired in that fashion at all. There we go. Harry's cooking. Is this Harry? He's real hurt though. Can we see his HP? Is that possible? I don't think so. It's just a clean. There we go. That's another thing, but it'll suffice. Either way, I have pretty good faith in my team. Obviously, seeing my name up there hitting the headshots, you kind of makes me feel better. And the 10-year badge there. Not many people have that bad boy. Had to bring it out on him. I understand. CT vent hasn't forgotten. There we go. Yeah, so when I got to this next part, the time. I went up to and I just started spraying. There it is. Yeah, it shows you how many people are alive up there. Yeah, so having this HUD on actually helps a bit right now. So we know that he's been doing this for 3 minutes so far. Well, there we go. He's got 4 players to find chat. This does make things a lot easier to see what the hell is going on. Before it's like, who knows? You forgot. We were in the dark a little bit, but now. Okay, so we were curious about your strategy to start going squeaky door. What do you think of that? I was fighting, the mountain over there through the hut. Yeah, that was pretty loud, honestly. But I guess a squeaky door did help. Got a little bit further in this here game. I think that Harry might have to go for the squeaky door approach in a second here. It's not looking his best, is he? He's definitely a nerd at the game, but he's not crispy. I say that. That's not bad. It's looking much better for him. Is he forgetting? He's forgetting a fight on the rafters. There should be 2 fights there as opposed to one. Right? He's trying to stun him. This is gonna work. He's gone for the stunner approach. Okay, well he knows there's no one's squeaky. It's that guy. Look, there's another guy right on the other side of the box. Tetris.
He's like expecting players to swing. He's done. He's done. Those MP5s are going to get him. He's not paying attention to the guy close hut. Oh well. All right, here we go. This is it. Yeah. He's going to win this round. That's a so sexy he knife. He should be able to spam the guy through the corner of the vent if he really wants. There we go. There we go. There we go. Don't forget the There's box. a guy's top hut. There we go. No, Harry! The guy top hut's killing him, right? Is it? There's a guy top hut. By the hut boxes. It's tucked in that That corner. him too, yeah. Yeah. You really got to win those. Really got to win those. So he's mastered these first 3. This is where things get a little quick. Nice. Then Harry. So what I did notice is Stop going infinite squeaky ammo door for a start. is on Like, completely. that's not a thing. Yeah. So just spray everything to death. Right. No When ammo. in doubt, spray it out. Like, it's called pre-fire. You're supposed to challenge these positions, not go squeaky door. 6 HP, man. Just give up. It's taking a different fight. You got to think out of the box. Yeah, but I'm just fair. I don't think this is going to be championship performance going for the squeaky door. Really, you have to pre-fire the spots so you know exactly where they're going to be in the hut. That's what you need to be doing. You give me a situation where you're running out squeaky door hut against Here we 10 go. people. Exactly. The thing here is that is making this quite difficult is the map. I am going to put it on that. So Rush is fired. I don't know why he selected nuke. Get him out. But look, I'm impressed with Harry's mechanical ability so far. You went for the ball bank too. Yeah, you It works better in hut. That one takes about You have forever. got infinite bullets, right? So, Yeah. oh. No reloads. Infinite. Okay. I know the feeling of MP5 just coming raining down on you. It's not a great feeling. Either way, my team, you know... You've got some fraggers on your team. Probably the most hours in Counter-Strike in the last 2 weeks. There we They go. definitely He's win that one. thinking about it now. He's think about it. There we go. Kill that guy. 40 bullets later. There you go. And now, yep. And then the guy behind the bomb box. Don't forget the bomb box. Yeah, The this bomb box guy just gets... There's 3 in the hut, right? Yeah. 1 in towards the entrance and He 2 can do this. inside. First corner and then 1 by hut. How come when I By round, lobby, yeah. I round the bomb box and the guy's just looking at me? 1 more round. There we go. There's another stage. I think this has to be the last stage. This is where I stopped. This has to be the last stage. You would must think so. There's a lot of people to fight. Too sight. Well, Too many. Squeaky boys. Couple by the vents. There you go. He's got it. I think he's got it. There we go. This is surely... Underneath him. Yeah. Underneath him. Nice. Two left. Two left. He's done it. He's done it. One It's left. enough. It's enough. Oh, we're going to call it at the end of this one. There he is. That's Nice. it. Call it. That was another one. 53. Yeah, we're calling it there. That was 53-31. Write it down, Alex. Sure, man. So the end of 53-31. Heaven. Yeah. Hey, Trace, do you want to put up this 10 minutes Trace timer as well? You wanna No, do I'm that? cool, man. You cool? We'll just let that be sort of like an example. What was like a Harry? baseline. 5 minutes 31. Thank you. Let's also take in consideration my 10 minutes encompassed most of the other side of the map for some reason as Yeah. well. Oh, yeah. Yeah. So Yeah, there was a whole I'll give it a proper situation. attempt a little bit later, I think. Maybe this is like the dress rehearsal for the real competition. Sure. Well, everyone's dressed Like, and worked it out. we're live. Feels like a reharsal. Did we swap him over yet? He's on his way. He's All right, just. good. Is there a config type situation where they loading yeah, their own they configs? seemingly have all that figured out, except for I don't think Hugo has his config. Of course. Ah. So he's going to sit So- down and get everything ready to go. Harry, what's your sense? Your mouse Excel on, Harry. Yeah, okay. So we're getting this one started. So in what about is the 50 time minutes. to beat just to know? 5 minutes and 31 seconds. Maybe just go ahead. You want to? No, Trace, you're cool, man. We've got to hurry both the times. So 5 minutes and 31. So a hard cutoff of 10 minutes, I think, is fair. So if it took me 10 minutes, Alex, how long? It did actually take took you 20 Great minutes, question. but we gave you a hard cutoff of 10. Nice, we were, guys. we were getting Thank you. close to 20. We were like, that's got to be it. Well, I also just want to highlight the fact that there wasn't really any referees on the spot to sort of handle this. Is Graham Pitt overall. not on site? No, he's not, and Thumbs I don't down. know if we need to call someone about that, but he certainly needs to be here for this. Well, Graham, agree. if you're able to maybe even adjudicate at least our tournament online, we know that you've changed roles in life now, but if you are available, we will take the leading referee to help us out. So, yeah, Graham, send us a tweet, and we'll hopefully get Hugo going any moment. Please, Hugo. he's Please, just loading on in. Don't worry. All Don't right. fret. Do you know what we can do though? If someone's just joined in and going, Go like, on. what the bloody hell is Who four were of these these four goonies idiots? doing, talking about question. nothing? And let's stop talk. Game, please. I understand that. You're wrong because the game is scheduled to start, of course, over there. 35 minutes, a non-accelerated schedule, so all the teams and all the TV takers can all get their stuff sorted. Yes, so what we need you guys to do is create your own TV guide for Counter-Strike. So what it is basically for all of us, we experienced a TV guide. It would come in the newspaper, maybe sometimes on
Sunday, depends on where you're from. It might come on the Saturday. And that TV guide was important. Now, I want someone to invent a TV guide for Counter-Strike with all the matches, obviously knowing what's going on, what time they start, all the time zones, the channels you need to be on. Like a weekly sort of and magazine. send that out. Send that out. Get that out in the mail, and we can create that. And we can go back into, I guess, paper. Do it the old-fashioned way. Yeah. Yeah, I remember that. I used to love coming home from school and then circling the things I planned to watch. Did you end up watching them? Usually, yeah, because I mean, there wasn't much else going on in my life at the time. I was like 6 p.m. Simpsons, and at 9:25, Hugo pre-firing. There we go. Hey. Nice. Back in our... So are we doing this? Is this where Harry started from as well? Yes. Same Yes. position? Yes. Okay. Started front red, didn't he? The problem is, because it didn't start immediately, we need to take from when it was 57:45. Not a moving part. So let's go 57:45 is when it started. Can we make a note of that? We're 57:45. going to forget it. Yeah, I'm writing We it could down. totally have I have a notebook. A clock on the screen. That would you help see him. the one that's counting down. Imagine if we had one that was counting up. That would be great. That would be cool. We'll That do would really next help time. out. Maybe we'll ask Valve. No. Oh, well. Right. So we're off. So he has just to bear in mind, he has got a massive advantage. He just wants two people. Do a reasonable job at it. But he knows all the pre-fire positions. He is not even winning the first level. And I feel like they should do 3 separate maps that they're not aware of instead of watching each other. Or you get a blindfold. You have to put a blindfold on and headphones. Okay. You have no idea on each map. So you can't watch them and stand behind them and get all the... They're cheating. They watch stand up play. It's not fair, really. Yeah, it really is. They should have a blindfold on, headphones in another room, and they come out and they don't know what map it is. They have no idea. They sit down. I jumped right out of the landing craft. I ran right up. Yeah, Nuke, you did. And really, this is what I got. I really kind of paved the way. You're supposed to be the leader of that group. Why have you gone first? Hold on now. Leaders going first, bro. Lead from the front. Lead by example. Dude, You know what? You do never want the general to go down first. You never General want would that. be in the fight up in the front. That's what I'm saying. Is he in like a tent somewhere? That's exactly what I'm saying, though. You're Listen, up there. but you see, I was an officer. I worked for a living. There's a difference. Right. We get into politics now? No, I'm just saying, the officers don't really work for a living. I think you understood my analogy there. So can I just point this out? We're going to put the hard cut time on Hugo of 10 minutes as well, right? If he hits 10, he's done. Sure. So he's not getting any more chances or anything like that. He hits 10 and he's done. And remember, I said 57:45. So he's already almost 2 minutes into this. And I think we really should go back and rework the rules of this whole thing. Yeah. Probably really look at what we're doing here. Just work it out. Just kind of figure it all out, and then It's going to be fun. He's struggling. Hugo's on a bit of a struggle situation at the moment because they're trying to toss the shoulders, not really landing the shots. So that's called jiggle beat, ladies and gentlemen. He's not doing it as the professionals do, but he has the right he's so idea. dead. 4 He's HP, the MP5 is going to chewing her. This guy's gonna like a kill hot him. knife through butter. Here He gets this guy resets. There we go. We did it. Yeah, so now he resets. He has to kill the vent guy. Has to kill the guy in the tight corner. Again. Now top hut. Now the rafters. close box first. Nice. Oh wait, there is more side boxes. There's one close left too. And it's 10 2 on HP, site. 5 kills to find, and we reset. Okay, so just to note, he is now almost 3 minutes into this one here. And Harry had, what, 5 minutes and 45 seconds, did I say? Yeah, it was about 5 minutes and 31. Okay. Interesting times all around. This isn't even the worst Counter-Strike we watched all day, so... Ints played, right? 16-2, mate. 16-2 on Inferno. Want to get that one out there? What's he doing? He's taking his time, man. Never been a goldfish. I get really mad at Hugo when he's matchmaking. I just need him to worry about shooting people. He talks too much. He just needs to shoot people. Right. Okay. So, just if he needs to, if maybe do a bit like this, get that crossing where it needs to be. I have a confession, guys. Okay. When I'm playing matchmaking with my friends. You mute them all? No. But I do sometimes tell them that the guy's really low. Oh, I do that too. Like, so they'll just have that gumption, that girth to get out there in the fight. Yeah. You know? Ah, I see. So you lie. There's a little bit of an embellishment T-man. there. I mean, I probably hit it once for like 20, and then he's lit 99. You know. How many players left? 2. Too many, I think, is probably. I'm trying to find something to talk about within this, but it's slowly coming together. At least it's the final entrant, so we'll see whether he can close things out. There's one more stage to go after Heaven after this. So that's a ding. That one will not be working out for him this time, I would say. 28 HP now, as we'll see the next No, he's got kills 2 more. come He's supposed to through. do the hut play. Well, he's got to do this one for now. I feel like this segment,
It won't be a mainstay, perhaps. No. It was an idea. Well, it doesn't always land. I mean, I think aim map 1-on-1 is going to be better. Yeah, I think that we does take make one more captain from each week, and we say, right, this is in the hour we've got. We do an aim map. And there's something on the line. Anyone good at surfing or KZ? Surfing would be fine as well. KZ. You said a KZ. You said a KZ time. One little obstacle to get up there. Yeah, we do a First one to small get up KZ there. map. Press the buzzer. Timer comes up on screen. Yeah, they've done it all for you. Yeah, you guys seen my movement? We probably I haven't played KZ in CSGO ever. I might do the movement challenge. Yeah, and we could have different disciplines. We have like an aim map, a KZ map. Oh, what a great idea! Map. I wish we talked about that. We have 5 different disciplines every week. You nominate who you want to go take that challenge. Yeah. And if you use your lesser skill player, you get points for taking a risk. Okay. Ooh, like, you know what I mean? I like that. Write that down. Write that down. A multiplier, like a machine multiplier. I get like 1.5. D10, send him into the aim map challenge, and yeah, you're going to make double points. Maybe take some notes. Okay. A few notes. Because I love this, but Hugo now in the 7th player, something like that. Another stage to go. We have lost interest. I did say 57, 57.45. He's now at 52.2. It's getting a little more scrimmy. Or maybe the hut angle could be the future. Now that was realistic. If I've he's seen got 2 in the hut. That's 3 Last in the hut. Last in the hut. No, come on now, Hugo. Hugo, you got to fight them like a man. Just there you go. Fight them. To the right. Thank you. All right. So now it's the heaven position. Last one. And after this heaven position, he might one-time this. Henry, I'm going to need you to do the quick maths. Well, unfortunately, he's not going to make it, so... Okay. I knew that once he was at low HP. But this is going to be a good event. This will be the closest you can fly. This will be like 2 frags in it. Okay. It's messy. It's not happening. It's not. No, I think this is the one. This is the one. Feels good. Feels good. Pre-fire to the CT vent after. Here it comes. There's always the one under them that catches them. Here it comes. Yeah. Oh, this is what I mean. To be fair, you can see the purpose, right? He's going to learn this lesson, and when he's actually in the game, he's probably going to check his beacon before he takes that flight. And you know what? More than that, Alex, I'm just looking right here at my team's performance, and I'm really not happy. How's with it feeling, Coach? We're going to have to come back into this game a little bit stronger, a little bit tighter shot groupings right there across the board, because this is not acceptable. Like, you wanted to go out there and play your own game, right? I want to get out there, I want to play my own game, not worry about the competition. This is you know, it's good. going to be a good match. This is the one. You still have to kill the guy below you. He's in a crater. It's the hardest kill. It's actually, like, won't maybe you have crater. to go towards Raid. Oh! Ah! He's got it. He's got the kill. He's got the kill. But below him. He's got it. He's done it. I don't know, this It's guy's over. a- this guy's a We're finally madman. out of this house. There we go. Hey! All right. So Call it it. was 9 minutes and 50, what was it? Done. It was 57.45 when we started, and that was what 50 and 15. We continuing? No, that's it. He's done. There He's we done. go. We'll work it out. So I've got 7 minutes, 7 minutes and 30 seconds for Hugo. That's perfect. All right. So what we're going to do is we're going to whack those scores up on the board. Trace, would you like to try it out? We're gonna do the exact same thing Try tomorrow what? after watching it. Yeah, but How we're many gonna of be these much bad boys quicker. up? We got 3. So we might as well just call that a win for us. We could. We are going to be that. Yeah. Like, there's no world we'd lose. No, I don't think so. So should we just scrap that segment? Well, and no, go with something because else? we do have your posted note that said this won't happen tomorrow. There we go. So we Little do on the need top. to see A it. little bit of an editing actually going on. Analog editing coming in from Trace and Sorrenthus I over think I at just kind the of board. put it right here. Yeah, that looks good. Yeah, okay. What We does got our that- leaderboard. What does that say now? He's added a 5 to make it seem that the 10 minutes is now 5 minutes and 10 minutes. 510 But he didn't minutes. add Oh. a dot. I wanted to so add- 510 minutes. 510 minutes is basically what it took for me to figure that out. Either So- way, Alex, where are we? What are Yeah, we doing? let me fill you in, bro, because you're about to go ahead and take the reins of this show. So Indeed. we had 2 games, and the first one was Spirit versus Ents. We actually witnessed a 2-0 victory for Team Spirit, and it was this last round, close it out in regulation. We did actually see Ents really struggle on the first map. Inferno, right, guys? Inferno, that was the opening map right there, and that was unfortunately for them. They couldn't get anything done. Arrow didn't come online. Yeah. Spirit looked very good on their T side, right? They were just absolutely destroying this Ents team. I think we did have a few highlight moments coming out from Ents, especially when we were
moving on to train. It Yeah. just Moving on wasn't to enough. train. It just was not enough, unfortunately. Well, it came down to the wires. 30 rounds, right? We did see more out of the big names within N-Switch. You saw Ariel have a very good game. Alu dropping close to 30 frags. But Team Spirit closing it out with the inside execution here. As you can see on the screen, there was missed shots from Sunny that did open things up, and the orb couldn't connect. As for Team Spirit closed things out, and ends his woes continue in 2020. They said this would be their year. If anything, it's falling apart. Now, you say some die young, but I mean, it really hasn't been that long of a project that's been alive here for Ents, all things considered. Yeah, I mean, they really have. They're going back to the drawing board, and Train did look like it was certainly a lot more convincing. But considering the opponent, considering the team of their caliber and with their historical results, of course, from the latter stages of 2019, yes, 2020 has not got off to a flying start for the Finns, and it did conclude on Train. That wasn't the only map, of course, or rather the only game. We did just watch another fantastic game between Vitality and who else was it? Godsent, that's right. Yeah, that one started hot for Godsent, but finished pretty flat there with Vitality with Masuta and Apex taking over the in-game leadership. That was Vitality's debut, so to get a win on the board early for them is great. But Astralis versus NIP, look, anything's possible here. We're talking looking hot match. It's a hot match, Henry. You saying it? You saying it's actually got the Swedes have got shot? No. But at the same time, you never know. I feel like Astralis, they're not on their best form right now, and NIP are a very hungry team, a lot to prove. We talked about it earlier. They're now focused on younger talent, and with Threat coming back in as well, trying to implement an efficient system with the young talent on board. I think it'll be a good game, but Astralis should 2-0 out. Yeah, okay, well, we'll leave it with the words from Henry for now. Trace, you want to do like the sign-off thing? Like we're going to disappear or something? I couldn't do that. Guys and girls at home, I want to thank you for watching the show up to this point. But guess what? We got a hot match coming your way. It's going to be that of Nip taking on Astralis, and we're going to be saying goodbye to this trio as I bring in my Goonies and we get this party started when we come back from this break. About too hard, ayy, what about too hard, ayy, what about too hard, ayy, about too hard, ayy. They not gon' like this, don't like surprises, I cause a crisis, man I'm a scientist, with the music I spice things, up to my liking, man I want nice things, this not an AK, it's a Uzi. I pull up and shoot it to movie. I'm chasing the bag, not a coochie. Kataz with the fake, now it's Gucci. Word of my nigga from the 021. You count 6 shots and I count 2 guns. Some people still think I rap just for fun, but soon they look up to me just like the sun. Yeah, you can come over here. Swear it's like no career. Swear you got no idea. Soon you have no career. Take a good look in the mirror. They need to know that I'm here. Don't you act like it ain't clear. Yeah, push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. This is fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. It's slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What about too hard, ayy? What about too hard, ayy? About too hard. Don't you know I'm a bad little mama? I got moves like Madonna. Don't tell me cause I move when I'm gonna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Don't you see I'm a winner, I'm a queen. I cause no scene if you work with me. Don't stop me cause I fight when I wanna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Step out as a motivator. Let them know that the weight's up. That's how we know when we level up. Hey, that's how we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. Back against the wall, still I'm standing tall. Know about the ball, I got my fan with me. All we know is ball to empty out the mouths. The chosen one they call, I take my fan with me. Know about it if you tell, know you're breaking codes. But your credibility and all fall like dominoes. Can you really take a stand? All I wanna know. Need me real ones when it's time to go. Stepping in,
elevator. Uses to all the haters. That's all we know when we level up. Yeah, that's all we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. I found out I'm not alone, 'cause I'm just like you. We are fearless when we fight and not afraid to level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. Sarah, I hurt myself today trying to make the pain go away. Sarah, I want to fade away, be with the stars in outer space. You come and you go, you take me high, you take me low, but I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, now it's my leave for the melancholy. Cody fill a hole inside me. Damned if I do, damned if I don't. Now it's Xannies till I numb my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah, why you leaving me? You know you can't leave me now. Sarah, I lost myself today trying to find ways to make you stay. Sarah, I want to go away, close my eyes, never wake up again. You come and you go, you take me high, you take me low, but I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, now it's my leave for the melancholy. Cody fill a hole inside me. Damned if I do, damned if I don't. Now it's Xannies till I numb my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah, why you leaving me? Put me on my misery. I was born like a fire in the eye of a hurricane. Always told, stay in line, be alright, better play it safe. I walk a different path, nothing can hold me back. I've passed the point of no return, something is calling me. It's in the air that I breathe. Bring me back to life
once again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Fly so high they can't touch us. So top notch, none above us. We done came so far, now we up now. Well, here we are. We've arrived at the hot match of the week. In fact, the hot match of the day is going to be that of Astralis taking on the Ninjas in Pajamas right here for the ESL Pro League Season 11. Welcome back, everybody. My name is Trey Saranthus. I will be telling you at least the way the story goes today, and I'm not going to be doing it alone. I've got on my side here Harry and Hugo. We've flown them in especially for this, the Goonies, as we like to call them. Guys, have you learned anything? Have you done anything cool today? Yeah, we actually just played on those PCs back there. Trace, you might remember it. Your turn lasted quite a while, actually. You know, there's something about being that first guy in that's really just not as fun. Yeah, yeah, I'll give you that. But nonetheless, we got there at the end of the day, and I'm pretty sure that those guys, well, I know at least one of them would take probably longer, if not maybe cut off at some point as well. Which one are you referring to? Well, I don't know. You got that smile about you, Harry. Who do you think I'm talking about here? No pressure. Yeah, I don't want to say the same guy who stood in your position right now physically, but if we were to cast our mind back to then maybe that's who I'm referencing. Probably the only non-ex-professional player out of the trio, which I feel like at least gives some, some leeway there. None of us are pros. Not yet, right? Not yet, we're working on it. The ex-pro comes later right here. But first of all, we got to try to achieve the pro dream, Trace. And then quit. Yeah, and then just we're long on the way. Straight up retire it right there. Guys, we do have an even more important match on our hands. We've identified this as the hot match of the week, or at least the hot match of the day. It's going to be that of NIP taking on Astralis. Now, we know what Astralis is capable of. We have some kind of indication as to where NIP stands. But overall, what are your guys' thoughts about these two teams coming into this one? What we've seen in Katowice? What do we have for Astralis? Yeah, I mean, that's the thing, right? Katowice, okay, it wasn't a fantastic tournament for Astralis. You know, it wasn't really the results we were hoping for. But you look at it for an IP, and they bombed out of that event. I mean, I really don't have a lot of faith for the Swedes here coming into this one. I would love to say it, like, paint a prettier picture, but I think, you know, you're up against what was for the longest team the best team in the world, and probably still is in pretty much everyone's eyes. Yeah, I feel like one event kind of pushes them down the rankings, but I don't think many people in their heads are thinking that Astralis have been dethroned from that #1 spot. Maybe Na'Vi certainly coming into a position where they can contend for it, and that's the first time in a while I think we can say that. But, you know, we're going to need a couple more events to really solidify that spot if Astralis are not to be the #1 team. But they want to come into Pro League, into this online season, smashing and bashing, Harry. It's not going to be easy, but I feel like this format really does pay dividends to Astralis. You know, having potentially one match a day gives you a lot of time to prepare, sit at home or your boot camp, depending on where you are, and look into what you should be expecting from NIP, and that being the veto and how they play those maps. Well, so that's where we've actually seen and spoke to Chad about how that can kind of work both for and against Astralis, in the sense that they are the team that everyone preps for, right? They are very much the baseline of Counter-Strike and bread and butter CS right now. And so I think if you're one of these teams like NIP that's trying to break into that consistent top 10 spot, then you're gonna be studying this team, because they are the Counter-Strike robots. You know, they set the example as to how we approach the meta of this game. So we just had a little quick look there as to how it went down for them against Na'Vi. Of course, Na'Vi in Katowice were just kind of having their way with everyone. They were just doing whatever it was that they pleased, and they were doing it with ease too. They were really putting a bashing. So if you take that in consideration, how does that bode going forward? I mean, obviously, we've seen in the new year that Astralis can be beaten. They didn't have such a great time over in London. And then in Katowice, I'm pretty sure everyone put them already finishing top tier at the very tip top. But they are mortal.
Yeah, I mean, well, this year's certainly proven their mortality. I feel like, you know, I don't want to read into it too much, but Glaive put out that tweet before coming into this year saying, oh, you know, at least for Blast Week, we got the group that we want. You know, it's going to be easy, not much prep. They get smashed there. They come into Kato. They have problems there as well. So I feel like, you know, if there was any time for Astralis to go, okay, maybe we should really, you know, dive in and prepare for each matchup, especially with a 1 best of 3 a day. I think this is the time. I'd like to think this is where Astralis just start to sweep the group as we expect, head to that second stage, top things out, and guarantee themselves a grand final spot. But we'll have to wait and see, Trace. Who knows? Yeah, it does take a little bit of time for these things to unfold, Harry. Yeah, and you know, I think that Na'Vi, the thing that's so exciting about what's going on right now with them and Astralis is that not only have they been the team that kind of succeeded, I don't want to say like, it's the fashion, right, that they swept on through Katowice in that made it so memorable. So, you know, I think for that, it's a really promising team to be keeping an eye on. Obviously, we've kind of got like a bit of a lull in the action in terms of events, but we are going to get to see them playing over the course online, right? And I want to see that fire carry on. I want to see these 5 guys in this team continue to play with this kind of style and confidence that they should have had for a while and maybe have been lacking. I think, you know, we've got Boomich on that IGL role having stellar games, right? He kind of came out maybe being like some people's MVP choice because he had some huge rounds. So he was great to keep an eye on. I think Na'Vi, man, they are going to be such an exciting team to watch heading into the rest of 2020. Yeah, and we're going to have to keep our eyes peeled for them, but it won't be right here. What's actually going to be right here will be that Astralis NIP game. Perhaps you don't even know who's playing on NIP anymore, which is a decent question to have, but here you have it. Rez, Twist, Knock, Lekro, Plopsky, coached by Threat. And, well, for all things considered, this has been said before, so it's probably okay to say it again. This is still a team looking for that identity. How far are we from thinking that they found it? I think we need time, right? Like, especially for top tier lands. But that being said, I think this is a team that can compete at those top tier lands, right? You've got a nice combination of young up and coming talent, players who have played under the NIP banner for a while, and of course, you know, Nork as well. Such a young guy at this kind of level of Counter-Strike. It's going to be exciting to see him on the AWP. Talking of which, 2 AWPers in the team as well, and Threat saying, depending on the map, is which player picks up the AWP, and I think that's a really cool way of looking at it. That is an interesting way of implementing double op sort of idea, right? If you have 2 people that can pick it up at any given time. Now, does that become a hindrance at any point is kind of what I want to ask. Well, I think you're. What do you think, Harry? Tell us what you really. Do you have an opinion? I think you're going to be looking a lot at maps, right? Really judging as to how that kind of plays into it, because you know some maps they're going to lend themselves very well to a team that has that strong double AWP potential for things like that. I think you're looking within the realms of maps like Dust 2, you know, maybe something. Or I'm trying to think of like what are the, you know, like in. See, I feel like certainly maybe I think Dust 2 is a great double AWP map, but I think nowadays. Yeah, definitely. I mean. It is certainly something. Guys, I need to actually got a little give your attention right here to Threat. Now, this man has, you know, he's kind of solidified himself as a tactical genius. Now, we look at this quote right here. I usually prefer to assign roles on a map basis rather than on the whole. Wait. Yeah. Yeah. Oh, okay. It's so, yeah. Obviously, what we're looking at here is Threat trying to use his puzzle pieces, right? He's trying to use his chess pieces, rather. Maybe not the puzzle pieces. Well, they've built a beautiful picture. The only question is, are Astralis going to knock the puzzle off the desk? That is more than likely. There is a chance for that around here. There was a little bit of rage over there, maybe some baby rage. I think I saw that in your eyes, Harry. Were you getting raged out there? When we were playing on the PC, I was getting very angry. You know, like I did. If mine took as long as yours did, I would have been tearing that monitor off of the desk. I would have been throwing it over. I was like, I don't want to say like the Hulk because I'm not built enough. But maybe with the same like fury that he feels. Yeah, you want to run with that anywhere? I mean, we're in green. This works. Just let that one sit in the room. Yeah, all right. Yeah, that's fair enough. You know, we're here all night. So I wanted to read the room. There we go. That's what I wanted to do. Read the room. No, if you look at everything that we've got in front of us, if you look at, you know, NIP trying to get back on the upswing, trying to really put Swedish Counter-Strike back on the map alongside of Fnatic, who have obviously done just about as much as they possibly can up to this point. How far do we think that gap is between at least those 2 teams? Well, between NIP and Fnatic, I think pretty far now. I still think NIP, you know, that's something I was going to say. I think the thing that's very interesting, right, is NIP went from being a team that kind of refused to make roster changes and for ages were just trying to do it like the
the way that so many teams have, thinking like back to VP as like another example that have done this, where you just change one player and you hope you're going to find that like magic fifth that re-energizes the whole crew. And NIP didn't find that. And so finally they kind of like started to drop players one by one. Like you saw them leaving, and then you end up with just Get Right and Forest at the very end. They then move over to Dignitas. And so this is like a very new approach for this NIP team. This is 5, you know, like you've moved entirely away from the old guard of NIP. You haven't kept them around. You know, you've dropped the ball on maybe the pin. yeah, Just drop the pin. But yeah, you know, it's an interesting move, and I think it's going to have. To really, you know, see if it pays off overall. Wouldn't surprise me if maybe that's accompanied with a few roster moves if things don't pan out. But it's, I think right now it's just still too early days to really say for this NIP squad. I think they're trying to build something as opposed to just immediately come in as these contenders on the world stage. There's a whole conversation to be had about the shifting of a lineup, right? And it just, you can't really just hot swap in too many scenarios where it's one player out and you put another one in, you plug and play and you go with it. Sort of like, I mean, I hear Holzerk and Guardian that worked just fine, right? I was going to say, for the Dig boys. you were wondering about them finding their magic fifth. Well, I think they already have. It's Halzak or Guardian, you know, depending on who you want, LAN or online, right? It is a rather interesting thing that they have going on there. Either way, I think that the sentiment there is them still trying to find that identity, and that is something that is hopefully not going to plague them for nearly as long as it does some lineups. Some lineups take that, and it takes forever to find their footing again, if they can even do that. I think one thing that's really positive about this group is, you know, okay, Astralis, at least on paper, are going to be looking to top the group, looking to come in at first place, nothing less. But that second spot, that's open. That gives some room for some teams. So I feel like NIP, you know, not that I'm going to predict them to come in at second place. I think there's a very good chance they could upset. And with this being online CS and, you know, Swedes, who knows, really? It's been a long time, but we can hopefully see them back up on the stage. There's a lot of things to still see in terms of this show. One of them being the fact that we need to talk about where this veto is going to go. We need to talk about what maps we're going to be playing on between NIP and Astralis. Yeah, bans coming in, best of threes as well. So that's going to be exciting. We're expecting Vertigo for this series. We were talking about it earlier, and it's actually NIP that are going straight in for the pick of it, which is kind of surprising, but hey, I'm all for it. Yeah, I love a bit of Vertigo, man. They've been speaking about it on the desk so much today that it kind of feels like, you know, we're over with it, and I'm like tangling myself up over here. Just hold it together, man. Yeah, just dude. A few more minutes, man. A few more minutes. You know. Fine. But I'm loving this map pool already, dude. Get the flat maps out, right? That's what I like. Get Dust 2 and Mirage out of here because they're garbage. And now we've got Vertigo and Overpass. This is already looking great. Train is a decider. Is Train really? No, it's not. There's a little bit of a Tell us more. Yeah. Well, I'm really breaking this down on a level I think that we need. I think we need more attention just to the verticality of these maps to kind of grade them, rank them. I think after seeing this, maybe there's a chance this goes 3. I would love to have, because I think if any coach, man, is going to have sat down and nerded it out with his Swedish friends, it's going to be Threat for the NIP side of things. So right? are you officially saying that Threat is a nerd? Is that what you're saying? Harry Russell in the best possible way, dude. It's not 1990 anymore. Being a nerd isn't something that we get bullied for anymore, man. It's actually a compliment. Yeah, that's actually reserved just for me. I think one thing that's really positive, I don't want to throw NIP or Threat under the bus at all by saying this, but I'm going to do it anyway. You know, when we saw Threat back with the old NIP roster, before the coach rule was implemented where you couldn't talk while your team were playing, you could only talk as a coach during tactical timeouts. Threat was in-game leading at one point for NIP. He was doing a great job. I remember that team was doing so well under his leadership, and they fell off dramatically when that rule came into place. Now we're in online CS, anything goes, you know? Technical timeouts, tactical timeouts are all up in the air. Coaches can talk, who knows? I mean, I'm not enforcing it. I don't know who is. Threat, don't want to say we're bending some curves here. He could be working the magic behind the roster of the NIP guys, who knows? Team fanboys. Now, this is an interesting part that we're going to have to bring into full-on discussion. Why would KRB be a fanboy of Astralis? Can you guys give a brief synopsis of that, brief history? Just a bit. Yeah, I guess it's like a missing your old ex, right? Yeah, I mean, and they like went to it's gym, like they started looking good. Also, not to mention winning. It's like how they say, you know, all criminals revisit the scene of the crime, right? And so maybe that's why Kirby's like the registered fanboy of Astralis. But then on the he's other showing side, up at their address, just knocking on the door every day. Yeah, like, just checking in, making sure everything's kosher, everything's all good, just and riding it is. their wave. Yeah, but not really.
And I saw for Flaren for NIP. Yeah. Don't know about that one. So in terms of fanboy, I don't know that would properly be the term. Now, former teammate would definitely slide right in there. But overall, I mean, you look at what NIP has to offer, you look at what Astralis has to offer, and no matter what you look at it with or what, sort of eyeglasses you have on, bifocals, whatever, you're going to look at this, you're going to say Astralis is going to be the favorite regardless. With this 5, they're always going to have that sort of firepower. Even if they drop off, even if they fall far down the ranks, they're still going to be a team that you look out for, that you don't discredit, that you don't discount. Oh, without a doubt, and Astralis have always, and I want to say will always be that, but I think this is the final time where we decide whether that is going to be the storyline, right? Is 2020 the drop-off of Astralis? The first 2 events of the year, underwhelming performance compared to the last couple, so is that going to continue? Online, anything can happen, and I'm at least happy we got best of 3s to somewhat guarantee some significance in this series. Well, here's something else that's very significant. We have the GG.bet odds. You can take a look that Astralis are currently the favorites to win this. No surprise, I'm sure that you guys would also probably put it in that same category. Is that fair? Yeah, pretty much. I agree with those 100%, man. Put my name down by that. I'll co-sign. He's actually the fanboy. Yeah. I'll get behind it. No, I think that's the thing with Astralis, man. Like no matter how low they sink, it's and to be fair, like we did this with so many teams, like historically, where we've had these eras and everyone goes, yeah, but these guys, surely they're not going to fall off. But with Astralis, I don't know what it is. There's just something that actually I have that belief in them that I don't know, man. They seem to be the perfect combination of like part hardworking, part just flat out talented, part robots, and that's like the 3 measures that you need to just keep learning and keep improving at this game. I don't think they're set, like they're not willing to settle with anything other than first place. The Danish Roblox. Yeah. Robots, man. They're pieced together out of something, whether it's plastic, whether it's metal, I don't know. It's something really cohesive over there that's made them work. They seemingly have all the answers. Of course, we have not really talked about the fact that Astralis' coach, Zonic, also packs his own heavy playbook. Which is something to consider. When you look at this, you're looking at someone that needs to solve problems. This is going to be a guy that can do it. Hey, you talk about playbook. The amount of times I've seen Zonic standing there with his checklist, his entire notepad of information that I assume everyone on Astralis is well informed about. But either way, we hear a noise trace. What does that noise mean? Let me tell you what that noise means. It means that it's time for the hot match of the day. That's right, NIP taking on Astralis right here, right now, over the course of potentially 3 maps, but 2 guaranteed. We're looking at Vertigo, we're looking at Overpass, and a decider being of Train right here for the ESL Pro League Season 11. And this being the first match for these 2 teams, well, this should really set a presence, really set a pace even. Let's go, baby. Yeah, okay. I love this. I love it, man. I can't believe they trusted not just me and Hugo to come back for another season, but they then brought you in. What a mistake. They've really messed this one up, but let's see anyway, right? Let's try and have a bit of decorum. It's round 1. Magisk and Dupree actually off to a good start for Astralis, but it's immediately cancelled out. That's thanks to Plopsky and Lekro, and now this mid-rap looking to come in. Glade is the only man at this B side of the map to try and make a stand. He has shut down the first. Bây giờ thì 2v mà, nhưng Red cũng đã kịp đổi 1 và tình huống đưa về là 2v2. Zipnik yếu máu cùng với đó là Device. Đây sẽ là key player trong round thi đấu này. Còn với bộ đội của NIP, họ vẫn rất bình tĩnh, có thể đặt bom được trong tình thế hiện tại. Electro đang đẩy ra một vị trí rất là đẹp, rất nhiều info dành cho bên phía của NIP. Device cũng như là Zipex sẽ xử lý như nào đây? Di chuyển ra từ khu vực bao cát. Device nằm xuống bởi Rex và cùng với đó là Zipex chết trong tay của Electro. Đó là round pistol dành cho bên phía của NIP. Rất nhanh chóng và đúng là với những gì mà các bạn thấy trong cái ban pick vừa rồi thì đơn giản và dễ hiểu, khi trong map thi đấu Vertigo cũng như là Nook thì NIP họ phải chọn lựa một trong hai, và sự lựa chọn thì chắc chắn là map thi đấu Vertigo này rồi. Và cũng khá là bất ngờ vì ai cũng biết là Astralis không phải là một team yếu ở trên map Vertigo, thậm chí là rất là mạnh. Đúng rồi. Thì chúng ta cùng chờ xem là NIP họ sẽ thể hiện một cái bộ mặt như thế nào trước các thành viên về phía Astralis.
sẽ là một round thi đấu mà những người Đan Mạch họ Foxby để Zipek có cho mình một khẩu scout. Round thi đấu này Fox bay ngay tới từ Archalin cũng là dễ hiểu thôi, vì với cái meta hiện tại đó là điều đương nhiên. Và trong round thi đấu này Archalin họ có scout trên người của Zipnik, cũng đó là full eagle. Rest cũng đã bị bắn yếu máu ở đây. Và giờ thì bên phía của NIP họ lại phải chơi chậm lại khi mà Archalin họ đang muốn ép đối phương. Stack đến 4 người khu vực bom CA đến từ Archalin sẽ là một quyết định không hợp lý nếu như NIP muốn di chuyển thẳng lên cái khu vực này, để lại một mình ở vị trí Dupree solo khu vực bom CB với một quả smoke. Ông là hợp lý thôi, khi bom CA làm bom sai dễ thủng hơn rất nhiều. Đây sẽ là tình huống bắt bài tới từ Archalin. NIP không hề vội vã, họ hoàn toàn có thể kiểm soát mắt thi đấu này, vẫn chưa đoán ra được đối phương đang có bao nhiêu người ở đây. Bắt đầu tình huống trả đàm, Blobsky kết thúc defy. Bây giờ thì Magic Boy hạ gục thành công được Twist 4 vs 4 rồi, lượng máu của Rest không còn nhiều nữa. Blobsky cũng còn cho mình đó là 50 HP và sẽ tràn vụ bom sai A ngay tới các thành viên của bên phía team NIP thôi. Ta sẽ cùng chờ đợi pha bắn nhau này. Trong bom sai vẫn đến 4 player của bên phía team Archalin. Nhưng mà lượng bom của NIP cũng là không còn đấy. Knock vừa nằm xuống bị Clavo rồi. Lợi thế bên người Lego đẩy lên là nhanh, có cho mình của mạng Magis. 2 vs 3, Clavo tiếp tục bắt được Blobsky. Chờ các thành viên của NIP họ cần phải nhanh lên. 22 giây. Trong sai còn Zipek cũng như là Dupree. Họ phải xử lý như nào đây? Bây giờ Zipek có cho mình một chút máu của bên phía Lego, và đó là Dupree đẩy ra rất nhanh. Chỉ có mình đấy, phần đó là thằng sóc tay cho bên phía của Archalin. Chờ NIP line up mới nhưng họ vẫn không bỏ được cái đặc sản thu phốc bay của mình. Vâng, rất nhanh chóng cái một round đấu mà chỉ cần một khẩu scout cũng như là Deagle của Glaive thôi thì Archalin họ đã giành chiến thắng trong round thi đấu Foxby vừa rồi. Cực kỳ bất ngờ với cái tên Glaive. Vâng, NIP cố đấm ăn xôi thì rốt cuộc là bị ăn đấm. Vẫn rất chầy cố đến khu vực bom CA nhưng mà đã không thành công. Và bây giờ thì lợi thế đảo chiều. Người giàu hơn bây giờ đang là các thành viên bên phía Archalin. Đặt được bom nên họ sẽ full buy trong round thi đấu này. Và nhìn cái cách mà Glaive bắn Deagle, tôi lại nhớ đến một người anh nào đó rất quen thuộc với những hướng bắn Deagle như vậy. Vâng, giờ thì quay trở lại với round thi đấu thứ 3. Khi mà đội hình của NIP họ cũng đi Foxby này với Scout, SG553 và những khẩu Deagle. Một bài đẩy ram quen thuộc đến từ Archalin khi mà có một người đẩy rất sâu xuống cái khu vực này và có một người hỗ trợ ở trong khu vực A, đó là Glaive. Đúng là có 2 người hỗ trợ thêm vị trí của Magic nữa. Đây sẽ là một clear round và đây là một trong những góc đường quen thuộc của Zipnik. Refire rất nhiều nhưng NIP họ cũng đã lộ ra bắn yếu máu các thành viên của bên phía team Archalin rồi. Và bây giờ thì Red headshot thành công vị trí của Zipnik. Lợi thế hơn người đang bắt đầu xuất hiện nhưng nên để ý đến lượng máu trên người của NIP. Archalin trong vụ bom sai A, còn đó là vị trí của Magic Boy cũng như là cả Glaive nữa. Và Glaive chỉ còn lại 50 HP thôi. Blobsky vào mồm quá nhanh. Đây là một kill round. Và Archalin nếu như họ để thua thì NIP sẽ dẫn trước trong round thi đấu này. Sẽ cùng chờ đợi xem, rất căng thẳng tới từ cả hai team. Trời, Archalin họ đã mất đi đến 2 người rồi. 5 vs 3, có vẻ như NIP đang muốn di chuyển đến khu vực CA. Chắc là rất khó khăn, ở đây có Magis giữ lại một khẩu MP9 đẩy ra rất nhanh đến từ Magis nhưng nằm xuống 7 knock rồi. Các thành viên bên Archalin họ đang làm cái gì vậy? Và tiếp tục là Dupree chết dưới tay của Blobsky. Một mình thì vai có vẻ như lộ vị trí và chắc chắn nó phải đi xếp súng mà thôi. Nhưng xếp cũng không được. Trời ạ, các hai team đang làm cái gì này? Một map thi đấu bắn nhau quá hay tới từ NIP cũng như là cả Archalin nữa. Thắng trong round thi đấu Foxby và bây giờ thì NIP họ sẽ lại tiếp tục phải đối mặt với đối phương. Một round thi đấu mà bên phía Archalin họ lại tiếp tục bài rồi. Rất bất ngờ, những tình huống bắn nhau phải nói là cực kỳ hay tới từ NIP. Và bây giờ thì Archalin, họ lên súng kiểu gì đây? Tôi đang thấy rằng quyết định sẽ là Foxby ngay, nhưng nhìn lượng giáp họ là không có, chỉ có duy nhất Divine có giáp 1 thôi. Và với tình hình hiện tại thì có lẽ đây sẽ là round thắng dành cho bên phía NIP và thậm chí là sẽ có round thắng thứ 4 luôn khi mà Archalin đang quá yếu tiền rồi. Quyết định buy này là Archalin muốn để lại một chút tiền để cho cái round thi đấu full buy có thể mua được nhiều nhất có thể. Họ phải hy sinh Việt Nam trong round thi đấu Foxby này. Sẽ rất khó khăn cái đối đầu với những khẩu SG cũng như AK cực kỳ mạnh mẽ trên tay của thành viên bên phía NIP. Đúng là như vậy rồi. Những khẩu Deagle này với Archalin ở trong vụ bom sai thì họ có rất nhiều góc vua bang. Và những góc vua bang phải nói rằng là cực kỳ hiệu quả. Nhưng thời gian gần đây thì tôi nghĩ rằng là các player họ cũng đã làm quen với map thi đấu này hơn bao giờ hết. Họ cũng tuyển lập tập luyện cho mình những cái tình huống căn vết để có thể vua bang. Và trong round thi đấu này thì Archalin họ đang giữ 3A cũng như là 2 người của bom sai B.
NIP tiếp tục có một round thiếu đánh lên A một lần nữa. Chưa có một tình huống đánh B nào cả, chỉ là only go away mà thôi. Vâng, trên tay của Arsenal đây là 5 khẩu Deagle. Liệu những cái khẩu súng này có thể lên tiếng này hay không? Tôi thấy vị trí của Zipek có một chỗ đứng khá là hiểm ở trong khu vực bóng xe A. Có vẻ như NIP họ cũng đang quyết định đánh lên cái khu vực này. Có 3 người của Arsenal ở đây thì sẽ rất khó để NIP có thể vào được một cách dễ dàng. Bắt đầu lại xuống trả bom vào khu bóng xe A rồi. Giờ thì NIP, cái lượng đồ của họ không còn quá nhiều nữa đâu. Nhưng trong bombsite thì Zip định đã phải nằm xuống bởi Flopsky. Red là người headshot được Claymore. Magis Boy yếu máu rồi. Chắc chắn là Charlie họ sẽ phải xếp cho mình những khẩu súng lục này. Và tỷ số sẽ là 3-1 dành cho NIP. Không có một chút cơ hội nào ở đây. Quá khó khăn. Mọi thứ đang dần dần trở nên xuôi trèo mát mái cho bên phía của NIP. Họ đã không để thua trong round thi đấu mà đối phương Foxby nữa. Như vậy thì với việc xếp súng này thì khả năng cao NIP họ có thể có cho mình lên được round thi đấu thứ 4. Bởi vì round thi đấu sau thì Arsenal họ sẽ không thể mua được cái gì cả. Với cái niềm tin là fanboy của Arsenal thì em nghĩ rằng là Arsenal có thắng được trong map này không? Tất nhiên là em tin rồi, bởi vì Arsenal là một team rất mạnh ở map thi đấu Vertigo này. Đúng rồi, nếu như là anh thì anh cũng chọn Arsenal thôi, nhưng mà có vẻ như hiện giờ họ đang thực hiện những cái round thi đấu mà chưa được tốt cho lắm, đúng không? Đúng rồi, bởi vì là chúng ta thấy ở giải EM Katowice vừa rồi thì Arsenal ăn hành với Navi hơi nặng. Có vẻ như là họ đang bị khớp. Cái thời gian gần đây đúng là Arsenal không còn xưng bá như những ngày trước nữa. Khi mà thời điểm hiện tại thì đã quá lâu rồi Arsenal không được chơi game. Nhìn vào những cái chỉ số thống kê thì phải đến nửa năm đấy. Đúng, em cũng nghĩ thế. Bây giờ Arsenal hơi đau đầu với các thành viên của NIP toàn bắn vào mồm thôi. Em thấy từ đầu trận giờ tỷ lệ headshot của thành viên bên phía NIP là rất là cao. Bây giờ chúng ta cũng đến với round thi đấu mà Arsenal họ eco gần như là trắng hoàn toàn. Đây sẽ là cơ hội để lên round thắng thứ 4 dành cho các thành viên của NIP. Và map thi đấu Vertigo này thì theo cá nhân mình theo dõi những trận thi đấu ở bên phía T-Side cũng là lợi thế hơn rất nhiều. Trận thi đấu trước đó thì các bạn có theo dõi, đó là Vitality với cả các thành viên của bên phía team trên team gì cả. Mình tiếc lâu quá mình không nhớ Vitality là cái team nào nữa. Ở Godsend anh ạ. Đúng rồi, Godsend. Nhưng mà Vitality họ vẫn comeback được trong map điều Vertigo mặc dù họ bị dẫn trước. Phải nói là rất hay. Một cái góc bút khá là dị đến từ Magix Boy. Liệu có mạng nào hay không đây? Nhìn thấy vị trí của một người rồi. Rex bắn nhau rất nhiều, tuy có mạng của Magix Boy. Vậy bóng xe A, Arsenal đang stack đến 4 người. Liệu NIP có quyết định đâm đầu vào đây hay không? Sẽ là rất nguy hiểm. Trên tay của bên phía Arsenal vẫn còn 3 khẩu triple cơ. Vâng, nói gì thì nói thì Arsenal họ vẫn đang là một trong những cái tên mà được rất nhiều. Bây giờ thì Red headshot thành công chứ của Dupri. Lợi thế quá lớn dành cho thành viên của NIP rồi. Đây sẽ là round thắng thứ 4 và Arsenal họ đang muốn bắt súng đối phương. Lượng tiền trên người của NIP đang là khá nhiều và thắng round này thì nó lại còn càng nhiều hơn nữa. Arsenal round sau sẽ rơi vào round thi đấu yếu tiền vì họ sẽ full buy. Một key round phải đối mặt. Tỷ số là 4-1 rồi, khởi đầu khá tốt dành cho NIP. Và trong round thi đấu tiếp theo, Arsenal họ sẽ full buy, họ sẽ làm gì đây? Round thi đấu sau Arsenal họ full buy bình thường nhưng mà lượng tiền của họ sẽ rất yếu và nếu họ để thua thì chắc chắn họ sẽ tiếp tục phải half buy. Như vậy thì sẽ khả năng cao NIP họ 6. Mọi thứ đang khá là khó với tiền nhiều quá, tiền nhiều quá mình đứng im tại chỗ luôn. Ông ấy chết vì bom đúng không? Đúng rồi. Bom nổ chết, nhưng mà đúng là tiền nhiều quá mà cố tình chết để đối phương vứt scout đi. Đấy, nhặt phổi lại. Hợp lý. Bây giờ tôi mua luôn. Mình là người có tiền mà. Tầm này thì vứt đi khẩu scout quan trọng gì. Và bây giờ thì bên phía của Arsenal họ sẽ full buy. Divide đã lên cho mình một khẩu orb rồi. Và trong round thi đấu này, bên phía của Arsenal họ không có kit, chỉ có những quả bom mà thôi. Cần phải cố gắng đến từ các thành viên của Arsenal nhiều hơn. Bây giờ thì Divide đang giữ bom ra. Và rất may là các thành viên của NIP họ chưa tiếp cận gần với cái vị trí ngắm của Divide. Có vẻ như Zipex vừa ăn một quả nết vào người thì phải đến Divide bắn trượt. Rất hiếm khi thấy Divide bắn trượt và chết tới tay của Rex rồi. Divide đang làm cái gì vậy? Quá là khó khăn cho bên phía của Arsenal. 4vs5. Lợi thế đang dần dần mất đi cho bên phía của Arsenal. Lượng bom của họ cũng không còn là nhiều nữa. Vâng, bây giờ bên phía của Arsenal họ đang rơi vào tình thế thiệt thòi hơn về số lượng người. Cần phải có tình huống chết kill ở đây. Ở khu vực mid thì Magix Boy đang làm chủ tình hình. Và trong khu bom side về, còn đó là sự hiện của Dupri nữa. Bây giờ thì các thành viên của NIP họ sẽ có một sự lựa chọn nào đây?
có đổi hướng sang khu vực bom site B hay không? Giống trong round thi đấu Piston, nhưng giờ thì Dupri bắt được Lofsky rồi. Khu vực bom site B đang tiếp cận gần hơn tới từ NIP và Archalit. Họ vẫn đang rất tin tưởng vào tài bắn súng này của Dupri. Nhưng ở đây có thêm vị trí của Magis back về hỗ trợ, Zipback không được chết. Phát để đi vị trí của Lekro rồi. Nhưng tất nhiên ở back về ngay sẽ làm tình huống set full bài bóng CB đến từ NIP. 2v3 trong một bóng CB sẽ xử lý như nào đây? Dupri nằm xuống dưới tay của Lekro, chỉ có một mình Magis Boy mà thôi. Magis Boy cũng chỉ có được 1 mạng. Rồi bây giờ NIP họ đã chiếm được hoàn toàn bóng CB rồi. Một mình Zipback với cả Clavel không có kit, họ sẽ xử lý như nào đây? 2v3 chỉ cần Zipback nằm xuống trong tình huống này thôi thì vị trí của Clavel sẽ đi xếp súng. Chúng ta sẽ cùng chờ đợi pha retake bomb này, không hề có kit trên người của Archalit đâu. Đây sẽ là round thắng thứ 5 rồi cho Archalit. Không, xin lỗi bạn, là round thắng thứ 5 dành cho bên phía ngoài này. Vì vừa rồi Rest đã có cho mình đó là triple kill. 5-1 dành cho NIP rồi. Quá khó. Chú chó thắng từ Rex 11-1. Trời ạ, map thi đấu phải gọi là Rex đang quá bay. Cứ liên tục là bắn vào mồm Divide này, xong rồi lại quay sang bóng side B thì lại clear hoàn toàn bóng side B. Nhìn cái tên team này với cả cái tỷ số này anh thấy không quen thật sự, anh mới đọc nhầm. Bình thường là 5-1 cho Archalit đấy, nhưng mà bây giờ là 5-1 cho NIP rồi. Và bây giờ đúng như tôi nói là Archalit họ buộc phải half buy trong cái round thi đấu này. Lượng tiền là không nhiều đâu mà, cứ thua một round là phải half buy một round mà thôi. Đây Knock vừa có mạng của Clavel rồi. Vâng, với tình thế này thì bên phía của Archalit họ có cơ hội thắng trong round thi đấu half buy nha. Magix Boy và Clavel, chính xác là Magix Boy. Cùng với đó là Zipnik đã có cho mình một mạng, nhưng Flopsky headshot thành công của Dupri. 3vs3, Magix Boy vẫn còn đó là khẩu Digo và Giáp. Nhưng đây là tình huống Lekro đang có ý đồ chặn đầu. Lekro headshot được Zipnik rồi. Một tình thế quá lớn dành cho các thành viên của bên phía NIP. Nhưng Magix đổi một cái đầu ở đây vẫn đang là 2vs2. Cơ hội nào để cho bên phía Archalit? Divide đang có một tình huống móc cũng khá là chí mạng. Nhưng mà Magix Boy thì đã yếu máu rồi. Divide sẽ là key player trong tình huống này nếu như Archalit họ muốn clutch. Nhưng mà không, Twist kê lại quá chắc chắn đến một khẩu SG. Không còn cơ hội cho Magix Boy rồi, buộc phải đi xếp súng mà thôi. Vậy là round thiếu chiến thắng thứ 6 dành cho bên phía của NIP. 6-1. Một bộ mặt phải gọi là cực kỳ áp đảo ở trong map thiếu Vertigo này. 6-1 dành cho bên phía của NIP. Và trong round thi đấu tiếp theo thì Archalit họ sẽ có round thi đấu full buy. Round thi đấu full buy và Archalit họ bắt buộc phải thắng. Nhưng mà sang bên phía T-side thì anh nghĩ Archalit họ sẽ bắn tốt hơn. Em mong là như vậy. Map thi đấu này thì T-side bắn anh nghĩ sẽ là tốt hơn thôi. Bởi vì cũng đã có những trận thi đấu gần đây nhất, đó là trận thi đấu diễn ra giữa Archalit và Fnatic. Một trận thi đấu mà Fnatic họ dẫn, sau đó Archalit comeback ở bên phía T-side và đó thắng luôn. Cũng là map điều Vertigo vào bên phía T-side. Nhưng mà đấy là cái hồi mà Archalit chưa bị áp đảo với Navi. Có vẻ Archalit họ vẫn đang bị ám ảnh thì phải. Bây giờ liên tục là thua đậm trong những cái trận đấu tiếp theo này. IP thì họ cũng đang có một phong độ cũng phải gọi là khá tốt khi họ vừa lọt vào top 4 của vòng loại Minor World Qualifier khu vực châu Âu. Và như vậy họ sẽ có slot đi vào vòng Minor để nuôi hy vọng có mặt ở trong Major. Bây giờ chúng ta quay lại ra thiểu số 8. Zipback vừa làm gì đấy kia, còn có 2 máu mà thôi, có vẻ như là bị spam ở khu vực ngách thì phải. Round thi đấu này thì Archalit Zipnik cũng đang yếu máu rồi. Và chỉ còn đó là 2 HP thôi. Full net của năm 3 tới từ NIP. Một trong những map thi đấu bắn nhau tầm xa rất nhiều, nhưng Lekro lại headshot được Divide. Chuyện gì đang xảy ra đây? Một đổi một tới từ Clavel cũng như là Knock. Tình huống vẫn đang là 3vs4 dành ở bên phía của NIP. Archalit họ đang gặp rất nhiều vất vả. Đúng là không thể tin được Archalit họ đang làm những cái gì ở trong thời gian gần đây. Vẫn sẽ là một round thắng dành cho bên phía NIP vì mà Archalit cần phải có đua móc máy tốt tới từ vị trí của Dupri. Ở trên side Zipback chỉ có nó là 2 máu mà thôi, không khác gì là đang chấp một người cả, nhưng Dupri cần phải móc nhanh hơn. Đây xem từ móc cực kỳ chí mạng. Dupri có cho mình 1 mạng, không có hoặc không có 2 mạng rồi. Twist đã back up kịp thời cho người đồng đội của mình. Bây giờ 3vs2. Archalit thì khác gì chấp một người đâu khi Zipback đang thương binh bệnh binh toàn tập rồi. Với tình huống móc máy vừa rồi thì chắc chắn là bên phía NIP họ biết rằng là khu bom side B đã clear. Và giờ thì thôi xong, Lekro đang có góc đứng cực kỳ đẹp rồi. Chúng ta sẽ cùng xem nào với cái vị trí đứng này của Lekro. Một vị trí đứng để có thể ke đối phương backside
nhưng vẫn có thể quay trở về bom xa và bom đặt vào B thành công rồi. Ôi, vậy là chắc chắn là một round thi đấu chiến thắng dành cho bên phía của NIP rồi. Lekro đang đứng ở vị trí quá là chí mạng. Magix với cả Zipek 2 máu chắc chắn là phải đi xếp súng mà thôi. Xếp 2 khẩu súng này round sau vẫn full buy được. Divide vẫn còn tiền. Cùng với đó thì Magix Boy có thể lên cho mình được một khẩu súng nữa, vì cái loss bonus đang là khá cao. Drop cho những người đồng đội của mình thêm một M4 và Clavel có thể sẽ bắn một khẩu UMP 45, một vũ khí rất ưa thích của Clavel. Cái thời mà anh Bowman hâm mộ Nip thì Nip chả bao giờ bắn được như này. Cái lúc mà anh Bowman đổi sang cổ vũ G2 thì Nip lại bắn cực kinh. Nhưng mà G2 bắn cực kinh. G2 vừa ăn hành 02, 03 của nhưng mà vẫn vào được chung kết đúng không? Vẫn vào được chung kết, lâu lắm rồi còn thấy G2 vào chung kết đâu. Chính sao? Hợp lý không? Nói gì NIP đây là lineup mới. Không, nhưng mà anh thấy không, Bowman hâm mộ NIP từ những năm 2013, 2014. Xong giờ đến lúc mà vừa bỏ hâm mộ phát NIP bắn kinh luôn. Thì bởi vì Bowman hâm mộ những player cũ của NIP, còn bây giờ làm gì còn ông nào, đúng không? Em nhìn xem làm gì còn ông nào đâu. NIP còn này là Lekro với cả Rex. Đây là NIP 4.0. Đấy, còn ngày xưa là NIP 2.0 thôi. Giờ thì chúng ta sẽ đến với round thi đấu thứ 9, khi mà các thành viên của bên phía team Archali họ full buy và tiếp tục là một key round. Nếu như thua key round này thì khó hơn bao giờ hết nha. Nhưng Divide có một góc kê học cực kỳ chuẩn, headshot được Trish và cả Magix Boy cũng thành công đi vị trí của Lekro. 3vs5 rồi. Lâu lắm rồi tôi mới thấy rằng Archali họ dẫn người như thế này. Vâng, và lâu lắm rồi em mới thấy là Divide có mạng. Khi mà bây giờ Divide có cho mình mạng đầu tiên rồi, 1-6 sẽ là tín hiệu tốt đẹp dành cho bên phía của Archali thôi. Bây giờ thì NIP họ đang muốn boost người ở khu vực B-Ram. Liệu có pick ai không đây? Dupri hơi tò mò một chút, còn ngay cho mình 13 máu sẽ là phải sủi về mà thôi. Bom side B đang có. Như vậy thì Dupri không thể sủi được khỏi quả lửa của Blobsky. Và bây giờ thì bom side B chỉ còn đó là vị trí của Clavel thôi, và thêm một sự hỗ trợ của Magix Boy ở vùng mid nữa. Và bắt đầu trả bom vào cục bom side B rồi. NIP họ đánh tổng lực của B khi đội hình của bên phía team Archali cũng đang dồn hết về B, nhưng Zip định bị headshot bởi nặng. Trong bom side Clavel cần phải đổi ít nhất là 2. Vào bom rồi, Clavel headshot 1, nhưng Rest là người đổi mạng thành công. Một góc kê off cực kỳ chí mạng. Divide liệu có mạng ở đây không đây? Một mạng dành cho Divide và một vs2. Knock liệu có thể clutch thành công thì thời gian đang còn là 35 giây. Khả năng clutch là có cho bên phía Knock. Không, Magix đã kết thúc ngay đi mạng của anh chàng này. Vậy là round thắng thứ 2 dành cho bên phía của Archali. Nhưng mà cái round vừa rồi điển hình cho việc là Archali đang có phong độ không tốt, khi mà họ bắn rất đông người khu vực bóng side B. Clavel ở trong khu vực bóng side có một góc kê rất đẹp nhá. Để ý là Clavel có một góc kê vào mặt đối phương rất đẹp nhưng lại bắn trượt hoàn toàn. Thế ngay lập tức bị bắn vào mồm luôn. Không, nhưng mà đổi một rồi mà em, đổi một lộ vị trí là đối phương biết đặt tầm ngay. Đó cũng không thể trách được cái vị trí của Clavel đâu. Khi mà Clavel đứng góc đấy là đổi được 1 là quá thành công rồi. Có một góc kế trước đổi 2 nhưng mà đối phương biết góc đặt tầm rồi. Và giờ thì quay trở lại với round thi đấu thứ 10. Cái lượng tiền của bên phía team NIP họ đang là quá nhiều. Còn với Archali thì những round đấu này cực kỳ vất vả và khó khăn. Lại là một góc đứng quen thuộc nữa của Zipnik. Nhưng NIP họ có biết cái góc đứng này không? Tôi nghĩ là biết rồi, spam rồi. Red nào chuẩn bị có những tình huống lách ra vào mua bảng, nhưng quả lửa đã dồn đối phương trở về để giữ vị trí Zipnik. Bây giờ thì Zipnik không bắn chết ai cả và thậm chí là bị ag bởi Red luôn. Lợi thế lại xuất hiện dành cho NIP rồi. Archali tactic của họ là ổn đến tay của họ thì không ổn một tí nào. Divide cần để first pick được thêm một người nữa để mang về lợi thế, đúng hơn là để cân bằng được lợi thế cho team của mình. Giờ thì với cái khẩu off này thì rất khó cho Divide có thể repick được. Thì Twist cũng là một player bắn off phải gọi là thượng hạng. Bây giờ thì Archali họ đang dồn đội hình của mình về khu vực bom xe A là đông hơn. Nhưng hãy cùng xem khi mà cái lối chơi hiện giờ Archali họ đang bị đối phương ép nó thì khó rất nhiều. Và sẽ là một tình huống di chuyển đến bom A nữa. Divide cần một tỏa sáng trong cái tình huống này, và trên người anh đang làm khổ off. NIP 5vs4 lượng bom là có. Họ sẽ chọn cho mình quyết định di chuyển như thế nào đây? Thời gian chỉ còn lại là 30 giây thôi với NIP nên đẩy nhanh nhịp độ của round thi đấu này hơn. Khẩu off này của Divide rất dễ sẽ có một màng.
Và Angelit họ đang bắt đầu trả bom rồi, vẫn có lửa nhưng Dupri làm một. Divide kết thúc level, góc nướng thuộc level là rất đẹp, không có double kill nhưng cũng kịp bắn yếu đi vị trí của Blomsky. Bây giờ thì Divide lộ ra vị trí của mình rồi, cần ngộ giá nhưng đó lại là bắn trượt Divide. Ngày hôm nay Divide đang bắn trượt rất nhiều, 1v1 rồi, lượng máu của Blomsky là yếu. Và bây giờ thì Blomsky có một góc kề trước, tỷ số vẫn sẽ là 3-7 dành cho Angelit. Một round thi đấu quá là thot team đến từ bên phía của Angelit. Họ stack đến 3 người không có bonsai an nhưng vẫn chết hết. Và để cho NMP thậm chí là có lợi thế sau khi đặt bom cơ. 2v1 rất may là Magix đã có mặt kịp thời. Divide đang bắn cái gì này? Tại sao lại bắn trượt trong một cái tình huống như vậy? Ta hãy cùng xem lại tình huống bắn của các thành viên bên phía của NIP. Rất cố gắng. Divide lại là một tình huống bắn trượt nguy hiểm nữa. Nhưng rất may cái tên sống cuối cùng là Magix Boy. Một trong những player bắn nhau rất ghê. Và round thi đấu này vẫn chưa yếu tiền tới từ NIP. Họ vẫn có thể full buy được trong một round thi đấu nữa nếu như họ để thua. Còn với các thành viên của Angelit thì tạm thời vẫn là một round thi đấu yếu tiền, vẫn là một round. Divide vẫn muốn tò mò khu vực Ram này, nhưng mà một quả smoke đã che đi hoàn toàn tầm nhìn rồi. Thế là rất khó khăn. Divide không nên tò mò khi mà đang chốc như vậy. Divide có cho mình một mạng dù đang bị trắng xóa. Rake cung trắng và cả hai cùng trắng, và tốt nhất là nên back về. Rất may là quả smoke vừa rồi cũng là quả smoke cứu cánh dành cho vị trí của Divide. Mình cùng nhau trắng nha. Trắng cả hai, rất may cho Divide. Nếu như tình huống đấy mà Res không trắng thì đúng là chắc chắn được Divide bị hạ gục rồi. Trong bom side B, Dupri chỉ có MP9 thôi, cần phải có tình huống nhóc nhá là tốt. Và đây, Dupri đã phát hiện ra được đối phương rồi, trả ra quả smoke hợp lý. Và tình hình hiện tại thì bom side A vẫn đang bị tiến công vào tới từ các thành viên của bên phía team NIP. Lợi thế hơn người đã xuất hiện rồi, Angelit họ có thể câu kéo được round thắng tiếp theo dành cho team của mình hay không? Divide không nên tò mò nha, vì đang có một cổ ọp của Twist kê thẳng vào. Bây giờ Twist bắt đi được vị trí của Zipback rồi. Divide cũng yếu máu về quả nết. Và bây giờ sẽ xử lý như nào đây? Divide tốt nhất là không nên tò mò. Nếu mà chết thì Bossea sẽ hoàn toàn clear. Bây giờ Twist nhìn thấy thêm một vị trí nữa của bên phía Angelit. Divide cũng có một góc cây rất đẹp. Trời, Divide đang làm cái gì vậy? Twist bắn ngay vào mặt rồi. Bây giờ Plopsky cũng có mạng của Level. Một mình mà cùng chết bởi Red sau khi bị spam qua smoke. Các thành viên của Angelit họ đang làm cái gì vậy? Không thể tin nổi. Đó là những tình huống mà NIP họ đang fly in the sky rồi. Sky ơi! NIP phải nói rằng là ngày hôm nay NIP đang bắn quá bay. Và Angelit thêm một lần nữa họ để thua trong round thi đấu này. Và tỷ số sẽ là 8-3. NIP họ đang bắn cực kỳ tốt trong map thi đấu pick của mình. Làm em nhớ đến một câu nói của anh Bomman: bắn thế này thì mất hết. Mất hết. Divide, tôi không thể tin là Divide có thể bắn trượt trong cái tình huống như vậy. Nhìn thấy chân của Twist trước nhá, mà Twist giạt ra cũng không phải là nhanh quá nhưng bắn trượt. Và cuối cùng là bị đục xuyên qua tường vào đầu luôn. Để Dupri một khẩu MP9 thì làm được cái gì đây? Với cái tình hình này thì anh nghĩ trận đấu của chúng ta sẽ có 3 map. Em nghĩ như thế không? Em nghĩ khả năng map 1 là NIP có thể thắng được. Map 2 của chúng ta là map của Overpass. Map thi đấu mà NIP cũng biết chơi nha. Vớ vẩn là 2-0 NIP. Bởi vì là NIP họ cũng bắn được Overpass mà. Divide thêm một lần nữa lại mắc sai lầm. Có vẻ như là Tom Cruise đang chơi máy của Divide rồi, cần phải trả máy ngay. Tom Cruise bắn còn kinh hơn. Em nghĩ như nào? Công nhận bắn Divide bắn này có vẻ không quen, em thật sự là không quen. Zipback thọt thì còn có lý, Divide mà bắn này thì đúng là mất hết. Giờ sẽ là một round thi đấu mà bên phía của Angelit họ yếu tiền. Đây là một round đầu yếu tiền và NIP họ đang có những di chuyển sang mid, stack đến 3 mid nhưng Res vẫn kết tục đi vị trí của Magix Boy. Thêm một tình huống xuất hiện đầu ra, Res đang có cho mình đó là double kill. Vẫn còn Glavel, vẫn còn đó là vị trí của một player đằng sau, đó là Zipnik nữa. Nhưng chỉ là những khẩu USP mà thôi. Dupri xếp được súng trong round thi đấu vừa rồi, nhưng khẩu súng này có lẽ không phát huy quá nhiều tác dụng. Tình huống là 3vs5, tràn hết ra mid tới từ bên phía Angelit rồi và NIP họ vẫn đang rất bình tĩnh. Vâng, Zipnik yếu máu, Level vẫn chưa hề lộ ra. Góc đứng này Level liệu có ai check hay không? Em nghĩ là không, bởi vì Angelit họ vừa chết 2 người đây rồi và đúng là như vậy. Nhưng màLecro bắn ngay vào mặt của Level, rất khó với một khẩu USP. Bắn vào đầu nhưng mà khẩu USP bắn vào giáp 2 là không đủ. Và bây giờ thì NIP họ sẽ rồng rắn lên mây cáo nhau vào khu Bonsea mà thôi. Biết là mid 2 người rồi. Angelit có một chút sự vất vả ở trong cái map thi đấu này. Họ đang là player đứng vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng HLTV.
vẻ cái này là khả năng cao là Archelit sau khi đạt được quá nhiều vinh quang đang muốn nghỉ ngơi một thời gian thì phải. Thấy là Archelit phong độ đang không được tốt, hơn là không đúng với phong độ như thời đỉnh cao nữa. Hiện một bộ mặt hoàn toàn khác rồi. Và thậm chí là còn vừa bị Na'Vi đẩy xuống vị trí thứ 2. Rồi top 1 thế giới đang là Na'Vi. Ngày mai thì Na'Vi sẽ có trận thi đấu đầu tiên tại ESL Pro League Season 11. Cuối cùng thì vị trí của Plowski cũng bị cùng với Zimnik. Từ lúc mà Archelit họ đổi đồng phục ấy, có một dòng chữ ở Play Responsibility. Anh thấy toàn thua thôi. Để chơi trên áo mấy ông ấy ghi là chơi có trách nhiệm, nhưng mà lại chẳng có trách nhiệm gì cả. Vâng, một cái fact khá hay trên màn hình của quý vị đó là trong 6 tháng gần nhất tại các giải LAN lớn thì Divide là người có lượng frag với khẩu ọp nhiều thứ 3, 516 frag. Khá là ấn tượng đến từ vị trí của Divide. Có lẽ là chỉ nằm sau vị trí của Simple cũng là Zai U mà thôi. Bây giờ chúng ta còn đến với round thi đấu thứ 12. Round thi đấu mà bên phía Archelit họ quyết định lên cho mình một setup double up. Dupri bắn ọc không giáp. Còn bên phía NIP vẫn là rất đầy đủ súng ống và bom mìn mà thôi. Lại một kill round nữa. Và Dupri, ui, chuyện gì vừa xảy ra khi mà cả Dupri và cả Claymore nhiều máu kia. Có vẻ như là một đứa đục ọp của Trish. Red đã hạ gục được Claymore bằng quả net rồi. Không thể tin nổi là NIP họ đang bắn là cực kỳ bay. Chuyện gì đang xảy ra đây và Archelit họ lại rơi vào thế yếu người. Yếu luôn cả máu nha. Bây giờ Magus buộc phải back về boss B để hỗ trợ. Nhìn thấy vị trí của Polski bắn ra được. Trời ơi, hết đạn trời ơi, Magus Boy làm cái gì vậy? Trời ơi, bà Việt Nam. Dupri kịp đổi cho mình một mạng, nhưng liệu như vậy là có đủ hay không? Khi đang một mình quẩy gục bóng xe B, có vẻ như bị bao vây rồi, nhưng các thành viên về phía NIP họ đang muốn di chuyển lên khu vực bóng xe A. 3 vs 4 và Legro đang có một pha di chuyển là cực kỳ tốt. Nhưng Zipnik ở trong khu vực bonsai B đã bị áp gục bởi Trish rồi. Và chỉ còn lại đó là bộ đôi Device cũng như là Dupri với 2 khẩu hộp thôi. 2 khẩu hộp này liệu có làm tất được hay không? Legro lại còn móc sau nữa thì thôi xong rồi. Dấu chấm hết dành cho một đôi Device cũng như là Dupri ở đây. Lộ vị trí của mình ra, Dupri nằm xuống 1 vs 4 Device. Đây không phải là map thiếu Inferno nên sẽ không có cơ hội cho Device đâu. Zip Archelit, một round thi đấu mà chúng ta điển hình thấy được cái sự bối rối trong cái cách thi đấu của bên phía của Archelit. Mà cái Boy đẩy ra xong bắn hết đạn đã cực khá là nhà quê đến từ Magus Boy. Một round đấu mà NIP họ lại giành chiến thắng. Có vẻ như Archelit họ đang, em biết là họ đang làm gì không? Họ đang tập thể dục buổi sáng. Đấy, bây giờ là 4 giờ sáng rồi. Tầm này là phải nhảy nhót tí để tập thể dục. Em không nghĩ đây là tập thể dục đâu, đây là tập dưỡng sinh thì có. Quay trở lại với round thi đấu thứ 14, lại là Archelit hiện lên bảng điểm số khi mà Plowski headshot thành công vị trí của Dupri. Magus Boy là thí sinh tiếp theo. Rest lại như là người có mạng rồi, tình huống đang là 3 vs 5. Nếu như mà Archelit họ sang bên phía T-side thì họ cần phải chơi giống y hệt như cách mà NIP đang làm. Mà thi đấu mà NIP đang giành toàn bộ lợi thế. Tỷ số bây giờ có thể sẽ làm được 3 ngày. Vâng, không phải có thể là chắc chắn. Nếu như Archelit cứ bắn như này thì khả năng cao là không có hy vọng nào cả. Và bây giờ mấy ông này phong độ như này mà cứ đòi vác Deagle ra bắn nhau thì đúng là chỉ có tự sát mà thôi. Clavo vẫn đang muốn tò mò sau quả smoke, muốn bắt súng. Nhưng mà bắt thì để làm cái gì khi lượng tiền của NIP đang là quá nhiều. Họ có thể bao cả Archelit trong 2 round ở dưới luôn chứ. Lượng tiền họ là rất nhiều. Nhưng quan trọng nhất thì Archelit họ nên thắng round thi đấu thứ 15. Thì sang bên phía T-side mọi thứ sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Và họ cũng cần phải chơi giống như cách mà NIP đang làm. Dẫn 10 round đấu, dẫn 11 round đấu. Chính tình chỉ đủ cho mình một bảng lên của kia cho mình bài. Tỷ số là 11-3. Khoảng cách bây giờ đang là 8 round, 11 cho NIP và 3 round cho Archelit. Trận đấu này thì Nock đang không cần phải chơi game. Khi mà Rex cũng như là Plowski đang bắn quá tốt, 17-15 frag, hơn toàn bộ bên phía Archelit luôn. Họ chỉ có đúng vị trí của Magus là lên được 2 con số, chứng tỏ một map thi đấu quá tệ đến từ cả 4 player của bên phía Archelit. Bây giờ sẽ là round đấu full buy cuối cùng của lượt first half.
full time trong map thi đấu này. Rất đen thì nhìn thấy nhưng mà đẩy nhót và ngay lập tức bị bắt lại. Vâng, sống chỉ được một lần mà thôi. Nhưng Rex ở đây có cho mình một cái double kill. Vâng, các thành viên Archelit tại sao lại đẩy ra như vậy? Đối đầu với SG M4 đối đầu với SG thì gần như là không thể rồi, lại còn ở tầm xa nữa. Cơ hội nào đây? Level đang muốn đẩy đi để lấy lại lợi thế nhưng các thành viên NIP họ đang di chuyển đến khu vực bonsai B cơ. Đúng là như vậy rồi. Rất nhiều các player đang bên phía NIP đang di chuyển lên ở khu vực này. Booking có một mạng, liệu có đủ hay không đây khi mà bên phía của NIP họ đang có đến 3 người ở bonsai B. Smoke che rất kỹ bonsai B và tình huống retake bomb này có vẻ như tỷ số sẽ là 12-3. Không hề có kit, Dupri đang ra rồi và Plowski headshot thành công. Chỉ còn lại một mình level 1v3 mà thôi. Ngày hôm nay, Res đang là một player bắn cực kỳ tốt về phía của NIP. Level đổi 1 rồi, 1v2, không còn thời gian nữa. Và giờ thì đó là dấu chấm hết dành cho level 12-3 nghiêng về bên phía của NIP. 12-3, cái tỷ số quá là khó tin trong map thi đấu đầu tiên này. Vâng, và chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong ít phút và sẽ quay trở lại ở lượt thi đấu second half. Like a fire in the eye of a hurricane. Always told, stay in line, be alright, better play it safe. I walk a different path, nothing can hold me back. I've passed the point of no return, something is calling me, it's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Fly so high they can't touch us. So top notch, none above us. We done came so far, now we up now. Had a vision, stuck to it, never back down. Never had much, now we own the whole thing. Spread it all around the world, watch it all change. Came alive, now they all see the greatness. Light shine so high they can't take it. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. I walk a different path, nothing can hold me back. I passed the point of no return, something is calling me, it's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Còn bây giờ chúng ta quay trở lại với lượt second half của map đầu tiên, map Vertigo. Và thêm một cái fact nữa trên màn hình quý vị. Bây giờ là cả 5 thành viên của đội tuyển NIP, họ đã chơi với nhau 13 trận tại các giải LAN. Họ thua tới 9 map ơi. Tức là tỷ lệ thua lên tới 64%. Đúng rồi. NIP họ bắn phong độ không tốt mà.
Nhưng mà đây là một cái sự hiện tốt nên là đơn giản ban tổ chức chiếu làm cái phách như vậy thôi. Và rồi chúng ta sẽ cùng đến với round thi đấu Piston. Liệu Archery có thể comeback được trong cái trận thi đấu này hay không? Hay là sẽ cố gắng là kéo round thi đấu nào cái round thi đấu đấy? Comeback được hay không thì phụ thuộc vào vị trí của người đứng thứ tư đây kìa. Thành bại tại Divide năm 12 này thì cũng là khó. Nhưng mà Divide thậm chí còn là star player bên phía Archery cơ. Ngày hôm nay Divide bắn trượt bóng rất nhiều, nên đơn giản khi mà để cho NIP họ dẫn đến round thi đấu thứ 12 thì Divide bắn lỗi, bắn trượt cực kỳ nhiều trong những round thi đấu mà có off ở trên tay. Vẫn chưa hề có hình ảnh của Pistol Round mà chúng ta đang nhìn lại một chút cái chỉ số ở trong cái lượt thi đấu đầu tiên vừa rồi. NIP chỉ cần có 2 người chơi game thôi là đã có thể vượt trội hoàn toàn so với người bên phía của Archery. Drake với Plopsky 19-17 mạng. Giờ thì chúng ta sẽ đến với Pistol Round thôi. Và map thi đấu Vertigo này thì tôi nghĩ rằng là T-side thì các player họ sẽ được thẳng xích để có thể tỏa sáng hơn. Chúng ta sẽ cùng xem là Divide sẽ làm gì. Và bây giờ một cái phong cách lên đồ rất quen thuộc với Archery, cực kỳ bài vở luôn. Có 3 quả smoke và 2 quả lửa. Họ sẽ sử dụng như thế nào đây? Đang có vẻ như đang quắc lên khu vực bom xe A rồi. Rất từ tốn. Sẽ là tiếng set phun bài bom xe A. Bên phía của NIP họ đang solo chỉ một mình vị trí của Knock mà thôi. Bắn nhau tay to tới các thành viên của NIP là dễ hiểu. Observer đang làm việc cật lực. Đá map là cực kỳ nhiều tới từ Observer. Mắt lìa lăng tận vậy. Vâng, giờ thì Red lên shot thành công đi vị trí của Dupri. Lợi thế lại dành cho các thành viên của bên phía team NIP rồi. Dupri kê trước vẫn bị Rex bắn vào mồm. Tôi cũng không hiểu các thành viên Archery họ đang liệu có thể comeback được hay không. Nếu mà cứ bắn như này thì rất là khó. Đưa tràn vào khu bom xe rồi đặt được bom sẽ làm tiếng retake 5vs4 dành cho bên phía của NIP. Đặt được bom rồi thì Archery họ sẽ bình tĩnh hơn. Và Red đang có tiếng móc sau. Cùng với đó là thêm sự hiện của cả một người đồng đội nữa. Nhưng Magix Boy không được phép nằm xuống. Magix Boy đang quá chớp và Red headshot thành công với Magix Boy. Divide! Nhưng mà Clavel cũng như là Zipnik vẫn headshot được player ở bên phía team NIP. Clavel có thêm một đầu nữa và cuối cùng đó là round thắng dành cho Archery. Triple kill. Divide một tiếng tấu 2 kinh điển đến từ cả hai player. Rất may là Clavel đã có bắt kịp thời. Divide đúng chốc rồi. Nhìn cách bắn như vậy đúng là chốc thật sự tới từ cái tên Divide. 4-12. Vào round thi đấu này NIP họ force buy ngay. Nhưng Pistol Round thì vẫn dành cho các thành viên của Archery rồi. Không hiểu là Emilia Hood, người yêu của Divide, tầm bổ anh chàng này kiểu gì để mà đến vào giải lại bắn kiểu này thì mất hết. Bây giờ thì Divide sử dụng cho mình đó là một khẩu UMP 45. Divide sẽ tanh lên đầu tiên. Có vẻ như trận thi đấu này Divide chốc nên anh đang xin đi đầu. Hãy để em cống hiến tất cả mạng sống này dành cho Archery. Và bên phía của NIP họ cũng Fox Spy với Deagle, CZ75 và cả Scout nữa. Còn bên phía NIP họ chỉ có 2 người trên khu vực bóng A mà thôi. Đó là vị trí của Rex cũng như là Nog. Nhà hai player này đang có một phong độ khá là tốt, có thể tin tưởng được. Và bây giờ NIP họ cần phải bách thêm một người nữa. Archery đang lộ ra hoàn toàn ý đồ đánh Nga rồi. Bây giờ thì ý đồ này liệu có bị dập tắt hay không? NIP họ cũng đang có thêm một sự hỗ trợ nữa ở bom sai rồi. Và sự lựa chọn của bên phía team Archery sẽ là khi mà Knock vừa bị Go Bang còn 55 HP, không hề có giáp trên người của Trish cũng như là Knock bắt đầu tràn lên cục bom dài, thời gian vẫn đang là còn nhiều. Và bây giờ thì một quả nét không đau cho lắm. Level Đại Lang là người di chuyển đầu tiên, một quả smoke one way. Red đang trốn cái quả smoke này, vẫn đó là mạng dành cho vị trí Level. Nhưng Knock lại đốt chết vì chữ Divide. Divide tôi không hiểu là anh đang xử lý như thế nào nữa, nhưng đặt được bom thành công dành cho các thành viên của Archery rồi. NIP họ quyết định đi xếp súng hay là retake của bom này đây. Tôi nghĩ rằng nếu mà để cho đối phương đặt được bom rồi thì NIP sẽ xếp súng. Xếp súng bắn round sau. Đúng là như vậy rồi. Những cái khẩu súng này thì rất khó để retake dù cho là trên người của Electro có kit. Những khẩu lục sẽ rất khó khi đối đầu với những khẩu Mark 10. Sẽ là hốt Teco rất dễ dàng nếu như NIP vẫn muốn di chuyển vào. Mà cũng sẽ có một góc kê khá đẹp. Bây giờ thì Magix Boy có cho mình đó là double kill. Chỉ còn lại Trish cũng như là Plopsky thôi. Săn thôi.
Vâng, Dupri nhảy bắn rất nhiều và đó là double kill dành cho Magix cũng như là Dupri. Round thắng thứ 5 trong Archelite rồi. Đây sẽ là round thi đấu eco tới từ NIP đang có cơ hội comeback là đây. Cơ hội comeback không phải bây giờ thì còn bao giờ nữa. Nhưng mà chúng ta cần thấy một bộ mặt khác đến từ Divide. Rất Divide bắn này kéo cho bom mang bắn còn đỡ hơn. Nếu như NIP giành chiến thắng trong map đầu tiên thì phần thắng 2-0 sẽ khoảng 40%, còn 60% còn lại sẽ là 2-1. Bởi vì Overpass là map pick của Archelite mà, nên là khó là để họ có thể để trôi mất cả hai cái map này đâu. Map Overpass là một trong những map đấu mà cần di chuyển cũng như là cần static nhiều. Vâng, vừa rồi thì số 8 của net của Zipnik cũng như là Divide vừa có cho mình đó là 2 mạng nhưng knock nổi 1. Magix Boy headshot đi vị trí của Nat. Klowski cũng bắn đinh luôn. Zipnik là người có mạng và chỉ có lại một mình vị trí của Lecro thôi. 1v4. Round thắng thứ 6 chắc chắn sẽ dành cho các thành viên của Archelite. Archelite bây giờ chỉ cần thắng key round và key round thì mới có thể comeback được. Liệu có thắng được hay không? Ta phải chờ ra buổi tiếp theo. Nhưng mà lại thấy round thi đấu vừa rồi NIP họ eco trắng hoàn toàn. Divide trên tay một khẩu AK bắn được 1, xong cuối cùng lại bị USP đấm vào mồm. Rất giống là những ngày mà anh em mình chơi game xong bị chốc ấy. Divide bị khắc chế bởi NIP. Lên off rồi nha. Chúng ta sẽ cùng xem liệu rằng có thay đổi khuôn mặt tới từ vị trí của Divide hay không. Off vẫn đang xuất hiện trên người của cả Knock nữa. Đây là một key round. NIP họ cần phải giành chiến thắng. Klowski lên cho mình một khẩu AUG. Bên phía NIP họ đang dồn đến 3 người ở khu vực Bosea. 3 đang ở meta trên cái map Vertigo thời điểm gần đây. Khi mà T-Side họ dồn rất nhiều người lên ở khu vực này. Còn Bosea B thì là dễ thủ hơn khá nhiều khi chỉ cần một quả smoke là chặn lại được khá rồi. Nên người ta thường dồn người về khu vực Bosea nhiều hơn. Divide là có vấn đề khá đẹp lên vị trí của Nó cần phải di chuyển cẩn thận nhưng đã có một quả smoke được trải ra rồi. Không có đổi mạng ở khu vực này. Bosea đang có quá nhiều sự xuất hiện của bên NIP nhưng Klowski bắt được vị trí của Dupri ở khu bonsai B rồi. Góc đứng của Klowski có AUG là rất lợi thế. Và bây giờ thì NIP họ vẫn thoải mái với vị trí của Klowski đang solo. Archelite lại phải chậm chân rồi. Và tôi đang thấy rằng round đầu thứ 13 rồi bên phía của NIP gần nhất không, bây giờ không thắng làm sao thắng được đây. Lại một lần nữa vị trí của Klowski bắn yếu quả net này. Một quả net vẫn chưa kết thúc đi vị trí của level vì bộ vẫn đang là 4v5. Nhưng mà vị trí của Klowski đang rất đẹp ở trong khu vực bonsai B. Archelite thì đang có 4 người ở khu vực này. Di chuyển lên như thế nào đây sẽ rất khó khi đang có bộ đồ của NIP bắn backup cho nhau. Kẹp chéo như vậy thì rất là khó. Mavis nhìn thấy một người ở mid nhưng nhảy lên nhảy về chúng tôi này, và đó là Rex có mạng. Klowski có cho mình một cái double kill trước khi nằm xuống với Divide. Được di chuyển đến khu vực bonsai B. Divide cần phải tỏa sáng trong tình huống này. Không phải bây giờ thì chả còn bao giờ nữa. Vâng, Divide rất may mắn là Trace bắn lối. Divide có mình thêm double kill ở đây. 2v4 và giờ thì nó là 1v2. Chỉ còn lại một mình Divide thôi. Bây giờ thì 11 giây, Divide đang ép gần hơn. Và giờ đi Divide. Đó là khẩu off của Nugget, sớt được Divide 6-13. Và NIP họ đang dẫn trước đối phương với khoảng cách là 7 round đầu. Lượng tiền vẫn còn để full buy cho round thi đấu này tới từ Archelite. Vâng, chiến thắng đang gần NIP hơn bao giờ hết trong round thi đấu đầu tiên này. Một key round đã thuộc về của họ rồi. Suýt chút nữa thì các thành viên của Archelite họ có một pha xử lý 2v5. Và chúng ta được thấy một cái fact để nói lên là cái phong độ thảm hại của Archelite trong cái năm 2020 này. Và bây giờ thì tình huống ở mid đang là Twitch hạ gục được level 4v5 ngay từ đầu round. First pick, họ bị first pick rất nhiều round đầu. Và bây giờ thì Archelite đang rơi vào tình thế cực kỳ bí bách rồi. Magix Boy cùng với đó là vị trí của những người đồng đội còn lại sẽ phải làm gì trong round tiếp theo này. Bây giờ thì Archelite họ cần phải làm một điều gì đó. Đang di chuyển gần hơn vào với cả khu vực bombsite B. Và cần phải có một tình huống kiểm soát mid tốt tới các thành viên của Archelite nữa cơ. Đúng là như vậy, nhưng Twitch vừa có mạng của Dupri rồi. Các thành viên của Archelite đang di chuyển cực kỳ rơi rạc. Có để Twitch hết first pick ở mid rồi lại bắt đầu ngồi ở khu vực bombsite B. Bây giờ sẽ di chuyển như thế nào khi lượng bom của bên phía Archelite chỉ còn đúng một quả smoke mà thôi. Và Việt Nam rất khó khi vẫn có vị trí của Lecro ở khu vực bao cát. Zipnik và vị trí của Magix cũng như là Divide. Rest đang có một góc kê đẹp, chỉ cần Divide nằm xuống thôi
thì bên phía của Archalit họ sẽ thua trong round thi đấu này luôn. Ở round sau thì lại là cực kỳ yếu tiền. Bây giờ thì đã có một góc kê chuẩn chỉ nhưng mà có thể là lỗi Divide headshot được red rồi. Thì đang là 3v4. Bây giờ thì cậu ọc lộ ra nhưng mà vị trí của Divide vẫn đeo của mình Trislet rồi, kết thúc điểm chịu Zipnik rồi. Chỉ còn lại đó là Magic Boy thôi. 1v4, cơ hội là không có. 14-6 dành cho NIP. 8 round thi đấu nữa cực kỳ khó khăn và round thi đấu này đang làm round đấu quá yếu tiền rồi. Và Archalit họ buộc phải sử dụng cho mình cái quyền tactical timeout đầu tiên. Khoảng cách đang là 8 round. Có vẻ như là Matthew đầu tiên đang gần thuộc về NIP hơn bao giờ hết. Khi mà round tiếp theo Archalit họ yếu tiền, cực kỳ yếu tiền thì đúng hơn. Map thi đấu sau của chúng ta sẽ là Overpass. Một map pick của bên phía team Archalit. Sẽ làm quyết định Fox buy luôn đến từ Archalit. Cũng là hợp lý thôi. Khi mà đối phương đã lên đến round thứ 14 rồi. Nick 3 đớt 2, Archalit 30 red. Sau đó Nick Vertigo. Nick đang là team Tôi cũng đang không hiểu tại sao Archalit không pick Nook luôn mà lại để cho đối phương pick Vertigo và sau đó ba luôn cả Nook. Và giờ thì sẽ làm round đấu cực kỳ quan trọng nha. Archalit thua round này thì có lẽ là dấu chấm hết dành cho họ luôn. Với cái lượng tiền đang có hiện giờ của NIP, họ đang rất thoải mái. Và sau một tình huống ép lửa trở về, hãy nhìn kìa, 4 người trong cuộc bom xe tới từ các thành viên của NIP. Một khẩu Mark 10 cùng với 3 khẩu DE đấu với 2 khẩu AWP phía NIP. Nghe là một câu chuyện hơi xa vời nha. Knock thì đang có một góc cực đẹp lên khu vực Rama. Bây giờ thì Archalit đang di chuyển lên nữa. Nó nhảy bắn nữa, nhảy khỏi quả smoke, nhìn thấy Playboy ngay lập tức flick được. Đó là một phong độ rất tốt đến từ NIP. Ở đây Rex vừa nằm xuống tay của Zipek rồi. 4v5, lợi thế về máu đang thuộc rất nhiều về bên phía của NIP. 4v4 và bây giờ thì các thành viên của team NIP họ cần phải retake quả bom này. Liệu có retake thành công hay không? Họ đang có lợi thế về súng ống cũng như là lượng máu của mình nữa. Họ có cả kit và rất nhiều flash ở trên người. Zipnik đã bị kê lại quả smoke và giờ thì Plowski headshot thành công đi anh ấy. Lộ vị trí rồi. Và bây giờ thì vẫn chưa hề có cú vỡ bom nào cả. Thời gian đang cận kề hơn bao giờ hết. Transfer là lỗi skill. Bây giờ thì Dupri băng qua smoke và đó là dấu chấm hết dành cho các thành viên của bên phía team Archalit. Thời gian đó là kịp rồi. 15-6 dành cho NIP trong những tình huống retake bom cận kề. Khoảng thời gian cuối cùng quá khó dành cho các thành viên của bên phía team Archalit. Một story rất buồn cười đến từ ESL. Các bạn nào hiểu tiếng Anh thì đọc, chứ tôi mà đọc lên thì nghe nó hơi củ chuối. Bây giờ chúng ta đến với có vẻ như round thiểu cuối cùng thì mà Archalit họ gần như không còn cơ hội nào trong cái map thiểu đầu tiên này cả. 6-15 rồi. Round thi đấu trước đặt được bom nhưng mà lại để đối phương retake thành công rất là khó khăn. Quá vất vả dành cho bên phía của Archalit trong trận thi đấu này. Khoảng cách 9 round đầu nữa, làm sao mà cứu lại được đây. Map thi đấu đầu tiên này sẽ là map thi đấu chắc chắn dành cho các thành viên bên phía team NIP rồi. Và Archalit phải cố gắng hơn trong round thi đấu tiếp theo. 1 đổi 1 tới từ Lecro cũng như là Zipnik. Nhưng khẩu học này của Knock kết thúc đi vài. Zipnik lại có cho mình cái mạng của Res nữa. Và bây giờ thì khẩu học của Knock cần phải thay đổi vị trí của mình. Trong bom Saya thì tạm thời chỉ còn lại một mình vị trí của Knock thôi. Nhưng khẩu học này của Knock có cái mạng của Magic Boy. Và tôi xong. Đây có vẻ dấu chấm hết khi quả net này cũng kết thúc luôn. Chưa rồi. Nhưng Knock lại có một mạng nữa. Zipnik chỉ còn lại là 10 HP thôi. Và đó là GG well play. 16-6 dành cho NIP trong map thi đấu này. Map pick của mình và NIP họ đèn nát đối phương. Và đây lại là Archalit nữa cơ. Đúng là một map thi đấu quá khó tin. Cảm xúc y hệt là trong map thi đấu đầu tiên trong trận đấu giữa Navi với cả Archalit ở EM Katowice. Không ai nghĩ là đối phương có thể có một màn trình diễn hủy diệt như vậy trước các thành viên của bên phía Archalit. Như vậy thì 1-0 dành cho Archalit chỉ là không có. Vâng, 1-0 dành cho các thành viên của NIP trong map thi đấu vừa rồi. Có lẽ là chúng ta sẽ
cùng nghỉ ngơi trong ít phút và sẽ gặp lại nhau ở trong map thi đấu thứ hai, đó chính là map thi đấu Overpass. Đúng rồi, và rất cảm ơn anh em khi mà 5 giờ sáng rồi thì chúng ta vẫn đang đồng hành cùng với nhau ở trong trận thi đấu này. Và bây giờ thì hãy cùng chờ đợi map thi đấu thứ hai sau ít phút nghỉ ngơi. Rez finds himself with 23 frags in that first map of this series. It's going to be Nip taking on Astralis. Nip finding a foothold here in this best of threes. They do pick up that first map of Vertigo. Welcome back, everybody. ESL Pro League Season 11 marching on right here in Cologne. We're here in the studios. And by we, I'm talking about Harry, Hugo, and myself. And I'm also talking about these two teams who, well, are not here, so to say, but they are certainly making some waves if you're a Nip fan. NIP are here. Hey, they may not be in the physical space that is Cologne, but they are showing up on the Pro League so far. And that's kind of what we wanted, not what we expected up against the big boys of Astralis. They may have had a rough start to the year in both Katowice and Blast, but boy, that was a drop-off that we did not expect. That being said, the question is it a one-map pony, or are they going to bounce back on Overpass? So we're looking at Rez clips right here, and there's certainly a reason for that. We're looking at Rez. I said 23 frags. He had 110 ADR. He was looking at himself with the most first kills, best rating. This guy had an answer for Astralis in the server, and I'm not sure how he found it. A lot of teams could never find that, but he did here. Yeah, I mean, the thing that was so impressive about this from Rez, and also I think alongside him was Plopsky up at the top of the board, is kind of how they worked together, like within the squad, and how they very much worked in tandem. You had Plopsky opening up a lot of these rounds and being the man to go in search of the entries and create that initial space. And then, you know, when he'd kind of done enough, when he kind of had his time, that's where Rez would come onto the scene, right, and be the man to close those rounds out that Plopsky kind of opened up for the squad. NIP really impressed me just then on Vertigo. I'm not going to lie. Like I can't wait now to see the rest of this series. And with Overpass next, the map that we know has been a staple of Astralis for a while. It's one that I think, you know, if you're NIP, you've got a lot of chance to go back and do your homework, study up, read up, be prepared heading into this second map. And so I still think that even though this should be an Astralis series, and even though Astralis should take Overpass,
a lot of this now comes down to how much effort NIP have put in. Yeah, and looking at the other side, we talked about it in the pre-show. We talked a little bit about, you know, the potential for using 2 ops over on the side of NIP. And I think that this map is going to give just a little bit more of that as evidence, at least. Of course, stacking up against Astralis, not going to be a great time regardless. But when you look at it, they could probably go about it a little bit more effectively here with the 2 ops. Yeah, well, you know, we kind of got to see it coming through at the end of Vertigo there, and I think, you know, Nork was like the real guy stepping up with it, but Twist certainly had, you know, like his couple of kills with the AWP. You're right, we didn't really get to see like the effectiveness of that. I still don't know if Overpass is going to be incredible for it. I think CT side, there's definitely some merit, you know, to them giving that a go. T side, it may be a little bit more limited. There's still ways you can definitely attempt it, right? But I don't know. Like Threat said, right, in that quote, he does very much assign the roles based on the map as opposed to the player. And so I wonder what the system is going to be for NIP on Overpass. I think jumping on that, though, the thing that is interesting coming into especially NIP in 2020, when we don't know exactly how they're going to play every map, it is a new roster of some in some formation, and with an AWP changing on every single map. Going into Overpass, which they played twice in 2020, both online, you can't really look at that if you're Astralis and take much away from it in qualifiers. So the question is, okay, which player is going to be using the AWP? How are they going to use it? At least for Astralis, when they play these top teams, they know what to expect. If you're versing Na'Vi, you know where Simple's going to be, you know what he's doing, but they don't know Nork, they don't know Twist, they have no idea where they're going to be on the map. Well, you should know Plopsky, because he was also part of that duo that we're talking about here with Rez that really put up some impressive numbers over on the side of Vertigo. Now, Plopsky, quite the storyline with this young man, and it's been pretty fun to watch him, I guess, mature and develop underneath the NIP banner. Yeah, without a doubt. I mean, been in this roster for a while now. One of the OGs, I guess. You know, we can be looking Crazy forward. times. Yeah, 5 that's years. Wild, man. NIP magic. Yeah, it stays. That you point to someone like Plopsky as well to kind of say that within the squad. I mean, yeah, it's wild. Where's Forrest? The fact that we live in a time where you can boot up and watch a squad of the old NIP playing with Guardian nowadays in 2020. I mean, it's just a wild time to be alive, right? I think Counter-Strike all across the world is in a very interesting place right now. Yeah, I mean, the whole world is in an interesting place. Yeah. Well, guys, I don't know, man. I mean, I'm pretty much speechless already when you think about this first map. I can see. It's gone very heavy-handedly in the side of NIP. This is not the showing that you would expect from Astralis. I think that we could all just sit here and agree the fact that they probably had a little bit more to throw into the works there of NIP, or at least you would think they would have a few more answers, but they just didn't show that. I feel like individually as well, we didn't see what we expect from Astralis, which is them. You know, there were a couple of rounds on that CT side where they would hit those digs and they'd make those 3-on-3s look close, and then they just fall apart. I feel like, you know, typical Astralis, they can win those rounds a lot more consistently than other teams can. They can get those, if their individuals are showing up, then they can win pretty much any round, and that's not safe to say for many other teams. But with Astralis, it's just so much individual talent, and I don't think Vertigo really showcased that. Yeah, I think, you know, that's something to remember, is like, you know, while that looks great from NIP and they put up that number and things are looking good in terms of how like one-sided that game is, it definitely didn't feel like a 100% Astralis just then in the server. And, you know, I'm not trying to take that away from NIP, but it's like heading into Overpass where maybe they've started to warm up a bit, where maybe these players have kind of gotten into the swing of things, even if they're not necessarily 100%, right? Because, you know, we're not on land, they're not sat opposite one another. Maybe, you know, even if you're at that 80-90% kind of threshold, that could be enough anyway for them to just take it to NIP here in Overpass. Yeah, so you're basically saying that we got 50% of Astralis there in that first map, and now we're looking to see them in at least 100%, which is where we have our eyes tuned into right now. Gentlemen, we'll be right back with you. I'll be right back with you with the second map of this series. We're going to see if NIP can keep this one alive over Astralis. As we look towards Overpass, things are getting a little dicey down here for the ESL Pro League Season 11. Don't you move a muscle. We'll be right back. They see me shining, calling me the goddess, thunder and the lightning. I'm falling, I'm faster, making my way back, I'm close to home.
'cause I've come to claim my throne. Never letting go. These wings carry me. Live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. I'm running through the fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. And I live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah, Messiah. Gonna let it burn. Chasing love in an empty bar. Pour a drink till I make it past. The midnight hour seems to come and go, but I know. Walk on up with a drink in hand, sipping mixes 'cause you can. And all the lights begin to switch off. You're chasing the light, holding on for life. Holding on for life, feeding the high, chasing the night, chasing the night. Hotel rooms and city squares, champagne bottles, drum and snare. The sights and cities seem to fall away when you stay. Locked in love for a night or two, losing sleep just to get off you. Day to day you wanna stay out. You're chasing the light, holding on for life, feeling the high, chasing the light, chasing the night, chasing the night. Chasing
Vâng, xin chào anh em đã quay trở lại với map thi đấu thứ hai của chúng ta, map thi đấu Overpass. Và đây là map pick của bên phía team Astralis. Map thi đấu đầu tiên thì kết quả như ai cũng đã biết rồi. Astralis để thua với một tỷ số 66, số gần như là không tưởng. 16-6, quá khó dành cho Astralis ở trong map thi đấu đó. Và đúng là bên phía của team Nip họ pick map thi đấu đấy là quá chuẩn. Trong map thi đấu thứ hai này thì dự đoán của Long như nào ở map thi đấu này? Em nghĩ khả năng please don't fire me. Em nghĩ khả năng cao là Astralis sẽ có được chiến thắng. Bởi vì theo em để ý thì 3 map gần nhất họ đều đang thua với một tỷ số dưới 16-8. Bởi vì là trận chung kết với cả trận bán kết với cả Navi này, xong rồi có map thi đấu đầu tiên với NIP này. Và bây giờ đây là map pick của họ, map thi đấu Overpass. Họ cần phải thể hiện được bộ mặt tốt hơn. Anh nghĩ sẽ có một tỷ số như là 16-8 hoặc là 16-9 cho Astralis thôi. Bởi vì dù sao map này cũng là một map thi đấu mà bên phía của Astralis họ có những sự phối hợp tốt. Nhưng quan trọng nhất là trong những tình huống combat thì họ có mắc sai lầm hay không thôi. Bởi vì Astralis ở trận đấu trước thì bắn rất lỗi skill rất nhiều, thật sự luôn đấy. Bởi vì nếu mà tactic tốt nhưng mà thua tay nhiều quá thì cũng khá là khó. Overpass là một cái map thiên khá nhiều về teamwork. Bởi vì như chúng ta đã thấy thì ở B thì có B-shot, ở A thì có connector, nhà vệ sinh, A-shot, A-long. Đều là những vị trí mà City hoàn toàn có thể đẩy một cách khá là aggressive ra để chiếm vị trí. Trong cái việc di chuyển đội hình thì Astralis nói gì thì nói, họ vẫn đang gần như vẫn đang là số 1. Vâng, bên phía của Astralis trong cái trận thi đấu này họ cần phải giành chiến thắng, nếu như không thì sẽ để thua 2-0 trắng đánh trước NIP. Không ai muốn 2-0 trắng trong một cái trận thi đấu lúc 4 giờ cả. Và thậm chí đây còn là cái trận thi đấu đáng xem nhất trong cái ngày hôm nay. Và nếu mà 2-0 thì chắc chắn đây không phải là trận thi đấu đáng xem nhất rồi. Vẫn còn 1.200 anh em đang theo dõi. Và nếu như anh em nào mà chưa like hay là chưa subscribe thì hãy bấm like và subscribe ủng hộ cho 500 Rose đang tiến tới chiếc nút vàng. Chúng ta đã đạt được chiếc nút vàng như mong đợi rồi, chỉ còn thiếu chiếc nút vàng nữa mà thôi. Nhưng mà đạt được nút đến 100.000 sub rồi, nhưng mà đến cái ngày mà nút bạc về studio thì chắc là còn lâu lắm. Về rồi mà em. À đâu, đấy là về kênh cũ đúng rồi, kênh 500 Rose PUBG. Nhưng mà ở trên đấy hiện là kênh 500 Rose, còn kênh chính của chúng ta thì đang trở về cũng khá là lâu. Trước hình như là phải mấy tháng. Kênh chính thì chỉ là 500 tháng. Kênh chính thì chỉ là 500 Rose thôi. Và giờ thì quay trở lại với hình ảnh trong map thi đấu thứ hai. Hold on, let us know how you're watching the matchup, and more importantly, show us your sweet setup. Hugo, I want you to walk me right into what is the pistol round. Chúng ta cùng đến với những hình ảnh đầu tiên trong đa đấu pistol của The First Half. Astralis sẽ xuất phát bên phía T-side trước, vì đây là map pick của họ. NIP lên đồ rất đơn giản, chỉ có Twist lên một kit như một smoke, còn phía Astralis chỉ có Clavel cũng như Magus lên bomb mà thôi. Tràn rất nhanh ra khu vực middle, Drake ăn một quả flash và chắc chắn là phải chết rồi. Quả flash rất tốt đến từ Clavel, lợi thế về người từ rất sớm. Bom xe A của bên phía NIP đang hoàn toàn trống trải. Nhưng trong bom side B thì đã có tình huống đẩy ra khu vực B-shot rồi. Bộ đôi Knock cũng như là Lecro lấy được rất nhiều info và sẽ không thể có một đường back về tới Astralis. Họ phải đánh lên khu vực bom side A ngay. Trong bom side A cũng đã lùi về rồi. Và với tình huống đẩy này thì cơ hội dành cho Astralis sẽ không có nhiều nếu như họ fake bom A quay về B. Nhưng tôi nghĩ sẽ làm tình huống tràn thẳng bóng bom A thôi. Smoke che lại khu vực bom dài và vị trí của Twist cũng như là Flopsky sẽ làm gì ở hướng này. Trắng quá rồi, Dupri headshot thành công của Twist. Label hạ gục được Lego và Flopsky ở sau quả smoke này vẫn có cho mình mạng của Flopsky, đó là Divide. Và giờ thì vị trí của Nắp đổi được 1, lượng máu vẫn còn là 70 HP. Kit vẫn còn ở trên khu bom dài, nhưng đó là dấu chấm hết dành cho Nắp. 1-0 như về phía Astralis. Có vẻ như Astralis đang quyết tâm trong cái match thứ hai này. Họ phi cực kỳ là láo vào trong hộp bom xe A. Thấy là phi qua flash trắng cũng phi mà ăn smoke cũng phi. Divide chỉ đẩy qua smoke bắn chết đi được vị trí của Raker. Bây giờ chúng ta đến với round thi đấu mà bên phía NIP họ quyết định Foxbuy. Quyết định Foxbuy ngay là dễ hiểu. Và bây giờ thì các thành viên của bên phía team Astralis họ lên cho mình cái lượng cực kỳ cần thiết. Đã có một bắn yếu màu
Res còn lại 16 HP rồi, nhưng thêm một tình huống chạm ra nữa, phối hợp rất nhịp nhàng tới từ bên phía Archalit. Đây mới là Archalit mà tôi biết này. Và các thành viên của bên phía team NIP họ đang quay ngược trở về Bobsay A. Bobsay B có lẽ sẽ phải bỏ đi sớm mà thôi. Và bây giờ thì khẩu scout vẫn còn đó trên người của Twist nữa. Em cần vào hơn tới từ bên phía Archalit rồi. Mà không biết được cái chữ Dupree ở đây là đúng là phải nằm xuống rồi. Còn đó một người trong khu vực nhà vệ sinh mà thôi. Đó là Lecro. Lecro có mạng level cùng với đó là Plopsky bắt được Dupree. Lợi thế bên người bỗng nhiên là được cân bằng. Archalit họ không thể tiến công lên khu vực Bobsaya được nữa vì đã mất đi hoàn toàn khu vực short rồi. Để còn Zipek giữ lại khu vực connector, hoàn toàn có thể rotate về khu vực Bobsaya B. 3 player của NIP về B luôn sau tình huống bắt người vừa rồi. Và giờ thì Bobsaya lại clear. Nhưng sự lựa chọn của Archalit họ đang hơi lòng hoàng một chút khi quay ngược hẳn về đến T-base nữa cơ. Rất cẩn thận tới từ bên phía Archalit. Nhưng NIP họ lại phải để cho 2 player giữ lại trên vùng bom A. Và trong bom B chỉ còn lại một mình vị trí của Nock. Có vẻ như Archalit sẽ đánh vào B trong tình huống này. Không có ai ở ngoài khu B short cả nên rất thoải mái để chiếm lại map. Nhưng NIP họ sẽ rotate về khu bom side B sớm mà thôi. Bắt đầu tình huống trả bom vào khu bom side, chọn cho mình góc đứng kê điểm. Nhưng sự lựa chọn này liệu có hợp lý đến từ vị trí của Nock hay không khi NIP họ đang dồn 2 player từ khu bom side A về? Có vẻ Archalit không check vào góc này rồi, nhưng rất may là Zipek đã phát hiện ra được vị trí của Nock. Zipek có cho mình một cái double kill. Và đó là round thắng dành cho bên phía của Archalit. Cực kỳ là xuôi trèo mát mái trong cái match thứ hai này. 2-0 dành cho Archalit. Có vẻ như là một tình huống mà chém nhau. Không, run boot để cho các player đằng sau lấy spawn đi trước. Spawn đi trước. Bởi vì vừa nãy anh cũng thấy có một tình huống mất máu, anh tưởng là bị chém. Liệu sao đỏ đang trở lại họ vừa có 2 round thi đấu cực kỳ thuyết phục, và bây giờ sẽ lại NIP họ eco trắng hoàn toàn. Sẽ là 3-0 rất đơn giản dành cho những người Đan Mạch mà thôi. Với tình hình hiện tại thì liệu rằng Archalit họ có thể mang về một chiến thắng nhanh dành cho mình hay không thì chúng ta sẽ cùng chờ đợi. Khi mà Level vừa headshot đi Lecro, map thi đấu này Archalit họ đang quay trở lại đúng với những gì mà chúng ta đang chờ đợi, những tình huống bắn nhau tay to, những tình huống hỗ trợ pop flash nhau, và bom đặt thành công của bom side B rồi. Cái map theo Overpass này là một map rất đáng nhớ đối với Archalit, bởi vì đây là cái map đem về cho họ trước vô địch Face Major 2018 tại London, Anh, khi mà họ đã đánh bại Navi với tỷ số là 2-0. Và giải đấu đó cũng là mở ra một cái thời kỳ mà Archalit nó thống trị hoàn toàn, vô đối y như là cái lúc mà Fnatic giành 2 Major trong vòng 1 năm hồi 2015 vậy. Bây giờ thì sẽ làm thì liên hoan sát thịt ở khu vực Heaven. Bom side B tràn rất nhiều người, Lopsky làm 2. Còn đó là Magix đem về round thắng thứ 3 cho bên phía Archalit. Đơn giản dễ hiểu thì cũng bắt súng thôi. Và bây giờ thì sẽ là một round thi đấu full buy. Setup mấy họp đây? Có vẻ như sẽ chỉ là một họp. Magix Boy sử dụng Kali để có chút kill trong round thi đấu vừa rồi. Đó chính xác hơn đó là Quara kill. Vì phía Archalit họ vẫn để Plopsky đẩy ra làm 2, nhưng mà không vấn đề gì cả, chỉ mất khẩu mắc 10 mà thôi. Giờ sẽ là một round thi đấu mà bên phía NIP có 2 khẩu hộp trên tay của Twist cũng là Nock. Twist bắn Nock không ra, nhưng mà với khẩu hộp thì đó cũng không phải là một vấn đề gì đó quá lớn. Trên tay của Divide cũng có cho mình một cái gậy rồi, và đây là Divide bắn trượt đầu vì chiếc Twist. Rất may là Twist không bay mũ tình huống vừa rồi, khi mà góc đó thì Divide là người nhìn thấy. Twist không hề có giáp, nhưng Nock đang là người có hộp giáp. Setup 2 hộp cho map thì pass này cũng là dễ hiểu. Có một góc kia hộp phải nói là quá đẹp. Nhưng một quả flash ra đây thì tham mình Nock sẽ free fire. Chúng ta xem nào, không bắn rồi, rất bình tĩnh tới từ vị trí của Nock. Và sẽ có quả flash thứ hai, tôi nghĩ là Nock sẽ free fire thôi. Góc kê này, Nock có cái mạng của Magix Boy, đã lừa được đối phương cách rất nhịp nhàng. Và giờ thì Archalit họ mất đi một player. Nhưng bên khu bom side B thì cái vị trí của Nock cũng như là Plopsky đang thủ khá chắc. Dupree vẫn chưa thể vào được. Chúng ta sẽ xem Archalit xử lý như thế nào trong tình huống này. Dupree cần phải di chuyển cẩn thận, vì nếu hớ hênh một chút thôi là sẽ phải nằm xuống dưới tay của Nock. Góc kê đây là cực kỳ trí đến từ Nock. Một khổ ọp kê này sẽ kê được hoàn toàn từ khu vực B short cũng như là B long đẩy vào, rất là khó khăn. Bây giờ Archalit có vẻ như họ đang muốn di chuyển vào khu vực box B. Ở đây thì đang có 3 người rồi. Nock có cho mình một cái double kill rồi. Các thành viên Archalit đang di chuyển không được tốt ở ngoài khu vực B short cũng như là B long. Có vẻ như sẽ tràn vào khu vực B mà thôi, khi mà còn đó là 25 giây.
Thời gian là không nhiều nữa và Achalit họ làm gì? Họ sẽ làm gì trong round thi đấu này? Xếp súng ư? Như vậy thì Achalit sẽ xếp súng và tỷ số là 1-3 dành cho bên phía của NIP. Không có một sự cố gắng nào tới từ Achalit cả. Và họ sẽ thiếu tiền trong round thi đấu tiếp theo. Dịp địch headshot đình chỉ của Legro thành công. Nhưng vào thắng vẫn sẽ dành cho các thành viên của bên phía team NIP. 1-3 rồi. Có một tình huống mà Knock đã có những cái góc kê khá là mạo hiểm vào đây. Chúng ta sẽ thấy là một góc kê rất đẹp khi có thể kê được cả Belong cũng như là từ Belong di chuyển ở B-shot. Nhưng mà nếu ăn một quả flash thì chắc chắn là sẽ chết ngay. Nhưng Achalit họ lại quyết định là không búng bất cứ một quả bom nào cả và để cho nó có những góc bắn là cực kỳ thoải mái. Chúng ta cùng đến với round thi đấu thứ 5, round thi đấu mà cả hai team đều có thể full buy được bình thường. Team nào mà thua thì sẽ ngay lập tức phải hấp short buy cho round thi đấu tiếp theo mà thôi. Đúng là như vậy rồi, khi mà lượng tiền của cả hai team đều không còn nhiều nữa. Tràn được lên middle, di chuyển đến 3 mid để chiếm bom. Và trong connector thì sẽ là cuộc combat diễn ra giữa Level cũng như là Legro. Lộ vị trí của mình ra ở đây, chạy rất nhanh lên khu vực WC. Nhưng Twist có một góc kê họp đẹp, không hề có hướng di chuyển nào đến từ bên phía Achalit vào trong WC cả. Họ đã băng được vào Elong rồi. Thằng mình là tốt tới được Level. Legro là người phải nằm xuống. Bây giờ thì NIP tiếp tục sẽ phải chơi chậm lại. Cả Achalit cũng như vậy nữa. Hỗ trợ nhau để vào khu bò xe. Bò chay quyết định không tốt tới được vị trí của Dupri. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Họ đã có lợi thế rồi mà. Góc đó là một góc mà hở bóng. Tại sao Achalit lại không biết điều này nhỉ? Di chuyển vào chay không có bất cứ một quả flash nào. Đây không phải Achalit mà tôi biết. 4v4. Nhưng NIP họ đang kiểm soát được cái khu vực nhà vệ sinh với một khẩu ọc kê trực diện đến từ Twist. Achalit họ cần phải cẩn thận trong tình huống di chuyển của mình. NIP họ bắn đội hình là 2A 2B. Ông sẽ hợp lý rồi vào đây. Twist đẩy ra có mạng của Divide. Divide kê một góc khá khó, vẩy là không thành công. 3v4 muốn di chuyển xuống khu vực xe B. Ở đây còn vị trí của Knock cũng như là Propsky. Với khẩu off của Knock thì rất khó khăn cho phía Achalit để di chuyển vào. Mà cái ăn một quả nét vào giữa mặt. 3v4 di chuyển vào nhanh lên. Twist nhưng mà Twist bắt được mà Boy. Twist có cho mình cái triple kill. Bây giờ chỉ còn một mình Zipek, chắc chắn là không có cơ hội nào cả. Class Minister 1v4 như này thì cũng là quá khó và thôi. Và đó là mạng dành cho Knock. 2-3 thuộc với các thành viên của bên phía team NIP. Và Achalit yếu tiền trong round thi đấu tiếp theo. Chuyện gì lại xảy ra vậy? Divide flick off chưa? Và khẩu off của Twist đã làm đôi trong một bom sai. NIP họ đang chơi với một phong thái cực kỳ thoải mái, dẫn trước đối phương trong map thi đấu đầu tiên mà lại còn thắng sâu nữa cơ. Với map thi đấu này thì chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem. Chắc chắn sẽ là 3 đều khi vào đây một round thi đấu Achalit họ eco trắng hoàn toàn. Dễ hiểu thôi khi họ đã để thua liên tiếp 2 cái key round rồi. Không có nhiều cơ hội để cho họ. Giờ NIP dù là đối phương eco nhưng vẫn đang bắn rất an toàn khi mà khu vực bóng xe hoàn toàn không đẩy. Chỉ có một mình Legro với một khẩu MP9 đi săn các thành viên Achalit mà thôi. Còn bây giờ thì khẩu Glock đang gây rất nhiều những sự khó chịu. Nhưng sẽ là những huống biếu mạng dễ dàng dành cho đối phương mà thôi. Magix cũng lộ chân của mình ra. Với góc nhảy này thì anh ấy đã lộ vị trí của mình. Nhưng Divide đang bò dần vào khu bóng sai. Đây sẽ là tình huống móc được tới từ cái tay Divide. Chim không? Dao rồi. Chim. Rút dao rồi. Bây giờ thì Divide chết lại cẩn thận. Và Divide có cái mạng của Twist. Nhưng Along vẫn đang có người mà Divide không biết điều này. Divide nhìn thấy được nhưng Rest là người clear Divide thành công. Và tình huống là 2v4. Achalit đang cay lắm rồi. Đây là round tiểu Eco và có cho mình 1.500 tiền thì nó lại là càng hợp lý hơn bao giờ hết. Ông là ngọt ngào mà thôi. Và thiếu sau Divide có thể lên off được thì phải. Bây giờ thì Dupri là chết đi thôi chứ còn gì nữa. Cũng là ấm lòng này cho Achalit khi họ có được một chu dao này cho Divide. Rất đen là Dupri bắn vào đầu của Rex nhưng mà đó là xuyên tường. Rex không chết. Round thắng thứ 3 dành cho bên phía NIP. 3 đều. Divide thậm chí cẩn thận chết lại khu vực long nhưng không thấy ai cả. Rất tiếc là Rex đứng ở một vị trí mà Divide không thấy được. Chứ nếu mà Rex quả này được đứng hớ hênh là chết cả hai là điều chắc chắn. Bây giờ chúng ta đến với round thi đấu thứ 7. Divide quyết định không lên ọp. Ra 5.000 năm thì lên ọp giáp 1 là hơi mạo hiểm một chút. Bây giờ sẽ làm tình huống đẩy ra control khu vực connector cũng là middle đến từ NIP. Mà thi đấu này thì Achalit
Có vẻ như họ vẫn đang giúp cho đối phương có nhiều lợi thế hơn khi một lần nữa Devi lại phải nằm xuống. Ngày hôm nay bị khắc chế rất nhiều. Glaive hết shot thành công vị trí của Rest rồi. Tham minh là cực kỳ chuẩn xác. Và tình huống vẫn đang là 4vs4 ở đây. Không còn lợi thế nào dành cho bên phía NIP nữa cả. Ở khúc bom site B vẫn đang có 2 người. Sự lựa chọn của Archalit sẽ là đi đâu và về đâu. Bây giờ thì NIP họ đã quyết định bách thêm một người về khu vực bom site A về chiều Electro hỗ trợ Twist. Vậy là sẽ là một tình huống chia đội hình ra là 2A cũng như là 2B. Như vậy thì Archalit có vẻ như họ đang muốn đánh vào khu vực bom site B rồi. Ở đây thì có đúng vị trí của Plopsky cũng như là Nok. Plopsky đứng ở đây nếu mà ăn quả flash thì chắc chắn là chết. Một vị trí mà Nok trước đây đứng đã có cho mình một mạng. Liệu Archalit có rút kinh nghiệm bài học của mình hay không? Plopsky đang quay mặt để ném flash rồi. Nhưng đó là Dupri bắn lỗi Plopsky đã quay mặt hoàn toàn nhưng mà Dupri bắn lỗi. Giờ Nok với một khẩu bắn trượt và chắc chắn là phải nằm xuống. 2vs3 ở trong cuộc bom site B. Liệu là bên phía NIP họ có định tách hay không? Electro đẩy ra cực nhanh. Đó là Zipek không thể đặt được quả bom này. Double kill dành cho Electro. Trời ơi, họ Archalit đang bắn cái gì vậy? AK ở với MP9 mà khổ như thế Bây giờ có một mình Glaive tình huống 1vs2 mà thôi. Một quả flash búp ra câu được khá nhiều thời gian. Electro đã kịp sủi về rồi. 15 giây, không còn cơ hội dành cho Glaive đâu. Khi mà tất cả các vị trí đẹp đều đã bị NIP chiếm giữ rồi. Vâng, Glaive fake một nhịp nhưng shot sẽ đẩy vào tình huống này. 5 giây còn lại, thời gian không đủ nữa. Và Glaive, đó là sủi thành công tới từ vị trí của Trace. 4-3 nghiêng về bên phía của NIP. Nhưng mà nhìn xem Glaive cũng chỉ có nó là một máu mà thôi. Electro với mức khẩu MP9 bắn quá kinh ở trong vòng bom CB. Có cho mình 2 mạng, thậm chí là còn bắn đi Glaive trừ 99. Khá là may dành cho bên phía Archalit. Archalit lại để thua trong round thi đấu vừa rồi. Và bây giờ thì lượng tiền của họ chỉ lên được Gali thôi. Glaive yếu tiền nên chắc chắn phải có một round thi đấu bài. Với tình hình hiện giờ tôi đang sợ rằng NIP họ sẽ thắng luôn map thi đấu này. Một chiến thắng 2-0 rồi cho NIP là không tưởng. Đúng là không ai thể nghĩ được về một cái kết cục như vậy cả. Nhưng mà NIP họ đang thắng được 4 round liên tiếp rồi. Khá là khó hiểu trong tình huống di chuyển cho bên phía Archalit khi mà họ liên tục là chạy vào chay. Tình huống vừa rồi Plopsky chủ động quay mặt để né flash nhưng Archalit quyết định là muốn tạo ra một tình huống bất ngờ là không ném quả flash vào cả. Nhưng mà Dupri bắn lỗi, đối phương quay lưng cho bắn rồi nhưng cũng không được, chắc chắn là phải chết thôi. Chúng ta cùng đến với một round thi đấu mà bên phía Archalit họ quyết định half buy. Khi mà Glaive với khẩu AK xếp được thì quyết định là phải mua thêm mà thôi. Vào thi đấu tiếp theo, bên phía của Archalit họ yếu tiền. Cơ hội giành chiến thắng bên phía của NIP đang là rất cao. Và Devi, ngày hôm nay Devi bị hút đạn hơi nhiều nha. Toàn là những tình huống ăn nét sau đó là bị bắn thôi. Kiểu Devi hôm nay là bị khớp ấy. Kiểu làm gì thì cũng bị đen thôi. Glaive tiếp tục ăn một quả nét vào chân. 61 máu. Những tình huống di chuyển ở Vlog. Nhưng mà Glaive bị bắt lại bởi Plopsky. Ủa, flash bụng ra hỗ trợ là quá hiệu quả đến từ Nok. Ở bây giờ thì Archalit tiếp tục yếu tiền. Rơi đi một khẩu AK rồi mà Gix cần phải nhặt lại. Cơ hội là có dành cho Archalit nếu mà họ có thể tận dụng được tốt vào thi đấu này. Nhưng NIP họ đang bắn đến 4 người cũng bóng xe B sẽ là một tình huống là một sai không tưởng đến từ Archalit. Đúng là như vậy, Plopsky ở khu vực Toxic quẩy quá tốt với một cái triple kill. Round thắng thứ 5 đang đến dành cho bên phía của NIP rồi. Plopsky và Red headshot thành công đi vị trí của Devi cũng như là Diệp Địch. 5-3 thuộc về bên phía của NIP. Vâng, Glaive muốn di chuyển chay ở khu vực Belong. Nhưng cái tình huống này đã làm cho Liquid phải khốn khổ ở trong trận thi đấu tứ kết giải thi đấu Star Ladder Berlin Major. Một trận thi đấu mà ở map Overpass này tôi đã thấy Glaive gần như làm bố của Liquid khi mà cứ di chuyển ở khu vực Belong là bắn vào mồm Twist, bắn vào mồm của Elite thì phải. Cứ Liquid cứ ngó là chết thôi, nhưng mà trận thi đấu này thì có vẻ như là Glaive không làm được điều đấy nữa rồi. Bây giờ thì NIP họ thoải mái có cơ hội để dẫn cho mình map thi đấu thứ 2. Đẩy ra Belong láo hơn rồi. Bên phía của team NIP họ đang mặc quáng hơn nhưng mà để cho Nok đẩy ra Belong và chết chay. Nhưng ở khu vực shot thì Plopsky lại sấy chết vị trí của Dupri. Zipnik thì nằm xuống bởi Electro. Ở trong bom side Glaive đổi 1. Thì cũng đang là 3v3. Biết được có người yếu máu. Đó là vị trí của Red. Đẩy ngược đối phương về nhưng Devi làm cái trò gì vậy?
Trời đất ơi, Divide tiếp tục có những pha xử lý khó hiểu. Và đây sẽ là tình huống chặn được vị trí của đối phương quay ngược trở về. Vẫn đang là 2 đấu 2 và sự lựa chọn Archalis sẽ là đi đâu? Divide bắn yếu Rex nhưng đẩy ra cũng là bị bắt ngược lại. Bây giờ Archalis 2vs2 và bom đang để ở khu vực Belong. Ở đây thì có một khẩu ọp của Electro kê trực diện vào. 2 khẩu ọp, mỗi khẩu chấn giữ một khu vực bom sai. Archalis họ sẽ di chuyển như thế nào đây? 2 khẩu ọp nha. 2 ọp đấu với 2 AK. Nhưng những khẩu ọp đang có những góc kê phải nói là cực kỳ chỉ. Archalis còn đó là smoke flash và lửa. Vẫn còn thoải mái cơ hội để di chuyển vào. Nhưng Lecro có một góc kê Belong đang là cực kỳ đẹp. Và sẽ không có flash đâu. Lại bỏ chạy rồi. Lecro headshot thành công đi mà Magic Boy. Và đó là double kill dành cho Lecro. Có bom nhưng không ném ở khoảng thời gian cuối cùng. Thì đây đã là những tình huống di chuyển 2vs2. Archalis đã làm cái gì vậy? Cả hai player còn lại của họ đều có bom cơ mà. Quá khó. Tại sao lại không ném nhở? Flash, đối phương thì có ọp. Mà những quả flash này chắc chắn là buộc Electro phải lùi về, mà chỉ cần đổi một thôi là 1vs1 đặt được bom. Bây giờ thì người còn lại cũng có ọp, retake rất khó. Tôi không hiểu là tại sao Archalis phải di chuyển chay như vậy. Cái tình huống di chuyển mà trước đây gần như là không bao giờ thấy. Họ còn rất nhiều bom cơ mà. Và nếu mà cứ chơi như này thì thua là đúng rồi. Không còn bào chữa gì nữa cả. Tình huống cuối cùng đấy thì thật ra cũng là dễ hiểu cho những pha quắc bò trườn thôi. Nhưng mà dù sao thì Archalis chúng ta cũng đã quá quen thuộc với những tình huống trả bom. Bây giờ thì hơi khó một chút. NIP đang dẫn trước đối phương với 3 round đầu. Lợi thế đang là rất lớn dành cho các thành viên của bên phía team NIP. Còn với Archalis, chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem họ sẽ có một round thi đấu half time. Một round đấu mà họ thắng hay không thì cũng không quan trọng. Bây giờ thì NIP tiếp tục có cho mình 2 khẩu ọp. Bây giờ Magis lên cho mình một khẩu gali để đi pick người. Muốn thắng trong cái round thi đấu này thì Magis cần phải tỏa sáng. Bây giờ thì bên phía qua Archalis họ chỉ có đó là 3 khẩu Deagle, UMP 45 và một khẩu gali thôi. Và setup 2 ọp với NIP thì hiện tại đang là rất hiệu quả. Tôi đang thấy rằng là Archalis họ đang gặp một chút vấn đề về tâm lý rồi. Hai người đang di chuyển ở khu vực long, nhưng đây là một tình huống ép gần. Rex rất tự tin với khẩu M4 trên tay. Đúng là như vậy thôi, khi với cái phong độ trong trận đấu này thì Rex hoàn toàn có lý do để làm như vậy. Nếu mà di chuyển đến khu vực A long với không có quả flash thì chắc chắn phải nằm xuống mà thôi. Một khẩu ọp kê trực diện cũng như là Rex ở gần sẽ là quá nhiều dành cho Archalis để có thể xử lý. Giờ thì sẽ cùng xem có một sự hỗ trợ trong những quả flash đến từ chiều của level hay không. Không có flash trên tay mà chỉ là những quả smoke mà thôi. Set full bài bom xe A tới bên phía của Archalis. Và Magic Boy đi đầu. Bắn là cô tới từ Res. Đi vai đổi 1 nhưng Twist kết thúc đúng gì. Tạm cầu máu là cực kỳ nhiều. Electro có bằng của level rồi. Observer không biết phải bắt kill đi đâu. Khi liên tiếp là Archalis phải nằm xuống. Tỷ số bây giờ sẽ là 7-3 dành cho NIP thôi. Không còn cơ hội nào cho bộ đôi bên phía Archalis cả. Thì Zipek với cũng như là Divide yếu máu lắm rồi. Cuối cùng là Divide với Zipek nằm xuống dưới 2 khẩu ọp của Twist cũng như là Nob. Và thi đấu tiếp theo này sẽ full bài. Quá khó dành cho Archalis ở trong những lượt trận thi đấu gần đây. Nhưng họ thất thế hoàn toàn luôn. Trước Navi thì họ thua Nook này, xong rồi thua Đớt 2 này. Xong bây giờ thì họ thua Vertigo, thua tiếp Overpass. Toàn là những cái map mà gần như Archalis làm chủ trong cái thời gian mà họ ở trên đỉnh cao. Bây giờ thì họ lại đang thất thế hoàn toàn. Có vẻ như một trận thi đấu mà thêm một lần nữa NIP giành chiến thắng nó sẽ là rất bất ngờ. Archalis có lẽ không còn được như trước đây nữa rồi. Lecro lại headshot đến vị trí của Magic Boy. Và ở khu vực short thì hai player của bên phía team Archalis đang bỏ chạy vào. Nhưng Res là người hạ công ty vị trí của Dupree. Lục ngay vị trí của mình ở đây. Quả nét là quá đau. Một level chỉ còn lại một màu. Archalis ơi, giờ thì lợi thế quá lớn thuộc về bên phía của NIP rồi. Divide đổi một mạng. Divide ngày hôm nay không dám bắn ọc nữa cơ. Connector tạm thời thì đã clear. Nhưng trong khu vực bom CA thì NIP họ vẫn đang giữ được đến 2 người.
có vẻ như sẽ có thêm một sự thuyên chuyển công tác nữa xuống khu vực bom side B để ngắm Heaven. Rất tin tưởng vào khổ ọp trên tay của nó để anh solo ở khu vực nhà vệ sinh. Bây giờ stack đến 3 người ở khu vực bom side B, Arcelit di chuyển vào sẽ rất khó khăn. Cái Clavel của nó là một máu, Lepowski còn bắt được Zippacker. Clavel thì lộ vị trí, Divide một mình phải làm hết thì sẽ hơi khó. Một quả flash còn lỗi được Clavel thôi, báo hiệu đây là ra thi đấu mà Arcelit không còn cơ hội nữa rồi. Quá khó. Arcelit họ gặp rất nhiều những khó khăn. Bây giờ quay mặt né flash của Divide vẫn kết thúc Lepowski. Trong vùng bom side thì còn 2 người cơ, nhưng Divide vẫn có thêm một mạng nữa. Và Divide nằm xuống bởi Legro. Không thể đoán ra đối phương ở đó được. Và 8-3 nghiêng với các thành viên của bên phía team NIP. Một trận đấu hơi một chiều. Divide ra thi đấu vừa rồi đã rất cố gắng, có cho mình 3 mạng. Như vậy là không đủ khi tất cả các đồng đội còn lại của anh đều chết chay. Chúng ta cũng xem lại tình huống bắn khá tốt từ Divide. Nếu mà map thi đấu đầu tiên Divide bắn như này thì Arcelit đâu có thua. Nhưng mà rất tiếc đấy là map thi đấu mà Divide quá chốc. Không hề có một round đấu nào sau 3 round thắng đầu tiên cả. Và NIP họ đang bắn rất tốt trong cả map thi đấu trước lẫn City Side map thi đấu này. Bây giờ thì băng qua từ lửa rồi, tràn vào bom luôn. Bên phía của Arcelit họ mất một người. Và trong bom side, Dupri làm đôi với cậu Deagle của mình. Bom side B tạm thời đã clear. Nhưng bây giờ thì NIP họ vẫn sẽ có thể back về được. Cái lượng tiền của NIP mặc dù họ thắng nhiều round đấu, nhưng mà Trish cũng như là Nux là hai player mà giữ được nhiều tiền nhất. Còn lại thì đều là yếu tiền cả. Vâng, bởi vì hai player này bắn off mà rất ít khi chết. Bây giờ sẽ là một tiếng retake dành cho bên phía NIP. Thế là hơi mạo hiểm vì trên tay của họ là 2 khẩu off cơ. Cùng với đó là vị trí của Zippack đang là quá đẹp ở Under Heaven. Nhưng Rex vừa có một mạng của Dupri. Zippack cần phải xử lý tốt trong tình huống này. Zippack có cho mình một mạng trước khi nằm xuống 10 khẩu off của Twist. Chỉ có một mình knock mà thôi. Thế là không có cơ hội đâu, nhưng mà Flick chết ở vị trí của Magix. Còn Divide với cầu CZ, thậm chí là còn có quả Smoker. Gỡ luôn hay không? Gỡ luôn đến từ knock, nhưng Divide đã có mặt rất nhanh và đó ra thằng thứ 4 dành cho bên phía của Arcelit. Có vẻ như đó là quả Smoker. Chúng ta phải cùng chờ xem những thử replay. Và đây pha lao ở khu vực bóng xe B rất nhanh đến từ Dupri. Dupri cùng với khẩu Deagle ở khu vực bóng xe B overpass đang làm cái gì đó nó trở thành huyền thoại rồi, bởi vì anh còn nhớ cái pha Ace Deagle của Dupri không? Cũng trong cái map thi đấu này. Một trong những pha Ace Deagle ấn tượng nhất trong lịch sử. Bây giờ chúng ta cùng đến với round thi đấu thứ 13. Round thi đấu full buy đến từ cả hai team. Divide có cho mình khẩu off, sẽ là một tình huống quad boost ở khu vực T-base để nhìn lên khu vực Heaven cũng như là nhảy check shot. Có vẻ như là biết rồi. Rất kinh nghiệm đến từ vị trí của ai đó ở khu vực Heaven khi đã nhìn thẳng lên khu vực này, không cho Divide có cơ hội pick được người. Đó là Legro. Đối phương vừa bút lên đó, Legro đã spam rồi. Vâng, phán đoán ra đối phương một cách rất dễ dàng. NIP đang bắn không khác gì vua hack vậy. Red đẩy lên và có cho mình đó là double kill. Một trận thi đấu mà bên phía của NIP họ có những khoảng thăm minh là cực kỳ ảo, cực kỳ khó chịu luôn. Divide đổi một mạng của Red rồi, và về tình huống đó chính là 3 vs 4. Có cơ hội nào dành cho các thành viên của bên phía team Arcelit không đây? Rất vất vả và khó khăn. Stack hơi nhà quê đến từ Arcelit. Và ngay lập tức khi phát hiện được là Arcelit dồn 5 người khu vực này thì Drake ngay lập tức đẩy lên. Và đây Twist có thêm một mạng Clavel. 2 vs 4 sẽ là quá khó cho họ trong round thi đấu này. Cảm tưởng như Arcelit đang gặp một vấn đề thực sự rồi. Stack mất 5 người nên chắc chắn là những vị trí khác có thể đẩy lên được. Và bắt được cả cái camping đối phương boost lên thì cũng là rất hay từ NIP. Onside chỉ còn đó là vị trí của Legro và khẩu học của Tristo, nhưng Legro headshot đi Zipnik. Một mình Divide, 1 vs 4. Divide băng qua smoke, 19 giây còn lại. Thời gian là không nhiều nhưng Divide lại bắn trượt Divide và đó là nằm xuống ngay bởi knock. 9-4 cho các thành viên của bên phía team NIP rồi. Không có cơ hội nào dành cho Divide cả. Một map thi đấu quá khó khăn dành cho bên phía Arcelit. Họ liên tục vào bom trong những cái khoảng tham minh cận kề và lần lượt bị các thành viên của bên phía NIP bắn rụng cho bằng hết. Và như vậy thì không có đủ thời gian, kể cả Divide có làm đến mấy trong cái round thứ vừa rồi thì thời gian cũng là không đủ. Khó rồi. Round đầu thứ 14, một round đầu half bài. Cơ hội nào dành cho Arcelit đây? Lại boost thêm một lần nữa, nhưng đây là SG553. Vâng, đó là Legro! Bút 5 với chúng tôi à?
Và giờ thì NIP có lợi thế hơn người. Vâng, cố quá là quá cố ngay nha. Divine ngay lập tức ăn viên M4 vào mồm. Chơi không được thì quyết định là chơi tiếp. Thua kèo này ra 7 kèo khác nhưng vẫn bị đối phương đấm vào mồm thôi. Bây giờ thì với một khẩu ọp nhặt lại thì Magic Boy sẽ làm được cái gì đây? Khi mà có khẩu ọp đến từ Nokke trực diện từ khu vực Heaven ra Belong. Có vẻ như là NIP họ thắng luôn trong map thi đấu này mất. Nhưng Magic vừa headshot đi vị trí của Knock thành công. Trong khu vực bombsite vẫn còn đó là Legro nữa. Đẩy xuống check rồi. Magic đổi thêm một mạng nữa. Magic đang là key player. Nết đang là rất đau. Và trong bom, đặt bom là thành công. Magic Boy nằm xuống về Plovsky. Vẫn chưa thể nhận cho mình khẩu Vector nào cả. Và chỉ còn lại một mình Level. Không có giáp trên người. Và đó là Deagle mà thôi. Hơi khó rồi nha. Level có mạng của Plovsky vẫn chưa thể gỡ được bom tới các thành viên của NIP đâu. Mà có khẩu học kê trực diện của Twist thì đó là không có cơ hội dành cho Level. Magic đã rất cố gắng nhưng như vậy là không đủ. 14 rồi. Cơ hội đang là rất nhiều trong cái lượt first half dành cho NIP. Ra thi đấu cuối thì Athlete họ có thể full buy được bình thường. Chúng ta cùng xem lại những highlight trong ra thi đấu vừa rồi. Legro rất kinh nghiệm. 2 round liền kê trực diện ra khu vực quad boost ở T-base. Không phải, đó là một tình huống mà Legro nhìn thấy Diva nhảy lên trước. Nhìn thấy Diva nhảy lên trước và sau đó là bắn luôn. Đây sẽ là cơ hội dành cho bên phía của NIP một phần nữa với kết quả 11-4. Và sẽ cùng xem nào. Đẩy lên là rất nhanh. Ở trận thi đấu trước anh nhớ không nhớ là 12-3 nhỉ? Trận này có thể là 11-4 luôn cơ. NIP đã bắn rất hay. Vâng, cải thiện như vậy thì đúng là thà không cải thiện còn hơn. Nhưng Rex vừa bắn chết được Dupri. Athlete đang di chuyển với không có bất cứ một quả flash nào cả. Bây giờ thì Twist đang muốn đẩy ra khu vực middle. Tí nữa thì Glaive phải nằm xuống rồi. Nhưng rất may là Zipway có mặt kịp thời. Cân bằng đi lợi thế về người. Hạ 4v4. Đội hình của NIP đang chia ra là 2A, 2B. Cũng sẽ là hợp lý thôi. Nhưng Athlete cần phải cẩn thận cho cái vị trí của Rex này. Đây đang là một vị trí rất là bất ngờ. Chắc chắn là Glaive vừa lộ tiếng rồi. Liệu có phải nằm xuống hay không đây? Khả năng cao sẽ phải chết mà thôi. Nhưng trước đó thì Legro, đúng là Legro bắn chết được Glaive 3v4 và thậm chí Rex đang có một góc đẩy gọi là cực đẹp luôn. Với góc đẩy này thì các thành viên của bên phía team Archalis chúng ta sẽ cùng xem họ có thể về được vòng side B và đánh thẳng vào luôn hay không đây. NIP mà thắng 2-0 thì tối nay chắc họ phải ăn mừng mất. Vâng, hãy nhìn kìa, NIP họ đang bỏ hoàn toàn khu vực bom xe rồi. Và với việc đẩy thêm vị trí của Legro xuống khu vực Heaven thì như vậy là khác gì là bắn 4B đâu, khi mà Rex có thể back up về bất cứ lúc nào ở khu vực connector. Bây giờ sẽ là bỏ chay lên khu vực. Không bỏ chay, có bom nhưng mà Zipway còn vào sớm quá. Nằm xuống bởi khẩu học của Nock rồi. Bây giờ thì di chuyển đến 2 người ở khu vực Belong. Xử lý như thế nào đây? Legro bắt được Magic có một mình với sự Divine mà thôi. Và như vậy là không đủ rồi. 11-4 dành cho bên phía của NIP trong cái lượt first half. 11-4 rồi và chúng ta sẽ cùng chờ đợi trong ít phút để đến với lượt thi đấu second half.
it takes to fight back. Don't stop until you black out, out, out. Stand up, go what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Keep holding on, show him how to make a miracle. Stand up, go what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Keep holding on, show him how to make a miracle. On this day, I take my place. Và chúng ta đến với round thi đấu Piston của lượt second half. NIP họ đang có cho mình một lợi thế rất lớn. Liệu họ có tận dụng để kết thúc sớm đi cái match thứ hai này hay không? Twist với Legro mỗi người có cho mình một bộ bom. Glavel với Zipek cũng như vậy, không có người lên kit. Đây sẽ là một round đấu mà Charlie họ cần phải thắng. Hoặc nếu không thì họ sẽ chấp nhận thua luôn. Với một tỷ số quá dễ dàng thì đây là Peter. Và là tiếp tục được ném vào rồi nhưng mà cái Xboy với headshot thành công điều trị của Knock. Rất nhiều tình huống trả ngược bom ra ở đây và có đến 4 người của bom xoáy B cơ nhưng đang mất đi 2 người rồi. Và trong bom B vẫn đang có người. Legro nhiều máu, Legro phải nằm xuống bởi Glavel. Và giờ thì đó là mạng dành cho Glavel. Triple kill ở đây và 5-11 dành cho các thành viên của bên phía team Astralis. Một tình huống phi vào B rất nhanh với NIP mà gây tay quá to có cho mình ngay 2 cái mạng từ lúc đầu. Như vậy sẽ là dễ thở hơn cho bên phía Astralis để có thể thủ được cái đợt tấn công bên phía NIP. Và như vậy là 5-11, một chút hy vọng comeback được nhen nhóm. Liệu họ có tận dụng được hay không khi mà trong cái lượt first half nhá, họ thắng được round Piston, họ tận dụng tốt round thi đấu mà đối phương force buy để dẫn trước 3-0, nhưng mà sau đó họ thua liền một mạch 8-9 round. Và bây giờ thì liệu họ còn đi vào cái vết xe đổ của chính mình hay không? Ninja in Pyjama họ quyết định có một quyết định an toàn hơn rất nhiều, đó là full eco để round thi đấu sau có thể full buy được bình thường. Đây sẽ là round đấu mà các thành viên của bên phía team NIP họ chỉ eco thôi. Round tăng thứ 6 đang đến gần rồi. Và chúng ta đã có những khẩu MP9. Cùng với đó được level sau khi có triple kill trong round thi đấu vừa rồi thì lên cho mình một khẩu M4 luôn. Zipek lên một khẩu rớt để làm gì thế kia? Bắn ở B-long mà cầm rớt thôi, có vẻ không hợp lý lắm đâu. Và sẽ chả có vẻ như chả rớt được ai cả khi mà NIP họ đang muốn di chuyển đến khu vực bóng xe A. Cả 5 người luôn. Ở khu vực A-shot thì có vị trí của Dupi kê lại một khẩu MP9. Và nếu mà NIP quyết định di chuyển tập thể thì sẽ là một kiểu hốt eco đơn giản để cho Dupi mà thôi. Giờ thì đội hình của bên phía team NIP đang chuyển bom này nhưng đang là clear rất nhiều người rồi. Glavel có mạng của Knock và chỉ có lại một mình chút thôi. Đó là double kill dành cho Glavel cũng như là Dupri. 6-11 thuộc với các thành viên của bên phía team Astralis. 6-11, nhưng mà bây giờ thì với lượng tiền này thì NIP họ đang lên cho mình được rất nhiều những khẩu SG. 4 khẩu SG rồi. Cũng nhiên là lợi thế về súng ống đang thuộc hoàn toàn về bên phía NIP. Mà Astralis họ đang có đến 2 khẩu MP9 cũng như là một khẩu Scout.
kiểu 2 súng to trên người của Drupi và Magus mà thôi. Họ cần phải tận dụng được ra thi đấu này vì nếu thua họ sẽ yếu tiền và phải force buy. Bây giờ thì Achalis nó đang có cơ hội để có thể ép đối phương vào điểm vào rồi. Magus chủ động spam rất nhiều ở đây, nhưng những viên đạn là không hề chính xác. Còn với NIP nó lên cho mình những khẩu SG-53 là cực kỳ nguy hiểm rồi. 5 khẩu SG. Điều này có thể chứng tỏ được là SG đang mạnh như thế nào trong cái meta hiện tại, khi mà AK đang có vẻ như là sức mạnh thua thiệt hoàn toàn so với khẩu SG. Giờ thì Rex di chuyển độc lập ở khu vực long. Achalis vẫn đang giữ lại khá tốt dù trên tay của họ chỉ là những khẩu MP9 thôi. Bây giờ thì bên phía của Achalis có thể chống chọi được với các thành viên của NIP trong round tiền này hay không. Trong WC thì cũng đang có người, đó là sự hiện của Dupri. Và sự lựa chọn của bên phía NIP thì họ vẫn chưa dám đánh vào cột bóng xanh B. Vẫn đang là những tình huống kiểm soát map tỷ đấu này. 45 giây còn lại, sự lựa chọn của NIP có thể sẽ làm vào ngay khu bom xanh B rồi. Fake smoke ở khu bom xanh A, và trong bom A đang có đến 3 người thì cần phải đẩy vào B nhanh hơn. Trong bom B thì cũng có đủ bom để có thể trả ngược ra, nhưng bên phía NIP họ vẫn đang chơi rất chậm. Vâng, Playvo đang có vẻ như muốn bách lên khu bom xe A chỉ để lại một mình Magus ở khu bom xe B, liệu có là quá mạo hiểm hay không? Rất may là vẫn còn một quả smoke đến từ Magus Boy, nhưng mà anh cần thêm sự hỗ trợ đến từ những người đồng đội của mình. Sẽ đã full bài khu bom xe B rồi, liệu NIP có chạy qua smoke hay không? Chạy qua smoke thì là tự sát nha. Nhưng mà rất may Magus chỉ có được một mạng, knock với Plopsky, mỗi người chia cho mình một mạng của Glavel cũng như là Magus Boy. 3vs3 trong khu bom xe B sẽ rất khó khăn để retake, nhưng Dupi bắt được knock ở khu vực B-shot. Cơ hội là có cho bên phía của Achalis. Twist với Plopsky đều hết bom, nhưng mà vị trí cũng đang là khá đẹp. Tầm này chỉ có phi ra bắn nhau thôi, còn quả flash duy nhất trên người của Zipnik để có thể trả ra giúp cho đội của bên phía team NIP. Chính xác hơn là trả ra để cho giúp Achalis cứu được quả bom này, nhưng Plopsky với headshot thành công đi vị trí của Divide rồi. Bây giờ thì bắn lôi skill tới được Dupri, chỉ còn lại một mình Zipnik thôi, và 12-6 dành cho NIP. 4 round thì đầu nữa mà thôi. Bây giờ thì Achalis yếu tiền. Và đây lại là cơ hội để cho NIP họ lên với round thắng thứ 13. Quá bất ngờ. Vâng, NIP họ đã đặt được một chân vào chiến thắng trong cái trận thi đấu này rồi. Một kèo thi đấu bo 3, nhưng mà NIP đang thiệt một bộ mặt gọi là hoàn toàn lấn lướt so với phía Achalis. Với 5 khẩu SG thì họ đã đục thành công một khẩu bom CB khi mà Magus Boy chỉ một khẩu MP9, và như vậy là không đủ. Sẽ mà là một round thi đấu mà Achalis họ half buy để round thi đấu sau có thể full buy được bình thường. Bởi vì Achalis họ phải có round của Eco. Đó cũng là điều dễ hiểu thôi, nhưng Zipnik headshot được knock trước khi phải nằm xuống về rest. 4vs4, Magus Boy vẫn đang di chuyển rất thoải mái ở khu vực mid. Đài phun nước vẫn đang chiếm được, nhưng NIP thì họ vẫn chưa có một đường đánh nào sáng tỏ ở khu vực bom xay nào cả. Bởi vì họ chưa chiếm được mid, Magus đang giữ lại khá tốt ở cái chỗ đài phun nước này. Twist không phát hiện ra được vị trí của Magus Boy, và Magus đẩy lên thăm minh rất chuẩn. Và bây giờ thì Achalis biết là đối phương đánh B rồi, sẽ xử lý như nào đây? Trong bom xe B đang là 3 người, Magus cũng đang back về rất nhanh. Đánh lô đến từ Achalis đó, đến từ NIP. Họ đang di chuyển đến 3 người ở khu vực B-long, tràn thẳng vào. Dupi nằm xuống rồi. Rex tăng vào khu bom xe B, có cho mình một cái double kill. Glavel ở trong khu bom xe B đang là quá lạc lõng. Magus móc chỉ được một mạng, và như vậy là không đủ cho bên phía của Achalis để có một cái round thi đấu chiến thắng. Rất khó dành cho bên phía của Achalis, và tỷ số sẽ là 3-6 thuộc về bên phía của NIP thôi. Round sau là key round. Thua round sau thì mọi thứ là chấm dứt dành cho các thành viên của bên phía team NIP. Với một cái match point thêm một lần nữa, và lại là tỷ số 16-6 ư. Chúng ta sẽ cùng xem nào. Giờ chúng ta chứng kiến những tình huống tăng và sai rất tốt đến từ Rex, có cho mình một cái triple kill. Bây giờ sẽ là một key round dành cho Achalis. Nếu mà họ thua, coi như là trận đấu này sẽ thuộc về NIP mà thôi. Never just Achalis anymore. Đúng là không thể tin là Achalis được rồi. Chính xác là như vậy. Ép ra mà Gixboy headshot thì vị trí của Nắc rồi. Plopsky trong connector thì cần phải đổi mạng, nhưng tham minh đang là chuẩn hơn. Và sẽ có uống chặn đầu.
Bây giờ thì Archelit họ đang vào quả lửa này. Quả lửa và Dupri vẫn phải ăn một chút máu, còn lại 66 HP. Bây giờ thì Divide nhìn thấy đối phương kia. Vâng, rất may dành cho Necro là Divide không biết. Và bây giờ thì Divide lộ người của mình ra chưa? Có lộ chân của mình ra không? Nhưng móc ra đằng sau lưng rồi. Bây giờ Divide headshot Necro, không có mạng tiếp theo và tình huống là 3 vs 4. Archelit vẫn đang giữ 2A và 2B. Có khá nhiều info dành cho họ khi biết là NLP đang di chuyển ở khu vực A-short. Dupri đang có một vị trí khá chí mạng ở trong khu vực nhà vệ sinh. Cần phải đổi ít nhất là một mạng đến từ Dupri. Quả bom đã rơi. Lopski đang bị đốt rất đau khu vực short và chắc chắn là lộ vị trí rồi. Twist nằm xuống, đó là double kill dành cho vị trí của Zipek. 7-13. Archelit họ đang muốn kéo trận thi đấu này về những round thi đấu sâu hơn để có thể comeback được. Sẽ cùng xem lại cuộc đấu phản xạ vừa rồi của Zip. Rất nhanh với double kill. Bây giờ thì NIP với cái lượng tiền này thì Drake đơn thương độc mã lên cho mình một khẩu SG giáp 2 còn lại đồng đội thì chỉ có những khẩu lục không giáp mà thôi. Toàn là những khẩu Glock và ý đồ lên đồ này thì liệu Drake có tỏa sáng được hay không? Key player cũng là star player trong round thi đấu này. Khẩu SG553 này thì cần phải đạt phát huy tác dụng. Divide biết rằng đối phương yếu tiền nên đang có những cái tình huống ép lên khu vực này. Đục là tốt tới thì nắc rồi. Và đó là tình huống mất tập trung. Nhưng có lẽ sẽ không biết rằng là con Dupri ở đây đâu. Vẫn rất bình tĩnh tới được bộ đôi của bên team NIP, đẩy ngược ra. Necro đã bị headshot bởi Dupri rồi và tình huống vẫn đang là 4-4. Nhưng mà ở đây thì Twist móc chết là Dupri. Bộ đôi ở middle của bên phía Archelit đã nằm xuống hoàn toàn rồi, chỉ còn một mình vị trí của Zipek ở khu vực B-long, A-long thì đúng hơn. Đừng bảo với tôi là Archelit có thể thua được một round thi đấu mà đối phương gần như là eco trắng hoàn toàn nha. Bây giờ thì Zipek một góc kê quá đẹp, headshot đi được knock, nhưng trong Posea có người kìa. Zipek biết rồi, bây giờ Glaivo cần phải hỗ trợ cho người đồng đội của mình. Glaivo nằm xuống bởi Rex rồi. Zipek đổi bạn là nhanh nhưng sau lưng anh còn vị trí của Twist. Twist nhanh hơn thì Zipek sẽ chết mà thôi. Nhưng Zipek quay lại bắn rất nhanh. Blowski có được một mạng. Liệu có clutch được hay không? Trên tay anh có một khẩu SG. Yếu máu tới từ Blowski và thậm chí còn không có giáp nữa. Magix Boy còn nét, nhưng Magix không ném nét và ra bắn nhau luôn. Một quyết định rất táo bạo và tỷ số sẽ là 8-13 dành ở bên phía của Archelit. Một round thi đấu anti-eco quá đau tim đến từ Archelit. Vâng, Divide ra thấy rồi đấy, có một khẩu SG. Một khẩu SG luôn nhá. Đẩy lên khẩu mid, chết chay bởi Glock. Không thể tin nổi. Đây chúng ta cùng xem lại. Chết chay này bởi vì là có một tình huống đục sẵn trước đó bằng SG553 rồi nên là yếu máu. Rất nhiều Glock gây đam và có mạng trong round thi đấu này. Một round thi đấu eco nhưng hốt được 4 khẩu súng và ép đối phương vào thế yếu tiền. Đó là thành công với các thành viên của bên phía team NIP. Phong cách thì vẫn đang là 5 round đầu. Chúng ta sẽ xem là sự lựa chọn của bên phía team NIP để đi tiếp trong round thi đấu tiếp theo này là như nào. Tướng đẩy ra đến từ Dupri nhưng không nhìn thấy cái chiêu Twist. Vẻ như là không nhìn thấy rồi. Twist đang đứng ở một góc cũng khá là khó để đoán. Giờ thì Archelit mất đi một người từ rất sớm. Và như vậy buộc vị trí của Divide phải solo ở khu Osea với một khẩu ọp. Góc kê cũng là khá đẹp mà thôi. Với góc kê này thì NIP họ có thể mang về thêm một mạng sống nữa của Archelit hay không? Có vẻ như Archelit họ sẽ để thua trận thi đấu này dần. Headshot ngay tới từ vị trí của Magix Boy đưa về lợi thế cân bằng dành cho Archelit. Bắn quá luôn rồi. Red headshot thành công từ Magix trong bonsai chỉ có UMP 45 thôi. Zip kết thúc Blowski, yếu máu tới từ bộ đôi của bên phía NIP rồi. Và bây giờ thì Glaivo vẫn chưa phải nằm xuống. Xây là tốt tới từ của Zip. Thăm mình là sai. Và Glaivo đã bị gục rồi và chỉ còn lại một mình khẩu học của Divide thôi. 14-8 hay là Divide sẽ clutch được 1 vs 2 đây. Và giờ thì Divide lộ vị trí của mình ra, kết thúc được vị trí của Twist rồi. Red còn đó là 38 máu. Nhưng Red ngày hôm nay đang bắn rất hay nha. Và bây giờ thì quyết định của Red sẽ là làm gì? Archelit, Divide, kẻ sau smoke. Và bây giờ thì đó là mạng dành cho Red. 14-8 thuộc với bên phía của NIP. Vẫn thua và yếu tiền. Bây giờ thì match point sẽ đến và Archelit họ sẽ bắn để cứu overtime. Vâng, vẫn thua được ra thì đấu này thì tôi cũng đến chịu các mấy ông Archelit rồi. Zipek đã làm tất cả nhưng như vậy là không đủ.
khi mà Clavo có một tình huống rút bom này gọi hơi sai timing một chút. Rick cũng đã có cho mình một cái triple kill đem lại round thắng thứ 14 cho bên phía NIP. 14-8 khoảng cách đang là rất xa. Chưa kể round thi đấu này ACL họ lại còn đang yếu tiền nữa. Liệu đây có phải một dấu chấm hết cho những người Đan Mạch hay không? Quá khó khăn dành cho Archalit trong trận thi đấu này. Một lượt trận thi đấu mà cực kỳ khó đoán. Và đúng là kết quả này sẽ không ai tin được cả. Kết quả mà Archalit họ dẫn quá sâu trong cả 2 map thi đấu liền cơ, chứ không phải là một nữa. 2020 đây là một năm đáng buồn cho toàn thế giới cũng như là cho Archalit. Họ đang để thất thế hoàn toàn trước tất cả những đối thủ luôn. Navi giờ là NIP. Trên người của Archalit chỉ là những khẩu lục, Scout như là UMP. Đối đầu làm sao với những khẩu SG cực kỳ mạnh mẽ của bên phía NIP đây. Thảo bóng CA chỉ có đúng vị trí của Dupi đang solo mà thôi. Nếu như thua round này thì Archalit round sau vẫn sẽ có thể bay lên được. Nhưng cơ hội là hơi hiếm hoi để có thể giành chiến thắng. Vị trí của mình ra ở đây. Họ bắn cả vào đầu nhau nữa cơ. Necro bị đồng đội của mình bắn vào đầu. Nhưng lại thấy hơn người vẫn đang dành cho các thành viên của bên phía team NIP. Divide back về với khẩu Scout bắn trượt rồi. Không có cơ hội nào dành cho Divide cả. Rick có mặt rất nhanh. Và bây giờ thì 3 vết 4 súng ống là thua thiệt hoàn toàn. Cùng nữa là không có kit cơ. Các thành viên về phía Archalit chắc chắn là họ sẽ không có cơ hội nào trong round thi đấu này cả. Nên đi xếp súng thì hơn vì round thi đấu sau là round thi đấu cuối cùng rồi. Đúng là như vậy, Archalit đang phải dùng dần lên mây kéo nhau đi xếp súng mà thôi. Tỷ số bây giờ là 15-8 rồi. Match point và một chiến thắng 2-0 đang là có trên các thành viên của bên phía team NIP. Với chiến thắng này thì sẽ có rất nhiều những bạn fan hâm mộ chuyển từ Archalit sang hâm mộ NIP. Một chiến thắng phải nói là cực kỳ thuyết phục. Archalit họ đang để thua 4 map liên tiếp với một cái tỷ số dưới 16-10. Vâng, 4 map liên tiếp họ không lên được 2 con số rồi. Đấy, con số đã nói lên tất cả về cái phong độ tệ hại. Có vẻ như là khả năng cao là GG sớm mà thôi khi lượng tiền của Archalit gần như là không còn. Với lượng tiền này thì cũng chỉ lên được cho mình những khẩu SMG thôi, hoặc Famas. Fact về Plopsky. Chưa bao giờ Plopsky lên được quá 22 mạng khi đối đầu với Archalit cả. Trận đấu này thì Plopsky đang lần đầu tiên lên được 22 frag rồi, đang gồng gánh những người đồng đội của mình. Cùng với đó là Rex về Plopsky. Cả hai map đều bay, đều gánh người đồng đội của mình. Round thi đấu gần như là cuối cùng của Archalit. Thua round này thì trận đấu của chúng ta kết thúc với tỷ số 2-0 trắng dành cho NIP luôn. Bắt đầu là những tình huống di chuyển lên mid rồi. Stack đến 4 người, chính xác hơn là stack 3 người không bao xa và 2 người ở dưới B. Sự lựa chọn của bên phía team Archalit sẽ là như thế nào đây? Dupree sủi là nhanh sau khi bị lộ vị trí. Bây giờ chúng ta cần số 3 HLTV lên tiếng. Divide với một khẩu Scout đang bị đuổi rất nhiều đến từ bên phía NIP. Necro sấy chết được Divide. Ở đây thì Plopsky đẩy vào có cho mình cái double kill. Đúng là như vậy rồi. Và đó là gần như là GG well play cho bên phía NIP. Cơ hội nào dành cho Archalit khi Zipek với Magix trên tay chỉ là những khẩu lục. Thậm chí còn 2 quả smoke nhồi vào khu vực banh, khu vực thùng rác. Chỉ có một mình Zipek thì tốt nhất là nên disconnect. Rồi xong rồi. 1v5 và dấu chấm hết dành cho các thành viên của Archalit. Thắng 2-0 tới từ NIP. Một kết quả thêm một lần nữa khẳng định rằng Archalit không còn như ngày xưa nữa rồi. Đừng tìm Divide nữa. Archalit ngày xưa chết rồi. Chết rồi. Buồn. Chết rồi. Thật sự buồn. 16-8, 2 map thi đấu đều kết quả là quá dễ dàng dành cho các thành viên của bên phía team NIP. Thật sự thì Long đánh giá như thế nào về trận thi đấu này? Đánh giá gì? Chúng ta vừa nhìn trên cái bảng là Archalit thậm chí còn tụt xuống vị trí thứ 3 rồi hay sao ấy. Tụt luôn xuống vị trí thứ 3 rồi. Live ranking luôn. Nhưng mà dù sao thì cũng là một trận đấu mà đáng nhớ đối với Long cũng như là đối với Archalit nhỉ? Rồi quen rồi. Em chỉ sốc khi mà Archalit thua Navi thôi, bây giờ thì
cảm thấy thua cả nít nữa. Thua nít thì cũng thấy bình thường rồi. Hơi Bắt đầu phải quen rồi. Vâng. Như vậy thì chúng ta đã kết thúc 2 map thi đấu rất nhanh chóng. 6 giờ sáng, vẫn còn hơn 1.000 anh em đang theo dõi trên kênh livestream đang trong Rose. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Tối ngày hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với lượt trận thi đấu tiếp theo, và các bạn hãy nhớ rằng là 12 giờ đêm sẽ là trận thi đấu diễn ra giữa Na'Vi cùng với đó là North, và sẽ truyền hình trực tiếp trên kênh của Đang trong Rose. Trận thi đấu lúc 8 giờ thì sẽ là Complexity và Team Force. Hình như là 4 giờ sẽ là trận thi đấu giữa Na'Vi bắn 12 giờ. Na'Vi bắn 12 giờ, đúng rồi. Còn trận 4 giờ thì như thế nào thì chúng ta cũng phải nghỉ ngơi đã, tính sau. Và đó là một chút cập nhật dành cho anh em. Ngay bây giờ thì mình cũng như là Long xin phép anh em là chúng ta sẽ nghỉ tại đây. Hẹn gặp lại anh em vào buổi tối ngày hôm nay nhá.